Chương 801. Tộc giao nhân chúng ta cũng liều mạng với ma tộc. Ngao Thân cùng các trưởng lão tộc giao nhân thánh nhân đồng loạt đứng dậy. Ngao Thân đập mạnh tay xuống bàn, giọng nói nghiêm khắc. Ma tộc giết hại tộc giao nhân ta hàng chục triệu, thậm chí còn công kích mạnh mẽ Hải Vọng Giác. Nếu không có Trần Minh Chủ kịp thời ra tay giúp đỡ, tộc giao nhân ta đã diệt vong rồi. Chúng ta tộc giao nhân coi như là nhặt được mạng này, cầm lấy để quyết chiến sống mái với ma tộc. Chim tàn tổ, trứng nào còn lành. Yêu Hoàng đáp lệnh, cũng nắm tay Yêu Hậu Mị Nương chậm rãi đứng lên, khí tức thiên nhân chậm rãi lan tỏa, ngữ khí tuy bình thản nhưng ẩn chứa chiến ý ngút trời. Dù yêu tộc và nhân tộc nhiều lần mâu thuẫn, nhưng huynh đệ trong nhà có bất hòa thì vẫn cùng trống giặc ngoài. Chuyện của nhân tộc và yêu tộc là chuyện nội bộ của giới tu hành chúng ta. Ma tộc một kẻ ngoài cuộc cũng đến chen chân náo nhiệt, vậy thì đánh. Thấy Nam Cảnh, Đông Hải, Bắc Quốc đồng loạt biểu thái, Tây Thiên liên minh cũng không cam lòng yếu thế. Lâm Hóa Đằng và lão tổ Lâm gia, Lâm Kinh Trì đứng lên. Lâm Hóa Đằng khóe môi hơi vểnh lên, mở lời đùa cợt. Ta Lâm gia làm buôn bán, xưa nay không hiểu gì đến đại nghĩa dân tộc, tình cảm gia quốc, nhưng làm buôn bán, ít nhất cũng phải có khách hàng chứ. Nếu giới tu hành diệt vong, Thiên Địa Thương Hội không còn khách hàng, thì còn làm ăn kiểu gì? Châm ngôn của Thiên Địa Thương Hội là khách hàng là thượng đế, khách hàng là cha mẹ nuôi, khách hàng gặp khó khăn, Thương Hội nên đưa tay giúp đỡ, vừa bảo vệ mạng cho khách hàng, vừa bảo vệ túi tiền cho khách hàng. Lời nói vừa dứt, mọi người trong liên minh Tây Thiên đồng loạt phá lên cười. Các chủ nhân của các thế lực đỉnh cao Tây vực đồng loạt lên tiếng. Chúng ta Dược Vương Cốc có thể cung cấp lượng lớn đan dược. Tây vực xưa nay là nơi các phái tranh hùng, ai cũng không phục ai. Các ngươi dám đánh với ma tộc, nếu chúng ta không dám, thì thật là mất mặt. Đúng vậy, đánh thì cứ đánh cho sướng. Cuối cùng, các cường giả của Trung Thiên Minh, thế lực mạnh nhất tu hành giới, cũng đứng lên. Phương Thiên Hành khẽ ngẩng đầu nói, bộ lạc Thiên Mão giết hại hơn vạn tử đệ của Phương gia, thù này không thể không báo. Ông lão ăn mày bưng quả hồ lô rượu, nhếch miệng cười nói, ta vốn tính tình thích vui đùa, chiến đấu với ma tộc, chắc chắn là vui không tả nổi. Hơn nữa, ta thấy Trần Thiên Kiệt tên tiểu gia hỏa này rất thú vị, ta ngược lại rất mong chờ được cùng hắn sánh vai chiến đấu. Khi mọi người nhao bày tỏ, tràn đầy khí thế, u ám và sầu muộn trong đại sảnh lập tức tan biến. Mọi người nhìn nhau, thậm chí còn phá lên cười. Trần Thường Tinh nhìn Trần Thiên Kiệt, trong mắt đầy vẻ hài lòng. Nếu mọi người đều muốn đánh, ta cũng không giấu giếm nữa. Lúc này, Trần Thiên Kiệt lại nói, ta có một kế, có thể tăng cường thực lực của Liên minh Tỉnh Ma. Lời này vừa nói ra, trong nháy mắt, ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn về phía Trần Thiên Kiệt. Mọi người tuy tràn đầy khí thế, chiến ý ngút trời, nhưng nhiệt huyết dù sao cũng chỉ là nhiệt huyết. Cuối cùng không ai hy vọng tu hành giới thật sự diệt vong. Họ đương nhiên hy vọng Liên minh Tỉnh Ma có thể chiến thắng đại quân ma tộc. Vì vậy, lời nói của Trần Thiên Kiệt giống như người chết đuối vớ được cọng rơm cho những cường giả trong hội trường. Trần Minh Chủ, ngươi có biện pháp gì để tăng cường thực lực của Liên minh Tỉnh Ma? Nếu có thể tăng cường, đại khái có thể tăng cường đến mức nào? Có thể giúp chúng ta có thêm vài người nhập vi thánh nhân không? Dù quân đội ma tộc có hơn 2.000 người nhập vi thánh nhân, việc chúng ta có thêm vài người cũng không đáng kể. Nhưng dù sao thì mũi nhỏ cũng là thịt, không thể tăng thêm chiến lực nhập vi, thì tăng thêm vài người bán thánh đỉnh phong cũng được thôi. Có những người đứng đầu liên minh, giọng nói tràn đầy hy vọng, đã trở nên có phần thấp thỏm. Dù Trần Thiên Kiệt mang về cho liên minh 1.000 chiến lực bán thánh đỉnh phong, thì có thể làm gì? Nhưng đối với những người đã tuyệt vọng trong lòng, dù có thêm một chút sức mạnh, họ cũng có thêm một chút hy vọng, một chút cơ hội sống sót. 5 cường giả thiên nhân có địa vị cao nhất cũng có chút tò mò, Trần Thiên Kiệt sẽ tăng cường thực lực của Liên minh Tỉnh Ma như thế nào? Chương 802. Trần Thiên Kiệt nhìn xung quanh, chậm rãi nói, mọi người cũng biết, ta mấy ngày trước rơi vào trạng thái hôn mê, nên không hiểu rõ binh lực hiện tại của Liên minh Tỉnh Ma. Ta muốn hỏi trước các vị tiền bối, binh lực của tu hành giới, chúng ta như thế nào? Trần Thường Tinh nhướng mày, đáp lời, nếu trong đại quân ma tộc không có hắc ma, vậy trận chiến này, tu hành giới chúng ta cũng chỉ có thể phái thần hoàng trở lên tham chiến. Ước tính sơ bộ, Liên minh Tỉnh Ma có khoảng 40 vạn tu sĩ thần hoàng cảnh, bán thánh khoảng 8 vạn người. Trần Thiên Kiệt nghe vậy, có chút cảm khái, hồng ma thần hoàng cảnh của ma tộc có đến 1 triệu đại quân, số lượng gấp 2 đến 3 lần tu hành giới. Tử ma bán thánh của ma tộc có tới 30 vạn người, số lượng lại gấp 3 đến 4 lần tu hành giới, cũng khó trách các cường giả tu hành giới sinh ra tuyệt vọng. Trần Thiên Kiệt tiếp tục hỏi, vậy số lượng nhập vi thánh nhân thì sao? Trần Thường Tinh lắc đầu nói, chưa thống kê, nhưng có thể tiến hành tính toán tại chỗ. Nói xong, Trần Thường Tinh nhìn về phía mọi người xung quanh, nói, Yêu Hoàng huynh, Phương tiền bối, Lâm gia chủ,
Ngạo tộc trưởng, chúng ta trước tiên thống kê số lượng thánh nhân dưới trướng mỗi bên, sau đó tiến hành tổng hợp, được chứ? Mấy người đồng loạt gật đầu. Trần Thường Tinh chủ động đưa ra số liệu, Nam Cảnh cộng với Tu La Điện, vốn có 10 vị thánh nhân, nhưng khi ma tộc xâm nhập tu hành giới, không ít tu sĩ thánh nhân tán tu tái xuất giang hồ và gia nhập Nam Thiên Minh. Hiện tại Nam Cảnh có nhập vi thánh nhân 24 người, hóa cảnh tri thánh 5 người, thánh thiên nhân 1 người. Tộc trưởng tộc giao nhân Ngao Thân thở dài, tộc giao nhân Đông Hải có 1 vị hóa cảnh tri thánh, 12 vị nhập vi thánh nhân. Lâm Hóa Đằng thay mặt Liên minh Tây Thiên nói, Tây vực tổng cộng có nhập vi thánh nhân 78 vị, hóa cảnh chi thánh 10 vị, thánh thiên nhân 1 vị. Đáp lệnh yêu hoàng nói, Bắc quốc yêu tộc có nhập vi đại yêu 103 vị, hóa cảnh đại yêu 17 vị, thánh thiên nhân 1 vị. Cuối cùng, Phương Hóa Vũ, lão tổ nhà họ Phương, chậm rãi nói, Trung Châu và Nam Cảnh của chúng ta, sau khi ma tộc xâm nhập tu hành giới, đã có không ít thánh nhân tán tu xuất hiện. Hiện tại toàn bộ Liên minh Tây Thiên cộng lại, có nhập vi thánh nhân 218 vị, hóa cảnh tri thánh 32 vị, thánh thiên nhân 2 vị. Nghe được số lượng thánh nhân của 5 khu vực lớn trong tu hành giới, trong hội trường lập tức vang lên tiếng thở dài. Trung Châu quả nhiên không hổ danh là khu vực mạnh nhất của tu hành giới, số lượng thánh nhân có thể nói là kinh người. Bởi đã có số liệu liên quan, Trần Thiên Kiệt cũng âm thầm thống kê một chút. Hiện tại Liên minh Tỉnh Ma có hơn 400 nhập vi thánh nhân, còn ma vương 6 cánh của ma tộc lại có tới 2.000 người, lực lượng gấp 5 lần Liên minh Tỉnh Ma. Khoảng cách này khiến người ta rợn người. Liên minh Tỉnh Ma có hơn 60 hóa cảnh tri thánh, trong khi ma tộc có ít nhất 200 bạch ma cường giả, lực lượng gấp 3 đến 4 lần Liên minh Tỉnh Ma. Còn về thánh thiên nhân, con số đã được định đoạt. Tu hành giới chỉ có 5 vị, thậm chí cộng thêm Trần Thiên Kiệt cũng chỉ có 6 vị, số lượng chỉ bằng một nửa 12 vị thủ lĩnh ma hoàng của ma tộc. Nhận thức được sự chênh lệch to lớn giữa tu hành giới và ma tộc, nhiệt huyết vừa bùng lên trong lòng mọi người lại một lần nữa tắt ngúm. Khoảng cách quá lớn như vậy, chỉ dựa vào nhiệt huyết và đấu trí là không thể bù đắp được. Liệu tu hành giới có thực sự diệt vong sao? Mọi người bỗng nhiên mất hứng thú với phương pháp tăng cường thực lực Liên minh Tỉnh Ma mà Trần Thiên Kiệt đã nói. Bởi vì dù cho Trần Thiên Kiệt làm thế nào, cùng lắm chỉ tăng thêm vài nhập vi chiến lực cho Liên minh Tỉnh Ma, nhưng cuối cùng cũng chỉ là một hòn đá rơi vào biển lớn, không thể gây ra bất kỳ sóng gió nào. Thấy mọi người trong hội trường chìm vào tuyệt vọng và im lặng, Trần Thiên Kiệt khẽ ngẩng đầu. Mọi người, nếu ta nói, ta có biện pháp để biến tất cả nhập vi thánh nhân của tu hành giới thành hóa cảnh chi thánh thì sao? Chương 803. Ngay khi lời này vừa thốt ra, ánh mắt của tất cả mọi người đều lập tức đổ dồn về phía Trần Thiên Kiệt. Đôi mắt mỗi người đều sáng ngời, tràn đầy mong đợi. Nếu Trần Thiên Kiệt có thể giúp hơn 400 nhập vi thánh nhân trở thành hơn 400 hóa cảnh chi thánh, thì số lượng cường giả hóa cảnh của Liên minh Tỉnh Ma sẽ gấp đôi quân ma tộc. Khoảng cách về quân số bán thánh, thần hoàng sẽ được bù đắp ngay lập tức. Chỉ là Trần Thiên Kiệt cũng không phải thần tiên hạ phàm, trên đời này có ai có loại thần thuật như vậy chứ? Đột nhiên Bách Lý Thu nghĩ đến điều gì đó, nhíu mày nói, Trần Minh Chủ, ý của ngươi là luyện chế Thái Thanh Thần Đan? Chính là vậy. Trần Thiên Kiệt gật đầu với Bách Lý Thu, nhìn xung quanh nói, Thái Thanh Thần Đan có thể giúp nhập vi thánh nhân lĩnh hội hóa cảnh bản nguyên, chỉ cần có đủ Thái Thanh Thần Đan, Liên minh Tỉnh Ma có thể hàng loạt tạo ra hóa cảnh thánh nhân. Nghe vậy, những cường giả vốn còn hưng phấn lập tức thở dài, lại một lần nữa chán nản. Tưởng rằng là chủ ý hay nào, thật là tồi tệ. Thái Thanh Thần Đan có thể giúp nhập vi thánh nhân nắm bắt hóa cảnh bản nguyên là đúng, nhưng Thái Thanh Thần Đan là thần phẩm đan dược, toàn bộ trữ lượng thần phẩm đan dược của tu hành giới cũng không nhiều. Lấy đâu ra hơn 400 viên Thái Thanh Thần Đan? Trong lịch sử triệu năm của tu hành giới, có hơn 400 viên Thái Thanh Thần Đan được luyện chế ra không? E rằng là không có đâu. Ngay cả khi luyện chế ngay bây giờ, Thần Đan Các, Dược Vương Cốc, tất cả các thần phẩm đan sư của Liên minh đan sư hợp tác hết mình, cũng chỉ có thể luyện chế được một viên trong nửa tháng. Nửa tháng, tu hành giới đã bị ma tộc xâm chiếm rồi. Trần Minh Chủ rốt cuộc vẫn còn quá trẻ, miệng còn non mà làm việc không vững. Chủ ý đưa ra đúng là một ý tồi. Trần Thường Tinh và Yêu Hoàng đáp lệnh cũng thở dài, chỉ cảm thấy con đường phía trước mịt mù. Liên minh đan sư Minh Chủ Công Tôn Chu Sa khẽ cau mày, đứng dậy nói, Trần Minh Chủ, mặc dù lần trước tại đại hội đan sư, ngươi chỉ dùng 2 ngày liền luyện chế thành một viên Thái Thanh Thần Đan, nhưng lỡ trong vòng 2 ngày, ma tộc đột ngột tiến công thì sao? Chỉ một viên Thái Thanh Thần Đan chỉ có thể giúp một vị nhập vi thánh nhân đột phá đến hóa cảnh tri thánh, cũng khó lòng giải quyết nguy cơ trước mắt của tu hành giới. Công Tôn Chu Sa nói vậy,
cũng chính là điều Hồng Thất và Bách Lý Thu muốn nói. Ai cũng không thể không thừa nhận, Trần Thiên Kiệt là đan sư lợi hại nhất, toàn bộ tu hành giới. Điểm này đã được chứng minh từ khi còn ở Liên minh đan sư. Trần Thiên Kiệt thậm chí là kỳ tài đan đạo duy nhất trong lịch sử giới đan sư có thể dùng 2 ngày để luyện chế thành một viên đan dược thần phẩm. Nhưng 2 ngày một viên Thái Thanh Thần Đan làm được gì? Ai cũng không biết ma tộc sẽ phát động tổng công khi nào, mở ra trận chiến cuối cùng này. Dù ma tộc thực sự cho Trần Thiên Kiệt 2 ngày, với chênh lệch giữa Liên minh Tỉnh Ma và đại quân ma tộc, thêm một hóa cảnh chi thánh, bớt một hóa cảnh chi thánh, hình như cũng không có sự khác biệt quá lớn. Trần Thiên Kiệt nghe vậy khẽ cười. Nếu vẫn còn ở Liên minh đan sư, Trần Thiên Kiệt quả thật chỉ có thể luyện chế một viên Thái Thanh Thần Đan trong 2 ngày. Đối với Liên minh Tỉnh Ma hiện tại mà nói, quả thật không có nhiều giúp đỡ. Nhưng đây là thời điểm khác trước. Hiện tại Trần Thiên Kiệt sở hữu linh lực 4 thuộc tính, chứ không phải linh lực 3 thuộc tính. Khả năng luyện đan của hắn cũng được tăng cường. Ta biết dù nói gì cũng không thể khiến mọi người yên tâm, vậy ta liền trực tiếp biểu diễn cho mọi người xem. Trần Thiên Kiệt nhìn Công Tôn Chu Sa nói, Công Tôn minh chủ, có thể mượn thánh hỏa đỉnh của ngươi dùng được không? Công Tôn Chu Sa hơi nhướng mày, nhưng không keo kiệt, lập tức lấy thánh hỏa đỉnh từ trong chữ vật dưới chỉ. Trần Thiên Kiệt tiếp tục nói, Công Tôn minh chủ, Liên minh đan sư còn có nguyên liệu luyện chế Thái Thanh Thần Đan không? Công Tôn Chu Sa lập tức nói, có. Trần Thiên Kiệt hỏi, có mấy phần? Công Tôn Chu Sa khựng lại, nếu vét sạch gia sản của toàn bộ đan sư liên minh, thì cũng đủ 6 phần. Rất tốt. Trần Thiên Kiệt lập tức dò xét hỏi, không biết Công Tôn minh chủ có thể lấy ra 6 phần vật liệu này hay không? Ta muốn trước mặt mọi người luyện đan. Luyện đan trước mặt mọi người? Chương 804, xung quanh mọi người đều sững sờ. Với tốc độ 2 ngày một lò của Trần Thiên Kiệt, 6 viên Thái Thanh Thần Đan cần phải luyện chế 12 ngày. Ma tộc sao có thể cho Trần Thiên Kiệt 12 ngày thời gian chứ? Mặc dù Công Tôn Chu Sa cũng không biết Trần Thiên Kiệt muốn làm gì, nhưng vẫn lấy 6 phần tài liệu đó ra. Tài liệu rất quý, chỉ là tận thế đã đến, giờ tất cả mọi người đều nương tựa lẫn nhau để giữ ấm, chỉ để cùng nhau vượt qua khó khăn, nên Công Tôn Chu Sa cũng không keo kiệt. Trần Thiên Kiệt tiếp nhận tài liệu rồi đổ hết vào thánh hỏa đỉnh, sau đó nhập 4 loại linh lực thuộc tính, bắt đầu luyện đan. Thấy cảnh này, Công Tôn Chu Sa trợn mắt, Bách Lý Thu và Hồng Thất càng nhíu mày. Trần Thiên Kiệt muốn làm gì? Hắn muốn một lò luyện chế 6 phần tài liệu. Mặc dù trong Liên minh đan sư, hắn đã từng thể hiện khả năng luyện chế nhiều phần tài liệu trong một lò, nhưng đây là thần phẩm đan dược á. Độ khó luyện chế thần phẩm đan dược xa không thể so sánh với đan dược thông thường. Một lò luyện chế 6 phần tài liệu, tuyệt đối là muốn nổ lò đấy. Đây chẳng phải là lãng phí của trời sao? Ngươi xem Công Tôn minh chủ đau lòng đến nỗi mặt đều xanh rồi kìa. Có thể không xanh sao? Bây giờ các đại thế lực nương tựa lẫn nhau để vượt qua khó khăn. Nếu nói việc lấy gia sản ra có thể phát huy tác dụng thì còn được, nhưng nếu Trần Thiên Kiệt nổ lò, 6 phần tài liệu đều lãng phí hết, thì đau lòng lắm đấy. Tài liệu luyện chế thần phẩm đan dược vốn đã quý hiếm, khó khăn để có được, Trần Thiên Kiệt lãng phí như vậy, Công Tôn Chu Sa chắc chắn đau lòng đến rỉ máu. Mặc dù mọi người trong sân đều thở dài, cho rằng Trần Thiên Kiệt có vẻ thích khoe mẽ, nhưng vì luyện đan đã bắt đầu, mọi người cũng chỉ có thể im lặng chờ đợi. Dù sao nếu bây giờ ngắt lời Trần Thiên Kiệt, 6 phần tài liệu vẫn sẽ lãng phí, chi bằng cứ để Trần Thiên Kiệt thử xem. Cứ coi ngựa chết như ngựa sống mà chữa. Dù hy vọng mong manh nhưng, dù mong manh cũng là hy vọng. Chúng ta chẳng lẽ thực sự phải đợi ở đây 2 ngày 2 đêm sao? Giờ chỉ mong ma tộc không nhân lúc 2 ngày 2 đêm này tấn công chúng ta, nếu không thì sẽ gặp đại sự rồi. Nếu Trần Minh Chủ thật sự có thể dùng 2 ngày để luyện chế ra 6 viên Thái Thanh Thần Đan, thì dù sao Liên minh Tỉnh Ma chúng ta cũng sẽ có thêm 6 cường giả hóa cảnh chiến lực. 6 hóa cảnh chi thánh, trên chiến trường có thể phát huy tác dụng đã là không nhỏ rồi. Trong lúc mọi người xôn xao bàn tán, Trần Thiên Kiệt đã thi triển Đại Thiên Tuần Thú, bắt đầu tăng tốc độ thời gian xung quanh Thánh Hỏa Đỉnh. Dù bị giới hạn bởi thiên đạo của đại thế giới, thời gian pháp tắc trong Đại Thiên Tuần Thú không thể tác dụng lên tu hành giả, nhưng Thánh Hỏa Đỉnh chỉ là vật vô tri. Khi tăng tốc độ thời gian lên gấp 30 lần, thì đã đạt đến cực hạn của Đại Thiên Tuần Thú. Trên thực tế, luyện chế nhiều phần nguyên liệu trong một lò, đối với Trần Thiên Kiệt mà nói, đan dược thần phẩm và đan dược thường phẩm đều như nhau. Linh lực tam thuộc tính có thể bỏ qua bất kỳ kỹ xảo nào, tự động dung hợp các nguyên liệu thành một lò. Hơn nữa, linh lực tam thuộc tính có thể hoàn mỹ luyện hóa tất cả dược hiệu trong nguyên liệu. Thường thì người khác một lò có thể luyện chế 6 viên, Trần Thiên Kiệt lại có thể luyện chế ra 10 viên. Ngay cả khi Thái Thanh Thần Đan là đan dược thần phẩm, lúc này bỏ 6 phần nguyên liệu vào, Trần Thiên Kiệt
cũng có lòng tin dùng linh lực tam thuộc tính luyện chế ra 8 viên. Huống chi, linh lực của Trần Thiên Kiệt đã dung hợp hậu thổ chi tinh trong đan điền thiên thư, biến thành linh lực tứ thuộc tính. 6 phần nguyên liệu, Trần Thiên Kiệt có lòng tin luyện chế ra 10 viên, luyện hóa toàn bộ dược hiệu trong đó. Quan trọng hơn, sau khi có linh lực tứ thuộc tính, tốc độ luyện đan của Trần Thiên Kiệt đã có bước nhảy vọt về chất. Dưới tác dụng của Đại Thiên Tuần Thú với tốc độ thời gian gấp 30 lần, Trần Thiên Kiệt luyện chế đan dược thần phẩm đã không cần 2 ngày 2 đêm nữa. Thời gian trôi qua, mọi người đều nhìn Trần Thiên Kiệt chuyên tâm luyện đan, không dám nói to, e rằng làm phiền Trần Thiên Kiệt, dẫn đến đổ lò, trở thành tội nhân. Rất nhanh, 2 canh giờ đã trôi qua. Khi một số cường giả đã sắp ngủ thiếp đi, Trần Thiên Kiệt đột nhiên vỗ vào thánh hỏa đỉnh, rầm, lò đỉnh bay lên, hương dược tỏa ra. 10 viên Thái Thanh Thần Đan bay ra. Chương 805, hô. Khi mùi dược liệu lan tỏa khắp đại đường, tất cả mọi người đều lập tức tinh thần phấn chấn. Đôi mắt của mỗi người đều dán chặt vào 10 viên Thái Thanh Thần Đan, thậm chí không chớp mắt. Đây chính là Thái Thanh Thần Đan a. Một bảo vật cực phẩm, có thể giúp nhập vi thánh nhân đột phá đến hóa cảnh, hơn 400 nhập vi thánh nhân của Liên Minh Tỉnh Ma, tất cả đều ở trong đại đường này, ai mà không muốn một viên Thái Thanh Thần Đan. Dĩ nhiên, vào lúc này, đối với Liên Minh Tỉnh Ma, điều quan trọng hơn chính là tốc độ luyện đan khủng khiếp của Trần Thiên Kiệt. Xoẹt, Bách Lý Thu, Công Tôn Chu Sa, Hồng Thất, Chương Thương Lãng, thánh nữ cùng các đại thần đan sư, tất cả đều bật dậy khỏi ghế trong nháy mắt. Họ kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt, khuôn mặt tràn đầy vẻ khó tin. Họ vốn nghĩ rằng, trong Liên Minh Đan Sư, Trần Thiên Kiệt đã phá vỡ quy luật sắt đá của giới đan sư, đã đạt đến giới hạn mà một đan sư có thể đạt tới. Nhưng ai cũng không ngờ, đạo thuật đan của Trần Thiên Kiệt lại có thể còn mạnh hơn nữa. Chỉ trong 2 canh giờ ngắn ngủi, luyện chế thành một lô đan phẩm thần phẩm, kỳ tích này, họ ngay cả trong mơ cũng không dám nghĩ tới. Càng khủng khiếp hơn là Trần Thiên Kiệt luyện một lô đan phẩm thần phẩm với nhiều thành phần, và luyện ra 10 viên từ 6 thành phần. Điều này có nghĩa là, ngay cả khi luyện đan phẩm thần phẩm, Trần Thiên Kiệt cũng có thể luyện hóa dược hiệu đến mức cực hạn, không lãng phí một chút dược lực nào. Từ khi thần đan các xây dựng tông môn, dù là các tổ sư có thiên phú tuyệt vời, qua các thời đại, hay là các lão tổ khai sơn của thần đan các, cũng chưa từng có ai đạt được cảnh giới khủng khiếp như vậy trong con đường luyện đan. Dược Vương Cốc và Liên Minh Đan Sư cũng vậy thôi. Đừng nói đến lịch sử của 3 đại tông môn đan đạo của chúng ta, mà nói đến toàn bộ tu hành giới, nói đến lịch sử tu hành giới hàng triệu năm qua, cũng chưa từng có ai có thể luyện chế đan phẩm thần phẩm 2 canh giờ. Tưởng rằng 2 ngày đã là giới hạn của Trần Thiên Kiệt rồi, không ngờ hắn còn có thể rút ngắn thời gian này xuống còn 2 canh giờ. Gã Trần Thiên Kiệt này, hắn muốn viết lại lịch sử của cả giới đan sư a. Cho dù không nói đến chiến lược vượt cảnh gần như đáng sợ của hắn, chỉ riêng việc luyện được một lò 10 viên Thái Thanh Thần Đan này cũng đủ để hắn lưu danh sử sách. Lúc này, ngoài những đan sư kinh ngạc không dứt, các cường giả từ các đại thế lực xung quanh càng nhìn Trần Thiên Kiệt như nhìn yêu quái. Ngay cả những người trong nghề còn kinh ngạc như vậy, huống chi là những kẻ ngoại đạo như họ. Những cường giả ngoại đạo này, giờ trong đầu chỉ có 2 chữ quá đỉnh. Những cường giả có địa vị quyền lực cao này thường rất chú trọng hình tượng, cơ bản không nói những lời bẩn thỉu, nhưng giờ tiếng mẹ kiếp vang lên liên tục trong đại sảnh. Ngoài những lời bẩn thỉu, không còn gì có thể diễn tả được sự chấn động hiện tại của họ. Trần Thiên Kiệt nâng 10 viên Thái Thanh Thần Đan vừa mới ra lò, tròn trịa và thơm lừng trong tay, nhìn xung quanh nói, mọi người, 2 canh giờ giúp 10 vị nhập vi thánh nhân đột phá thành hóa cảnh tri thánh, tốc độ như vậy, các ngươi có hài lòng không? Mẹ kiếp, quá hài lòng rồi. 2 canh giờ mà có thêm 10 vị hóa cảnh chi thánh, một ngày 12 canh giờ, chính là 60 vị hóa cảnh chi thánh à. Chỉ cần cho Trần Minh Chủ 2-3 ngày, số lượng cường giả hóa cảnh của Liên Minh Tỉnh Ma chúng ta sẽ đuổi kịp ma tộc. Đến lúc đó, Liên Minh Tỉnh Ma mới thực sự có đủ thực lực để đối đầu với đại quân ma tộc. Cái gì gọi là chuyên nghiệp? Đây chính là chuyên nghiệp. Trần Minh Chủ không chỉ là cứu tinh của Nam Cảnh, mà còn là cứu tinh của toàn bộ tu hành giới chúng ta. Những viên Thái Thanh Thần Đan này đến quá kịp thời a. Thiên giáng phúc tinh, thiên giáng phúc tinh a. Chúng ta, nhân tộc, quả thực được vận khí lớn, trời không muốn nhìn chúng ta diệt vong, nên đã phái Trần Minh Chủ đến cứu chúng ta. Quả nhiên không hổ danh là thiên hành giả, sứ giả do trời phái a. Tất cả các cường giả trong hội trường đều vô cùng kích động, dường như đã nhìn thấy hy vọng đánh bại đại quân ma tộc. Chương 806. Trần Thường Tinh, Lão Tổ Lâm, Lão Tổ Phương, Yêu Hoàng đáp lệnh, Lão Khất Cái. Sắc mặt của 5 vị thánh thiên nhân này lúc này cũng tràn đầy kinh ngạc. Một khi trận chiến cuối cùng bắt đầu, áp lực lên 5 người họ là lớn nhất.
bởi vì họ muốn tìm mọi cách ngăn cản 12 thiên ma 12 cánh, nhưng binh lực của liên minh tỉnh ma kém xa quân đội ma tộc. Dù 5 người họ có nghịch thiên cải mệnh, thực sự đánh bại 12 vị ma hoàng, nhưng quân đội nhân tộc và tu hành giới đã bị tàn sát gần hết, cả thế giới chỉ còn lại 5 người họ, sống còn có ý nghĩa gì? Nhưng nếu Trần Thiên Kiệt có thể luyện chế hàng loạt Thái Thanh Thần Đan, tạo ra nhiều hóa cảnh chi thánh, khoảng cách giữa quân đội nhân tộc và quân đội ma tộc sẽ được thu hẹp đáng kể. Đến lúc đó, 5 người họ chỉ cần toàn tâm toàn ý đối phó với thiên ma 12 cánh là được. Điều này chắc chắn sẽ giúp liên minh tỉnh ma có thêm tự tin khi chiến đấu với ma tộc. Các vị, Trần Thiên Kiệt nhìn xung quanh, lớn tiếng nói, bây giờ ta đã chứng minh với mọi người rằng ta có khả năng tạo ra hóa cảnh chi thánh. Vì vậy ta hy vọng các đại thế lực đừng giấu giếm, hãy cung cấp càng nhiều càng tốt Phạn Niên Tuyết Xâm Tinh, Băng Tinh Thần Quan Thảo, Hóa Hình Kỳ Đại Yêu Tinh Máu 3 giọt, Vong Linh Hoa Đạo Tắc Cực Nam, Nước Đầm Máu Nhật Nguyệt Thượng Cổ. 5 loại vật liệu này là không thể thiếu để luyện chế Thái Thanh Thần Đan. 5 loại vật liệu này càng nhiều, ta có thể luyện chế được càng nhiều Thái Thanh Thần Đan. Nói xong, Trần Thiên Kiệt đưa 10 viên Thái Thanh Thần Đan cho yêu hoàng đáp lệnh, có chút áy náy nói, yêu hoàng đại nhân, rất xin lỗi, một trong 5 loại vật liệu để luyện chế Thái Thanh Thần Đan là tinh huyết của đại yêu Hóa Hình Kỳ. Vì vậy 10 viên đan dược này trước tiên xin giao cho Bắc Quốc yêu tộc. Không sao. Yêu hoàng đáp lệnh thản nhiên nói, lợi ích cho sinh linh, sống chết không quan tâm, sao có thể tránh né vì lợi ích hay tai họa. Chỉ là tinh huyết thôi, chứ không phải mạng sống của chúng ta. Ta sẽ ra lệnh cho đại yêu Hóa Hình Kỳ dưới trướng, cố gắng cung cấp tinh huyết cho ngươi trong khả năng không tổn hại đến gốc rễ. Trần Thiên Kiệt chắp tay thi lễ, biểu hiện vô cùng kính trọng. 4 loại dược liệu còn lại chẳng qua chỉ là của ngoài thân, nhưng tinh huyết của đại yêu Hóa Hình Kỳ lại liên quan đến căn bản của yêu thú thần hoàn cảnh. 3 giọt tinh huyết đủ để trọng thương một đại yêu Hóa Hình Kỳ, thậm chí có thể khiến cảnh giới của chúng hạ xuống. Mặc dù yêu hoàng đáp lệnh đã nói rằng trong phạm vi không tổn hại đến căn bản, tức là mỗi đại yêu Hóa Hình Kỳ chỉ cung cấp 1 đến 2 giọt tinh huyết. Nhưng những giọt tinh huyết chứa đựng năng lượng hùng vĩ ấy là tinh hoa tu luyện nhiều năm của đại yêu Hóa Hình Kỳ. Việc chúng sẵn lòng lấy ra đã là một sự cống hiến lớn rồi. Xoẹt. Các cường giả của liên minh tỉnh ma trong trường cũng đồng loạt đứng dậy, bái kiến yêu hoàng đáp lệnh. Đa tạ yêu hoàng đại nhân. Mọi người đồng thanh hô to, vang vọng trời đất. Trên gương mặt mỗi người đều viết đầy sự kính trọng. Mặc dù nguyên liệu luyện chế Thái Thanh Thần Đan vô cùng hiếm có, nhưng khi tất cả cường giả trong tu hành giới cùng nhau góp sức, rất nhanh đã gom đủ lượng nguyên liệu để luyện chế 300 viên Thái Thanh Thần Đan. 300 viên Thái Thanh Thần Đan đồng nghĩa với việc liên minh tỉnh ma sẽ có thêm 300 vị hóa cảnh chi thánh, đủ để bù đắp sự chênh lệch về quân số giữa đại quân nhân tộc và đại quân ma tộc. Trần Thiên Kiệt nhận được nguyên liệu, lập tức bắt đầu luyện đan trong Thánh Hỏa Đỉnh. Trần Thiên Kiệt luyện thành 10 viên, Trần Thường Tinh sẽ lần lượt phân phát cho Trung Thiên Minh, Liên minh Tây Thiên, Nam Thiên Minh, Bắc Quốc yêu tộc và Đông Hải tộc giao nhân. Rất nhanh, 10 canh giờ đã trôi qua, không ngừng có khí tức hóa cảnh lan tỏa, càng ngày càng nhiều nhập vi thánh nhân đột phá đến hóa cảnh ngay tại chỗ, trên gương mặt tràn đầy phấn khởi và vui mừng. Còn lúc này, Trần Thiên Kiệt đã luyện thành tận 60 viên Thái Thanh Thần Đan. Chương 807. Khi thực lực của liên minh tỉnh ma ngày càng mạnh, nụ cười trên mặt những cường giả trong trường cũng càng thêm nhiều. Chỉ cần chờ 300 viên Thái Thanh Thần Đan được luyện chế hoàn tất, nhân tộc liền sẽ có đủ tự tin chủ động khai chiến, chứ không còn phải tuyệt vọng chờ đợi ma tộc khai chiến nữa. Thời gian trôi qua, lại 2 canh giờ nữa. Lúc này, sắc mặt của 5 thánh thiên nhân tại trường khẽ biến đổi. Thần thức của thánh thiên nhân có thể bao phủ toàn bộ tu hành giới, nên họ không cần phải rời khỏi liên minh tỉnh ma, cũng có thể giám sát tình hình quân đội ma tộc. Trần Thường Tinh và yêu hoàng đáp lệnh nhìn nhau. Yêu hoàng đáp lệnh gật đầu, biểu thị sự xác nhận. Trần Thường Tinh liền hít sâu một hơi, nói, mọi người, có một tin không tốt, quân đội ma tộc sắp tập hợp hoàn tất. Hiện tại vẫn còn một số ít binh lực ma tộc đang từ các nơi khác của tu hành giới đến, khe hở trên thiên khung, cũng có ít ma tộc xâm nhập vào. Ước chừng, nhiều nhất 2 canh giờ nữa, binh lực của quân đội ma tộc sẽ đạt đến đỉnh cao. Lời này vừa nói ra, sắc mặt mọi người trong trường đều kịch biến. Chúng ta bây giờ mới có thêm vài chục hóa cảnh tri thánh, vẫn chưa thể đối đầu với quân đội ma tộc. Cho dù qua 2 canh giờ nữa, Trần Minh Chủ cũng chỉ có thể luyện chế thêm 10 viên Thái Thanh Thần Đan thôi. Ma tộc một khi tập hợp hoàn tất, chắc chắn sẽ phát động tấn công. Cho dù họ còn chỉnh đốn hoặc nghiên cứu kế hoạch tác chiến, trong vòng 6 canh giờ, trận chiến cuối cùng chắc chắn sẽ bắt đầu. Nhưng cho dù chúng ta thực sự còn 6 canh giờ, cũng chỉ có thể có thêm 30 hóa cảnh tri thánh so với quân đội ma tộc,
vẫn còn kém xa. Phải làm sao? Nay khi mọi người đang hoảng loạn, Trần Thiên Kiệt đột nhiên hít sâu một hơi, quyết định đánh một anh mạc. Hắn trực tiếp bỏ 10 phần luyện đan tài liệu vào Thánh Hỏa Đỉnh, quyết định một lần luyện 10 phần đan dược. Đồng thời, Trần Thiên Kiệt cao giọng nói với Hồng Thất và Bách Lý Thu, Hồng Cốc chủ, Bách Lý các chủ, phiền các ngươi cho mượn lò luyện đan. Hồng Thất và Bách Lý Thu sững sờ, nhận ra Trần Thiên Kiệt muốn như trong đan sư liên minh, diễn một màn thao túng 3 lò luyện đan cùng lúc. Nhưng đây là đan dược thần phẩm a, Trần Thiên Kiệt có phân chia được tâm thần hay không? Nếu lò nổ, tu hành giới sẽ mất đi 10 cường giả hóa cảnh đấy. Hiện tại tu hành giới thiếu nhất chính là thời gian. Tuy nhiên, Hồng Thất và Bách Lý Thu không hề do dự lâu, liền lấy ra lò luyện đan của mình. Thần đan các trấn tông chi bảo thần đan đỉnh, dược vương cốc chấn tông chi bảo dược vương lô. Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, 2 lò đỉnh đã đến trước mặt. Sau đó liếc nhìn Phương Thiến bên cạnh, Phương Thiến lập tức hiểu ý, ngay lập tức thêm vào thần đan đỉnh và dược vương lô, mỗi lò 6 phần tài liệu. Trần Thiên Kiệt nhỏ giọng nói, tiếp tục thêm đến 10 phần. Vâng, Phương Thiến cắn răng, quyết định tin tưởng Trần Thiên Kiệt vô điều kiện, ngay lập tức lại thêm vào thần đan đỉnh và dược vương lô, mỗi lò 4 phần tài liệu. Vậy là Trần Thiên Kiệt bắt đầu chia chí làm 3, đồng thời điều khiển 3 lò luyện đan, đồng thời luyện chế 30 phần tài liệu. Trong 3 lò luyện đan đều nhồi nhét đầy ắp, đầy đến mức tài liệu suýt tràn ra ngoài. Tất cả mọi người lo lắng nhìn Trần Thiên Kiệt, không biết Trần Thiên Kiệt còn có thể tạo ra kỳ tích hay không. Bách Lý Thu, Công Tôn Chu Sa, Hồng Thất càng thêm căng thẳng, lòng bàn tay ướt đẫm mồ hôi. Đó là chấn tông chi bảo của 3 đại thế lực đan đạo của họ a. Nếu đan phẩm thường phẩm nổ lò còn có thể nói được, nhưng nếu đan phẩm thần phẩm nổ lò, năng lượng hùng vĩ khủng bố, chấn tông chi bảo của họ chắc chắn sẽ tan thành tro bụi. Chỉ là bây giờ họ lo lắng đến đâu cũng vô ích, có thể luyện thành đan hay không, chỉ nằm ở một mình Trần Thiên Kiệt. Chương 808. Lúc này, Trần Thiên Kiệt vừa phải tập trung vào 3 việc. Đây là lần đầu tiên hắn cảm thấy tâm lực kiệt quệ trong luyện đan. Phải biết rằng, linh lực song thuộc tính mà Thiên Thư ban tặng cho Trần Thiên Kiệt đã có thể giúp hắn tung hoành ngang dọc trên con đường đan đạo. Sau này, khi sở hữu linh lực tam thuộc tính, việc luyện đan của Trần Thiên Kiệt càng trở nên dễ dàng vô cùng, tựa như nhặt hoa dễ như trở bàn tay, tựa như nhàn đình tính bộ. Ngày nay, khi sở hữu linh lực tứ thuộc tính, dù là đan phẩm thần phẩm, Trần Thiên Kiệt cũng có thể rút ngắn thời gian luyện đan xuống còn 2 canh giờ. Từ khi trở thành đan sư, Trần Thiên Kiệt chưa bao giờ luyện đan mà mệt mỏi đến thế, nhưng hiện tại hắn thực sự rất mệt. Đan phẩm thần phẩm vốn đã tiêu hao linh lực và tinh thần lực cực lớn, giờ đây với 3 lò, 30 phần nguyên liệu, gần như đã vắt kiệt tinh thần của Trần Thiên Kiệt. Thêm vào đó, 3 đỉnh lò đều đang tăng tốc thời gian gấp 30 lần dưới tác dụng của Đại Thiên Tuần Thú. Tốc độ tiêu hao linh khí của Trần Thiên Kiệt còn nhanh hơn cả khi thi triển ngũ hành thần quang. Phương Thiến ở bên cạnh gần như không ngừng cho Trần Thiên Kiệt dùng thiên nguyên đan cửu phẩm. Trần Thiên Kiệt dù sao đã đột phá đến bán thánh đỉnh phong, một viên thiên nguyên đan căn bản không thể giúp hắn khôi phục toàn bộ linh lực. Vì vậy muốn duy trì linh lực để luyện đan, hắn cần dùng một lượng lớn thiên nguyên đan để bổ sung. Các đại thế lực đan đạo, bao gồm cả gia tộc Lâm và Thiên Địa Thương hội, điên cuồng cung cấp một lượng lớn thiên nguyên đan cửu phẩm. Có lẽ họ không có nhiều đan phẩm thần phẩm, nhưng đan phẩm cửu phẩm, các thế lực đan đạo cộng thêm Thiên Địa Thương hội chắc chắn là đủ dùng. Trần Thiên Kiệt liên tục phục dụng thiên nguyên đan, linh lực trong đan điền đầy rồi lại cạn, cạn rồi lại đầy, cứ như vậy lặp đi lặp lại. Nếu đan điền của Trần Thiên Kiệt không phải là trí bảo thiên thư, e rằng đã sớm không chịu nổi mà nổ tung. Ngay cả thiên thư là trí bảo, lão dụ đầu nhìn thế giới thiên thư không ngừng rung chuyển, cũng có phần bất lực. Đan điền là để chiến đấu, còn bây giờ thì sao? Giống như một cái gầu múc nước, liên tục múc nước, liên tục đổ nước ra, tốc độ ra vào nhanh như vậy. Thiên thư, dù là trí bảo cũng không chịu nổi. Dù đan điền thiên thư có bền bỉ hơn, nhưng nếu linh lực cạn kiệt thì có thể bổ sung lại, còn tinh khí thần hao tổn thì không nghỉ ngơi sao khôi phục được. Trần Thiên Kiệt gần như dùng một hơi cố gắng chống đỡ để luyện đan. Đột nhiên, Trần Thiên Kiệt phun ra một ngụm máu tươi, sắc mặt trở nên trắng bệch. Trần Minh Chủ, Trần Thiên Kiệt. Tất cả mọi người đều lộ vẻ kinh hãi, bật dậy khỏi ghế, lo lắng nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Trần Minh Chủ đây là đã tiêu hao lượng lớn tinh thần lực, giờ đã đến bờ vực sụp đổ rồi. Công Tôn Chu Sa cùng những người khác là những người am hiểu về đan đạo, lập tức nhận ra trạng thái cơ thể của Trần Thiên Kiệt, trên mặt liền lộ vẻ nôn nóng. Nếu Trần Minh Chủ cứ tiếp tục chống đỡ như vậy, e rằng thân thể sẽ xuất hiện những tổn thương không thể phục hồi. Nếu không phải vì cố gắng gượng, Trần Minh Chủ giờ sợ rằng đã ngã xuống rồi.
Nghe những lời này, tất cả mọi người đều xúc động. Nhìn Trần Thiên Kiệt mặt trắng bệch, mọi người chỉ cảm thấy sống mũi cay xè. Trần Minh Chủ, nếu thật sự mệt mỏi thì hãy nghỉ ngơi một lát đi. Đúng vậy, ma tộc cũng không nói, chắc chắn sẽ tấn công trong 6 canh giờ. Hoặc là chúng ta tìm cách kéo dài thêm vài canh giờ nữa. Trần Minh Chủ ngươi. Phương Thiến nhìn máu trên miệng và trên người Trần Thiên Kiệt, càng thêm đau lòng. Nhìn thấy ánh mắt kiên nghị của Trần Thiên Kiệt, vẫn không muốn dừng lại, nàng liền nâng tay áo trắng như tuyết, giúp Trần Thiên Kiệt lau đi máu trên khóe môi. Nàng biết, với tư cách là người phụ nữ của Trần Thiên Kiệt, điều nàng nên làm là giữ nỗi đau trong lòng, rồi vô điều kiện ủng hộ mọi việc Trần Thiên Kiệt làm. Nàng không giống những người khác khuyên Trần Thiên Kiệt nghỉ ngơi, mà tập trung cao độ theo dõi trạng thái của Trần Thiên Kiệt. Cứ mỗi khi Trần Thiên Kiệt có dấu hiệu ngã xuống, thì lập tức đỡ lấy. Mỗi khi Trần Thiên Kiệt hết linh lực, thì lập tức cho hắn Thiên Nguyên Đan. Mỗi khi máu tràn ra từ khóe môi Trần Thiên Kiệt, thì lập tức giúp hắn lau đi. Mọi người nhìn cảnh tượng này, càng thêm xót xa. Búa! Cuối cùng, Trần Thiên Kiệt vung tay, 3 nắp đỉnh bay lên. 48 viên Thái Thanh Thần Đan từ 3 lò đan bay ra. Đồng thời, Trần Thiên Kiệt cũng lần nữa phun ra một ngụm máu tươi, thân hình trao đảo, ngã ngửa ra sau. Chương 809. Trần Minh Chủ. Trần Thiên Kiệt. Mọi người đại kinh thất sắc, vội vã xông lên trước. Phương Thiến đã tái mặt, vội vàng đỡ Trần Thiên Kiệt. Lần này đến cả Trần Thường Tinh cũng đau lòng không chịu nổi. Thiên Nhi. Trần Thường Tinh lo lắng nói, nếu thật sự không được, thì cứ tạm dừng trước đi. Trần Thiên Tuyết càng thêm mắt đẫm lệ, nắm chặt tay em trai, thân thể hơi run rẩy. Không sao. Trần Thiên Kiệt lắc đầu, đầu có chút nặng nề, gắn gượng mở to mắt nặng trĩu, rồi lại ổn định thân hình. Hắn đưa 48 viên Thái Thanh Thần Đan cho Trần Thường Tinh nói, cha hãy phân phát đan dược trước đi, con vẫn còn chịu được. Nói xong, Trần Thiên Kiệt cười ngốc với tỷ một tiếng, rồi rút tay ra, tiếp tục bỏ dược liệu vào 3 lò đan. Lúc này, mọi người không chỉ kinh ngạc trước việc Trần Thiên Kiệt có thể chia trí làm 3, đồng thời điều khiển 3 lò đan, lại trong 2 canh giờ luyện chế được 48 viên thần phẩm đan dược, mà còn bị sự kiên trì và bi tráng của Trần Thiên Kiệt cảm động. Không khí tuyệt vọng ban đầu đã dần bị ý chí chiến đấu dâng cao thay thế. Người ta Trần Minh Chủ tuổi còn trẻ, vì trận chiến này không tiếc tổn hại thân thể để nâng cao thực lực của Liên Minh Tỉnh Ma. Chúng ta nếu lại không phấn chấn tinh thần thì thật là đồ bỏ đi. Ma tộc có đáng sợ lắm sao? Bà nó liều một thân bị róc thịt cũng dám kéo hoàng đế xuống ngựa. Và chúng liều mạng. Đúng vậy. Trận chiến này, Liên Minh Tỉnh Ma chúng ta nhất định sẽ thắng. Trong tiếng hô hào đầy khí thế, Trần Thiên Kiệt lại bắt đầu luyện chế Thái Thanh Thần Đan. 2 canh giờ sau, lại có thêm 48 viên Thái Thanh Thần Đan ra lò. Trong đại đường, số lượng hóa cảnh chi thánh ngày càng nhiều, rất nhanh đã vượt qua 200 người. Đến đây, Liên Minh Tỉnh Ma ít nhất về số lượng hóa cảnh chi thánh đã không yếu hơn quân đội ma tộc. Mà lúc này, quân đội ma tộc trên bầu trời cũng cuối cùng có động tĩnh. Tiếng kèn báo động của quân đội ma tộc đã sẵn sàng, vang vọng khắp Nam Thiên Giới. Nam Thiên Giới hàng tỷ sinh linh, ngước nhìn đội quân ma tộc hàng triệu người che khuất bầu trời, đều lộ vẻ kinh hoàng. Mây đen áp thành sắp sụp đổ, ngày tận thế sắp đến. Tai họa đã giáng lâm. Gần dãy núi Lục Thủy, hơn 40 vạn đại quân Liên Minh Tỉnh Ma đều mang vẻ mặt nặng nề, nắm chặt vũ khí trong tay, gân xanh nổi lên trên mu bàn tay. Cuộc chiến cuối cùng này, cuối cùng cũng đã đến. Sự sống chết của tu hành giới dồn hết vào đây. Lúc này, trong đại đường Liên Minh Tỉnh Ma, xoẹt, dưới sự dẫn đầu của vài vị thánh thiên nhân, hàng trăm hàng ngàn cường giả cấp cao ùa ra khỏi đại đường. Trần Thường Tinh không vội rời đi, mà hướng Phương Thiến nói, Phương cô nương, ta muốn riêng tư nói chuyện với Tiểu Thiên một chút, được không? Phương Thiến lập tức hiểu ý, ngay lập tức gật đầu, rời khỏi đại đường. Rất nhanh, cả đại đường chỉ còn lại 2 cha con Trần Thường Tinh. Trần Thường Tinh dùng bản nguyên thiên nhân vào cơ thể Trần Thiên Kiệt, vừa chữa thương cho Trần Thiên Kiệt, vừa ý niệm vừa động, một đạo hộ thuẫn bao trùm lấy 2 người, ngăn cách mọi âm thanh với thế giới bên ngoài, khiến người khác không thể dò xét nội dung cuộc trò chuyện của họ. Trần Thiên Kiệt thấy vậy, kinh ngạc nói, cha, những lời cha muốn nói với con, không thể để người ngoài biết sao? Trần Thường Tinh gật đầu nói, thực ra, những lời này ta vốn không muốn nói với con, ít nhất là không phải bây giờ. Nhưng ma tộc đại quân xâm nhập, tai họa này, tu hành giới e rằng khó lòng vượt qua. Ta sợ, nếu không nói sớm, thì sẽ không còn cơ hội nữa. Trần Thiên Kiệt tâm đầu rung lên, mơ hồ đã biết cha mình sắp nói gì. Có một bí mật là Trần Thiên Kiệt luôn muốn hỏi, nhưng chưa bao giờ nhận được câu trả lời. Đó chính là thân phận của mẫu thân. Chương 810. Ban đầu, khi còn ở Tề Quốc, Trần Thiên Kiệt từ Trần Thường Tinh biết được mẫu tộc địa vị tôn quý, khinh thường Trần Thường Tinh,
nên cha mẹ mới rời xa nhà họ Trần, định cư ở một tiểu thành của Tề quốc, chỉ để tránh sự truy lùng của mẫu tộc. Khi đó, sau khi biết được nguyên nhân mẹ giả chết rời đi, Trần Thiên Kiệt nghĩ đến bản thân. Chẳng phải tình yêu giữa ta và Phương Thiến gian nan như vậy, chính là vì nhà họ Phương cho rằng ta không xứng với Phương Thiến sao? Vậy nên Trần Thiên Kiệt mới nỗ lực tu luyện, chỉ để đuổi kịp Phương Thiến. Hiện nay, Trần Thiên Kiệt đã có chiến lực của thiên nhân, còn ai dám nói hắn không xứng với Phương Thiến? Nhà họ Phương còn ai sẽ ngăn cản họ ở bên nhau nữa? Còn về chuyện của cha và mẹ, ban đầu, Trần Thiên Kiệt cho rằng mẹ hẳn là hậu nhân của Trung Châu Vạn Cổ Kiếm Tông. Bởi vì Trần Thường Tinh dù sao cũng là gia chủ nhà họ Trần, địa vị thân phận đã đủ hiển hách. Nếu nhất định phải nói thế lực nào khinh thường nhà họ Trần, cho rằng Trần Thường Tinh không xứng với con gái của họ, thì chắc chắn là Vạn Cổ Kiếm Tông. Bởi vì Vạn Cổ Kiếm Tông là thế lực mạnh nhất của tu hành giới. Nhưng sau này, khi Trần Thiên Kiệt càng ngày càng mạnh, hiểu rõ tu hành giới càng nhiều, dần phát hiện ra mẫu tộc không phải Vạn Cổ Kiếm Tông. Hơn nữa, Trần Thường Tinh là thánh thiên nhân, đã đứng trên đỉnh kim tự tháp của tu hành giới, e rằng không thế lực nào trong tu hành giới sẽ từ chối thánh thiên nhân làm rễ. Cộng thêm sự cường đại và bí ẩn của thiên thư, cùng với những chi tiết nhỏ nhặt về mẹ mà ta biết được qua từng trang của thiên thư, Trần Thiên Kiệt nhận ra một chuyện: mẹ không phải người của thế giới này. Còn về việc mẹ đến từ đâu, mẫu tộc là một thế lực như thế nào, Trần Thiên Kiệt vẫn không biết. Trần Thiên Kiệt vẫn không cố chấp truy vấn lão dụ đầu và phụ thân. Hắn biết khi thời cơ chín mùi, phụ thân hoặc lão dụ đầu sẽ tự mình tiết lộ bí mật. Và hiển nhiên, cùng với việc ma tộc đại quân xâm nhập tu hành giới, thời cơ Trần Thiên Kiệt chờ đợi đã đến. Ngươi rất thông minh. Câu trả lời của Trần Thường Tinh khiến Trần Thiên Kiệt xác định bí mật phụ thân muốn nói quả thực liên quan đến mẫu thân. Chỉ là... Trần Thiên Kiệt khựng lại, nói: tại sao người không để tỷ của con ở lại cùng nghe? Ái! Trần Thường Tinh thở dài nói: ngươi biết đấy, tỷ ngươi từ nhỏ đến lớn hầu như không tu hành, tu vi bán thánh hiện tại của nàng là nhờ thức tỉnh huyết mạch gia tộc mà có được. Tâm cảnh của nàng không ổn định, ta sợ nàng biết chuyện này sẽ sinh ra tâm ma, từ nay tu vi đình trệ không tiến. Được rồi. Trần Thiên Kiệt gật đầu, sau đó tập trung nhìn Trần Thường Tinh. Trần Thường Tinh hơi ngẩng đầu, nhìn lên kèo cột nhà, tâm tư tựa như quay trở lại hơn 20 năm trước. Hơn 20 năm trước, tuy ta là một thiên tài có chút danh tiếng ở Nam Cảnh, nhưng thiên phú cũng không quá xuất chúng, thậm chí còn không bằng tam thúc của ngươi. Vì thiên phú không đủ, gia tộc cũng không đặt quá nhiều hy vọng vào ta, đặc biệt là ông nội ngươi, một lòng bồi dưỡng Thường Ích, hy vọng một ngày nào đó Thường Ích có thể tiếp quản nhà họ Trần, trở thành gia chủ đời sau của nhà họ Trần. Ta tuy cũng rất nể phục Thường Ích, nhưng dù sao vẫn còn trẻ, cuối cùng vẫn có chút không cam lòng. Vừa lúc Thiết Kiều Sơn tên đó gọi ta đi uống rượu, ta liền ngừng khổ tu, đi cùng hắn đến Tửu Lâu. Nói đến lúc đó, biểu cảm của Thiết Kiều Sơn thật thú vị, bởi vì hắn biết ta luôn lấy chim non chăm chỉ bay trước vào rừng làm kim chỉ nam. Một khi bước vào trạng thái khổ tu, dù trời sập đất nứt cũng không để ý. Nhưng lần này lại cùng hắn ra ngoài uống rượu. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt nghĩ đến tính cách hài hước của Thiết Kiều Sơn, không khỏi mỉm cười. Hắn gần như có thể tưởng tượng được biểu cảm của Thiết Kiều Sơn lúc đó thú vị đến mức nào. Chương 811. Chúng ta đến Tửu Lâu, ở lầu 2 trong phòng riêng uống rượu. Ta vì tâm tình không tốt nên điên cuồng uống rượu. Thiết Kiều Sơn trêu chọc ta cũng không thèm đáp lời hắn. Thiết Kiều Sơn là bạn tốt nhất của ta, liền nghĩ cách chọc ta vui, hy vọng ta có thể lấy lại tinh thần. Vừa lúc ấy, có một nữ tử bước vào Tửu Lâu, chúng ta đồng thời nhìn thấy nàng. Ngươi biết không, dù sao cũng là con cháu nhà Trần, các loại mỹ nữ đã từng gặp qua, nhưng duy chỉ có nữ tử kia, giống như tiên nữ 9 tầng trời hạ phàm, trực tiếp đã động trái tim ta. Ta và Thiết Kiều Sơn đều chưa từng thấy nữ tử xinh đẹp như vậy, nên Thiết Kiều Sơn liền cá cược với ta, xem ai có thể hỏi được tên của mỹ nhân kia trước. Loại chuyện này, hắn so với ta giỏi hơn nhiều. Dù sao hắn luôn tự xưng là đệ nhất phong lưu của Nam Cảnh, những nữ tử đi theo bên cạnh hắn cũng chưa bao giờ lặp lại. Ai ngờ diện mạo tuấn mỹ, kinh nghiệm phong phú Thiết Kiều Sơn lại bị nữ tử kia từ chối phũ phàng, không những không hỏi được gì, người ta thậm chí còn không thèm để ý đến hắn. Điều này khiến Thiết Kiều Sơn vô cùng xấu hổ. Sau khi trở về, hắn thúc giục ta đi hỏi thăm. Ta tuy không muốn, nhưng thật sự không chống lại được hắn. Ta đành phải ngượng ngùng bước đến trước mặt nữ tử kia. Kết quả, khi nhìn gần, ta lại lắp bắp nói năng, có chút mê muội. Có lẽ dáng vẻ ngốc nghếch của ta đã chọc cười nữ tử kia. Nàng không những nói cho ta biết tên của mình, còn mời ta uống rượu. Ngươi không biết đâu, khi nữ tử kia cười lên, quả thực còn đẹp hơn mọi điều tốt đẹp trên đời. Ta là người xưa nay không gần nữ sắc,
mỗi ngày đều bế quan khổ tu trong phòng, nhưng trước mặt nữ tử kia, tim ta lại đập mạnh, như thể bất cứ lúc nào cũng muốn nhảy ra khỏi cổ họng. Biết được nữ tử kia ở lại Tửu lâu đêm đó, Thiết Kiều Sơn liền kéo ta không muốn rời đi, có nhà không về, nhất định phải ở lại Tửu lâu. Nhưng kỳ lạ là, sáng hôm sau khi ta tỉnh dậy, lại phát hiện Thiết Kiều Sơn tên ngốc đó đã biến mất. Phục, nghe đến đây, Trần Thiên Kiệt đột nhiên không nhịn được, liền cười phun ra. Bởi vì hắn nhớ đến lời Thiết Kiều Sơn đã nói trong Thế giới Thiên Thư. Thiết Kiều Sơn nói hắn đêm đó có chút không cam lòng, trên đời này chưa từng có nữ tử nào có thể cự tuyệt diện mạo tuấn mỹ, phong lưu của hắn, thế nên nửa đêm đã say rượu gõ cửa phòng nữ nhân, vừa mới thốt một chữ ngươi thì đã bị nữ nhân đó coi như kẻ đồi bại phong ấn vào Thiên Thư. Trần Thiên Kiệt nhếch mép cười nói, chú Thiết bị phong ấn vào Thiên Thư, ông có biết không? Trần Thường Tinh mặt già đỏ bừng, hổ thẹn nói, ta cũng chỉ biết chuyện này khi Thiết Kiều Sơn tìm ta than thở cách đây vài ngày. Ngày hôm sau không thấy Thiết Kiều Sơn, ta cũng không để ý, bởi vì gã này hầu như mỗi đêm đều ở lại nhà các nữ tử khác. Ta đã quen rồi, nghĩ rằng đêm đó gã chắc chắn đến nhà nữ đạo lữ nào đó qua đêm, nên không quan tâm. Sau này biết gã mất tích, ta còn cùng các trưởng bối trong thánh thể liên minh tìm gã mấy năm, đến khi cha mẹ gã cũng bỏ cuộc, ta mới dừng lại. Ai ngờ gã lại nửa đêm gõ cửa phòng mẹ ngươi, ta thật sự phục gã rồi. Chương 812. Trần Thiên Kiệt xoa trán, cũng thật có chút vừa cười vừa khóc. Vậy sau đó, ông có kể với mẹ ta về ông ấy không? Ai? Trần Thường Tinh bất đắc dĩ nói, trong thời gian tìm ông ấy, ta và mẹ ngươi vừa mới xây dựng được nền tảng tình cảm, bạn ta mất tích, tự nhiên là đi tìm với các trưởng bối của thánh thể liên minh. Làm sao có thể nói với bà, éo bà chạy đôn chạy đáo chứ? Trần Thiên Kiệt càng thêm vừa cười vừa khóc. Nếu Trần Thường Tinh có thể nhắc đến chuyện này với mẹ mình, Thiết Kiều Sơn cũng không đến nỗi bị giam cầm trong Thiên Thư lâu như vậy. Dù đây là một hiểu lầm, nhưng nhà họ Trần quả thực là nợ Thiết Kiều Sơn. Trần Thiên Kiệt lắc đầu cười khổ, sau đó hỏi, vậy sau đó ông và mẹ ta thì sao? Trần Thường Tinh tiếp tục nói, ngày hôm sau mẹ ngươi nhận lời hẹn, mời ta một bữa rượu, trên bàn rượu chúng ta nói về những tưởng tượng về tương lai, định nghĩa về hạnh phúc và kế hoạch, ước vọng cho cuộc đời dài đằng đẵng. Kết quả càng nói càng hợp nhau. Ở lần hẹn hò đầu tiên, rồi lần thứ hai, thứ ba, dần nảy sinh tình cảm, sinh ra yêu thương. Sau khi ta và mẹ ngươi ở bên nhau, ta dẫn bà gặp gia đình, mọi người trong nhà đều rất hài lòng. Con cũng biết, bà nội và dì con đều là những người rất cởi mở. Dù mẹ con xuất thân không rõ ràng, không có thông tin về thân thế, cũng không có bất kỳ bối cảnh nào, nhưng chỉ cần ta thích, thì họ cũng không ngăn cản. Ai ngờ, ngày đêm trước khi ta và mẹ con sắp thành thân, mẹ con lại vội vã kéo ta trốn khỏi nhà họ Trần, trốn khỏi Nam Thiên giới. Chính trên đường trốn chạy, mẹ con mới lần đầu tiên kể cho ta về thân thế và gia cảnh của bà. Đến đây, Trần Thiên Kiệt vĩnh tay lên, hắn biết, trọng điểm đến rồi. Ông có biết phi thăng không? Đột nhiên, Trần Thường Tinh không tiếp tục hồi tưởng, mà quay sang hỏi Trần Thiên Kiệt một câu. Trần Thiên Kiệt sững người, nói, có nghe nói qua, hình như lão tông chủ của Vạn Cổ Kiếm Tông đã phi thăng rồi. Trần Thường Tinh nói, 1 triệu năm trước, thời đại hồng hoang, cường giả xuất hiện hàng loạt, rất nhiều thiên nhân cường giả được vận mệnh của trời đất, xé toạc cảnh giới thánh nhân, đạt đến cảnh giới tiên nhân. Mỗi khi có tiên nhân ra đời, trên bầu trời sẽ xuất hiện cổng phi thăng, một vị tiếp dẫn sứ từ tiên giới đến để đón tiên nhân phi thăng. Chỉ là từ sau đại chiến hồng hoang, thiên đạo sụp đổ, nhân tộc suýt tuyệt diệt vài lần, vận khí của tu hành giới suy giảm nghiêm trọng, nên sau này rất ít người có thể mở được cổng phi thăng. Theo ta biết, trong vòng 1 triệu năm qua, số người thành công phi thăng chưa đến 10. Trần Thiên Kiệt chợt kinh hãi. Trên thánh nhân, quả nhiên vẫn còn tồn tại những cường giả mạnh mẽ hơn. Bí ẩn cường giả được phong ấn ở trang thứ 9 của Thiên Thư, hẳn là tiên nhân trong truyền thuyết. Còn thế giới mạnh hơn tu hành giới, chính là tiên giới mà người ta đồn đại. Điều khiến Trần Thiên Kiệt kinh ngạc là, trong vòng 1 triệu năm, chỉ có 10 người phi thăng, xác suất này quả thật quá thấp. Không trách được nhiều cường giả thánh nhân lại ẩn cư trong núi sâu. Bởi vì dù là nhập vi, hóa cảnh hay thiên nhân, nếu chỉ có 1000 năm thọ mệnh, ai cũng không thể phi thăng để kéo dài tuổi thọ. Nếu đã như vậy, hà cớ gì phải lãng phí thời gian khổ tu nữa? Chi bằng dùng 1000 năm thọ mệnh này để làm những việc có ý nghĩa, ít nhất cũng là những việc khiến bản thân vui vẻ. Điểm này, lão khắp cái sống rất thấu đáo. Chương 813. Trần Thiên Kiệt nhướng mày nói, nghe nói lão tông chủ của Vạn Cổ Kiếm Tông đã phi thăng, chẳng lẽ điều đó có nghĩa là Vạn Cổ Kiếm Tông cũng không hoàn toàn diệt vong? Họ vẫn còn một cường giả đã thành tựu cảnh giới tiên nhân. Đúng vậy. Sao? Đúng vậy. Trần Thường Tinh gật đầu nói,
Chỉ là ngươi không cần lo lắng, tiên nhân khi tiến vào tiên giới sẽ trở nên vô cùng bình thường, bởi vì nơi đó đầy rẫy tiên nhân. Thiên đạo của tiên giới cũng mạnh hơn nhiều so với thiên đạo của tu hành giới. Thánh nhân mở ra phi thăng chi môn, tuy xác suất rất thấp, nhưng ít nhất vẫn còn một tia hy vọng. Còn tiên nhân đến tiên giới, muốn trở lại tu hành giới thì gần như không thể. Cho nên ngươi không cần lo lắng lão tông chủ của Vạn Cổ Kiếm Tông trở về tu hành giới báo thù ngươi. Thậm chí, ta còn nghi ngờ, ông nội ngươi có lẽ là vô ý chung phi thăng. Ông nội? Trần Thiên Kiệt khựng lại, hắn luôn biết, ông nội đã đột ngột mất tích 11 năm trước, không ai tìm được tung tích của ông. Có người nói lão gia họ Trần đã chết. Cũng có người nói lão gia họ Trần đang bế quan đột phá cảnh giới thiên nhân ở một khu rừng sâu. Tóm lại, lời đồn đại có rất nhiều. Nhưng chưa từng có ai nghĩ lão gia họ Trần là phi thăng. Thứ nhất là bởi vì phi thăng rất khó, trăm vạn năm mới có chưa đến 10 người phi thăng. Thứ hai là bởi vì khi ông nội mất tích, ông chỉ là hóa cảnh tri thánh, vẫn chưa đạt đến cảnh giới thiên nhân. Ngay cả cảnh giới thiên nhân còn chưa đạt đến, thì càng không thể phi thăng. Vậy tại sao phụ thân lại nghĩ như vậy? Dường như nhận ra sự nghi hoặc của Trần Thiên Kiệt, Trần Thường Tinh giải thích, ngươi cũng biết, cường giả thiên nhân, thần thức có thể bao phủ toàn bộ tu hành giới. Ta từng bí mật rời khỏi Nhất Tuyến Thiên, mất nửa tháng thời gian, dùng thần thức tìm kiếm tung tích ông nội ngươi ở tu hành giới, nhưng không thấy người, cũng không thấy xác. Cho đến khi lần này tu hành giới sụp đổ, ta trở về Nam Thiên Minh, bà nội ngươi mới nói cho ta một bí mật. Nàng nói, khi ông nội ngươi mất tích, không gian phù triện cũng biến mất theo. Không gian phù triện? Trần Thiên Kiệt nhíu mày nói, đó là thứ gì? Trần Thường Tinh nói, trong thời cổ đại hồng hoang, sau khi tổ tiên họ Trần của chúng ta dẹp yên ma họa, cũng có được cơ hội phi thăng. Trước khi phi thăng, ông ta đã để lại 2 bảo vật cho hậu nhân họ Trần. Một là Thái Thanh Danh Đao, còn lại là không gian phù triện. Ngươi hẳn là biết tác dụng của Thái Thanh Danh Đao, còn không gian phù triện này có tác dụng gì, thì vẫn chưa ai có thể tìm hiểu ra. Vì vậy, không gian phù triện liền bị để trong kho báu của họ Trần, phủ bụi ngày đêm. Ta nghi ngờ, lão gia chủ, có lẽ là trong lúc nghiên cứu không gian phù triện, vô ý kích hoạt không gian phù triện, nên đã phi thăng ngay tại chỗ. Trần Thiên Kiệt trợn mắt, phi thăng ngay tại chỗ. Mặc dù lời nói này có chút kinh ngạc, nhưng không thể nghi ngờ gì nữa, khả năng này là rất lớn. Bởi vì không gian phù triện cũng đã biến mất, vậy ông nội ngươi ngoài việc vô ý phi thăng, còn có giải thích nào khác sao? Trần Thường Tinh đã sử dụng thiên nhân thần thức, tìm kiếm khắp tu hành giới suốt nửa tháng trời. Trần Thiên Kiệt nhíu mày hỏi, vậy, gia tộc của mẫu thân không ở tu hành giới, mà ở tiên giới, mẫu thân cũng từ tiên giới đến, đúng vậy. Trần Thường Tinh gật đầu nói, không trách ta khi vừa gặp nàng, liền cảm thấy nàng như một thiên tiên nữ hạ phàm, hóa ra quả thật là tiên nữ. Mẫu thân ngươi vừa nói ra những lời đó, ta còn có chút không tin, cho đến khi ta tận mắt chứng kiến, nàng thi triển thủ đoạn còn khủng khiếp hơn cả thánh thiên nhân, một kiếm chém nứt bầu trời, ta liền không còn nghi ngờ. Ngoài tiên nhân, còn có ai có thể chém nứt bầu trời bằng kiếm? Nhưng Trần Thiên Kiệt không hiểu nói, chẳng phải người nói, cửa phi thăng có cơ hội mở ra, nhưng tiên nhân muốn rời khỏi tiên giới, tiến vào tu hành giới lại gần như không thể. Mẫu thân làm sao đến được tu hành giới? Chương 814. Đây chính là lý do nàng ấy muốn trốn khỏi đó. Trần Thường Tinh thở dài, nói, có lẽ một tiên nhân bình thường muốn rời khỏi tiên giới không dễ dàng, nhưng mẫu thân ngươi không phải tiên nhân bình thường. Gia tộc nàng thuộc hàng những thế lực mạnh mẽ hàng đầu trong cả tiên giới. Nàng có quá nhiều cách để rời khỏi tiên giới. Chỉ là, một gia tộc càng mạnh mẽ, gia quy càng nghiêm ngặt, việc quản thúc đệ tử cũng càng khắc nghiệt. Mẫu thân ngươi là đại tiểu thư của gia tộc, đại diện cho thể diện của gia tộc, càng phải tuân theo đủ loại lễ pháp trong lời nói, việc làm và khi gặp người. Nàng ấy chịu không nổi những ràng buộc đó nên lén rời khỏi gia tộc, trốn khỏi tiên giới, xuống phàm để thư giãn. Kết quả lại gặp ta. Ta và mẫu thân ngươi đã lén nếm trái cấm trước khi thành thân. Vào đêm trước khi thành thân, nàng ấy bất ngờ phát hiện mình có thai chị gái ngươi. Lúc đó rất sợ hãi. Gia tộc tiên giới hùng mạnh, việc kiểm soát độ thuần khiết của huyết mạch còn nghiêm ngặt hơn những gia tộc lớn trong tu hành giới. Mẫu thân ngươi lén xuống phàm không ai phát hiện, nhưng một khi nàng có thai, trong huyết mạch gia tộc xuất hiện thêm một luồng sinh mệnh, những cường giả trong gia tộc sẽ lập tức cảm ứng được. Nàng ấy lo sợ những ngày hạnh phúc bình yên này sẽ bị phá vỡ, nên kéo ta đến thành nhỏ Tề Quốc. Trên bầu trời thành nhỏ thiết lập một tiên nhân lĩnh vực. Tiên nhân lĩnh vực sẽ không ảnh hưởng đến cuộc sống bình thường của người dân trong thành, là vô hình vô sắc, nhưng lại có thể cách ly khí tức huyết mạch, khiến gia tộc không thể cảm nhận được vị trí của nàng. Hơn nữa, từ đó trở đi, nàng ấy cũng không còn sử dụng tiên thuật nữa,
chỉ sợ bị những cường giả trong gia tộc cảm ứng được. Nàng ấy nói với ta rằng, mặc dù gia tộc đã biết nàng ấy xuống phàm, nhưng chỉ cần nàng không còn sử dụng tiên thuật, lại có tiên nhân lĩnh vực cách ly khí tức huyết mạch của ngươi và chị gái ngươi, gia tộc muốn tìm nàng cũng không dễ dàng. Bởi vì trong tinh hà có vô số đại thế giới phàm tục, giống như tu hành giới của chúng ta. Dù cho tiên nhân phương pháp có mạnh mẽ đến đâu, muốn xuống phàm tìm kiếm từng cái một trong vô số đại thế giới này, cuối cùng tìm được chúng ta cũng gần như là chuyện bất khả thi. Nhưng cho đến một ngày, một con hắc long tham lam nhắm đến mẫu thân ngươi. Nghe thấy hai chữ hắc long, Trần Thiên Kiệt lập tức nheo mắt. Hắn nhớ đến xác hắc long trong thế giới thiên thư. Lúc ấy lão dụ đầu đã từng nói, tộc giao nhân có một con hắc long nhận ra thể chất của mẫu thân hắn không tầm thường, muốn ăn mẫu thân để nhằm đột phá cảnh giới thiên nhân. Sau đó bị mẫu thân chém chết, rồi đem xác thể thu vào thế giới thiên thư. Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, vị trí của mẫu thân chính là vì con hắc long kia bại lộ. Là vậy. Trần Thường Tinh thở dài nói, thực lực của con hắc long đó có thể sánh ngang với hóa cảnh tri thánh. Dù ta dưới sự điều dạy của mẫu thân ngươi, tu vi tăng tiến nhanh chóng, mà còn ban cho ta một viên tiên đan, có thể lột xác đổi cốt. Nhưng lúc đó ta chỉ có thực lực của nhập vi thánh nhân, hoàn toàn không phải đối thủ của hắc long. Trong tình thế bị bước đến đường cùng, mẫu thân ngươi vì bảo toàn gia đình ta, cuối cùng đã ra tay, sử dụng tiên thuật, một kiếm chém chết hắc long. Chính lần ra tay đó, khiến cường giả tiên giới của mẫu tộc ngươi từ vô số tu hành đại thế giới cảm ứng được vị trí cụ thể của mẫu thân ngươi. Mẫu thân ngươi vốn định giả chết lừa gạt những người đó, chỉ là cường giả tiên giới, sao có thể dễ dàng bị lừa như vậy? Khi cường giả mẫu tộc tìm thấy mẫu thân ngươi, họ vốn định giết ngươi và tỷ ngươi, vì họ tuyệt đối không cho phép huyết mạch gia tộc trở nên không thuần khiết. Vào thời khắc then chốt, mẫu thân ngươi đã dùng kiếm kề lên cổ mình, lấy cái chết để đe dọa, mới bảo toàn được tính mạng cho hai ngươi. Mẫu thân ngươi dù sao cũng là tiểu thư gia tộc địa vị tôn quý, nếu họ mất chết mẫu thân ngươi, quay về cũng khó bảo toàn tính mạng, nên ta và các ngươi mới miễn cưỡng giữ được một mạng, nếu không thì... Trần Thiên Kiệt kinh tâm động phách. Sau khi biết cha mẹ có khả năng giả chết, hắn và tỷ còn từng oán trách cha mẹ. Nhưng sau khi nghe cha kể lại, Trần Thiên Kiệt mới biết mẫu thân lúc đó vì bảo toàn tính mạng cho hai chị em hắn, suýt nữa đã mất mạng ở Tề Quốc. Chương 815. Trần Thường Tinh mắt đỏ hoe, nắm chặt quyền, giọng nói tràn đầy bất lực và không cam lòng. Mẫu thân con trước khi đi đã dặn dò ta, bảo ta dù thế nào cũng đừng thử tìm nàng ở tiên giới, nếu không chỉ có đường chết, nhưng ta sao có thể cam tâm? Ta và mẫu thân ngươi thật lòng yêu nhau, tại sao lại không thể ở bên nhau? Ta không phục. Ta trong tinh hà mỗi lần chiến đấu với ma tộc đều xông lên hàng đầu, chính là muốn trong máu và lửa ta luyện bản thân, trở nên đủ mạnh mẽ đến mức có thể phi thăng. Ta nhất định phải dùng thực lực chứng minh với tộc mẫu của ngươi, ta xứng đáng với Vân Nương. Nhưng ta đến giờ vẫn không thể mở được cửa phi thăng. Dù trong mắt người ngoài, ta chỉ mất 10 năm để từ nhập vi đột phá đến thiên nhân, nhưng trong mắt ta lại chậm đến cực điểm. Ta hận chính mình vô năng. Hận ta không thể thực hiện lời thề ước hải hẹn sơn minh đã cùng mẫu thân ngươi ước hẹn. Ta hận. Trần Cường Tinh gần như nghiến nát răng, khí tức bùng nổ, toàn bộ bàn ghế, trà cụ trong đại đường đều vỡ tan tành. Trần Thiên Kiệt chứng kiến tất cả, đau lòng vô cùng. Hắn nắm lấy tay Trần Thường Tinh, nghiêm túc nói, cha, người yên tâm, nhất định sẽ có một ngày, người và mẫu thân sẽ trùng phùng. Con không cần lo lắng cho ta. Trần Thường Tinh lấy lại bình tĩnh, chậm rãi nói, ta đã thề sẽ lên tiên giới, thì nhất định sẽ làm được. Ma tộc xâm nhập thì sao, linh khí cạn kiệt, thì sao, ta còn có 1000 năm thọ nguyên để hao phí, ta không tin không thể mở được cửa phi thăng. Trần Thiên Kiệt tâm đầu một trận chấn động. Cha con ta cùng nhau cố gắng, tranh thủ một ngày nào đó đến tiên giới, để toàn bộ tiên giới đều nhìn xem, mắt nhìn của mẫu thân tốt đến nhường nào, hậu nhân của mẫu thân ưu tú đến nhường nào. Ta muốn để cả tộc mẫu phải nhìn chúng ta với con mắt khác. Trần Thường Tinh khẽ cười, nói, ta tin, sẽ có một ngày như vậy. Dù đang cười, nhưng Trần Thiên Kiệt vẫn có thể nhìn ra sự đắng cay trong nụ cười của hắn. Rốt cuộc, đó là tiên giới mà. Khoảnh khắc này, bên ngoài vang lên tiếng nổ long trời lở đất, xem chừng ma tộc đã bắt đầu đại quy mô tấn công. Trần Thường Tinh chậm rãi, vẻ mặt nghiêm túc nói, bất kể cuộc đại chiến này, quân đội ma tộc có mạnh mẽ đến đâu, ta nhất định sẽ vì con và chị con mở ra một con đường bình an. Ta 10 năm nay đều không thể mở được phi thăng chi môn, đã phụ lòng mẫu thân các ngươi rồi, không thể lại phụ các ngươi được nữa. Lời nói vừa dứt, Trần Thường Tinh thân hình lóe lên, biến mất tại chỗ, lao về phía chiến trường. Ý chí chiến đấu của Trần Thiên Kiệt vào khoảnh khắc này mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Phụ thân nói tóm lại, cũng chỉ là một thành viên bình thường,
Trong vô số tu sĩ của tu hành giới, dù mạnh mẽ đến đâu cũng khó lòng nghịch thiên cải mệnh, nhưng bản thân hắn thì khác. Hắn có thiên thư. Thiên thư là bảo vật của tiên giới. Những việc cha không làm được thì nên để con trai là hắn đến làm. Cha, mẹ, hai người cứ yên tâm. Một ngày nào đó, ta sẽ mở được phi thăng chi môn, để lũ tiên nhân kiêu ngạo kia nhìn xem. Những con kiến từ nhân gian bay lên cũng có thể làm lay chuyển đại thụ. Ta muốn để cả tiên giới nhìn cho rõ, cái gì gọi là nắm đấm của kẻ nhỏ bé. Lời nói vừa dứt, Trần Thiên Kiệt đột ngột đứng dậy, nuốt xuống vài viên hoàng hồn đan, bắt đầu luyện chế lò cuối cùng của Thái Thanh Thần Đan. Muốn mở được phi thăng chi môn, ít nhất họ không thể chết trong cuộc nhân ma đại chiến này. Mà muốn giành được chiến thắng trong cuộc chiến này, Trần Thiên Kiệt phải chế tạo ra nhiều hóa cảnh tri thánh hơn. Trần Thiên Kiệt chuẩn bị dùng việc đốt cháy lượng lớn tinh huyết để đổi lấy việc rút ngắn thời gian từ 2 canh giờ xuống còn nửa canh giờ. Mặc dù hành động này sẽ giảm thọ, nhưng Trần Thiên Kiệt không quan tâm. Cuộc chiến cuối cùng này chỉ có thể thắng, không thể thua. Chương 816, Nam Thiên Giới. Trên bầu trời, 1 triệu đại quân ma tộc hùng hổ tiến lên, cờ xí phấp phới, gần như che lấp toàn bộ bầu trời. Dãy núi lục thủy trở nên tối tăm. Rầm, một cầu năng lượng màu đen vàng từ trên trời rơi xuống, kéo theo những đợt sóng lửa nóng bỏng, như sao trổi lao vào dãy núi lục thủy. Kèm theo một tiếng nổ vang vọng trời đất, cả dãy núi bị san phẳng, suối nguồn bùng nổ, cá thú đều chết hết. 40 vạn đại quân nhân tộc đứng giữa đống đá vụn, cỏ cây tàn lụi, gắt gao nhìn lên đại quân trăm vạn đen kịt trên không, trong mắt tràn ngập sát khí. Tiếng kèn phát động tấn công vừa vang lên, liền hủy diệt tổng bộ của Liên minh Tỉnh Ma. Đây là một lời cảnh cáo của đại quân ma tộc đối với tu hành giới. Xoẹt. 5 bóng người lóe lên, năng lượng thiên nhân mạnh mẽ bao phủ toàn bộ Nam Thiên Giới, tránh cho sinh linh vô tội ngoài dãy núi Lục Sơn bị liên lụy. 5 người này chính là 5 thánh thiên nhân còn sót lại của tu hành giới. Phương Hóa Vũ, lão tổ nhà họ Phương, mặc áo vải và dép rơm. Lâm Kính Chi, lão tổ nhà họ Lâm, mặc áo bào xanh. Yêu Hoàng đáp lệnh, khí tức tôn quý, dung mạo tuấn mỹ ma mị, đội vương miện, gã lão khắp cái đệ nhất tán tu của tu hành giới, luôn tươi cười rạng rỡ, tay phát bầu rượu. Trần Thường Tinh, gia chủ nhà họ Trần, người đã giết chóc 11 năm trên tinh hà. Gầm. Theo sự xuất hiện của 5 cường giả nhất của tu hành giới, 40 vạn đại quân của Liên minh Tỉnh Ma lập tức bùng nổ trong một tiếng hoan hô vang dội trời đất. Thánh thiên nhân, với tư cách là những cường giả siêu cấp đứng trên đỉnh kim tự tháp của tu hành giới, sự xuất hiện của họ đối với đại quân liên minh không nghi ngờ gì là một liều thuốc bổ tâm thần. Họ không biết đại quân ma tộc có bao nhiêu binh lực, chỉ biết rằng với 5 thánh thiên nhân này, bầu trời Nam Thiên Giới sẽ không sụp đổ. Trần Thiên Kiệt ở đâu? Lúc này, một đọa thiên ma 12 cánh đứng ra từ đại quân ma tộc. Người này ánh mắt âm u, mặt lộ vẻ tàn nhẫn, tỏa ra sát khí nồng nặc. Tên này đã giết hại mấy vạn đại quân của ta, bản hoàng muốn nghiền nát xương tro của hắn. Trần Thiên Kiệt tuy vẫn đang luyện đan, nhưng cũng nghe thấy tiếng ma âm vang vọng khắp Nam Thiên Giới này. Hắn khẽ nheo mắt, nhận ra vị đọa thiên ma 12 cánh này chính là ma hoàng của bộ lạc Thiên Dần. Việc hắn chém giết mấy vạn ma tộc ngoài thành Thăng Long, thậm chí luyện chế thủ lĩnh Robert của Bạch Ma thành một con rối, hiển nhiên đã trở thành người mà Thiên Dần ma hoàng muốn giết nhất. Chỉ dựa vào ngươi còn chưa đủ tư cách để gặp minh chủ Nam Thiên Minh. Trần Thường Tinh bước một bước, Hoàng Tuệ kiếm lóe lên ánh kiếm lạnh lẽo. Ha ha ha, Trần Thường Tinh, chúng ta lại gặp nhau rồi. Thiên Dần ma hoàng rung động 12 cánh đen ánh kim khổng lồ, lạnh cười. 3 năm trước ở Tinh Hà, chúng ta đã từng giao thủ. Nghe nói Trần Thiên Kiệt là con trai ngươi. Tốt, rất tốt. Hai cha con các ngươi quả nhiên có duyên với bộ lạc Thiên Dần của ta. Nếu vậy, bản hoàng sẽ trước tiên giết ngươi, rồi lại giết con trai ngươi. Lời nói vừa dứt, Thiên Dần ma hoàng đột nhiên biến mất khỏi chỗ đứng. Trần Thường Tinh cũng hừ lạnh một tiếng, bước ra, lao về phía Tinh Hà. Họ đã là đối thủ cũ, quen với việc chiến đấu ở Tinh Hà. Nếu muốn đánh một trận sảng khoái, quyết sinh tử, tự nhiên phải chuyển chiến trường đến Tinh Hà. Phương Hóa Vũ, lăn ra đây cho bản hoàng. Lúc này, trong đại quân ma tộc lại bay ra một vị đọa thiên ma 12 cánh. Người này chính là Thiên Mão Ma Hoàng mà Trần Thiên Kiệt từng gặp ở Phương Sơn. Chương 817. Lão tổ nhà họ Phương mặc áo vải, chân đi hài cỏ, bay lên không trung, lạnh lùng cười nói, hóa ra là ai, khí thế hùng hổ, la hét om sòm, lại là ngươi, con chó mất chủ. Ngày đó tại Phương Sơn, 4.000 đệ tử của ta tộc Phương đã bức lui hàng vạn đại quân của các ngươi ma tộc, ngươi lại chưa chiến đã sợ, còn dám mặt dày vô sỉ kiêu ngạo trước mặt ta. Hừ. Thiên Mão Ma Hoàng lạnh cười một tiếng, nói, thời điểm đó ngươi ẩn náu sâu trong gia tộc Phương,
Ta chỉ tưởng ngươi đã bước vào cảnh giới thánh thiên nhân nhiều năm rồi. Những ngày này mới biết, ngươi lúc đó chỉ là làm ra vẻ mạnh mẽ, mặt mũi mà ta đã mất tại Phương Sơn, nên tìm lại trong trận chiến hôm nay. Ta và ngươi đấu một mình, ngươi dám chấp nhận sao? Có gì không dám. Phương Hóa Vũ ngẩng đầu lên, chiến ý sông tận trời, cũng lao về phía Tinh Hà. Dù Phương Hóa Vũ không có tự tin đánh bại Thiên Mão Ma Hoàng, nhưng trong cuộc chiến sinh tử giữa tu hành giới và ma tộc này, tất cả mọi người đều ôm tâm ý phải chết, hắn cũng không ngoại lệ. Như yêu hoàng đáp lệnh đã nói, lợi ích chúng sinh, sống chết mặc kệ, há vì may rủi mà tránh né. Có gan. Thiên Mão Ma Hoàng lạnh cười một tiếng, lập tức rung động 12 cánh vũ mạ vàng đen, theo sát Phương Hóa Vũ. Ông. Lúc này, trong đội quân ma tộc, bay ra vị đọa thiên ma 12 cánh thứ ba. Vị ma hoàng cường giả này đến từ bộ lạc Thiên Ngọ, hiệu là Thiên Ngọ Ma Hoàng. Này đó chính là hắn dẫn đầu đại quân ma tộc, tấn công bên ngoài Liên minh Tây Thiên, suốt 5 ngày 5 đêm, khiến Liên minh Tây Thiên không có khả năng vân ra một đội quân viện trợ thành Thăng Long. Lâm Kính Chi. Thiên Ngọ Ma Hoàng nhìn về phía đối thủ cũ của mình, chế nhạo nói, khi ngươi và ta giao chiến tại Tây Vực, vẫn chưa phân được thắng thua, hôm nay dám so tài cao thấp, cũng quyết sinh tử với ta, há gì sợ hãi. Lâm Kính Tri ngẩng đầu ưỡn ngực, cười hào sảng. Trước đây tại Tây Vực, ta đã nghĩ rằng 12 cánh vũ mạ vàng đen của ngươi không tệ, nếu đem bán tại Thiên Địa Thương Hội, chắc chắn có thể bán được giá tốt. Nếu khách hàng chia ma tộc các ngươi bẩn thỉu, thì cứ để chắc gái ta Tư Hân nghịch ngợm vậy. Nghe vậy, tiếng cười vang vọng trên mặt đất. Lâm Tư Hân cũng khẽ nhếch môi, tìm chết. Thiên Ngọ Ma Hoàng cảm thấy bị sỉ nhục tột cùng, lập tức gầm lên một tiếng, trực tiếp rung động 12 cánh vũ mạ vàng đen, lao thẳng tới đánh Lâm Kính Chi. Lâm Kính Chi hừ lạnh một tiếng, không hề sợ hãi, cầm kiếm nghênh chiến. Rầm, một tiếng nổ lớn. Cuộc chiến giữa các cường giả thiên nhân có sức mạnh khủng khiếp đến mức nào? Mặc dù 5 vị thánh nhân đã phân ra một tia năng lượng thiên nhân để bảo vệ Nam Thiên Giới, nhưng dư ba của nó vẫn lan rộng hàng triệu dặm, phá hủy hàng chục giới vực xung quanh Nam Thiên Giới. Cuộc chiến của thiên nhân thật đáng sợ. Lâm Kính Chi biết rõ, nếu tiếp tục đánh, năng lượng thiên nhân của Nam Thiên Giới e rằng không chịu nổi chấn động của trận chiến, lập tức hóa thành một mũi tên bay về phía Tinh Hà. Muốn trốn đâu? Thiên Ngọ Ma Hoàng lạnh lùng quát một tiếng, đuổi theo Lâm Kính Chi. Đến đây, trên bầu trời liên minh Tĩnh Ma, chỉ còn lại 2 vị thánh thiên nhân. Yêu Hoàng đáp lệnh và lão khất cái cầm bình rượu. Áp lực lên 2 người họ tăng vọt. 400.000 đại quân của liên minh Tĩnh Ma không biết ma tộc có bao nhiêu ma hoàng, nhưng họ lại rõ ràng. Giờ đây, 2 người họ phải đối mặt với 9 vị đọa thiên ma 12 cánh. Nếu 9 vị ma hoàng cường giả đó vây công họ, việc tự bảo vệ bản thân sẽ vô cùng khó khăn. Nhưng vào lúc này, ma tộc đột nhiên thổi lên đèn chiến, giết. Trong nháy mắt, hàng triệu đại quân ma tộc đen kịt như mưa sao băng, xông thẳng vào 400.000 đại quân Tĩnh Ma trên mặt đất. Yêu Hoàng đáp lệnh lập tức giơ cao tay phải, khí thế uy nghiêm của hoàng giả bao trùm toàn bộ liên minh Tĩnh Ma. Giết, cha! Theo mệnh lệnh của Yêu Hoàng đáp lệnh, 400.000 đại quân Tĩnh Ma bay lên trời. Trận chiến cuối cùng quyết định sự sống chết của tu hành giới. Chỉ chờ bùng nổ. Chương 818. Vừa mới chạm mặt, triệu quân ma tộc và 40 vạn đại quân liên minh đã có ít nhất 1000 thi thể rơi xuống từ trên không, rơi vào đống đổ nát của dãy núi. Yêu Hoàng đáp lệnh và lão khất cái nheo mắt, dùng thần thức quan sát mọi biến hóa trên chiến trường. Trong số ngàn thi thể đó, người và ma lẫn lộn, hiển nhiên liên minh chưa rơi vào thế hạ phong ngay từ đầu. Họ biết hơn 200 vị hóa cảnh tri thánh đã đóng vai trò vô cùng quan trọng. Nếu không phải Trần Thiên Kiệt gắng gượng, một hơi luyện chế ra hơn 100 viên Thái Thanh Thần Đan phẩm chất thần, kéo khoảng cách giữa liên minh và đại quân ma tộc lại, e rằng trận chiến cuối cùng này sẽ không thể kéo dài quá một ngày. Đại quân liên minh đã phải chịu thất bại thảm hại. Đại tiểu thư cẩn thận. Đường Chủ Ám đi theo bên cạnh Lâm Tư Hân, một trưởng vỗ nát đầu của một cường giả tử ma, bảo vệ Lâm Tư Hân ở phía sau. Tất cả cường giả của Thần Phong Đường đều là những tử sĩ do Lâm Hóa Đằng đích thân bồi dưỡng, tuyệt đối trung thành với cha con nhà Lâm, dù phải lao mình vào lửa nước, hy sinh tính mạng cũng không hề trần trừ. Từ khi Lâm Hóa Đằng giao Thần Phong lệnh cho Lâm Tư Hân, nhiệm vụ của Thần Phong Đường là bất chấp mọi giá để bảo vệ Lâm Tư Hân. Phó đường chủ Thần Phong Đường và các cường giả bán thánh đã toàn bộ chiến tử tại thành Thăng Long. Giờ đây Thần Phong Đường chỉ còn Đường Chủ Ám, y cũng sẽ tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ của mình, bảo vệ Lâm Tư Hân. Ít nhất cho đến khi y thân tử đạo diệt vong, tuyệt đối sẽ không để Lâm Tư Hân gặp bất kỳ nguy hiểm nào đến tính mạng. Đường Chủ Ám cẩn thận. Lâm Tư Hân cảm kích vỗ vai Đường Chủ Ám, sau đó lấy ra một bảo vật phẩm chất cực phẩm từ trong nhẫn chữ vật.
Bảo vật phẩm chất cực phẩm này có tên là Hàng Ma Sử, là bảo vật truyền gia của nhà Lâm, một bảo vật phẩm chất cực phẩm duy nhất còn sót lại của các thế hệ trước. Trước trận huyết chiến cuối cùng này, Lâm Hóa Đằng đã giao Hàng Ma Sử cho Lâm Tư Hân, để Lâm Tư Hân dùng để bảo mệnh. Lâm Hóa Đằng là một thương nhân. Trong suốt những năm tháng lên đên trên Thương Hải, hắn đã rèn luyện được một trái tim đủ lạnh lùng và sắc bén. Miễn là có thể đạt được mục đích, hắn có thể không tiếc hy sinh bất cứ ai. Nói một câu đại nghịch bất đạo, đối với Lâm Hóa Đằng mà nói, thậm chí cả lão tổ nhà họ Lâm trong lòng hắn, cũng chỉ là một con bài của nhà họ Lâm sau khi bị vật hóa mà thôi, không có gì quan trọng hơn lợi ích. Ngoài Lâm Tư Hân, Thiên Địa Thương hội, thậm chí cả nhà họ Lâm, thực sự không có ai quan trọng hơn Lâm Tư Hân sao? Dĩ nhiên là có. Dù là lão tổ nhà họ Lâm hay vị quân sư Lâm Sơn Vũ gánh vác toàn bộ cục diện của Thiên Địa Thương hội, thậm chí là bản thân Lâm Hóa Đằng, tầm quan trọng của họ đối với nhà họ Lâm, đối với Thiên Địa Thương hội đều vượt trên Lâm Tư Hân. Nhưng Lâm Hóa Đằng không quan tâm. Dù bản thân hắn chiến tử cũng được, duy chỉ có Lâm Tư Hân không được chết. Lâm Tư Hân là phần duy nhất không thể cắt bỏ, không thể hy sinh trong mắt tên thương nhân ích kỷ này. Từ khoảnh khắc Lâm Tư Hân chào đời, khóc thét lên, Lâm Hóa Đằng đã thề trong lòng, vì sinh mệnh nhỏ bé này, dù đối đầu với tiên nhân hắn cũng không sợ. Ở không xa Lâm Tư Hân, Lâm Hóa Đằng và Đại Uyển Tứ Quỷ đang liên thủ tấn công ma tộc. Toàn bộ nhà họ Lâm đều biết, Lâm Hóa Đằng bí mật bồi dưỡng 2 lá bài tẩy. Lá bài tẩy đầu tiên là Thần Phong Đường, toàn bộ người nhà họ Lâm đều biết. Còn lá bài tẩy thứ hai chính là Đại Uyển Tứ Quỷ. Tây vực từng có một quốc gia tên là Đại Uyển. Đại Uyển có một bí thuật vô cùng độc đáo, có thể 4 người hợp nhất, thậm chí có thể một người hóa 4, giỏi ẩn nấp và ám sát. Khi Đại Uyển diệt quốc, Lâm Hóa Đằng đã dùng tiền bạc, hậu hĩnh thuê 4 vị hoàng tử tu luyện bí thuật này đến bên cạnh mình. 4 cường giả đang tỏa ra khí tức hóa cảnh trước mắt, chính là lá bài tẩy khác của Lâm Hóa Đằng, Đại Uyển Tứ Quỷ. Khi Đại Uyển Tứ Quỷ 4 người hợp nhất, thậm chí có thể phát huy ra chiến lực đỉnh phong hóa cảnh. Chương 819. Đừng vây quanh bên cạnh ta nữa. Lâm Hóa Đằng thấy Lâm Tư Hân lấy ra Hàng Ma Sử phòng thân, lập tức thấp giọng nói, các ngươi 4 người đi bảo vệ đại tiểu thư, nếu trên người nàng mất đi một sợi lông, ta sẽ hỏi tội các ngươi. Rõ. 4 người như quỷ mị biến mất giữa không trung, khi xuất hiện lại đã ẩn thân bên cạnh Lâm Tư Hân. Họ không ra tay tấn công ma tộc, mà chuyên tâm ẩn mình trong khe nứt không gian để bảo vệ Lâm Tư Hân. Mỗi khi có ma tộc tiếp cận Lâm Tư Hân, một trong số Đại Uyển Tứ Quỷ sẽ lập tức ra tay, trấn sát cường giả ma tộc đó. Khi có Bạch Ma thủ lĩnh đánh lui Đường Chủ Ám, rồi tấn công Lâm Tư Hân, Đại Uyển Tứ Quỷ sẽ ngay lập tức hợp nhất, bộc phát ra chiến lược đỉnh phong hóa cảnh, chiến đấu vì Lâm Tư Hân. Vì vậy dù Lâm Tư Hân cầm trong tay Hàng Ma Sử, lại chém giết trong đại quân ma tộc, nhưng vẫn không có cơ hội sử dụng pháp bảo thần thông. Lúc này, một khu vực khác của chiến trường rộng lớn, Phương Thiến và Phương Vũ, 2 tiểu gia hỏa bi sát phía sau Phương Thiên Hành. Phương Thiên Hành dùng phòng ngự cương khí bảo vệ 2 người, trong đại quân ma tộc Tả Đột Hữu Xung, điên cuồng chém giết. Trước nội chiến Phương gia, Phương Thiên Hành luôn là một người rất kín đáo. Phương gia chỉ biết hắn có thiên phú tu luyện tốt, nhưng ít khi thấy hắn ra tay, không hiểu rõ về Phương Thiên Hành lắm. Nhưng cho đến khi Phương Thiên Hành bị kích động, bắt đầu giết người, mọi người mới kinh ngạc phát hiện, một người kín đáo như Phương Thiên Hành lại tu luyện theo con đường chứng đạo bằng giết chóc. Chứng đạo bằng giết chóc là con đường mạnh nhất trong tất cả các đại đạo tu luyện. Vì vậy Phương Thiên Hành bằng một mình đã bình nội chiến, giết vô số người. Khi Phương Thiên Khoát và Vạn Cổ Kiếm Tông liên thủ, hắn chém giết 3 vị thánh nhân. Tại Ngự Ma Thành, Phương Thiên Hành đứng trước mặt Trần Thiên Kiệt, dám đối địch với cả tộc Giao Nhân. Hắn chỉ bề ngoài trông giống một nho sinh áo xanh, nhưng một khi bắt đầu giết chóc, tâm kiếm sắc bén vô cùng, một đi không trở lại, chỗ nào cũng phá tan. Phương Thiến mới không lâu tiến vào thần hoàn cảnh, cảnh giới của Phương Vũ cũng không cao, nên 2 chị em chỉ có thể đi theo sau Phương Thiên Hành, chiến đấu với ma tộc dưới sự bảo vệ của ông. Một khi bất lực, Phương Thiên Hành sẽ vung kiếm khí, giúp 2 chị em giải quyết nguy cơ. Chỉ là số lượng của ma tộc quá nhiều, nhìn thấy Phương Thiên Hành dù mạnh mẽ, nhưng phía sau lại kéo theo 2 gánh nặng nhỏ. Các cường giả ma tộc lập tức coi 2 chị em nhà họ Phương là lỗ hổng để đối phó Phương Thiên Hành. Giết nhỏ trước, rồi giết gia. Một thủ lĩnh Bạch Ma nhận thấy Phương Thiên Hành dùng giết chém để chứng đạo, bản thân là hóa cảnh đỉnh phong, trong đối chiến với Phương Thiên Hành lại không chiếm được thượng phong, liền lập tức quát lớn, ông. Tổng cộng 6 ma vương 6 cánh vỗ cánh thịt, lộ vẻ dữ tợn, từ phía sau Phương Thiên Hành xông ra, mục tiêu chính là 2 chị em nhà họ Phương. Cảm nhận được ác ý từ các cường giả ma tộc,
Một sát khí ngút trời đột nhiên bùng phát từ trên người Phương Thiên Hành. 2 lần nội chiến, tất cả mọi người đều coi ta là quả mềm để bóp, nhưng đối mặt với bất kỳ kẻ thù nào, ta cũng chỉ ra một kiếm. Trên đời này, chưa từng có ai thấy được sự cực hạn của việc chứng đạo bằng giết chém. Hôm nay, ta sẽ dạy cho các ngươi, những thú vật ma tộc này, mở to mắt ra. Lời nói vừa dứt, Phương Thiên Hành chỉ kiếm lên bầu trời, ánh kiếm trong nháy mắt chiếu sáng cả thiên địa. Xoẹt! Trong chớp mắt, ánh kiếm bạc lấp lánh đó lại biến thành màu đỏ máu. Trong biển máu đỏ ngập trời, vô số hung hồn ác linh lao ra. Lấy Phương Thiên Hành làm trung tâm, tất cả ma tộc trong phạm vi trăm trượng đều bị hung hồn ác linh nuốt chửng, ngay cả cặn bã cũng không còn sót lại. Một kiếm chém rớt 18 ánh nhân. Chương 820, một khu vực khác trên chiến trường. 2 người sư đồ của Bạch Y Quan không liên thủ với ai. Bạch Y thước tha xuyên hành trong đại quân ma tộc, tựa như quỷ mị. Hễ nơi nào sư đồ 2 người đi qua, ma tộc ắt sẽ lộ vẻ ngớ ngẩn, rơi vào thuật mị hoặc. Bạch Y Quan sở trường nhất chính là thuật mị, hoặc tôn chỉ là dùng thân nhân tộc tu luyện ra thuật mị, hoặc không kém cạnh Cửu Vĩ Tiên Hồ nhất tộc. Sự thật chứng minh thuật mị hoặc của Bạch Y Quan đích thực rất mạnh, thậm chí cường giả bạch ma mà sức mạnh tinh hà cũng không thể phát huy tác dụng, lại rơi vào sự mê hoặc của sư đồ 2 người, và luôn xuất hiện một điểm đỏ trên cổ khi sắp tỉnh táo lại. Điểm đỏ đó sẽ nhanh chóng mở rộng theo dòng máu trào ra, cuối cùng biến thành một lỗ thủng như kiếm đâm. Trước tiên giết con yêu nữ kia. Các cường giả ma tộc gầm lên một tiếng, có đến 3 bạch ma, 10 ma vương 6 cánh vây quanh 2 người. Mỹ phụ áo trắng nói với thiếu nữ búi tóc đuôi dê, sư phụ đã từng nói, điều quan trọng nhất của một nữ nhân là phải có mị lực, phải không? Thiếu nữ búi tóc đuôi dê chớp đôi mắt long lanh, gật đầu lia lịa như chim sẻ mổ thóc. Mỹ phụ áo trắng nói, vậy hôm nay sư phụ sẽ cho con xem, mị lực của nữ nhân rốt cuộc lớn đến đâu. Lời nói vừa dứt, từng đợt bạch quang chợt từ Mỹ phụ áo trắng tỏa ra, bao phủ lấy 13 cường giả ma tộc. Thân hình của 13 cường giả ma tộc lập tức khựng lại, tất cả đều rơi vào trạng thái mê muội, khuôn mặt lộ vẻ si mê. Mỹ phụ áo trắng chỉ vào thiếu nữ búi tóc đuôi dê, nói, đi, đâm xuyên cổ họng bọn chúng, để chúng biết thế nào là đóa hồng có gai. Vâng. Thiếu nữ búi tóc đuôi dê nhanh chóng xông lên. Mỹ phụ áo trắng vẫn không quên nhắc nhở, giết người phải duyên dáng, điều quan trọng nhất của chúng ta phụ nữ là phải có mị lực. Biết rồi. Thiếu nữ búi tóc đuôi dê miệng nói biết rồi, nhưng khi ra tay lại như đồ tể chém heo, vung mạnh cánh tay, dao trắng đâm vào, dao đỏ rút ra. Không lâu sau, 13 cường giả ma tộc đã bị thiếu nữ búi tóc đuôi dê cắt cổ. Mỹ phụ áo trắng đỡ chán thở dài, đứa nhỏ này, nếu có một nửa mị lực của sư phụ, cũng đủ để khuynh quốc khuynh thành rồi. Đại quân ma tộc và đại quân nhân tộc số lượng vô cùng đông đúc, chiến trường bao phủ phạm vi xa hơn nhiều so với dãy núi lục thủy đã hóa thành phế tích. Tình hình chiến trường biến hóa khôn lường, sinh tử do mệnh, khó lòng dự đoán. Không phải tất cả mọi người đều như Phương Thiên Hành những cường giả đỉnh phong tàn sát ma tộc, tựa như chém heo. Vẫn còn rất nhiều tu sĩ liên minh đang ở thế bất lợi. Nhiều hóa cảnh chi thánh, vì vừa mới sử dụng Thái Thanh Thần Đan đột phá, cảnh giới không ổn định, tuy có thể giao chiến với bạch ma cường giả, nhưng lại rất khó chiếm được ưu thế. Tộc Giao Nhân tổng cộng chỉ có hơn 10 thánh nhân, trong thời gian ngắn đã có 3 người chiến tử, khiến tộc trưởng Ngao Thân đau lòng không thôi. Trần Thường ít còn khá hơn một chút, dù sao cũng nghiên cứu võ kỹ vô cùng thấu đáo, có thể dựa vào đó để bù đắp sự bất ổn về cảnh giới. Quân chủ hắc ám của Tu La Điện thì thảm hại. Vì quân chủ hắc ám tỏa ra khí tức hóa cảnh, một hoàng tộc của bộ lạc Thiên Hợi là Bạch Ma đã nhắm đến hắn, dẫn theo một đám cường giả ma tộc dây giết. Phải biết rằng, toàn bộ Tu La Điện cũng chỉ có quân chủ hắc ám là thánh nhân, những người khác bao gồm Quỷ Thám Hoa, Hỏa Nữ Tu La, Mặt Cuồng Đao đều là bán thánh đỉnh phong tu sĩ. Một bạch ma của bộ lạc Thiên Hợi, 2 ma vương 6 cánh, một đám tử ma, chém giết họ đến nỗi tan tác, bỏ chạy thục mạng. Chương 821, Quỷ Thám Hoa bị không biết kẻ nào một cước đá vào mông, vừa kêu đau đớn vừa hét lớn với quân chủ hắc ám, đại ca, huynh là anh ruột của ta, huynh bảo vệ một chút huynh đệ cũng không được sao? Quỷ Thám Hoa gào lên, ngươi cái tên này không thể thấy sắc quên nghĩa, chỉ bảo vệ Hỏa Nữ Tu La, sao không bảo vệ ta một chút chứ? Quân chủ hắc ám trợn mắt, mắng, ngươi nhóc này, lại đội mũ cho ta, mắt ngươi nhìn thấy ta bảo vệ Hỏa Nữ Tu La ở đâu, ta còn chưa lo được bản thân mình, còn mẹ nó có sức mà bảo vệ mấy cô nương nữa chứ. Ha! Quỷ Thám Hoa cười tô toét, nói với Hỏa Nữ Tu La bên cạnh, ngươi xem này, đây chính là đàn ông, khi theo đuổi ngươi thì ngày nào cũng gọi tiểu bảo bối, có nguy hiểm thì lại gọi ngươi là cô nương. Hỏa Nữ Tu La lập tức nhìn quân chủ hắc ám với ánh mắt giết người. Cái phỉ!
Quân chủ hắc ám thốt một câu tục tiểu, liều mạng bị cường giả bạch ma đánh cho phun ra một ngụm máu già, quay người lại, một kiếm chém hai ma vương 6 cánh đang vây khốn mọi người Tu La Điện. Quỷ Thám Hoa cùng những người khác lập tức cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Cảm ơn phó điện chủ. Quỷ Thám Hoa cười gian. Cút ngay. Quân chủ hắc ám chỉ vào máu trên miệng mình, nói, nếu tận thế đại kiếp có thể kết thúc, xem ta không đánh ngươi một trận. Quân chủ hắc ám vốn là thành chủ địa ngục ma thành, địa vị tôn cao, uy nghiêm đầy người, tính cách trầm ổn. Nhưng từ khi đi theo Quỷ Thám Hoa cùng những người khác, những lời tục tiểu bắt đầu không rời miệng, cả người toát ra một vẻ bất khôn vô lễ. Nhưng phải nói rằng, Quỷ Thám Hoa quả thực là kẻ khó ưa nhất trong Tu La Điện. Cái miệng của hắn có thể khiến người sống tức chết, có thể khiến người chết sống lại. Chỉ là quân chủ hắc ám tuy giải quyết được nguy cơ cho Quỷ Thám Hoa cùng những người khác, nhưng lại không thể giải quyết được khó khăn của bản thân. Dù sao hắn cũng là người nhờ đan dược để nâng cao cảnh giới vẫn chưa vững chắc. Trong quá trình chiến đấu với cường giả bạch ma, thế yếu càng ngày càng nghiêm trọng. Rất nhanh, bạch ma liền tìm được cơ hội, cổ tay lật một cái, một đoạn đao rút ra, trực tiếp đâm về phía tim của quân chủ hắc ám. Cửu tự chân ngôn. Bên cạnh Quỷ Thám Hoa thấy vậy, đồng tử co lại, vội vàng thi triển ra lá bài tẩy mạnh nhất của mình. Nhưng lá bài tẩy này của hắn lại không nhằm vào bạch ma, mà là nhằm vào quân chủ hắc ám. Quỷ Thám Hoa chỉ là bán thánh, thế công của hắn căn bản không gây được bất kỳ uy hiếp nào cho bạch ma. Nhưng thế công đánh lên người quân chủ hắc ám lại khiến quân chủ hắc ám thân thể khẽ nghiêng, tránh được chỗ hiểm, chỉ là cánh tay bị rạch một đường máu. Phù. Quỷ Thám Hoa thở ra một hơi, hướng quân chủ hắc ám là một thủ thế đắc ý. Quân chủ hắc ám trong lòng cảm kích, bề ngoài lại trừng mắt nhìn Quỷ Thám Hoa một cái, sau đó nuốt một viên hoàng hồn đan, tiếp tục giao chiến với bạch ma. Nhưng bạch ma có thể đánh bại quân chủ hắc ám một lần, liền có thể đánh bại hắn lần thứ hai. Rất nhanh, bạch ma lại lần nữa tìm được một cơ hội tấn công tuyệt vời, lại một lần nữa đâm đoạn đao về phía tim của quân chủ hắc ám. Mà lần này Quỷ Thám Hoa cùng những người khác bị tử ma 6 cánh cuốn lấy, căn bản không có lực lượng hỗ trợ quân chủ hắc ám, không tốt. Thấy vậy, sắc mặt Quỷ Thám Hoa cùng những người khác tái mét. Quân chủ hắc ám cũng thần sắc run rẩy, trên mặt lộ ra vẻ tuyệt vọng, vô thức nhắm mắt lại. Mà ngay tại lúc ngàn cân treo sợi tóc này, một đạo mũi tên năng lượng 4 màu phá không mà đến. Thân thể của bạch ma cường giả lập tức cứng đờ tại chỗ, một lỗ máu xuất hiện ở tim. Quân chủ hắc ám, Quỷ Thám Hoa, Hỏa nữ Tu La cùng những người khác mãnh liệt quay đầu lại, tiếp theo liền lộ vẻ mừng rỡ. Chỉ thấy Trần Thiên Kiệt đang ở xa cười với họ, trong tay vẫn nắm một chương cung đen. Trần Thiên Kiệt xuất quan rồi. Chương 822 là điện chủ. Quỷ Thám Hoa cùng những người khác mắt sáng lên, nhao reo hò. Xem này. Quỷ Thám Hoa cười tô toét với quân chủ hắc ám nói, tại sao ngươi là điện chủ phó, còn điện chủ kia là chính? Không thấy được sự khác biệt sao? Ta nguyện ý. Quân chủ hắc ám liếc nhìn Quỷ Thám Hoa nói, điện chủ của chúng ta đã giết hạ hầu bá vương, được làm phó cho cường giả như vậy, đó là vinh hạnh của ta. Ồ? Quỷ Thám Hoa kinh ngạc nói, ngươi mới gia nhập Tu La Điện không lâu, đã học hết ưu điểm của ta rồi, định bợ là độc môn tuyệt kỹ của ta, ngươi lại lén học, mau quỳ xuống dập đầu 3 cái, tôn ta làm sư. Quân chủ hắc ám nổi gân xanh. Nếu không phải đang ở chiến trường, hắn nhất định đánh cho Quỷ Thám Hoa không nhận ra mẹ mình. Đừng ồn nữa, chiến đấu rồi. Hỏa nữ Tu La trừng hai người một cái, rồi thân mình bay lên, lao vào chiến trường. Quỷ Thám Hoa và quân chủ hắc ám, dù đang trêu chọc nhau, cũng hiểu rõ đây không phải lúc phân tâm, lập tức thi lễ với Trần Thiên Kiệt, rồi cùng ma tộc giao chiến. Thấy Trần Thiên Kiệt xuất quan, yêu hoàng đáp lệnh và lão khất cái cũng hơi thở phào nhẹ nhõm. Dù sao đi nữa, Trần Thiên Kiệt cũng có chiến lược của thiên nhân, có Trần Thiên Kiệt và họ cùng đối phó 9 gã đọa thiên ma 12 cánh còn lại, áp lực của họ sẽ giảm đi rất nhiều. Trên chiến trường, 3 gã đọa thiên ma 12 cánh từ tầng mây bay xuống, xông vào chiến trường, bắt đầu tàn sát những hóa cảnh chi thánh vốn đã ít ỏi của liên minh tỉnh ma. Lão khất cái và yêu hoàng đáp lệnh nhìn nhau, nói, ngươi cứ giữ vững phòng thủ, để ta ứng phó. Yêu hoàng đáp lệnh không hề khách khí, gật đầu đồng ý. 300 năm trước, lão khất cái đã là vô địch nhân gian, vì vậy mới ẩn cư núi rừng, hàng ngày cùng chim thú hoa cỏ làm bạn. Trong 300 năm này, tâm cảnh của lão khất cái chắc chắn đã lên một tầng cao mới, sự lĩnh ngộ đối với các loại thần thông pháp môn võ kỹ cũng chắc chắn càng thêm thấu triệt. Nói lão khất cái là cường giả số 1 của tu hành giới cũng không quá lời. Nếu tộc ma có tổng cộng 12 vị ma hoàng thủ lĩnh, vậy lão khất cái càng mạnh mẽ thì trách nhiệm càng lớn.
Vì vậy hắn quyết định một mình chống lại 3 tên, dùng sức mạnh của bản thân chặn đứng 3 vị đọa thiên ma 12 cánh kia. Yêu Hoàng đáp lệnh nhìn bóng lưng phóng khoáng của lão khất cái, trên mặt hiện lên một tia kính trọng. Tiếp đó, hắn ngẩng đầu nhìn lên thiên khung. Vẫn còn 6 vị đọa thiên ma 12 cánh chưa lộ diện. Yêu Hoàng đáp lệnh phải phòng bị chúng, phòng khi 6 vị ma hoàng kia đột nhiên ra tay, khiến liên minh Tĩnh Ma chịu tổn thương nặng nề. Công thế của thiên nhân cường giả không phải những kẻ dựa vào Thái Thanh Thần Đan để cưỡng ép nâng cao thực lực như những hóa cảnh thánh nhân có thể đối phó được. Điều khiến Yêu Hoàng đáp lệnh không hiểu là 6 vị đọa thiên ma 12 cánh còn lại đang làm gì? Lẽ ra ưu thế lớn nhất của tộc ma chính là có 12 vị thánh thiên nhân. Nếu 12 vị thiên nhân cường giả kia cùng ra tay ngay từ đầu, liên minh Tĩnh Ma hoàn toàn không có khả năng chống đỡ. Nhưng tộc ma lại có tới 6 vị đọa thiên ma 12 cánh vẫn chưa lộ diện đến bây giờ. Có chuyện bất thường ắt có nguyên nhân. Yêu Hoàng đáp lệnh trong lòng có một cảm giác bất tường. Ra. Lúc này, Trần Thiên Kiệt vừa cứu xong những người của Tu La Điện, rồi lấy ra rối gỗ Robert, giao cho nó 46 viên Thái Thanh Thần Đan. Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, rối gỗ Robert lập tức mang theo Thái Thanh Thần Đan xuyên hành giữa chiến trường, giao đan dược cho mỗi vị nhập vi thánh nhân mà nó tiếp xúc được. Những nhập vi thánh nhân nhận được Thái Thanh Thần Đan vui mừng khôn xiết, vội vàng ngó nghiêng xung quanh, muốn tìm một nơi an toàn hơn để đột phá rồi nói sau. Lúc này, Trần Thiên Kiệt cao giọng nói, tất cả những ai nhận được Thái Thanh Thần Đan, đến chỗ ta sẽ hộ pháp cho các ngươi. Chương 823. Nghe lời này, mọi người vui mừng khôn xiết. Trần Thiên Kiệt từng giết Hạ Hầu Bá Vương, có Trần Thiên Kiệt bảo hộ, không nghi ngờ gì là an toàn nhất. Xoẹt. Thế nên, hàng chục nhập vi thánh nhân nhanh chóng rời khỏi chiến trường, đến sau lưng Trần Thiên Kiệt ngồi khoanh chân thiền định, bắt đầu mượn nhờ Thái Thanh Thần đang nắm bắt hóa cảnh bản nguyên. Đa tạ Trần Minh Chủ. Trần Minh Chủ cao nghĩa. Trần Thiên Kiệt chắm trước mặt mọi người, ngẩng đầu ưỡn ngực, mẻ cung hết cỡ, một mũi tên thần 4 màu bắn ra. Phá tinh. Mũi tên nhập vào khe nước không gian, khi tái xuất hiện đã xuyên thủng tim một cường giả bạch ma. Trần Thường Ích, người đang dần rơi vào thế hạ phong, quay đầu lại, nhìn Trần Thiên Kiệt mỉm cười hài lòng. Trần Thiên Kiệt cười đáp lại tiểu thúc một cái, rồi tiếp tục bẻ cung hết cỡ, hỗ trợ từ xa các hóa cảnh thánh nhân của Liên minh Tĩnh Ma. Trước khi dung hợp hậu thổ chi tinh, mũi tên của Trần Thiên Kiệt có thể dây sát ma vương 6 cánh. Giờ đây đã đột phá bán ánh đỉnh phong, linh lực cũng từ tam thuộc tính biến thành tứ thuộc tính, uy lực của toái tinh chi tiễn tự nhiên càng mạnh. Mỗi một mũi toái tinh chi tiễn đều có thể chính xác vô ngộ dây sát một cường giả bạch ma, đối phương căn bản không thể tránh né. Chỉ cần bị Trần Thiên Kiệt trọn trúng, liền đồng nghĩa với cái chết. Suy, hơn 10 mũi toái tinh chi tiễn phá không mà đi, hơn 10 cường giả bạch ma ngã xuống. Những hóa cảnh chi thánh được Trần Thiên Kiệt cứu đều quay đầu lại hướng Trần Thiên Kiệt chắp tay cảm tạ. Trong đó còn có cả tộc trưởng tộc Giao Nhân Nhao Thân, lão gia chủ Vân Gia Vân Vô Tà, gia chủ Long Gia Long Thắng Xương, tông chủ Ngự Thú Tông Mục Thương Ưng, và cả gia chủ Hà Gia Hà Ngư. Mặc dù khi hỗ trợ gia tộc Phương, Hà Ngư đã đoạn tuyệt quan hệ với gia tộc Hà, nhưng sau khi Vạn Cổ Kiếm Tông bị diệt, Hà Ngư tự nhiên quay trở lại gia tộc Hà. Thực lực của Hà Ngư cũng không yếu, chỉ tiếc là mất một cánh tay. Nếu không phải nền tảng đủ vững chắc, thực lực e rằng còn không bằng Vân Vô Tà cùng những người khác dùng Thái Thanh Thần Đan để đột phá thành hóa cảnh thánh nhân. Và khi Trần Thiên Kiệt cứu Hà Ngư, ánh mắt của Hà Nhu Vũ khi nhìn Trần Thiên Kiệt càng thêm nồng đậm vẻ cảm kích. Trên thực tế, từ khi Trần Thiên Kiệt đến giúp đỡ gia tộc Phương, thái độ của Hà Nhu Vũ đối với Trần Thiên Kiệt đã hoàn toàn thay đổi. Vù. Đồng thời khi Trần Thiên Kiệt bắn chết bạch ma, phía sau liên tục có hóa cảnh khí tức lan tỏa. Ngày càng nhiều nhập vi thánh nhân đột phá thành hóa cảnh tri thánh. Đa tạ Trần Minh Chủ đã giúp đỡ, chúng ta đi chiến đấu. Những hóa cảnh thánh nhân vừa đứng dậy, chắp tay thi lễ với Trần Thiên Kiệt, sau đó vội vã gia nhập chiến trường. Trần Thiên Kiệt mỉm cười gật đầu. Với việc Liên minh Tĩnh Ma lại có thêm vài chục hóa cảnh chi thánh, trên thực tế, hoàng tộc Bạch Ma trong đại quân ma tộc đã không còn đáng sợ nữa. Số lượng hóa cảnh của Liên minh Tĩnh Ma đã nghiền nát hoàng tộc Bạch Ma. Những hóa cảnh thánh nhân mới gia nhập càng có thể bù đắp những thiếu sót trong quân đội nhập vi bán thánh, thần hoàng. Một hóa cảnh thánh nhân có thể sánh với trăm vạn quân. Vì những bạch ma bình thường đã không thể gây ra mối đe dọa cho Liên minh Tĩnh Ma, mục tiêu của Trần Thiên Kiệt cũng bắt đầu chuyển sang những thủ lĩnh bạch ma. Những thủ lĩnh bạch ma toàn là cường giả hóa cảnh đỉnh phong, cũng là kẻ thù thực sự mà Liên minh Tĩnh Ma đang đối mặt. Trần Thiên Kiệt quét mắt nhìn, ước chừng số lượng thủ lĩnh bạch ma của ma tộc ít nhất cũng phải hơn 40 người. Chương 824. Tuy rằng thông qua Thái Thanh Thần Đan,
Số lượng hóa cảnh thánh nhân của Liên minh Tỉnh Ma đã vượt qua ma tộc, nhưng giữa hóa cảnh và thiên nhân vẫn còn cách một đỉnh phong hóa cảnh. So với số lượng cường giả đỉnh phong hóa cảnh, Liên minh Tỉnh Ma liền rơi vào thế tuyệt đối bất lợi. Hơn nữa, Trần Thiên Kiệt đã nhiều lần giao chiến với thủ lĩnh Bạch Ma, rất rõ ràng khoảng cách giữa hóa cảnh thánh nhân bình thường và cường giả đỉnh phong hóa cảnh lớn đến nhường nào. Yêu Hoàng đại nhân, người trước tiên để mắt đến những thủ lĩnh ma hoàng, ta đi hỗ trợ mọi người. Trần Thiên Kiệt hướng về Yêu Hoàng đáp lệnh, cao giọng hô một tiếng, sau đó liền nắm chặt Thông Thiên Cung, tung người lao vào chiến trường. Yêu Hoàng đáp lệnh vẫn chưa động thủ, chủ yếu là đang để mắt đến động tĩnh của Đọa Thiên Ma 12 cánh. Tuy rằng 6 thủ lĩnh ma hoàng còn lại vẫn luôn không lộ diện, nhưng đáp lệnh luôn có một cảm giác không lành. Nhưng Trần Thiên Kiệt nhân cơ hội này để trước tiên khuếch đại ưu thế của liên minh, không nghi ngờ là một chuyện tốt. Hô! Trần Thiên Kiệt giờ đây đã có tu vi bán thánh đỉnh phong, xông vào chiến trường chẳng khác nào hổ lạc vào bầy cừu. Những cường giả ma tộc thấy Trần Thiên Kiệt chỉ là một bán thánh, liền nảy ý định lên đầu hắn. Chỉ là tất cả cường giả ma tộc tiếp cận Trần Thiên Kiệt, bất kể là Tử Ma Vương hay cường giả Bạch Ma, cơ bản đều không thể tiến vào phạm vi 3 thước trước mặt hắn, liền sẽ chết dưới Thông Thiên Côn. Thông Thiên Côn trong lúc giết chém, tán phát ra ánh sáng đen quái dị, tỏ ra vô cùng hân hoan. Giờ đây hắn dùng Thông Thiên Côn đã quen tay, điều khiển như chính cánh tay mình. Trần Thiên Kiệt trước đây nghe lão dụ đầu nói, Thông Thiên Côn đã sinh ra linh tính, sắp có được cảm xúc của con người, chỉ cần có đủ vật liệu luyện khí tốt, liền có thể thăng cấp lên phẩm cấp pháp bảo cực phẩm, thậm chí còn có thể sinh ra khí linh. Đối với chuyện này, Trần Thiên Kiệt rất coi trọng. Tiểu Thông a, Tiểu Thông, ngươi chờ ta, đợi khi tai họa này qua đi, ta sẽ đi giúp ngươi tìm kiếm vật liệu luyện khí thượng hạng. Trần Thiên Kiệt vuốt ve thân gậy một hồi, rồi bắt đầu chém giết về phía những thủ lĩnh Bạch Ma kia. Số cường giả đỉnh phong hóa cảnh của Liên minh Tỉnh Ma rất ít, thậm chí chưa đến 10 người, tự nhiên không thể chống đỡ được hơn 40 thủ lĩnh Bạch Ma của ma tộc. Trần Thiên Kiệt lúc đầu rất lo lắng cho Phương Thiến và Phương Thiên Hành, nhưng quét mắt nhìn cha con hai người, phát hiện Phương Thiên Hành cũng giống như Ninh Thu Hòa, đều dùng giết chém để chứng đạo, tuy chưa đạt đến đỉnh phong hóa cảnh, nhưng cũng có thể chém giết thủ lĩnh Bạch Ma. Lâm Tư Hân càng không cần Trần Thiên Kiệt lo lắng, huống hồ trong tay cầm một pháp bảo cực phẩm Hàng Ma Sử, lại có Đường Chủ Ám và Đại Uyển Tước Quỷ bảo vệ, chỉ cần đối thủ không phải Đọa Thiên Ma 12 cánh, thì cũng không có chuyện gì xảy ra. Còn về tỷ và bà nội, Trần Thiên Kiệt đặc biệt để Robert Khôi Lỗi qua giúp đỡ. Bỗng nhiên, ánh mắt Trần Thiên Kiệt rơi vào người Hoắc Lôi Thần, minh chủ của Thánh thể Liên minh. Con đường luyện thể suy tàn không chỉ vì quá trình tu luyện vô cùng đau khổ, mà còn vì con đường luyện thể có giới hạn. Nếu thể chất chỉ là kim cương, khi dù đạt đến cửu tinh cảnh giới, cũng chỉ có chiến lực bán thánh đỉnh phong. Nếu thể chất là thân thể sơn hà, đạt đến cửu tinh cảnh giới, dù trong nhập vi thánh nhân, thực lực cũng là thấp nhất. Ngay cả thể xác ma thần, đạt đến cửu tinh cảnh giới, cũng chỉ có thể có chiến lực hóa cảnh, cả đời không thể chạm đến cảnh giới thiên nhân. Vì vậy, Trần Thiên Kiệt rất coi trọng những tu sĩ luyện thể kiên nghị đến tận xương tủy của Thánh thể Liên minh. Hiện tại, Hoắc Lôi Thần đang giao thủ với một thủ lĩnh Bạch Ma, và rõ ràng đang ở thế bất lợi, trên người xuất hiện không ít vết thương sâu đến tận xương. Vũ khí mà thủ lĩnh Bạch Ma sử dụng là Bạch Kim Ưng Chảo, mỗi lần giáng xuống người Hoắc Lôi Thần đều xé toạc vài thớ thịt. Liên minh chủ Hoắc cẩn thận. Thấy thủ lĩnh Bạch Ma đánh lui Hoắc Lôi Thần, bỗng nhiên với tốc độ cực nhanh vòng ra sau lưng Hoắc Lôi Thần, chuẩn bị tập kích vào sau tim của y. Trần Thiên Kiệt đồng tử co lại, xúc địa thành thốn. Trần Thiên Kiệt thân hình như điện, trong nháy mắt xuất hiện bên cạnh Hoắc Lôi Thần, một cung đánh về phía thủ lĩnh Bạch Ma đang lén tập kích. Phù! Thủ lĩnh Bạch Ma đột cảm gió ác ập đến, đồng tử co lại, theo bản năng nâng hai tay lên đỡ. Oanh! Một tiếng nổ lớn. Chương 825. Đầu lĩnh Bạch Ma vì không kịp thi triển ác chủ bài, tự nhiên không thể đỡ được một côn của Trần Thiên Kiệt, móng vuốt Bạch Kim Ưng đứt vỡ ngay tại chỗ, một ngụm máu tươi phun ra, hướng mặt đất rơi xuống. Liên minh chủ Hoắc. Trần Thiên Kiệt nhìn những vết thương trên người Hoắc Lôi Thần, lo lắng nói, còn chống đỡ được chứ? Hoắc Lôi Thần tuy tóc bạc phơ, nhưng tinh thần vẫn còn minh mẫn, thân thể cường tráng. Nghe vậy, Hoắc Lôi Thần liền ưỡn ngực, hào mãi nói, chỉ là một vài vết thương ngoài da thôi, làm sao có thể chống đỡ không nổi? Ngươi cũng là tu sĩ luyện thể, lẽ ra phải biết, những vết thương này và đau khổ, khi chúng ta đột phá, căn bản không thể so sánh được. Ha, đúng vậy. Trần Thiên Kiệt cười tô toét, chỉ cần ngươi khiêu chiến những Bạch Ma bình thường là được, hà tất phải một trận chiến với đầu lĩnh Bạch Ma. Đầu lĩnh Bạch Ma thường là thân thuộc trực hệ của Thiên Ma 12 cánh, huyết mạch ma hoàng cực kỳ mạnh,
Nếu ngươi có chuyện gì, Hoắc Thiết Tháp tên đó sẽ điên mất. Hoắc Lôi Thần lắc đầu nói, chiến lược của đại quân liên minh vốn không bằng ma tộc. Nếu những đầu lĩnh bạch ma này không ai đối phó, sẽ gây ra tổn thất nặng nề cho đại quân liên minh trong thời gian ngắn. Chúng ta là tu sĩ luyện thể, tuổi thọ ngắn. Cái lão già này còn sống được vài năm nữa, chi bằng nhân lúc còn cử động được, phát huy chút nhiệt tình còn lại. Nếu nhất định phải có người hy sinh, sao lại không thể là ta? Nghe những lời này, Trần Thiên Kiệt khựng lại một lúc, sau đó kính nể, Hoắc Lôi Thần và Hoắc Thiết Tháp, hai ông cháu này đều là cùng một loại người. Đều là những người đàn ông đỉnh thiên lập địa. Lão gia tử, những đầu lĩnh bạch ma này, để ta đối phó, các ngươi ai cũng không cần phải chết. Trần Thiên Kiệt chắp tay với Hoắc Lôi Thần, sau đó liền lao vào đám đông. Với thực lực hiện tại của Trần Thiên Kiệt, giết đầu lĩnh bạch ma đơn giản, như trở bàn tay. Bất luận kẻ nào bị Trần Thiên Kiệt chọn làm mục tiêu, hầu như không ai có thể trốn thoát khỏi sự truy sát của Trần Thiên Kiệt. Chỉ là Trần Thiên Kiệt tuy mạnh, nhưng thủ lĩnh bạch ma vẫn phải giết từng người một. Huống chi chiến trường quá rộng lớn, hắn không thể kịp thời viện binh đến mọi ngóc ngách. Trên chiến trường liên tục có hóa cảnh thánh nhân ngã xuống. Các thủ lĩnh bạch ma giống như thần chết nắm liềm, không ngừng gặt hái sinh mạng của các cường giả trong liên minh thánh nhân. Các cường giả trong liên minh trong lúc này lại bị những thủ lĩnh bạch ma kia giết đến kinh hồn tán đảm. Nhưng may mắn thay, quân tâm vẫn chưa tan vỡ, bởi vì vào thời khắc quan trọng, các cường giả Nam Cảnh đã xông lên phía trước. Nam Cảnh tuy bởi vì Nhất Tuyến Thiên mà nhân tài suy giảm, vận khí tổn hại, lại bị Trung Châu xem như man di, nhưng chính bởi vì sự rèn luyện hàng triệu năm của Nhất Tuyến Thiên khiến cho phong khí của vùng đất Nam Cảnh này trở nên đặc biệt dũng mãnh. Trong đại đường liên minh Tỉnh Ma, chính là các cường giả Nam Cảnh tiên phong dẫn đầu, quyết chiến sống mái với ma tộc. Đối mặt với các thủ lĩnh bạch ma hùng mạnh, các cường giả Nam Cảnh càng là thân tiên song trận. Ngoài Hoắc Thiết Tháp ra, tông chủ Liệt Diễm Tông là Kiếm Bình Sinh, dựa vào một trái tim kiên định không lùi bước, một mình một kiếm, độc đương 3 vị thủ lĩnh bạch ma. Khi Trần Thiên Kiệt đến bên cạnh Kiếm Bình Sinh đã máu thịt lẫn lộn, trên người không còn một mảng da lành lặn, nhưng ánh mắt vẫn tràn đầy kiên định. Viện trưởng Kiên Nam Thánh Viện là Hoàng Phủ Thanh Phong, cường giả hóa cảnh đỉnh phong duy nhất của Nam Cảnh, càng là dựa vào một bộ kiếm pháp tự sáng tạo Tiểu Chu Thiên Tam Bách Lục Thập Kiếm, bằng một mình sức lực chặn 6 vị thủ lĩnh bạch ma. Toàn thân tắm máu, sau khi chém giết 3 vị thủ lĩnh bạch ma, bị thêm 3 vị thủ lĩnh bạch ma khác tập kích đến chết, thân tử đạo tiêu. Sự bi tráng của các cường giả Nam Cảnh, sự ngã xuống của Hoàng Phủ Thanh Phong đã hoàn toàn kích động tính hiếu chiến và ý chí chiến đấu của toàn bộ đại quân liên minh. Chương 826, Kiếm Bình Sinh bị trọng thương, cùng với sự ngã xuống của Hoàng Phủ Thanh Phong, cũng đã khơi dậy cơn thịnh nộ của Trần Thiên Kiệt. Hắn liên tục xuyên hành giữa đại quân người và ma, liên tục tập kích những thủ lĩnh bạch ma có thực lực cường đại. Rất nhanh, số lượng thủ lĩnh bạch ma trong đại quân ma tộc đã không còn quá 15. Mạch Tạp Tư quét mắt nhìn Trần Thiên Kiệt với ánh mắt lạnh lẽo, trong mắt tràn đầy sát ý, gần như có thể phun ra lửa. 12 bộ lạc của ma tộc không chỉ được đặt tên theo 12 địa tri, mà còn được sắp xếp thứ hạng cực lực theo 12 địa tri. Trong 12 bộ lạc này, bộ lạc Thiên Tử là tồn tại mạnh nhất. Thủ lĩnh bạch ma Mạch Thập Tư là thúc ruột của thủ lĩnh Ma Hoàng, đồng thời cũng là tồn tại có thực lực mạnh nhất trong tất cả các thủ lĩnh bạch ma của toàn bộ đại quân ma tộc, địa vị chỉ đứng sau 12 vị Ma Hoàng. Chỉ nghe Mạch Tạp Tư thấp giọng quát, những thủ lĩnh bạch ma còn sót lại vội vã hội tụ về phía hắn. Không thể để tên nhóc đó tiếp tục tiêu diệt từng người một được nữa. Mạch Tạp Tư lạnh giọng nói, ta có thể thấy hắn khí huyết rất hư, không biết vì lý do gì đã tiêu hao rất nhiều tinh huyết, thậm chí cả dương thọ cũng hao tổn không ít. Tất cả thủ lĩnh bạch ma chúng ta liên thủ, dù không thể giết chết hắn, cũng không đến nỗi vô lực chống trả trước mặt hắn. Những thủ lĩnh bạch ma còn lại đều gật đầu. Họ thực sự đã bị Trần Thiên Kiệt dọa sợ. Những thủ lĩnh bạch ma đã chết, trong tay Trần Thiên Kiệt, ngay cả một côn cũng không chống đỡ được. Ai biết khi nào Trần Thiên Kiệt sẽ giết đến đầu họ. Thà rằng liên thủ liều mạng còn hơn là chết một cách vô giá trị. Thời khắc này, khi các thủ lĩnh bạch ma hội tụ lại, Trần Thiên Kiệt cũng chú ý đến Mạch Tạp Tư, người có quyền nói chuyện nhất. Ánh mắt hai người chạm nhau, trong không trung dường như bùng lên những tia lửa. Ngay lúc này, từ phía sau đại quân ma tộc, trong tầng mây, 12 cánh đen ánh kim che khuất bầu trời, lại một vị ma hoàng nữa xuất hiện. Người này chính là Thiên Tỵ Ma Hoàng, thực lực và địa vị xếp thứ 6 trong 12 vị ma hoàng. Thiên Tỵ Ma Hoàng vừa xuất hiện, liền vung cánh che trời lấp đất, khí thế kinh người xông thẳng đến Trần Thiên Kiệt. Rất hiển nhiên, việc Trần Thiên Kiệt trên chiến trường săn giết thủ lĩnh bạch ma, ma hoàng đều tận mắt chứng kiến. Cùng với khí tức thiên nhân bao trùm toàn bộ chiến trường, Trần Thiên Kiệt lập tức
nắm chặt Thông Thiên Côn, thần sắc trở nên ngưng trọng. Thế này thì tốt rồi, không cần chúng ta ra tay nữa. Mạch Tạp Tư lạnh cười một tiếng, không còn quan tâm đến Trần Thiên Kiệt nữa, mà vung tay lớn, dẫn đầu một đám thủ lĩnh Bạch Ma giết đến chỗ sư đồ Bạch Y Quan. Người phụ nữ quyến rũ Bạch Y kia liên tục thi triển mỹ thuật trên chiến trường, không biết bao nhiêu cường giả Bạch Ma chết trong tay nàng. Quan trọng hơn, mỹ thuật của người phụ nữ Bạch Y không chỉ khiến đối thủ của nàng sa đọa, mà còn ảnh hưởng đến các ma tộc đang tác chiến xung quanh. Vì Trần Thiên Kiệt bị Thiên Tỵ Ma Hoàng nhắm đến, nên mục tiêu của Mạch Tạp Tư tự nhiên cũng chuyển sang người phụ nữ Bạch Y, phép dung hợp. Hàng Long. Thấy Thiên Tỵ Ma Hoàng giết đến, Trần Thiên Kiệt thấp giọng hô một tiếng, một hư ảnh kim long ngẩng cao dậy. Chiêu trò vặt vãnh. Thiên Tỵ Ma Hoàng hừ lạnh một tiếng, 12 cánh đen ánh kim dùng sức mạnh mẽ, trực tiếp đập tan hư ảnh kim long kia, rồi lại đập về phía Trần Thiên Kiệt. Cánh che trời lấp đất, tựa như 12 ngọn núi lớn cắm trên lưng. Trước những cánh đen ánh kim hung hãn, Trần Thiên Kiệt nhỏ bé như một con kiến. Rầm. Thông Thiên Côn nặng nề đập vào cánh, những chiếc lông đen rụng xuống, Trần Thiên Kiệt bị bắn bay ra ngoài, lộn nhào trên không trung hàng chục vòng mới giữ được thân hình. Máu tươi tràn ra từ khóe miệng. Chỉ có nhiêu đây thực lực thôi sao? Ánh mắt Thiên Tỵ Ma Hoàng tràn đầy khinh miệt. Chương 827. Trần Thiên Kiệt nheo mắt lại. Ngày trước, hắn có thể giết Hạ Hầu Bá Vương là bởi vì đã sử dụng lá bài tẩy mạnh nhất Ngũ Hành Thần Quang. Uy lực của Hàng Long đương nhiên không thể so sánh với Ngũ Hành Thần Quang được hợp thành từ linh lực 4 thuộc tính. Ngoài ra, Hạ Hầu Bá Vương mới đột phá đến cảnh giới thiên nhân được vài tháng, nền tảng chưa vững, thực lực kém xa Thiên Tỵ Ma Hoàng. Quan trọng hơn, ngay cả Mạch Tạp Tư cũng có thể nhìn ra, Trần Thiên Kiệt khí huyết suy yếu. Vừa rồi vì luyện chế 3 lò Thái Thanh Thần Đan trong vòng nửa canh giờ, hao tổn gần 20 năm tuổi thọ, tóc đã chuyển sang màu xám, còn điểm suýt vài sai. Mà còn tốt cho bá các bậc cha, mẹ tổng ta, dòng trị tốt trá thái, khẩn trị tốt cha thác ta, nạt và tan tai trong ta đàn ra, con, trả, và, đa, phọc. Một bên mất đi, một bên tăng cường, Trần Thiên Kiệt tự nhiên không phải đối thủ của Thiên Tỵ Ma Hoàng. Trần Minh Chủ, ngươi đi đối phó những thủ lĩnh Bạch Ma. Lúc này, Yêu Hoàng đáp lệnh chú ý đến thế yếu của Trần Thiên Kiệt, lập tức thân hình lóe lên, đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt. Hắn nhìn mái tóc xám của Trần Thiên Kiệt, cùng những nếp nhăn đột ngột xuất hiện nơi khóe mắt, trong lòng dâng lên một chút kính trọng. Một thiếu niên mới chỉ hơn 20 tuổi, lại có thể hy sinh lớn như vậy vì tu hành giới. Cũng khó trách con gái Đáp Kỷ luôn nhớ mãi không quên Trần Thiên Kiệt. Được. Trần Thiên Kiệt biết mình hiện tại vẫn đang trong trạng thái hồi phục, liền không giả vờ, cúi đầu với Yêu Hoàng đáp lệnh nói: Yêu Hoàng đại nhân, ngài cẩn thận. Nói xong, Trần Thiên Kiệt liền lao về phía Mạch Tạp Tư và những người khác. Vào lúc này, một thiên ma 12 cánh nữa xuất hiện từ sau tầng mây. Những cường giả ma hoàng tất nhiên không thể để Trần Thiên Kiệt tiếp tục săn giết Bạch Ma, đối thủ của ngươi là ta. Yêu Hoàng đáp lệnh thấy vậy, gầm nhẹ một tiếng, đột nhiên biến thành nguyên hình, hóa thành một con cửu vĩ tiên hồ khổng lồ hơn cả núi non. Yêu Hoàng đáp lệnh vừa đối phó Thiên Tỵ Ma Hoàng, vừa đưa ra 9 cái đuôi trắng như tuyết, cuộn lấy Thiên Sửu Ma Hoàng vừa mới xuất hiện. Nhanh đi! Cửu vĩ tiên hồ gầm gừ một tiếng về phía Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt run rẩy toàn thân, lo lắng nhìn Yêu Hoàng đáp lệnh một cái, sau đó nghiến răng lao thẳng vào Mạch Khắc Tư cùng những người khác. Ưu thế lớn nhất của đại quân ma tộc chính là số lượng thủ lĩnh Bạch Ma. Vì vậy muốn giảm thiểu hiệu quả thương vong của liên minh Tĩnh Ma, Mạch Khắc Tư cùng những người khác phải chết. Đây cũng là lý do tại sao Yêu Hoàng đáp lệnh không tiết lộ nguyên hình, mà vẫn tranh thủ thời gian cho Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt hiểu rõ tâm ý của Yêu Hoàng đáp lệnh, sao dám trì hoãn thêm nữa. Hắn chỉ có thể nhanh chóng giải quyết Mạch Khắc Tư, cùng những người khác mới có thể giải phóng tay đi hỗ trợ Yêu Hoàng đáp lệnh. Hiện tại, dưới sự vây công của Mạch Khắc Tư cùng những thủ lĩnh Bạch Ma khác, sư phụ và đồ đệ Bạch Y Quan đã rơi vào thế tuyệt đối bất lợi. Mặc dù mỹ thuật của Mỹ Phụ Bạch Y rất mạnh, nhưng khó có thể khiến tất cả thủ lĩnh Bạch Ma đều sa ngã, đặc biệt là Mạch Khắc Tư, với thực lực và địa vị chỉ đứng sau 12 vị ma hoàng, gần như có thể bỏ qua mỹ thuật của Bạch. Mặc dù mỹ thuật ta tác Bạch Trắc A, mặc dù mỹ thuật của ta vào thái địa khác, Mạch Khắc Tắc và chỉ tốt, trà ta, Mạch Kè, Nê, Hành Bệnh Ra, Mạc Đi, Mệt, Mạch Sa, Đi Trước Trà, mỹ thuật và thân pháp là hai lá bài tẩy lớn nhất của Bạch Y Quan. Khi mỹ thuật không phát huy được tác dụng, sư phụ và đồ đệ chỉ có thể trốn chạy. Chỉ là tốc độ của hai người nhanh đến đâu cũng không chống lại được sự vây đuổi, chặn bắt của hơn 10 thủ lĩnh Bạch Ma. Nhìn thấy nắm đấm của một thủ lĩnh Bạch Ma,
sắp nghiền nát đầu của thiếu nữ búi tóc đuôi sam. Một cái đuôi trắng của tiên hồ lóe lên như tia chớp. Suy, tim của thủ lĩnh bạch ma đó bị tiên hồ trắng đuôi xuyên thủng ngay lập tức. Yêu hậu Mị Nương bảo vệ tiểu hồ yêu đến bên cạnh sư phụ và đồ đệ Bạch Y Quan. Phượng Vũ, lâu rồi không gặp. Yêu hậu Mị Nương khẽ ngẩng khuôn mặt tuyệt đẹp đầy quyến rũ, trên mặt nở một nụ cười nhẹ. Quan chủ Bạch Y Quan nở chán thở dài, nói rằng kẻ thù gặp nhau, tình địch càng thêm đỏ mắt. Ai ngờ ngươi lại cứu mạng đồ đệ của ta, vậy ta còn lấy lý do gì để giết ngươi đây? Tình địch. Nghe hai chữ này, tiểu hồ yêu và thiếu nữ búi tóc đuôi sam đồng thời nhướng mày, nghi ngờ nhìn hai mỹ phụ tuyệt phẩm. Chương 828, Mị Nương khẽ cười nói, 400 năm trước, đáp lệnh chọn ta, ngươi luôn cho rằng là bị ta hơn về sắc đẹp, nên đã tìm mọi cách gia nhập Bạch Y Quan ẩn thế để tu luyện mỹ thuật. Ta tưởng 400 năm trôi qua, mọi chuyện đều phai nhạt, không ngờ ngươi vẫn chấp niệm sâu như vậy. Hư! Quan chủ Phượng Vũ kêu lên, nói, ai nói ta chấp niệm sâu? Nếu ta còn chấp niệm, sớm đã bất chấp tôn quy xuất sơn rồi. Đây chẳng qua là ngươi cứu mạng đệ tử của ta có chút khó xử, nên nói vài lời khoác lác, để tìm bậc thang sao. Nói xong, Phượng Vũ nhìn tiểu hồ yêu, cười hiền lành nói, trông thật đẹp, y như mẹ ngươi khi còn trẻ vậy. Tiểu hồ yêu, nhận ta làm mẹ nuôi đi. Mị Nương khẽ hừ nói, ta bây giờ cũng còn rất trẻ. Thấy đại địch ngay trước mắt, Mị Nương và Phượng Vũ lại bắt đầu nói chuyện. Điều này khiến Mạch Khắc Tư có chút bực mình. Cả gan khinh thị ta, thật là tự tìm chết. Mạch Khắc Tư gầm lên một tiếng, vung tay lớn, một đám thủ lĩnh bạch ma lập tức vây giết lên. Xuất! Thấy Mạch Khắc Tư động thủ, yêu hậu Mị Nương thấp giọng quát, chính đuôi hồ ly trắng vút lên trời, tạo thành hình dáng như ô, che khuất bầu trời, bao phủ lên những thủ lĩnh bạch ma. Phượng Vũ mặc bạch y ý niệm vừa động, ánh sáng mỹ thuật trắng lan tỏa ra, trong nháy mắt bao bọc Mạch Khắc Tư cùng những người khác. Hai người nhìn nhau, khóe miệng khẽ cong lên. Phi xưa, khi cả hai cùng theo đuổi yêu hoàng đáp lệnh, bọn họ hận không thể xé xác đối phương. Ai ngờ 400 nhiều năm sau, hai người lại liên thủ chống địch. Vận mệnh thật là kỳ diệu. Âm thanh ma quái. Thấy một đám thủ lĩnh bạch ma lại xuất hiện trạng thái thất thần trong nháy mắt, dưới sự tấn công của mỹ thuật, Mạch Khắc Tư gầm lên một tiếng, giọng như sấm rền, lan tỏa khắp nơi. Âm thanh ma quái như có thực chất, hiện ra dưới dạng sóng, tỏa ra ánh sáng màu đen vàng. Khi âm thanh ma quái lan tỏa, ánh sáng mỹ thuật trắng lập tức tan biến không dấu vết. Những thủ lĩnh bạch ma nhanh chóng hoàn hồn, vẻ mặt kinh hãi. Không thể không nói, mỹ thuật của Bạch Y Quan là ảo thuật đáng sợ nhất mà họ từng thấy, còn đáng sợ hơn cả ảo thuật của tử ma. Những bạch ma này đều tiến hóa từ tử ma, có một hiểu biết nhất định về ảo thuật, rất rõ nếu Phượng Vũ không chết sẽ gây ra tổn thất to lớn đến mức nào cho đại quân ma tộc, nên sau khi ma hoàng ra tay đối phó Trần Thiên Kiệt, chúng mới lập tức xoay chuyển họng súng, quyết định trước tiên giết Bạch Y Quan sư đồ hai người. Các ngươi chống đỡ lão hồ ly kia, ta đi giết cái đàn bà tiện hạ đó. Mạch Khắc Tư thấp giọng quát, các thủ lĩnh bạch ma lập tức hiểu ý, nhau thi triển ác chủ bài, tấn công chính đuôi của Mị Nương đang bao phủ xuống. Hoang! Liên tiếp những ánh sáng trắng tỏa ra. Chính đuôi cáo trắng tiên mặc dù mạnh mẽ, nhưng cũng không chống đỡ được hơn 10 thủ lĩnh bạch ma tấn công đồng thời. Thế công hình dù vừa rơi xuống, liền bị đánh bật trở lại. Mị Nương ăn đau, thu lại chính đuôi, sắc mặt hơi tái đi. Cùng lúc đó, thế công của Mạch Khắc Tư cũng đã đến trước mặt Phượng Vũ. Phượng Vũ thấy tình hình không ổn, thân sắc khẽ biến, vội vàng kêu lên xúc địa thành thốn rồi lùi lại. Chỉ là Mạch Khắc Tư đã sớm đoán được Phượng Vũ sẽ chạy, không đuổi theo, trực tiếp xoay chuyển kiếm đầu, một kiếm đâm tới thiếu nữ búi tóc đuôi sam. Chết tiệt! Phượng Vũ thấy vậy đồng tử co lại, buộc phải quay trở lại, búng ngón tay, một đạo bạch luyện bắn tới Mạch Khắc Tư. Mạch Khắc Tư khóe miệng hơi cong lên. Thân pháp của Phượng Vũ là một trong hai tuyệt kỹ của Bạch Y Quan. Mạch Khắc Tư tự biết rất khó đuổi kịp, nên dùng cách tấn công thiếu nữ búi tóc đuôi sam để Phượng Vũ phải do dự. Sự thật chứng minh lựa chọn của Mạch Khắc Tư là đúng. Bạch Y Quan chỉ truyền một mạch, Phượng Vũ dĩ nhiên không thể khoanh tay đứng nhìn đệ tử chết dưới kiếm của Mạch Khắc Tư. Ta chờ chính là ngươi. Nhìn thấy Phượng Vũ giết đến trước mặt, Mạch Khắc Tư lạnh cười một tiếng, cổ tay lật một cái, kiếm quang rực rỡ. Kiếm pháp đâm tới thiếu nữ búi tóc đuôi sam hóa ra chỉ là chiêu hư, ẩn chứa sâu chiêu thức hư vô, mới là lá bài tẩy để đánh giết Phượng Vũ. Khi Phượng Vũ nhận ra điều này thì đã muộn, vệt sáng trắng như lụa bị nghiền nát trong nháy mắt. Thiếu nữ búi tóc đuôi dê càng bị kiếm khí hất văng, thanh kiếm tỏa ánh sáng đen vàng lóe lên, trong chớp mắt đã đến trước ngực Phượng Vũ. Chương 829. Sư phụ, Phượng Vũ. Thiếu nữ búi tóc đuôi dê đỏ mắt. Yêu hậu Mị Nương cũng co rút đồng tử, nhìn thấy giây lát tiếp theo, Phượng Vũ sắp bị xuyên thủng tim,
Ngay cả Phượng Vũ cũng tuyệt vọng nhắm mắt lại. Phanh. Ngay tại thời khắc mấu chốt này, một cây cung đen như một đạo thiểm điện đen đột ngột tấn công và đã nhanh hơn một bước xuyên thủng ngực Mạch Khắc Tư. Thân thể Mạch Khắc Tư lập tức cứng đờ tại chỗ, đồng tử mở to, thanh kiếm cũng dừng lại ngay trên y phục Phượng Vũ, không thể tiến thêm một tấc. Xì, hắn không thể tin nhìn chằm vào chủ nhân của cây côn đen, hiển nhiên không ngờ rằng chính mình là thiên tử bộ lạc đệ nhất Bạch Ma lại có thể chết đột ngột như vậy. Ngươi, Mạch Khắc Tư vốn muốn nói điều gì đó, nhưng Trần Thiên Kiệt đã rút ra Thông Thiên Côn, máu bắn tung tóe. Mạch Khắc Tư run rẩy toàn thân, thi thể ngã xuống vũng máu, hai mắt trợn tròn, chết không nhắm mắt. Mặc dù Mạch Khắc Tư là thủ lĩnh Bạch Ma mạnh nhất trong toàn bộ đại quân ma tộc, nhưng khi Trần Thiên Kiệt còn ở thần hoàng cảnh, đã có thể chém giết thủ lĩnh Bạch Ma, giờ đã đạt đến bán thánh đỉnh phong, càng không thể để Mạch Khắc Tư vào mắt. May thật. Phượng Vũ giữ được mạng, thở dài một hơi, sau đó cảm kích nhìn Trần Thiên Kiệt nói, đa tạ Trần Minh Chủ. Mỹ Nương và thiếu nữ búi tóc đuôi dê cũng nhanh chóng đón lên. Tiểu chủ nhân. Tiểu Hồ Yêu cười khúc khích, một tay quấn lấy cánh tay Trần Thiên Kiệt. Khóe miệng Trần Thiên Kiệt hơi cong lên, lộ vẻ thân thiện. Ngoan, trước tiên hãy trốn bên cạnh mẹ ngươi, ta giải quyết đám thủ lĩnh Bạch Ma này, rồi nói sao. Tiểu Hồ Yêu ngoan ngoãn gật đầu, sau đó trở về bên cạnh Mỹ Nương. Trần Thiên Kiệt quay ánh mắt về phía những thủ lĩnh Bạch Ma kia. Mất đi Mạch Khắc Tư, đám gia hỏa này chỉ là một đám cát rời rạc, căn bản không tạo thành uy hiếp gì. Hợp nhất chi pháp, Hàng Long. Trần Thiên Kiệt thấp giọng quát một tiếng, một con kim long ngẩng cao đầu lao ra, trực tiếp nuốt chửng 6 vị thủ lĩnh Bạch Ma. Chạy đi. Những thủ lĩnh Bạch Ma còn lại biến sắc, lập tức tán loạn chạy trốn. Chạy. Trần Thiên Kiệt hừ lạnh một tiếng, thân hình lóe lên, một ôm đánh ra. Khoanh. Theo Thông Thiên Côn hung hãn vung lên, hư ảnh kim long cùng 6 vị thủ lĩnh Bạch Ma mất đi khả năng kháng cự đồng thời nổ tung. Ngay sau đó, Trần Thiên Kiệt lại thi triển xúc địa thành thốn đuổi, theo những thủ lĩnh Bạch Ma bỏ chạy. Tốc độ của Trần Thiên Kiệt nhanh đến cực điểm, mỗi khi đuổi kịp một thủ lĩnh Bạch Ma liền trực tiếp vung côn. Khoanh. Những thủ lĩnh Bạch Ma còn lại thậm chí không thể chống đỡ được một tách trà. Ngay trong cuộc săn lùng của Trần Thiên Kiệt, họ lần lượt hóa thành màn mưa máu. Wow, tiểu chủ nhân thật lợi hại. Chứng kiến cảnh này, Tiểu Hồ Yêu lập tức mắt sáng rực, vỗ tay hoan hô. Mỹ Nương mỉm cười nhẹ nhàng, xoa đầu Tiểu Hồ Yêu. Trước đó một thời gian, phi tộc yêu mới biết Tiểu Hồ Yêu lại nhận một chủ nhân là nhân tộc, hoàng tộc, vô cùng phẫn nộ. Phản ứng đầu tiên của tất cả cửu vĩ tiên hồ hoàng thất là giết Trần Thiên Kiệt. Nhân tộc hèn mọn, dám xúi giục công chúa nhỏ của tộc yêu nhận hắn làm chủ, thực sự là một sự xúc phạm lớn đối với hoàng tộc yêu quốc. Sau khi biết Trần Thiên Kiệt đã cứu Tiểu Hồ Yêu, tộc yêu mới thôi ý định giết người, quyết định đi cứu Trần Thiên Kiệt, trả ân tình, sau đó sẽ để Tiểu Hồ Yêu và Trần Thiên Kiệt đoạn tuyệt quan hệ. Nhưng đến tận hôm nay, mối quan hệ giữa Tiểu Hồ Yêu và Trần Thiên Kiệt đã hoàn toàn bị tộc yêu nhắm một mắt, mở một mắt. Rốt cuộc, Trần Thiên Kiệt là tồn tại đã chém giết Hạ Hầu Bá Vương. Trong toàn bộ tu hành giới có bao nhiêu thiên nhân, huống chi trên đại đường liên minh Tỉnh Ma, chính Trần Thiên Kiệt đã giúp quân đội liên minh hàng loạt chế tạo hơn 100 hóa cảnh tri thánh. Trần Thiên Kiệt hiện tại tuyệt đối là một trong số ít người có địa vị cao nhất trong tu hành giới. Chương 830. Tiểu chủ nhân cẩn thận. Ngay lúc này, Mỹ Nương cùng những người khác đột nhiên biến sắc. Bởi vì một thủ lĩnh ma hoàng triển khai 12 cánh đen ánh kim che trời lấp đất, từ tầng mây lao xuống, mục tiêu chính là Trần Thiên Kiệt. Còn hiện tại, yêu hoàng đáp lệnh 1 đánh 2 đã là cực hạn thực lực, không còn ai có thể giúp Trần Thiên Kiệt nữa. Những ma hoàng còn lại chỉ có thể tự Trần Thiên Kiệt ứng phó. Khí tức thiên nhân bất chợt ập đến, khiến Trần Thiên Kiệt toàn thân căng thẳng, gân xanh nổi lên trên mu bàn tay đang nắm chặt Thông Thiên Côn. Theo những thủ lĩnh Bạch Ma bị chém giết hầu như hết, đại quân liên minh Tỉnh Ma đã giành được ưu thế to lớn. Dù số lượng của nhập vi, bán thánh, thần hoàng, phe liên minh đều kém xa đại quân ma tộc, nhưng Trần Thiên Kiệt đã chế tạo hàng loạt hóa cảnh chi thánh, và cũng có rất nhiều Bạch Ma bị Trần Thiên Kiệt dùng cung thí thần đánh giết. Ưu thế không ngừng tăng lên như quả cầu tuyết, phe liên minh tự nhiên có khả năng chiến thắng ngày càng lớn. Hiện tại điều duy nhất khiến đại quân liên minh lo lắng chính là số lượng thiên nhân của ma tộc. 12 bộ lạc, 12 vị ma hoàng. Dù lão khất cái 1 đánh 3, yêu hoàng 1 đánh 2, nhưng vẫn còn 4 cường giả ma hoàng chưa ra tay. Trần Thiên Kiệt vì nhanh chóng luyện chế Thái Thanh Thần Đan, khí huyết suy yếu, dương thọ tổn hao, lại thêm hắn chỉ có tu vi bán thánh đỉnh phong, thật sự có thể chống đỡ được những cường giả ma hoàng còn lại sao? Theo sự xuất hiện của Thiên Thần Ma Hoàng xếp hạng thứ 5 về thực lực,
Các cường giả liên minh đồng loạt hướng ánh mắt về Trần Thiên Kiệt, trên mặt lộ vẻ ưu tư. Phương Thiến, Lâm Tư Hân, Trần Thiên Tuyết cùng những người khác càng siết chặt nắm đấm. Nếu không lo kéo chân Trần Thiên Kiệt, liền muốn xông lên cùng Trần Thiên Kiệt tác chiến. 12 cánh đen ánh kim che trời lấp đất, khí thế và áp lực to lớn khiến đại quân liên minh căng thẳng đến mức khó thở. Kiến hôi nhân tộc, Thiên Thần Ma Hoàng chợt hiện thân, liền đem ánh mắt đầy uy nghiêm hướng về Trần Thiên Kiệt, trên mặt viết đầy sát khí. Ta vốn tưởng rằng lần xâm nhập tu hành giới này, Trần Thường Tinh mới là đối thủ lớn nhất của ma tộc, không ngờ lại có ngươi như một biến số. Thiên Thần Ma Hoàng âm trầm nói, chỉ tiếc một phế vật chưa thành thánh, dù có thể giúp quân đội liên minh giành được ưu thế tạm thời, cũng không thể nghịch thiên cải mệnh, tu hành giới cuối cùng vẫn sẽ diệt vong. Thế giới chi tâm của các ngươi, ma tộc định đoạt rồi. Thế giới chi tâm? Nghe 4 chữ này, Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày. Từ trước đến nay, nghi vấn lớn nhất của nhân tộc chính là mục đích xâm nhập tu hành giới của ma tộc. Nếu nói ma tộc môi trường sống khắc nghiệt, muốn chiếm lĩnh một thế giới để sinh sôi, điều này có thể hiểu được. Nhưng sau khi ma tộc xâm nhập tu hành giới, lại không chiếm đóng bất kỳ lãnh thổ nào, chỉ một mực giết người. Điều này thật khó hiểu. Ma tộc đã sống khổ cực trong tinh hà sâu thẳm hàng triệu năm, cuối cùng có được cơ hội phục hồi, chỉ vì để giết người, họ lấy giết người làm vui. Về mặt logic, có vẻ không hợp lý. Lời của Thiên Thần Ma Hoàng đã nói ra mục đích chân chính của ma tộc khi xâm nhập tu hành giới. Chỉ là Trần Thiên Kiệt, dù có 10 thế trí nhớ, cũng chưa từng nghe đến thuyết thế giới chi tâm. Nhưng bất kể thế giới chi tâm là gì, hiển nhiên ma tộc muốn có được nó, phải trước tiên giết hết mọi sinh linh trong tu hành giới. Đây là điều Trần Thiên Kiệt không cho phép, cũng là điều cả tu hành giới không cho phép. Trần Thiên Kiệt nắm chặt thông thiên côn, đôi mắt hơi nheo lại, lạnh giọng nói, ta chưa thành thánh, đúng là chưa thành thánh, nhưng nói ta là phế vật, e rằng ngươi còn chưa đủ tư cách. Chương 831. Vậy sao? Thiên Thần Ma Hoàng chế nhạo, vậy để bản hoàng nghiền nát thân thể ngươi, để tàn hồn của ngươi nói cho ta biết, ngươi có phải là kẻ vô dụng? Lời nói vừa dứt, 12 cánh đen ánh kim che trời lấp đất đột nhiên sụp xuống đập về phía đầu Trần Thiên Kiệt. Xúc địa thành thốn. Trần Thiên Kiệt khí huyết vẫn chưa hồi phục, không dám cứng đối cứng, lập tức thi triển bộ pháp võ kỹ, muốn tránh khỏi phạm vi tấn công của cánh đen ánh kim. Chạy! Thiên Thần Ma Hoàng đầy mặt khinh thường, ý niệm vừa động, 12 cánh đen ánh kim hợp thành 12 đạo thiên hiểm khó vượt qua. Trần Thiên Kiệt né được đạo thứ nhất và đạo thứ hai, nhưng không né được đạo thứ ba và đạo thứ tư. Nhìn thấy cánh đen ánh kim sắp đập xuống, sắc mặt Trần Thiên Kiệt khẽ biến, vội vàng thi triển võ kỹ côn pháp thiên cấp, hợp nhất chi pháp. Hàng Long, khuyển ảnh kim long dâng chào, nhưng bị cánh đen ánh kim trong nháy mắt đập vỡ, kéo theo Trần Thiên Kiệt đang cầm thông thiên côn cũng bị đánh bay đi. Oanh! Trần Thiên Kiệt tựa như thiên thạch rơi xuống đất, nặng nề đập vào phế tích núi, trực tiếp đập ra một cái hố sâu không đáy. Trần Thiên Kiệt, Trần Minh Chủ, Tiểu Thiên. Chứng kiến cảnh này, trong hội trường lập tức vang lên từng trận tiếng kêu bi thương. Trần Thiên Kiệt không chỉ là tinh thần lãnh đạo của các cường giả Nam Cảnh, mà còn là một phần quan trọng không thể thiếu trong cuộc đời của rất nhiều thân bằng bạn bè. Nếu Trần Thiên Kiệt chết, những người này sẽ lập tức sụp đổ. Phanh! Nhưng ngay sau đó, phế tích núi bỗng nhiên nổ tung, một thân ảnh mặc áo đen của Trần Thiên Kiệt bỗng chốc bay lên. Thiếu niên lau đi máu trên khóe môi, trên người tràn đầy chiến ý. Quả nhiên là Thiên Thần Ma Hoàng xếp hạng thứ 5. Trần Thiên Kiệt nhếch miệng đầy máu, ánh mắt lóe lên. Vậy để ta xem, đến tột cùng là Hạ Hầu Bá Vương lợi hại, hay ngươi có bản lĩnh hơn? Hắc Long Biến, Ma Thần Giáng Thế. Trần Thiên Kiệt thi triển 2 môn chiến kỹ, phòng ngự và sức mạnh, tốc độ của thân thể được nâng lên đến đỉnh phong. Thây trời tuần thú, diễn biến, sức mạnh tinh hà, xúc địa thành thốn. Trần Thiên Kiệt thân hình như điện, nhanh chóng xông về phía bản thể của Thiên Thần Ma Hoàng. Khoan! Dù có chiến kỹ và huyết mạch thần thông gia trì, nhưng 12 đạo thiên hiểm cấu thành từ cánh đen ánh kim của Thiên Thần Ma Hoàng vẫn vững vàng chặn đứng đường tấn công của Trần Thiên Kiệt. Lần này Trần Thiên Kiệt đã tránh được 10 đạo cánh đen ánh kim, nhưng khi sắp tiếp cận bản thể của Thiên Thần Ma Hoàng, lại bị 2 đạo cánh đen ánh kim cuối cùng vỗ trúng thân thể. Thân thể của Trần Thiên Kiệt lần nữa bị hất văng đi, lộn nhào ra ngoài hơn 10 dặm mới miễn cưỡng ổn định thân hình, sắc mặt trở nên trắng bệch như giấy. Hô! Trần Thiên Kiệt tốc độ nhanh đến cực điểm, lóe thân hơn 10 dặm, trở lại chiến trường. Nhưng khi nhìn lại Thiên Thần Ma Hoàng, biểu tình của Trần Thiên Kiệt đã trở nên ngưng trọng. Tốc độ của mình dù sao vẫn chậm hơn một chút, luôn không thể phá vỡ thiên hiểm công thủ kim, bị cấu thành từ 12 đạo cánh đen ánh kim. Hắn còn chưa thể tiếp cận thân Thiên Thần Ma Hoàng, sao có thể đánh giết được hắn? Hợp nhất chi pháp, phá quân,
Vì cận chiến không được, Trần Thiên Kiệt liền trực tiếp dùng lực mạnh. Theo một côn của Trần Thiên Kiệt đánh ra, thiên địa biến sắc, hung binh hãn mã gầm thét xông về phía Thiên Thần Ma Hoàng. Thần cấp vũ kỹ sao? Trong đại cung liên minh vang lên từng tiếng kinh hô. Khi vũ kỹ vượt qua phạm trù của thiên địa huyền hoàng, người ta sẽ gọi nó là thần cấp vũ kỹ. Nó cũng là vũ kỹ mạnh nhất trong toàn bộ tu hành giới. Về phân cấp phẩm chất của thần cấp vũ kỹ, trong tu hành giới đã trở nên có chút mơ hồ. Dù sao số lượng thần cấp vũ kỹ cũng hiếm hoi như pháp bảo cực phẩm. Rất nhiều thánh nhân cả đời cũng chưa từng thấy một lần, huống chi tiến hành so sánh uy lực và phân cấp phẩm chất. Nếu Trần Thiên Kiệt không sở hữu hợp nhất chi pháp mà tiểu thúc ngộ đạo trong 20 năm vẽ đất thành vách, cũng không thể thi triển được thần cấp vũ kỹ. Chương 832, cuối cùng cũng có chút ý tứ rồi. Khi hàng vạn hàng nghìn binh mã ầm phủ trời đất xông tới, khóe môi Thiên Thần Ma Hoàng khẽ vểnh lên một đường cong đầy thú vị. Thật đáng tiếc, so với bản hoàng, vẫn còn kém xa. Thiên Thần Ma Hoàng khẽ quát một tiếng, từng đợt ánh sáng đen ánh kim từ cánh của hắn bùng phát ra. 6 cánh đen ánh kim trước mặt Thiên Thần Ma Hoàng tạo thành một vòng phòng thủ kín mít. Hàng vạn hàng nghìn binh mã liên tục va chạm vào vòng phòng thủ, nhưng vòng phòng thủ không chỉ kiên cố không thể phá hủy, thậm chí ngay cả một chiếc lông đen ánh kim cũng không bị đánh rụng. Quân đội liên minh chứng kiến cảnh này đều lộ vẻ tuyệt vọng. Nếu Trần Thiên Kiệt không có khả năng đối đầu với Thiên Thần Ma Hoàng, thì một khi Trần Thiên Kiệt thất bại, Thiên Thần Ma Hoàng với tư cách thiên nhân xông vào chiến trường, ưu thế khó khăn lắm mới giành được của quân đội liên minh sẽ bị xé nát trong thời gian cực ngắn. Ông nhìn thấy ảo ảnh hàng nghìn binh mã đều tan vỡ, đột nhiên một tia sét đen xé toạc không gian, một côn đánh tới. Là Trần Thiên Kiệt. Uy lực chân chính của võ kỹ này không nằm ở ảo ảnh mà nằm ở côn. Rầm. Một tiếng nổ vang động trời đất. Côn của Trần Thiên Kiệt giống như đánh vào tổ chim, lông đen ánh kim lập tức rơi rụng vô số, giữa trời đất dường như rơi xuống một trận tuyết đen. Hư. Thiên Thần Ma Hoàng cũng nhíu mày kinh ngạc, không ngờ uy lực của côn này của Trần Thiên Kiệt lại mạnh mẽ như vậy. 6 cánh đen ánh kim đau đớn co rút lại, vòng phòng thủ bị một côn phá vỡ. Chỉ là thủ lĩnh Ma Hoàng thuộc về Thiên Ma 12 cánh. Ngoài 6 cánh đen ánh kim tạo thành vòng phòng thủ, Thiên Thần Ma Hoàng còn có thêm 6 cánh nữa. Vừa rồi 6 cánh đen ánh kim vừa rụng lông đau đớn co rút lại, thì 6 cánh còn lại đã mang theo sát khí đằng vỗ tới. Trần Thiên Kiệt vừa đánh một côn, làm sao có thời gian đánh côn thứ hai? Hắn nhíu mày, vội vàng thi triển xúc địa thành thốn để trốn về phía sau. Rầm. Chỉ là 6 cánh đen ánh kim đã sớm tích lũy sức mạnh, tốc độ cực nhanh. Trần Thiên Kiệt vừa né tránh được 5 cánh đen ánh kim, thì bị cánh thứ 6 vỗ trúng, thân thể lại bị bắn đi như một quả pháo. Rầm. Lần này, thân thể Trần Thiên Kiệt bị bắn bay ra xa, hàng trăm dặm, rơi vào một thành phố lớn của tộc yêu. Các loại yêu thủ nhân thân của yêu tộc vây quanh, nhìn thiếu niên áo đen nằm trong hố sâu, chỉ trỏ bàn tán xôn xao. Trần Thiên Kiệt nghiến răng, gắng gượng bò dậy từ hố, nhưng vừa mới ngồi lên thì một ngụm máu tươi phun ra. Để luyện thành 3 lọ Thái Thanh Thần Đan trong vòng nửa canh giờ, Trần Thiên Kiệt đã tiêu hao gần 1/3 tinh huyết, đốt cháy 20 năm thọ nguyên, khí huyết suy yếu, giờ lại liên tiếp bị trọng thương, vết thương càng thêm nghiêm trọng. Đến đứng dậy cũng trở nên khó khăn. Hô, vài bóng người bay vút đến. Trần Thường Ích, Phương Thiến, Lâm Tư Hân, Đường Chủ Ám, Phượng Vũ mặc bạch y, thiếu nữ búi tóc đuôi dê, Thiên Kiệt. Phương Thiến mắt đỏ hoe chạy đến, nhìn Trần Thiên Kiệt toàn thân là máu, nước mắt tuôn rơi. Bước chân của Lâm Tư Hân nhấc lên giữa không trung, do dự một chút, cuối cùng vẫn dừng lại tại chỗ, lo lắng nhìn Trần Thiên Kiệt. Tiểu Thiên. Trần Thường Ích lấy ra một viên đan dược, đưa cho Trần Thiên Kiệt, nói, đây là thần phẩm đan dược lão Thái Quân, để lại cho ngươi, nhanh nuốt vào khôi phục khí huyết. Với vết thương hiện tại của Trần Thiên Kiệt, chỉ dựa vào hoàng hồn đan cửu phẩm rõ ràng là vô dụng, chỉ có thần phẩm đan dược mới có thể giúp Trần Thiên Kiệt khôi phục chiến lực. Trần Thiên Kiệt không do dự, lập tức nhận lấy thần phẩm đan dược nuốt vào bụng, sau đó vận chuyển vạn cổ đan trinh, khôi phục khí huyết. Chương 833, Phượng Vũ mặc bạch y, bước lên phía trước nói, ngươi tuy đã có khả năng chiến đấu với cường giả thiên nhân, nhưng dù sao vẫn chỉ là bán ánh đỉnh phong, tốc độ di chuyển vẫn chậm hơn. Căn bản không thể tránh khỏi 12 cánh đen ánh kim của Thiên Thần Ma Hoàng. Hơn nữa, Thiên Thần Ma Hoàng xếp thứ 5 trong 12 bộ lạc, thực lực xa, không thể so sánh với Ma Hoàng tầm thường. Ngươi muốn đánh bại Thiên Thần Ma Hoàng, trừ phi có tốc độ nhanh hơn, hoặc thi triển lá bài tẩy mạnh hơn. Trần Thiên Kiệt gật đầu, biểu thị đồng ý. Phượng Vũ mặc bạch y tuy tu luyện là mỹ thuật, nhưng tầm nhìn và phán đoán đều rất sắc bén. Lá bài tẩy mạnh hơn, Trần Thiên Kiệt đương nhiên có. Ngũ hành thần quang do 4 thuộc tính linh lực hợp nhất, uy lực vượt xa phá quân.
Lúc trước hắn giết Hạ Hầu Bá Vương chính là dùng một chiêu này. Nhưng khi luyện đan trong đại đường liên minh, Trần Thiên Kiệt đã phát hiện một viên thiên nguyên đan cửu phẩm cũng không đủ để khôi phục toàn bộ linh lực của mình. Điều này có nghĩa là sau khi tiến vào bán thánh đỉnh phong, Trần Thiên Kiệt không thể tiếp tục dựa vào thiên nguyên đan để thường xuyên thi triển ngũ hành thần quang. Khi còn ở Vạn Cổ Kiếm Tông, Trần Thiên Kiệt có thể mượn thiên nguyên đan thi triển 10 lần ngũ hành thần quang, bởi vì lúc đó vừa mới dung hợp hậu thổ chi tinh. Lượng lớn năng lượng chứa đựng sức mạnh thiên đạo còn tồn đọng trong cơ thể chưa bị đan điền hấp thụ. Có thể nói, lúc đó Trần Thiên Kiệt giết Hạ Hầu Bá Vương không phải thiên nguyên đan có công lớn, mà là những năng lượng hậu thổ chi tinh còn sót lại đã đóng một vai trò to lớn. Rốt cuộc, thiên nguyên đan từ đầu cũng chỉ có thể giúp tu sĩ thần hoàng khôi phục toàn bộ linh lực, đối với bán thánh hiệu quả có hạn. Huống hồ linh lực của Trần Thiên Kiệt, một vị bán thánh, còn là linh lực 4 thuộc tính tiêu hao cực lớn. Hiện tại, ngoài Thiên Thần Ma Hoàng, còn có 3 vị thiên ma 12 cánh chưa lộ diện. Nếu Trần Thiên Kiệt dùng ngũ hành thần quang lên Thiên Thần Ma Hoàng, còn làm sao đối phó thêm 3 cường giả ma hoàng khác? Phải biết rằng, trong đại quân ma tộc, cực lực mạnh nhất của Thiên Tử Ma Hoàng vẫn chưa ra tay. Về phần sự tăng tiến về tốc độ của Trần Thiên Kiệt đã được tăng cường bởi 2 môn chiến kỹ, đạt đến trạng thái đỉnh phong, không còn cách nào để tăng tiến thêm nữa. Cho ngươi. Lúc này, Phượng Vũ Mặt Bạch Y ý niệm vừa động, một đoàn quang cầu trôi nổi trước mặt Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt hơi sững sờ, hỏi, đây là cái gì? Phượng Vũ Mặt Bạch Y nói, ta Bạch Y Quan có song tuyệt dưới thiên hạ, lần lượt là mỹ thuật và thân pháp. Ta vừa mới phát hiện ngươi không biết học từ đâu xúc địa thành thốn, tiếc rằng chỉ là thượng sách, nghĩ rằng là khi Bạch Y Quan còn chưa ẩn thế 3.000 năm trước đã lưu truyền ra ngoài. Đây là xúc địa thành thốn hạ sách, nếu ngươi có thể nắm giữ, có lẽ có thể một chiến với Thiên Thần Ma Hoàng. Xúc địa thành thốn hạ sách. Nghe vậy, đôi mắt Trần Thiên Kiệt lập tức trở nên sáng ngời. Xúc địa thành thốn thượng sách là hắn có được từ Thánh Nhân Cốc, luôn khổ vì không có hạ sách. Không ngờ hạ sách lại ở trong tay Bạch Y Quan. Đa tạ quan chủ. Trần Thiên Kiệt không giả tạo, chắp tay cúi chào, rồi đoạt lấy quan cầu, vừa luyện hóa dược hiệu của đan dược thần phẩm, vừa nhắm mắt nắm bắt. Bởi vì đã đạt đến bán thánh đỉnh phong, nên Trần Thiên Kiệt muốn thi triển xúc địa thành thốn hạ sách cũng không khó, rất nhanh liền nắm rõ được logic thi triển của môn võ kỹ bộ pháp này, chậm rãi mở mắt, trong mắt ánh sáng rực rỡ, chiến ý ngút trời. Đi, lại cùng Thiên Thần Ma Hoàng chiến một trận nữa. Chương 834, khi Trần Thiên Kiệt cùng những người khác trở lại chiến trường, cảnh tượng thảm khốc trước mắt khiến đồng tử của họ co rút dữ dội. Họ cuối cùng cũng hiểu vì sao Thiên Thần Ma Hoàng không truy sát Trần Thiên Kiệt nữa. Trong mắt Thiên Thần Ma Hoàng, Trần Thiên Kiệt chẳng qua chỉ là bại tướng dưới tay. Dù có chiến lực vượt cấp rất mạnh, nhưng dù sao cũng chỉ là tu vi bán thánh đỉnh phong. Dù dưỡng thương rồi quay lại cũng không phải đối thủ của hắn. Chi bằng hắn ở lại chiến trường, giúp đại quân ma tộc tạo lợi thế. Dù sao Thiên Thần Ma Hoàng cũng là thiên nhân cường giả, sức sát thương vô cùng khủng khiếp. Chỉ chưa đến nửa chén trà sau khi Trần Thiên Kiệt bị đánh bật khỏi chiến trường, đã có gần 10 vạn trong hơn 40 vạn đại quân của liên minh ngã xuống thảm thương. Cả chiến trường tràn ngập mùi máu tanh nồng. Những hóa cảnh tri thánh đã nâng cao thực lực nhờ Thái Thanh Thần Đan, gần nửa số đã chết trong tay Thiên Thần Ma Hoàng. Xác chất đầy đồng, thảm khốc vô cùng. Tiếng thét tuyệt vọng của đại quân liên minh vang vọng khắp chiến trường. Mục Thương Ưng, Long Thám Xương, Kiếm Bình Sinh cùng những người khác lần lượt chiến tử. Các cường giả thánh nhân trong Trung Châu, Tây Vực, Bắc Quốc cũng bị thương vong thảm trọng. Thấy Trần Thiên Kiệt tái xuất chiến trường, các cường giả liên minh lập tức gào thét bi thương. Trần Minh Chủ, xin hãy diệt trừ tên này, làm rạng uy nhân tộc ta. Trần Minh Chủ, xin hãy diệt trừ tên này. Trần Minh Chủ. Mắt Trần Thiên Kiệt đỏ ngầu, trực tiếp thi triển xúc địa thành thốn, một cung đánh về phía Thiên Thần Ma Hoàng. Bại quân chi tướng, lấy gì nói dũng? Thiên Thần Ma Hoàng khinh miệt liếc nhìn Trần Thiên Kiệt, mặt lộ vẻ chế nhạo, 12 cánh đen ánh kim lập tức bao phủ về phía Trần Thiên Kiệt. Nhưng lần này, một chuyện ngoài dự kiến của Thiên Thần Ma Hoàng đã xảy ra. Tốc độ của Trần Thiên Kiệt, vì một lý do nào đó, đột nhiên tăng lên gấp nhiều lần, trực tiếp xuyên qua thiên hiểm công thủ kim, bị do 12 cánh đen ánh kim tạo thành. Đến khi hắn phản ứng kịp, thì Thông Thiên Côn đã đánh tới đầu hắn. Nhanh quá, Thiên Thần Ma Hoàng sắc mặt thoáng biến, không dám tiếp tục đặt hy vọng vào cánh, lập tức lật cổ tay, từ sau lưng rút ra một thanh hắc kim vũ kiếm, ngang kiếm trước người. Khi một tiếng kim loại va chạm, Thiên Thần Ma Hoàng lảo đảo lùi lại 3-4 bước. Ông còn chưa kịp để Thiên Thần Ma Hoàng phản ứng, côn thứ hai của Trần Thiên Kiệt đã ầm đến. Thiên Thần Ma Hoàng buộc phải chống đỡ, sau đó côn thứ ba, côn thứ tư, côn thứ năm.
Cuối cùng, dưới liên tiếp công kích điên cuồng của Trần Thiên Kiệt, Thiên Thần Ma Hoàng xuất hiện dấu hiệu mất thăng bằng. Hợp nhất tri thuật, phá quân, ngàn quân vạn mã trong nháy mắt xuất hiện, còn chưa kịp để Thiên Thần Ma Hoàng nghiền nát những binh hùng tướng mạnh kia, Trần Thiên Kiệt cầm trong tay Thông Thiên Côn đã xé toạc mọi ảo ảnh, như một đạo thiểm điện đen. Một côn đánh về phía đỉnh đầu Thiên Thần Ma Hoàng. Phiên. Thiên Thần Ma Hoàng mặt tái mét, theo bản năng giơ kiếm đỡ, hỏa quang chợt lóe, vũ kiếm đứt gãy. Cả người Thiên Thần Ma Hoàng như một quả pháo bị bắn đi, một vệt máu tràn ra từ khóe miệng. Đáng chết. Nhìn Trần Thiên Kiệt khí thế ngút trời ở đằng xa, Thiên Thần Ma Hoàng lau đi máu khóe miệng, ánh mắt tràn đầy sát ý. Nếu ngươi tự mình tìm đến chỗ chết, bản hoàng sẽ thành toàn ngươi. Thiên Thần kiếm diệt, Việt. Theo tiếng gầm thét của Thiên Thần Ma Hoàng, 12 cánh hắc kim đột nhiên bay lên trời, trong ánh sáng ma thuật hắc kim rực rỡ, trở nên sắc bén, hiện thành hình kiếm. 12 cánh hắc kim chính là 12 thanh ma kiếm đen lớn bằng núi sông. Ông, không gian bị xé toạc thành 12 vết nứt. 12 thanh ma kiếm khổng lồ lần lượt đâm về phía Trần Thiên Kiệt từ 6 hướng. Trên dưới trái phải trước sau, lực hút khổng lồ từ vết nứt không gian liên tục kéo Trần Thiên Kiệt về phía lưỡi kiếm hắc vũ. Trần Thiên Kiệt dù sở hữu cửu tinh ma thần tri thể, cũng không dám chủ quan, vội vàng thi triển xúc địa thành thốn, tìm đường sống trong kẽ hở giữa những cánh kiếm khổng lồ. Chỉ là mỗi hướng đều có 2 thanh ma kiếm khổng lồ, Trần Thiên Kiệt có thể né được đợt tấn công đầu tiên của 6 thanh kiếm, nhưng rất khó né được đợt tấn công thứ 2 của 6 thanh kiếm còn lại. Trong khoảnh khắc nguy cấp, một ý tưởng lóe lên trong đầu Trần Thiên Kiệt. Chương 835. Lại đây. Trần Thiên Kiệt thấp giọng quát một tiếng, con rối Robert lập tức hóa thành một đạo lô quang màu vàng kim, xuất hiện bên cạnh Trần Thiên Kiệt. Rầm. Trần Thiên Kiệt bỏ xe cứu tướng, dùng con rối Robert bất hư của kim cương để chặn 6 thanh ma kiếm khổng lồ, cùng với một trận hoa lửa bắn tung tóe, con rối Robert lập tức bị đứt thành nhiều đoạn. Còn nhân cơ hội con rối Robert chặn ma kiếm khổng lồ, Trần Thiên Kiệt thi triển xúc địa thành thốn, với tốc độ cực nhanh xuất hiện trước mặt Thiên Thần Ma Hoàng. Phép hợp nhất, phá quân. Lại một tiếng quát lớn, những tiếng gầm thét của binh hùng mã tráng, tiếng hí của ngựa vang vọng xông ra, sắc mặt Thiên Thần Ma Hoàng tái đi. Không ngờ Trần Thiên Kiệt còn có thuật điều khiển con rối lợi hại như vậy, lại có thể chặn được Thiên Thần kiếm diệt, lập tức không dám chủ quan. Lại rút ra một thanh kiếm lông đen từ sau lưng để chống lại đội quân nghìn quân vạn mã hung hãn. Chỉ là lần này Trần Thiên Kiệt đã học khôn, không còn từ phía sau đội quân nghìn quân vạn mã xông ra nữa, mà thi triển quyển hạ của xúc địa thành thốn, như một bóng ma xuất hiện sau lưng Thiên Thần Ma Hoàng, cuốn theo 7 thành uy lực của võ kỹ. Một cung hung hãn đánh về phía đầu Thiên Thần Ma Hoàng. Không tốt. Thiên Thần Ma Hoàng liên tiếp dự đoán sai chiến lược của Trần Thiên Kiệt, nhất thời để lộ hoàn toàn sơ hở ở lưng. Hắn chỉ có thể dùng thân thể cứng rắn chống lại hư ảnh của đội quân nghìn quân vạn mã, phản thủ một kiếm chém về phía Thông Thiên Côn của Trần Thiên Kiệt. Đoạn. Chỉ là Thiên Thần Ma Hoàng vội vàng phòng thủ, ngay cả 5 thành thực lực cũng không phát huy được, sao có thể là đối thủ của võ kỹ thần tấp của Trần Thiên Kiệt. Chỉ nghe một tiếng nổ lớn, kiếm lông đen lập tức nổ tung, uy lực còn sót lại của Thông Thiên Côn cùng với đội quân nghìn quân vạn mã từ trước và sau kẹp chặt, cùng nhau đánh lên người Thiên Thần Ma Hoàng. Phanh! Thiên Thần Ma Hoàng mạnh mẽ vô song, thậm chí ngay cả tiếng kêu gào cũng không kịp thốt ra, liền ngay tại chỗ nổ thành một màn sương máu, lông đen rải rác, nguy cơ được giải trừ. Trần Thiên Kiệt hỗn hển thở dốc. Còn theo Thiên Thần Ma Hoàng thân tử đạo tiêu, trên chiến trường lập tức bùng nổ một tràng hò reo vang dội. Thiên Thần Ma Hoàng đã chết, Trần Minh Chủ vạn tuế. Mọi người đều nói Trần Minh Chủ giết hạ Hầu Bá Vương là tin đồn, thực tế là Trần Thường Tinh ra tay. Nhưng xem tình hình hiện tại, Trần Minh Chủ đã có đủ thực lực để giết những cường giả thiên nhân. Dù hủy diệt một con rối có chiến lược đỉnh phong hóa cảnh, nhưng ma tộc đã mất đi một thánh thiên nhân, chúng ta, liên minh, đã lại lớn rồi. Trần Minh Chủ oai hùng, không còn Thiên Thần Ma Hoàng, đại quân liên minh có thể tiếp tục mở rộng ưu thế. Cán cân chiến thắng của trận huyết chiến cuối cùng này lại nghiêng về phía chúng ta. Dù vừa rồi Thiên Thần Ma Hoàng gây ra tổn thất nặng nề cho đại quân nhân tộc, nhưng trước khi Thiên Thần Ma Hoàng tàn sát, Trần Thiên Kiệt đã giết hết các thủ lĩnh Bạch Ma và một lượng lớn Bạch Ma, giờ không còn Ma Hoàng quấy rối. Liên minh hoàn toàn có thể phản công, giành lại ưu thế. Và ngay lúc này, một luồng khí tức trận pháp chợt lan tỏa trên tầng mây. Một hình lục giác phát ra ánh sáng đen vàng, dần bay lên không trung. Ngay sau đó, một đọa thiên ma 12 cánh từ tầng mây lao xuống, thẳng hướng đại quân liên minh. Khuôn mặt đại quân liên minh đột ngột biến đổi. Trong mắt đại quân liên minh, Trần Thiên Kiệt vừa trải qua một trận chiến sinh tử, vẫn chưa hồi phục nguyên khí, lại thêm con rối Robert đã bị tiêu diệt,
Nếu Trần Thiên Kiệt không thể chống đỡ, thì phe liên minh chắc chắn sẽ bị tàn sát. Và ngay khi đọa thiên ma 12 cánh xông vào đám đông, trong mắt Trần Thiên Kiệt lóe lên một tia hung quang, trực tiếp lấy cung thí thần từ trên người xuống, kéo cung tròn như trang đầy. Chương 836. Nếu nói về phẩm cấp vũ khí, cung thí thần là pháp bảo cực phẩm, còn vượt trên cả Thông Thiên Côn. Nếu nói về chủ nhân của vũ khí, đại tổ trưởng là cánh tay phải của lão tổ Trần gia thời Hồng Hoang, thực lực vượt xa ma thần Hắc Uyên. Nếu nói về uy lực võ kỹ, ngự thần tiễn thuật của đại tổ trưởng chắc chắn vượt qua Phục Hổ Hàng Long do các trưởng giáo của Thiên Địa Thương Hội sáng tạo. Nếu có thể thi triển phá quân bằng thuật hợp nhất, đã có thể phát huy uy lực tương đương với võ kỹ thần cấp. Vậy nếu thi triển ngự thần tiễn thuật thức thứ 3 thì sao? Trần Thiên Kiệt từng cảm nhận được khi nghiên cứu ngự thần tiễn thuật thức thứ 3 rằng muốn thi triển thức thứ 3 thì ít nhất cũng phải đạt đến cảnh giới bán thánh. Mà giờ đây Trần Thiên Kiệt không chỉ là bán thánh mà còn tiến vào cảnh giới bán thánh đỉnh phong. Ngự thần tiễn thuật thức thứ 3 đã đến lúc sử dụng rồi. Tứ sắc thần tiễn ngưng tụ thành hình. Sau đó, thần tiễn rung chuyển, xé toạc bầu trời. Ngự thần tiễn thuật thức thứ 3, hần phạt. Ngay khi mũi tên xé tan màn trời xanh, đột nhiên thu hút một đạo lôi kiếp khô hạn. Rắc, mây đen nhanh chóng cuộn xoáy. Lôi đình to lớn, tựa như cơn thịnh nộ của thần linh, xé toạc thiên khung, xé toạc màn mây, ầm giáng xuống. Thiên Hợi Ma Hoàng, kẻ xông vào đại quân liên minh, sắc mặt đại biến, không ngờ rằng Trần Thiên Kiệt vừa mới đại chiến xong lại có thể thi triển một lá bài ngầm đáng sợ như vậy, lập tức thu hồi 12 cánh vũ màu đen ánh kim, bao bọc lấy bản thể. Tuy nhiên, uy lực của ngự thần tiễn thuật thức thứ 3 còn khủng khiếp hơn tất cả những gì mọi người tưởng tượng. Cùng với đạo sấm sét giữa trời quang giáng xuống, Thiên Hợi Ma Hoàng, kẻ có thực lực thấp nhất trong tộc ma, lập tức bị đánh tan thành tro bụi, tan biến ngay tại chỗ. Chứng kiến cảnh tượng này, tất cả mọi người tại trường đều sững sờ. Phải biết rằng, Trần Thiên Kiệt đã dốc hết sức lực để tiêu diệt Thiên Thần Ma Hoàng. Thậm chí, vì Trần Thiên Kiệt đã đại chiến một trận, đại quân liên minh còn lo lắng Trần Thiên Kiệt không đủ sức chống lại Thiên Hợi Ma Hoàng. Ai mà biết được, Trần Thiên Kiệt chỉ dùng một mũi tên, liền trực tiếp đánh tan Thiên Hợi Ma Hoàng. Đây là thực lực đáng sợ đến mức nào? Trần Minh Chủ có thuật bắn cung mạnh mẽ thật. Ta còn tưởng thuật bí mật mạnh nhất của Trần Minh Chủ là cung pháp, ai ngờ thuật bắn cung lại càng mạnh hơn cung pháp. Một mũi tên giết chết một ma hoàng. Cả tu hành giới này, trừ Trần Minh Chủ ra, còn ai có bản lĩnh như vậy? Thật là hùng vĩ Trần Minh Chủ. Trần Minh Chủ oai hùng. Lúc này không chỉ quân đội liên minh đối với thực lực của Trần Thiên Kiệt tâm phục khẩu phục, ngay cả yêu hoàng đáp lệnh đang chiến đấu và lão ăn mày cũng há hốc mồm, mặt đầy kinh ngạc. Dù Thiên Hợi Ma Hoàng là người yếu nhất trong 12 vị ma hoàng, nhưng dù sao cũng là một cường giả thiên nhân. Thuật bắn cung của gã này quả thực đạt đến mức siêu tuyệt, thậm chí có thể triệu hồi thiên lôi. Tiểu chủ nhân thật giỏi. Tiểu hồ yêu phấn khích vỗ tay. Yêu hậu mỹ nương xoa đầu tiểu hồ yêu, sau đó đối mắt với Phượng Vũ mặc bạch y. Cả hai đều há hốc mồm. Mức độ kinh diễm của Trần Thiên Kiệt tuyệt đối không kém yêu hoàng đáp lệnh năm xưa. Một mũi tên bắn chết ma hoàng, trừ những đại năng cổ xưa thời Hồng Hoang, trong vòng 1 triệu năm qua, chỉ có Trần Thiên Kiệt mới làm được. Phương Thiên Hành nhìn cảnh này, không nhịn được mà cười tô toét, tự hào vô cùng. Hắn chỉ hận không thể lấy hết sức hét lớn một tiếng. Đó là con rể của Phương Thiên Hành ta. Lâm Hóa Đằng càng thêm thở dài. Con gái mình có con mắt tinh tường, quả thực còn hơn cả bản thân hắn là cha. Chương 837, Hương. Lúc này, Trần Thiên Kiệt vuốt ve cung thí thần trong tay, bản thân cũng giật mình bởi uy lực của thức thứ 3 của ngự thần tiễn thuật. Đối mặt với Thiên Thần Ma Hoàng, Trần Thiên Kiệt không sử dụng thức thứ 3 của ngự thần tiễn thuật là vì lo sợ thức thứ 3 không thành công, ngược lại tạo cơ hội cho Thiên Thần Ma Hoàng tàn sát đại quân liên minh, nên mới tự mình cầm Thông Thiên Côn ra trận. Ai có thể nghĩ uy lực của thần phạt lại kinh khủng như vậy? Nếu biết thần phạt mạnh mẽ đến vậy, Trần Thiên Kiệt đối chiến với Thiên Thần Ma Hoàng còn cần phải nắm giữ hạ quyển của Xúc Địa Thành Thốn làm gì? Người sáng tạo ra môn tiễn thuật này thật thú vị. Lão dụ đầu của thế giới Thiên Cư cảm thán, ngay cả khi ngươi không dùng pháp hợp nhất, thần phạt này cũng có uy lực tương đương với võ kỹ tiên cấp. Sau khi được pháp hợp nhất gia trì, uy lực của thần phạt tuyệt đối có thể định vị là võ kỹ tiên cấp thượng phẩm. Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày, võ kỹ thiên cấp, phẩm cấp võ kỹ bên tiên giới và võ kỹ thần cấp mà mọi người thường nói ngang hàng. Lão dụ đầu gật đầu, trên võ kỹ thiên cấp chính là võ kỹ tiên cấp của tiên giới, e rằng cũng tương đương với võ kỹ thần cấp mà tu hành giới các ngươi gọi. Các ngươi tu hành giới có người có thể dùng cảnh giới thánh nhân sáng tạo ra võ kỹ tiên cấp,
quả thực là phi thường. Xem ra, những đại năng xuất hiện trong thời kỳ hồng hoang, cách đây hàng triệu năm, mạnh hơn ta tưởng tượng nhiều. Trần Thiên Kiệt mím môi. Thượng cổ đích xác là một kỷ nguyên xuất hiện nhiều đại năng. Nếu không có lão tổ nhà họ Trần và đại tổ trưởng, e rằng tu hành giới đã diệt vong từ hàng triệu năm trước rồi. Thực lực của ma tộc cách đây hàng triệu năm chắc chắn còn mạnh hơn bây giờ. Trần Thiên Kiệt chợt nhớ đến thế giới chi tâm mà thiên thần ma hoàng vừa mới nhắc đến. Hắn không nhìn được khỏi lão dụ đầu, ngươi có biết thế giới chi tâm không? Thế, lão dụ đầu vừa định trả lời, một đạo khí tức thiên nhân hùng mạnh, đột nhiên bao phủ toàn bộ chiến trường. Một gã đọa thiên ma 12 cánh từ tầng mây bay ra, gã ma hoàng này chính là thứ 8 trong 12 bộ lạc của ma tộc, Thiên Vị Ma Hoàng. Trần Thiên Kiệt cũng không còn tâm tư hỏi lão dụ đầu nữa, lập tức nheo mắt, tréo cung như trăng tròn, tiếp tục ngưng tụ thần phạt chi tiễn. Mà lúc này, lại một đạo khí tức thiên nhân càng thêm hùng mạnh, từ tinh hà giáng xuống. Thiên Mão Ma Hoàng, người có thực lực đứng thứ 4 trong ma tộc, sách đầu của Phương Hóa Vũ, từ tinh hà giết ra, giáng lâm chiến trường. Nhìn thấy cảnh này, Trần Thiên Kiệt cùng vô số cường giả nhà Phương đồng loạt rút đồng tử. Lão tổ! Tiếng của Phương Thiên Hành cùng những người khác nghe đặc biệt thảm thiết và phẫn uất. Phanh! Thiên Mão Ma Hoàng ném đầu của Phương Hóa Vũ xuống đất, khinh miệt nói, một lão già mới bước vào cảnh giới thiên nhân, cũng dám khiêu chiến bản hoàng. Đã để hắn trốn thoát một lần ở Phương Sơn, hôm nay đại chiến, bản hoàng sao có thể tha cho hắn lần nữa. Phương Thiên Hành cùng những người khác tức giận đến nghiến răng, sát khí xông lên tận trời. Thiên Mão Ma Hoàng lười nhìn người nhà họ Phương lấy một cái, trực tiếp dồn ánh mắt lạnh lẽo lên người Trần Thiên Kiệt. Liên tiếp đánh giết 2 ma hoàng của ta, hơn nữa chỉ là bán thánh cảnh giới, ngươi cũng là người đầu tiên trong vòng triệu năm qua. Thiên Mão Ma Hoàng lạnh lùng nói, nếu không giết ngươi ngay bây giờ, ngày khác ngươi sẽ là lão tổ nhà Trần tiếp theo. Theo lời nói của Thiên Mão Ma Hoàng vừa dứt, khí tức hùng mạnh của Thiên Vị Ma Hoàng cũng bao phủ lên người Trần Thiên Kiệt. 2 gã ma hoàng này, vậy mà muốn liên thủ đối chiến với Trần Thiên Kiệt. Nếu muốn diệt trừ tai ương trong nôi, vậy hãy cùng nhau ra tay đi. Lúc này, một giọng nói lạnh lẽo đầy uy nghiêm vang lên từ phía sau tầng mây. Thiên Tử Ma Hoàng, người có thực lực mạnh nhất trong ma tộc, triển khai 12 cánh đen ánh kim khổng lồ, phiêu nhiên bước ra. Sắc mặt của tất cả mọi người trên trường đều thay đổi. Ma tộc vậy mà muốn 3 vị ma hoàng liên thủ, cùng nhau đánh giết Trần Thiên Kiệt. Chương 838. Khi trận chiến cuối cùng bắt đầu, điều mà các tầng lớp lãnh đạo của liên minh lo lắng nhất chính là việc các ma hoàng liên thủ. Dù sao Trần Thiên Kiệt đã luyện chế rất nhiều Thái Thanh Thần Đan, chênh lệch về số lượng quân đội có thể được liên minh bù đắp. Nhưng duy nhất sự chênh lệch về cường giả thiên nhân, liên minh Tỉnh Ma đành bất lực. Một khi các ma hoàng liên thủ, liên minh sẽ không còn đường lui, thất bại sẽ là điều chắc chắn. Dù không ai biết tại sao các ma hoàng lại không liên thủ ngay từ đầu, cũng không ai biết họ đang mưu đồ gì, nhưng giờ đây, điều họ lo lắng nhất đã xảy ra. Trần Thường Tinh đang giao chiến với thiên dần ma hoàng trong tinh hà, lão tổ Lâm Gia Lâm Kính Tri đã chặn đứng thiên ngọ ma hoàng. Yêu hoàng hiện nguyên hình, mới miễn cưỡng có thể 1 đánh 2, chống đỡ thiên xỉu ma hoàng và thiên tỵ ma hoàng. Lão khất cái với tư cách là cường giả số 1 của tu hành giới, càng có trách nhiệm lớn hơn, đã chặn đứng 3 vị ma hoàng, nhưng 3 vị ma hoàng này dù về thực lực hay địa vị, đều thuộc hàng tương đối thấp trong 12 bộ lạc ma tộc. Lần lượt là xếp thứ 9 Thiên Thân Ma Hoàng, xếp thứ 10 Thiên Dậu Ma Hoàng, xếp thứ 11 Thiên Tuất Ma Hoàng. Hiện tại, 3 vị ma hoàng mà Trần Thiên Kiệt đối mặt, người xếp hạng cấp nhất là Thiên Vị Ma Hoàng, cũng ở vị trí thứ 8. Thiên Mão Ma Hoàng vừa giết Phương Hóa Vũ đang dâng cao khí thế, còn Thiên Tử Ma Hoàng lại là tồn tại mạnh nhất trong đại quân ma tộc. Nếu nói về thực lực cá nhân, Thiên Tử Ma Hoàng tuyệt đối có thể đấu đơn với lão khất cái. Dù Trần Thiên Kiệt có mạnh mẽ đến đâu, sao có thể là đối thủ của 3 vị ma hoàng liên thủ? Không khí trên chiến trường lập tức trở nên bi thương. Một khi Trần Thiên Kiệt bị giết, sẽ không còn ai có thể ngăn cản các ma hoàng nữa. Đại quân liên minh sẽ bị tàn sát với tốc độ cực nhanh. Trận chiến cuối cùng này, cuối cùng sẽ kết thúc bằng sự thảm bại của tu hành giới. Còn nếu liên minh đại quân cũng thất bại, thì hàng tỷ sinh linh di cư đến Nam Thiên giới sẽ làm gì? Còn ai có thể cản được vó ngựa của đại quân ma tộc? Thật là hổ phụ sinh hổ tử. Thiên Tử Ma Hoàng khẽ gật đầu, nhìn xuống thiếu niên áo đen từ trên cao. 10 mấy năm qua, phụ thân của ngươi đã giết không ít cường giả ma tộc trong tinh hà. Không ngờ ngươi, kẻ làm con, cũng chút nào không kém. Chỉ tiếc, 12 cánh đen ánh kim triển khai, gần như bao phủ toàn bộ chiến trường. Với tư cách là tồn tại mạnh nhất trong các bộ lạc ma tộc, 12 cánh của Thiên Tử Ma Hoàng lớn hơn gấp đôi cánh của Thiên Thần Ma Hoàng.
Trần Thiên Kiệt nắm giữ hạ quyển của xúc địa thành thốn mới miễn cưỡng tránh được cánh của thiên thần ma hoàng. Trước mặt thiên tử ma hoàng, ưu thế về tốc độ lập tức biến mất. Đối mặt với cường giả số 1 của ma tộc này, dù Trần Thiên Kiệt vẫn còn ác chủ bài chưa sử dụng, cũng không khỏi trở nên căng thẳng. Nói đến đây, ngươi cũng coi như may mắn. Thiên tử ma hoàng khóe miệng hơi vểnh lên, nhạt giọng nói, sau trận chiến hồng hoang, ngươi vẫn là người đầu tiên khiến bản hoàng đích thân dẫn đội, 3 vị ma hoàng liên thủ vây công. Ngươi nói xem, đây có phải là một vinh hạnh không? Thiên Mão ma hoàng và Thiên Vị ma hoàng đồng thời cười khẩy. Trần Thiên Kiệt hơi nheo mắt, phản bác, vậy thì các ngươi cũng rất vinh hạnh. Ố, Thiên tử ma hoàng trêu chọc, vinh hạnh ở đâu? Trần Thiên Kiệt lạnh lùng cười, tu hành giới ai cũng biết, ta là thiên tài số 1 của Kỳ Lân bản, là tồn tại duy nhất trong hàng triệu năm không đầy 20 tuổi đã có chiến lược thiên nhân. Các ngươi 3 kẻ chết dưới côn của ta, chẳng phải là một vinh hạnh sao? Chương 839, Thiên Mão ma hoàng và Thiên Vị ma hoàng bị Trần Thiên Kiệt chọc cười. Thiên tử ma hoàng cũng lộ vẻ chế nhạo và khinh miệt trên mặt. Cuối cùng vẫn còn quá trẻ, ngươi ngông cuồng hơn cả Trần Thường Tinh nhiều. Trên đời này, những kẻ kiêu ngạo thường không có kết cục tốt đẹp. ố, Trần Thiên Kiệt lạnh cười, ta muốn xem, kết cục của ta có tệ đến đâu, tại sao 3 vị còn không cho ta được diện kiến? Lời này vừa nói ra, lập tức 3 ma hoàng toát ra một sát khí nồng đậm. Kẻ cuồng vọng. Thiên Vị ma hoàng gầm lên, ngươi đã sốt ruột muốn đầu thai, bản hoàng sẽ giúp ngươi hoàn thành giấc mơ. Lời nói vừa dứt, Thiên Vị ma hoàng lập tức hóa thành một đạo thiểm điện màu đen, tung một quyền về phía Trần Thiên Kiệt. Ánh sáng ma quang màu đen ánh kim bao bọc lấy nắm đấm, ánh sáng càng lúc càng rực rỡ, trông như một tảng thiên thạch đen khổng lồ, xúc địa thành thốn. Trần Thiên Kiệt thấp giọng hô, thân hình lùi nhanh, đồng thời kéo cung tròn như trăng đầy, pháp môn dung hợp. Thần phạt. Ông. Tứ sắc thần tiễn ngưng tụ thành hình, thẳng tắp bắn lên trời, xé toạc tầng mây. Oanh, mây đen nhanh chóng tụ lại và cuộn xoáy. Tiếng sấm rền vang, tựa như cơn giận của thiên thần. Tia sét giữa trời quang khổng lồ xé toạc màn trời, hung hãn rơi xuống, sấm sét to hơn thùng nước ầm giáng xuống Thiên Vị ma hoàng. Thiên Vị ma hoàng đã từng chứng kiến uy lực của thần phạt, lập tức đồng tử co rút, không dám chủ quan, không chỉ dùng 12 cánh vũ long đen ánh kim trước mặt tạo thành một lớp phòng ngự kín mít, mà còn thi triển lá bài tẩy dục huyết ma quang. Từng đợt khí huyết đỏ tươi tràn ra từ trên người, bám vào cánh vũ long đen ánh kim, tăng cường phòng ngự lên đến đỉnh điểm. Oanh! Kèm theo một tiếng nổ long trời lở đất, ánh sáng đỏ máu lập tức tan vỡ, có tới 8 cánh bị đánh nát, lông đen rụng tả tơi, cánh vàng gãy vỡ. Một tiếng kêu thảm thiết, xé lòng vang vọng khắp chiến trường. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày. Mặc dù thần phạt không thể giết chết Thiên Vị ma hoàng, nhưng đã đánh gãy 8 cánh của hắn, tuyệt đối tính là trọng thương. Thiên Vị ma hoàng khó có thể khôi phục lại đỉnh phong chiến lực trong thời gian ngắn. Áp lực của Trần Thiên Kiệt cũng giảm đi rất nhiều. Nhưng Trần Thiên Kiệt cũng không có ý định buông tha Thiên Vị ma hoàng ngay lúc này. Tận dụng lúc nóng đánh sắt. Nhân lúc hắn ốm yếu, đòi mạng hắn, phép hợp nhất, mũi tên thần phạt. Trần Thiên Kiệt bẻ cung, trăng tròn, lại một đạo thần tiễn tứ sắc bắn ra. đủ rồi. Thiên Mão ma hoàng gầm lên một tiếng, vung 12 cánh vũ mạ kim hắc, sát khí bốc lên, trực tiếp vỗ tan mây đen khắp trời. Lùi ra, một cánh vũ của Thiên Mão ma hoàng vỗ vào Thiên Vị ma hoàng, ắt Thiên Vị ma hoàng bay đi, lôi đình suýt chút nữa chạm vào da đầu Thiên Vị ma hoàng rơi xuống đất, khiến mặt đất bị thiêu rụi, đá vụn văng tứ tung. Trong lúc cứu Thiên Vị ma hoàng, 10 cánh vũ mạ kim hắc còn lại của Thiên Mão ma hoàng hóa thành những thanh ma kiếm khổng lồ màu kim hắc, xé toạc không gian, chém về phía Trần Thiên Kiệt, xúc địa thành thốn. Trần Thiên Kiệt thi triển bước pháp võ kỹ, dưới sự tấn công của 10 cánh vũ mạ kim hắc, lách mình né tránh, hiểm nghèo tránh được 9 cánh vũ mạ kim hắc đầu tiên. Thấy cánh vũ mạ kim hắc thứ 10 không thể tránh được, hắn liền nắm chặt thông thiên côn, hung hăng đập lên, phép hợp nhất, phá quân. Nghìn quân vạn mã gào thét lao ra. Chương 840. Trong mắt Thiên Mão ma hoàng chợt lóe hàn quang, đôi tránh đen ánh kim hóa thành ma kiếm quét ngang, trực tiếp chém vỡ tất cả hư ảnh binh khí và kỵ mã hung hãn. Ngay sau đó, một tiếng nổ lớn, thông thiên côn hung hãn đập vào thanh ma kiếm khổng lồ. Ma hoàng thực lực cường đại, thắng ở số lượng cánh đen ánh kim. Chỉ có một cánh, làm sao uy lực có thể địch nổi phá quân, một tuyệt kỹ võ học cấp tiên. Cú cánh của Thiên Mão ma hoàng ngay lập tức gãy, sắc mặt đau đớn đến tái nhợt. Trần Thiên Kiệt cũng bị lực lượng to lớn này hất văng ra xa. Và ngay lúc này, trong mắt Thiên tử ma hoàng ánh sáng sắc bén lóe lên, đột nhiên ra tay. Thiên tử ma hoàng ra tay, liền là thế sát phạt, lông đen như dao,
trực chém đầu người. Trần Minh Chủ cẩn thận, Thiên Kiệt. Thiên tử ma hoàng ra tay, lập tức khiến lòng tất cả mọi người trong liên minh tỉnh ma đều căng thẳng. Mỗi người đều nín thở. Đó là thiên tử ma hoàng, kẻ mạnh nhất của ma tộc. Trần Thiên Kiệt, người vẫn luôn thích tạo ra kỳ tích, liệu có thể tránh được kiếp nạn này? Cảm nhận được gió dữ ập đến, sắc mặt Trần Thiên Kiệt cũng hơi đổi khác. Suy, hắn không hề do dự, trực tiếp ném thông thiên cung ra ngoài. Thần thông bảo vật, nạp oái lâm tiêu. Thần thông bảo vật của Trần Thiên Kiệt không phải nhằm vào thiên tử ma hoàng. Hắn rất rõ thần thông của bảo vật thượng phẩm không thể gây bất kỳ uy hiếp nào cho thiên tử ma hoàng. Vì vậy thông thiên côn được phóng đại vô số lần, chỉ đứng giữa Trần Thiên Kiệt và thiên tử ma hoàng. Keng, đôi cánh sắc bén như dao nặng nề chém vào thông thiên côn, chém ra một khe hở khổng lồ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Trần Thiên Kiệt nhờ vậy mà thoát được một kiếp. Bách Bộ Xuyên Dương thoát được một kiếp, Trần Thiên Kiệt không kịp ổn định thân hình, lại ném cung thí thần ra ngoài. Thần thông bảo vật, vô số mũi tên năng lượng sắc bén liên thành một đường, thẳng hướng thiên vị ma hoàng lao tới. Dù cung thí thần là pháp bảo cực phẩm, nhưng Trần Thiên Kiệt cũng không dám nghĩ rằng Bách Bộ Xuyên Dương có thể gây thương tích cho thiên tử ma hoàng hoặc thiên mão ma hoàng, chỉ có thể thu hoạch khi thiên vị ma hoàng bị thương nặng. Dù thiên vị ma hoàng hiện tại đã mất đi khả năng chiến đấu, nhưng không thể đảm bảo rằng trong lúc giao chiến, hắn sẽ đâm sau lưng Trần Thiên Kiệt, vì vậy thà kết liễu hắn trước. Để Trần Thiên Kiệt có thể toàn tâm toàn ý đối đầu với thiên tử ma hoàng và thiên mão ma hoàng. Vù, xì. Thiên vị ma hoàng tuy là cường giả thiên nhân, nhưng sau khi mất đi 8 cánh vũ mạ vàng đen, thực lực và tình trạng thân thể đều giảm sút đáng kể. Chiến lực hiện tại còn không bằng thủ lĩnh Bạch Ma Mạch Khắc Tư. Vì vậy dù hắn cố gắng dùng 4 cánh vũ mạ vàng đen cuối cùng để phòng thủ, nhưng cũng chỉ chống đỡ được một thời gian ngắn, rồi nhanh chóng bị liên tiếp những mũi tên năng lượng xuyên thủng. Xì. Cuối cùng, đồng tử của thiên vị ma hoàng co rút, một lỗ máu xuất hiện trên ngực, hắn cứng đờ một lúc, rồi cuối cùng ngã xuống trong vũng máu. Vút. Thấy thiên vị ma hoàng thân tử đạo tiêu, tinh thần của quân đội liên minh lập tức tăng vọt. Tất cả mọi người đều sáng mắt. Tính cả thiên vị ma hoàng, Trần Thiên Kiệt đã một mình chém giết 3 cường giả thiên nhân. Đây là thành tích gì? Chắc chắn có thể coi là đệ nhất trong tu hành giới. Nhưng đồng thời, mọi người cũng có chút căng thẳng. Bởi vì trong 3 đối thủ của Trần Thiên Kiệt, thiên vị ma hoàng là kẻ yếu nhất. Cái chết tiệt! Thấy Trần Thiên Kiệt lại giết một ma hoàng, trong mắt thiên tử ma hoàng và thiên mão ma hoàng gần như bốc lửa. Chương 841. Đừng trì hoãn thời gian nữa, trực tiếp thi triển lá bài tẩy giết hắn. Thiên tử ma hoàng thấp giọng quát một tiếng, thân hình phóng lên trời, 12 cánh vũ màu đen ánh kim triển khai, vô số lông vũ đen lóe lên hàn quang đáng sợ. Tiền ma loạn vũ. Ông. Theo lời nói của thiên tử ma hoàng vừa dứt, vô số lông vũ đen lóe hàn quang kia lập tức hóa thành vô số lưỡi dao sắc bén, bao phủ lấy Trần Thiên Kiệt kính trời kính đất. Mỗi lưỡi dao lông vũ đen đều có uy lực tương đương một đòn toàn lực của cường giả thiên nhân. Công thế này đủ sức dễ dàng hủy diệt một giới vực. Thiên mão ma hoàng cũng không do dự, trực tiếp triển lộ sát chiêu của mình. Ma linh bảo điển chấn sát. Từng đợt ma quang màu đen vàng từ thiên mão ma hoàng bùng phát ra, đồng thời từ đỉnh đầu hình thành một hư ảnh ma hoàng khổng lồ. Hư ảnh ma hoàng uy nghiêm vô cùng phóng lên trời, sau đó từ trên trời giáng xuống, thân thể cũng theo sóng lửa ngập trời, ẵn hướng đỉnh đầu Trần Thiên Kiệt. 2 cường giả ma hoàng đồng thời triển lộ sát chiêu. Điều này không chỉ khiến sắc mặt đại quân liên minh đại biến, mà ngay cả yêu hoàng đáp lệnh và lão khất cái cũng co rút đồng tử. Họ có thể cảm nhận rõ ràng, đối mặt với 2 công thế cường đại vô song này, dù họ đứng ở vị trí của Trần Thiên Kiệt, cũng hoàn toàn không có khả năng chống đỡ. Trần Thiên Kiệt thấy vậy cũng biến sắc, không kịp do dự, trực tiếp dùng đến sát chiêu mạnh nhất của mình. Ông. Linh lực tứ thuộc tính trong cơ thể dồn dập chảy vào thông thiên côn với tốc độ cực nhanh. Thông thiên côn làm vật dẫn để dung hợp, đồng thời từ đầu côn bộc phát ra một đạo bạch quang, ngũ hành thần quang. Trần Thiên Kiệt gầm lên một tiếng, 2 tay nắm chặt thông thiên côn, kéo theo bạch quang không thấy tận cùng, hung hãn quét ngang. Rầm, rầm. Hư ảnh ma hoàng khổng lồ chạm vào ngũ hành thần quang liền ngay lập tức tan vỡ, biến mất không dấu vết. Vô số lông vũ đen sắc bén như lợi kiếm, chỉ cần tiếp cận ngũ hành thần quang cũng sẽ lập tức bốc cháy, cuối cùng hóa thành tro bụi. Chỉ là số lượng lông vũ đen quá nhiều, bao phủ khắp nơi, căn bản không phải ngũ hành thần quang có thể tiêu diệt hết được. Xì, trên người Trần Thiên Kiệt lập tức xuất hiện vô số lỗ máu. Nếu không phải nhờ có cửu tinh ma thần chi thể, lại còn được 2 môn chiến kỹ gia tăng phòng ngự, e rằng giờ đã bị những lưỡi kiếm đen đặc như mưa dầm dập nát thành tro bụi rồi. Cố nhẫn chịu đựng đau đớn,
do những thanh kiếm sắc bén đâm vào người. Trần Thiên Kiệt nghiến răng, gầm lên một tiếng. Ngũ hành thần quang cao phút thẳng lên mây, dưới sự vung vẩy của Trần Thiên Kiệt, hung hăng đập về phía Thiên Tử Ma Hoàng và Thiên Mão Ma Hoàng. Thiên Tử Ma Hoàng đang phóng ra những lưỡi kiếm đen từ 12 cánh vũ mạ vàng đen, hoàn toàn không có khả năng chống đỡ, lập tức nhíu mày, vỗ cánh, thân hình lùi nhanh, may mắn tránh được luồng ánh sáng trắng, có thể xé rách cả không gian. Chỉ là Thiên Mão Ma Hoàng thì không may mắn như vậy. Khi hư ảnh to lớn của Ma Hoàng bị đánh tan, Thiên Mão Ma Hoàng phun ra một ngụm máu tươi, thân hình trao đảo, nếu không nhờ cánh đỡ lấy, đã rơi xuống đất từ lâu. Lúc này, ngũ hành thần quang hung hãn ập đến, Thiên Mão Ma Hoàng dù muốn trốn cũng không kịp. Trong một loạt tiếng nổ, 11 cánh vũ mạ vàng đen mà Thiên Mão Ma Hoàng dùng để phòng thủ liên tiếp gãy xương, vỡ vụn. Cho đến khi ngũ hành thần quang phá hủy cánh vũ mạ vàng đen cuối cùng, ánh sáng trắng mới tan biến. Và dưới dư ba chấn động, Thiên Mão Ma Hoàng cảm thấy cổ họng ngọt ngào, máu bắn tung tóe lên không trung, rơi xuống đất. Thấy Thiên Mão Ma Hoàng cuối cùng cũng bị thương nặng, Trần Thiên Kiệt sao có thể tha cho hắn? Lực lượng phong ấn. Một tiếng quát khẽ, một đạo kim quang từ đan điền tuôn ra. Thân thể Thiên Mão Ma Hoàng lập tức bị xé toạc, linh hồn bị lực lượng phong ấn kéo mạnh vào thiên thư đệ nhất thiên. Đến đây, Thiên Mão Ma Hoàng hoàn toàn diệt vong. Trận chiến này, Trần Thiên Kiệt chém 4 vị ma hoàng. Chương 842. Theo Thiên Mão Ma Hoàng ngã xuống, tinh thần của đại quân liên minh dâng cao đến đỉnh điểm. Trần Thiên Kiệt bằng một mình sức lực chém giết 4 vị ma hoàng. Đây là khái niệm gì? Nói Trần Thiên Kiệt là đệ nhất nhân của tu hành giới hiện tại cũng không quá lời. Quan trọng hơn là ma tộc tổng cộng chỉ có 12 vị ma hoàng, giờ đã ra tay hết rồi. Chỉ cần Trần Thiên Kiệt có thể đánh bại Thiên Tử Ma Hoàng, thì nguy cơ của tu hành giới sẽ lập tức được giải trừ. Ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn vào Trần Thiên Kiệt. Cuộc chiến này vô cùng quan trọng, sẽ trực tiếp quyết định sự sống chết của tu hành giới. Mọi người nắm chặt quyền, không nhịn được nuốt nước bọt. Không khí căng thẳng bao trùm toàn bộ chiến trường. Tốt, rất tốt. Lúc này, theo Thiên Mão Ma Hoàng bị giết, Thiên Tử Ma Hoàng lạnh lùng nhìn chằm vào Trần Thiên Kiệt, lặp lại 2 chữ tốt. Có lẽ ngay cả Thiên Tử Ma Hoàng, cường giả đệ nhất của ma tộc, cũng không ngờ rằng trở ngại lớn nhất khi xâm nhập tu hành giới lại không phải là Trần Thường Tinh trấn thủ Tinh Hà 11 năm, mà là con trai của Trần Thường Tinh, người chưa đầy 20 tuổi. Cuộc đại chiến mới vừa bắt đầu không lâu, đã có rất nhiều thủ lĩnh bạch ma và 4 vị ma hoàng chết trong tay Trần Thiên Kiệt. Đối với đại quân ma tộc mà nói, đây tuyệt đối là một tổn thất nặng nề. Nếu biết trước thực lực của Trần Thiên Kiệt lại mạnh mẽ như vậy, tốc độ tiến bộ lại nhanh chóng đến vậy, trước khi đại quân ma tộc xâm nhập tu hành giới, đáng lẽ nên phái cường giả ma hoàng trà trộn vào tu hành giới để trước tiên diệt Trần Thiên Kiệt. Chỉ tiếc, ai có thể dự đoán được tương lai? Ngay cả lão các chủ của thiên cơ, các khi bói toán mệnh số cho Trần Thiên Kiệt, cũng chỉ thấy một mảnh trắng xóa, huống chi là ma tộc. Xem ra, muốn có được thế giới chi tâm, phải giết ngươi trước đã. Thiên Tử Ma Hoàng âm lãnh nhìn Trần Thiên Kiệt nói, với tu vi bán thánh đỉnh phong, có thể thi triển một cung chém giết thiên nhân, đó nên là giới hạn của ngươi rồi chứ. Một chiêu thức hùng mạnh như vậy, ta không tin ngươi còn có thể thi triển lần nữa. Ngay cả khi ngươi còn thi triển được, Mãn Hoàng cũng có tự tin giết ngươi. Trần Thiên Kiệt nuốt hết toàn bộ thiên nguyên đang dự trữ, linh lực trong đan điền thiên thư miễn cưỡng hồi phục được 5-6 thành. Dù vẫn có thể thi triển ngũ hành thần quang thêm một lần, nhưng uy lực của ngũ hành thần quang tự nhiên sẽ mạnh hơn khi linh lực càng nhiều. Trần Thiên Kiệt hướng ánh mắt về phía chiến trường, ra hiệu cho Trương Thương Lãng, bởi vì khi ở Ngự Ma Thành, Trương Thương Lãng đã từng cùng Trần Thiên Kiệt kề vai chiến đấu, rất rõ ràng Trần Thiên Kiệt lúc này cần gì nhất. Trương Thương Lãng liền đến bên cạnh công tôn Chu Sa, Chu Thất, Bách Lý Thu thì thầm vài câu. Rất nhanh, Trương Thương Lãng gom được 4 viên đan dược thần phẩm Thái Huyền Đan Linh, nhanh chóng lao về phía Trần Thiên Kiệt. Thiên Nguyên Đan cửu phẩm chỉ có thể giúp tu sĩ thần hoàng khôi phục toàn bộ linh lực. Thái Huyền Đan Linh thì có thể giúp cường giả thánh nhân cấp bậc khôi phục linh lực. Chỉ là động tác nhỏ của Trương Thương Lãng đã lọt vào mắt Thiên Tử Ma Hoàng. Dù không biết Trương Thương Lãng muốn làm gì, nhưng chắc chắn sẽ giúp Trần Thiên Kiệt. Thiên Tử Ma Hoàng lập tức hừ lạnh một tiếng. Một đạo cánh đen ánh kim như trời sắp đất nứt vỗ về phía Trương Thương Lãng. Vù! Làn khí mạnh mẽ suýt chút nữa đã hất Trương Thương Lãng bay đi. Trương Thương Lãng kinh hãi đến nỗi mặt tái mét, trực tiếp đứng chết chân tại chỗ. Trương Phó Minh Chủ, sắc mặt Trần Thiên Kiệt thay đổi, vội vàng thi triển xúc địa thành thốn, dùng tốc độ nhanh nhất lao về phía Trương Thương Lãng, rồi dựa vào cửu tinh ma thần tri thể cứng rắn chịu một kích. Răm! Trần Thiên Kiệt và Trương Thương Lãng đồng thời bị đánh bay ra ngoài, vốn đã bị vô số lưỡi dao lông vũ đen trọng thương.
Trần Thiên Kiệt phun ra một ngụm máu tươi. Lúc ngã xuống đất, chỉ cảm thấy xương cốt toàn thân đều bị đánh gãy. Chương 843. Trần Minh Chủ, ngươi không sao chứ? Trương Thương Lãng nhìn Trần Thiên Kiệt đang nằm trên người mình, khuôn mặt tái nhợt đáng sợ, đôi mắt đỏ lên tức khắc, vẫn chưa chết. Trần Thiên Kiệt nghiến răng, trống thông thiên côn, gắng gượng bò dậy từ mặt đất. Trương Thương Lãng vội vàng đưa 4 viên Thái Huyền Đan Linh cho Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt cắn răng chịu đựng đau đớn, nuốt một viên. Dược hiệu tinh thuần lập tức lan tỏa đến từng ngóc ngách trên cơ thể. Hắn ngẩng đầu, gắt gao nhìn Thiên Tử Ma Hoàng đang ngự cao, chiến ý dâng trào. Kẻ mạnh nhất ma tộc, đến lúc quyết một trận sinh tử rồi. Sát khí tích tụ giữa đôi mày Trần Thiên Kiệt, linh lực dồi dào đổ vào thông thiên côn, một đạo bạch quang thẳng trọc lên mây xanh. Hừ. Thấy Trần Thiên Kiệt vẫn có thể thi triển được ác chủ bài mạnh mẽ như vậy, Thiên Tử Ma Hoàng có chút bất ngờ. Tuy nhiên, như hắn vừa mới nói, dù Trần Thiên Kiệt còn có thể thi triển thêm một lần nữa thì sao? Với tư cách kẻ mạnh nhất ma tộc, Thiên Tử Ma Hoàng cũng có ác chủ bài tối thượng thuộc về mình. Người nói đúng, màn kịch này đến lúc nên kết thúc rồi. Lời nói vừa dứt, Thiên Tử Ma Hoàng đột nhiên kết ấn bằng hai tay, 12 cánh vũ mạ kim đen rung chuyển điên cuồng. Ngay sau đó, vù, 12 cánh vũ mạ kim đen đột nhiên bay ra khỏi lưng Thiên Tử Ma Hoàng và nhanh chóng hiện ra hình người. Mỗi cánh vũ mạ kim đen đều hóa thành một Thiên Tử Ma Hoàng. 12 cánh vũ mạ kim đen chính là 12 Thiên Tử Ma Hoàng. Phân thân thuật. Đồng tử Trần Thiên Kiệt hơi co lại. Thiên Tử kiếm diệt. Chỉ nghe Thiên Tử Ma Hoàng gầm lên một tiếng, 12 phân thân Thiên Tử Ma Hoàng lần lượt vung những cánh vũ mạ kim đen hóa thành hắc ma cự kiếm chém về phía Trần Thiên Kiệt. Tổng cộng 144 đạo cự kiếm khổng lồ như núi non, hình thành một trận kiếm khủng khiếp, bao phủ lấy Trần Thiên Kiệt. Tất cả mọi người trên trường đều kinh hãi. Thiên Thần Ma Hoàng cũng từng thi triển một chiêu này, lúc đó chỉ có 12 thanh cự kiếm. Trần Thiên Kiệt vẫn còn phải hy sinh rối gỗ Robert để chống đỡ, giờ đây lại có tới 144 thanh cự kiếm. Tạo thành một trận kiếm dày đặc không lọt gió, Trần Thiên Kiệt làm sao phá được? Chỉ dựa vào xúc địa thành thốn chắc chắn là không được. Trần Thiên Kiệt cũng không nghĩ đến việc dùng xúc địa thành thốn thêm lần nào nữa. Vì đây là lá bài tẩy cuối cùng, vậy liền liều mạng một phen, sinh tử quyết định ở đây. Cho ta rơi xuống. Trần Thiên Kiệt gầm lên một tiếng, hai tay nắm chặt thông thiên côn, hung hăng đánh về phía trận kiếm đen ánh kim che trời lấp đất. Tiếng nổ không dứt. Ánh sáng trắng với thế, như bẻ cành khô, trong nháy mắt đã đập tan đi 35 thanh ma kiếm khổng lồ. Mặc dù Thiên Tử Ma Hoàng là tồn tại mạnh nhất trong bộ lạc ma tộc, nhưng sau khi thi triển phân thân chia chỉnh thể thành từng phần, uy lực tự nhiên sẽ giảm đi. Nếu mỗi thanh cự kiếm đều có chiến lực đỉnh phong của Thiên Tử Ma Hoàng, thì Trần Thiên Kiệt chắc chắn phải chết. Vừa đập tan 35 thanh ma kiếm khổng lồ, Trần Thiên Kiệt lại nuốt một viên Thái Huyền Đan Linh. Ánh sáng trắng lại lao vút ra. Lại 35 thanh ma kiếm khổng lồ bị đập tan. Tiếp theo đó, cú đánh thứ 3, cú đánh thứ 4, 4 viên Thái Huyền Đan Linh, 4 đạo ngũ hành thần quang, cộng lại đập tan 140 thanh ma kiếm khổng lồ. 12 ảo ảnh Thiên Tử Ma Hoàng kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt, thật không ngờ rằng lá bài tẩy này của Trần Thiên Kiệt lại không có giới hạn sử dụng, chỉ cần có linh lực là có thể giải phóng. Nếu Trần Thiên Kiệt có 5 viên Thái Huyền Đan Linh, e rằng hắn cũng không chắc chắn là đối thủ của Trần Thiên Kiệt. Nhưng may mắn thay, sau khi thi triển ngũ hành thần quang lần thứ 4, linh lực của Trần Thiên Kiệt đã cạn kiệt, thân thể cũng vì quá tải mà lung lay sắp đổ. Cho ngươi chết. 4 thanh ma kiếm khổng lồ cuối cùng, theo tiếng gầm gừ của Thiên Tử Ma Hoàng, thế như trẻ che chém về phía thân thể Trần Thiên Kiệt. Còn lúc này thân thể Trần Thiên Kiệt đã máu thịt lẫn lộn, làm sao có thể chống đỡ được đòn sát thủ cuối cùng còn dư âm của Thiên Tử Ma Hoàng. Chương 844. Nhìn thấy 4 thanh ma kiếm khổng lồ gào thét đến gần, đồng tử của Trần Thiên Kiệt co rút dữ dội. Hiện tại muốn phá giải sát chiêu duy nhất chỉ có thể thi triển lần nữa ngũ hành thần quang, nếu không đành phải thi triển phá quân cũng có thể bảo mạng. Đáng tiếc, hiện tại Trần Thiên Kiệt thậm chí không còn một tia linh lực nào. Trong tình thế cấp bách, điều duy nhất Trần Thiên Kiệt có thể làm là thiêu đốt tinh huyết bản nguyên. Khi còn ở Đại Sảnh Liên Minh, Trần Thiên Kiệt đã không tiếc thiêu đốt 20 năm thọ nguyên để luyện chế thành công 3 lò cuối cùng Thái Thanh Thần Đan trong vòng nửa canh giờ. Dù sao Trần Thiên Kiệt cũng là tu sĩ bán thánh đỉnh phong, tinh huyết ẩn chứa lượng lớn năng lượng, thiêu đốt tinh huyết bản nguyên hoàn toàn có thể thi triển lần nữa lá bài tẩy. Nhưng thiêu đốt tinh huyết bản nguyên cần phải trả một cái giá, đó là hy sinh dương thọ. 1-2 giọt tinh huyết bản nguyên đối với tu sĩ mà nói không gây tổn hại lớn. Vì vậy khi luyện chế Thái Thanh Thần Đan, yêu hoàng đáp lệnh mới đồng ý để những đại yêu hóa hình kỳ dưới trướng cung cấp tinh huyết.
Nhưng muốn hút đủ năng lượng từ tinh huyết để thi triển ngũ hành thần quang thì không thể chỉ bằng 1-2 giọt tinh huyết được. Nhưng lúc này chính là thời khắc nguy cấp, Trần Thiên Kiệt nào có thời gian cân nhắc lợi hại. Hắn gần như không hề do dự, trực tiếp thiêu đốt tinh huyết bản nguyên, hút lấy lượng lớn năng lượng đổ vào Thông Thiên Côn. Đạo ngũ hành thần quang thứ 5 bùng lên trời. Cho lão tử xuống! Trần Thiên Kiệt gầm lên một tiếng. Khi ngũ hành thần quang vung lên mạnh mẽ, mái tóc của Trần Thiên Kiệt trở nên bạc trắng, với tốc độ mắt thường có thể thấy, trên mặt cũng đầy nếp nhăn và đốm lão niên, chỉ trong chốc lát, liền già đi 40 tuổi. Trần Thiên Kiệt, vốn đã 19 tuổi, lại thiêu đốt 20 năm thọ nguyên trong đại sảnh liên minh, giờ đây lại muốn cưỡng ép thi triển ngũ hành thần quang trong tình trạng không có linh lực, trực tiếp biến thành một lão giả già nua gần đất xa trời. Mọi người nhìn sự biến đổi của Trần Thiên Kiệt, đau lòng không thôi. Nhưng vì sự sống chết của tu hành giới, Trần Thiên Kiệt không thể không làm vậy. Theo đạo ngũ hành thần quang thứ 5 bắn ra, 4 thanh ma kiếm khổng lồ cuối cùng ngay lập tức nổ tung vỡ vụn. Ngay sau đó, phần lớn sức mạnh còn lại của ngũ hành thần quang lại đánh trúng 12 phân thân của Thiên Tử Ma Hoàng. Thiên Tử Ma Hoàng thấy tình hình không ổn, muốn hợp các phân thân lại thành một, khôi phục nguyên dạng. Dù sao sau khi 12 cánh đen ánh kim nổ tung, Thiên Tử Ma Hoàng đã giảm đi rất nhiều thực lực, lúc này càng ở trong trạng thái phân tán, phòng ngự yếu đến cực điểm, hoàn toàn không có khả năng chống đỡ ngũ hành thần quang. Chỉ là Trần Thiên Kiệt không cho Thiên Tử Ma Hoàng cơ hội này, ngũ hành thần quang thế như trẻ tre, trong nháy mắt quét qua 12 phân thân của Thiên Tử Ma Hoàng, chém ngang eo. 12 phân thân của Thiên Tử Ma Hoàng đồng thời cứng đờ tại chỗ, khoảnh khắc tiếp theo, máu bắn tung tóe. 12 phân thân liên tiếp tách thành 2 nửa. Cho đến khi phân thân cuối cùng cũng hóa thành 2 nửa thi thể rơi xuống đất, cường giả số 1 của ma tộc này hoàn toàn vẫn lạc. Toàn bộ chiến trường đều trở nên yên tĩnh. Nhưng sự yên tĩnh này không kéo dài quá lâu, rất nhanh, một trận reo hò vang dội như thủy triều ùa về khắp chiến trường. Thiên Tử Ma Hoàng vẫn lạc rồi. Trần Minh Chủ đã thắng. Trần Minh Chủ một mình giết 5 ma hoàng, tu hành giới của chúng ta sẽ không diệt vong. Trần Minh Chủ thật xứng đáng là con cháu nhà Trần. Triệu năm trước, chính là lão tổ nhà Trần dẫn dắt tu hành giới quét sạch ma họa. Không ngờ triệu năm sau, vẫn là con cháu nhà Trần dẫn dắt chúng ta đánh thắng trận khó khăn này. Trần Minh Chủ tuyệt đối là người số 1 của tu hành giới. Thiên hành giả quả nhiên là thiên hành giả, sứ giả mà thiên thượng phái xuống để cứu tu hành giới. Trần Minh Chủ hùng mạnh. Trong một trận reo hò, tinh thần của quân đội liên minh tăng vọt lên đỉnh cao. Chương 845, Phương Thiến, Trần Thiên Tuyết, Lão Thái Quân, Trần Thường Ích, Quỷ Thám Hoa, Lâm Tư Hân, Tiểu Hồ Yêu và những người khác, mắt đỏ hoe chạy đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt, đỡ lấy thân thể lão đảo, ngã vật xuống của y. Trần Thiên Tuyết nhìn người em trai giờ đã trở thành lão nhân, nước mắt không kìm được mà tuôn rơi. Nàng đau lòng như bị thắt lại, đau đến mức không thể thốt nên lời, chỉ nghẹn ngào, lồng ngực như có một luồng khí mắc nghẹn, khó thở đến nghẹt thở. Lão Thái Quân càng lau nước mắt, thở dài không dứt. Thiên Tử Ma Hoàng đã bại. Liên minh Tỉnh Ma đã giành được ưu thế lớn, nhưng Trần Thiên Kiệt lại phải trả giá bằng việc già đi hàng chục tuổi. Dù Trần Thiên Kiệt là tu sĩ bán thánh đỉnh phong, tuổi thọ cũng chỉ kéo dài được 100 năm. Nếu vừa nãy khi thi triển ngũ hành thần quang mà đốt thêm 20 năm tuổi thọ, e rằng giờ đã thân tử đạo tiêu rồi. Thiên Kiệt. Phương Thiến nắm chặt bàn tay già nua của Trần Thiên Kiệt, nước mắt lã chã. Dù ngươi biến thành bất cứ hình dạng nào, ta cả đời này vẫn là người của ngươi, cả đời này vẫn là dâu nhà Trần, ta sẽ mãi mãi ở bên ngươi. Tiểu chủ nhân. Trần Tiểu Tử, Tiểu Hồ Yêu và Lâm Tư Hân đứng bên cạnh, cũng mắt đỏ hoe, lòng tràn đầy sự uất nghẹn. Hô! Lúc này, Trần Thường Tinh, với khí thế hùng mạnh, sau khi chém giết Thiên Dần Ma Hoàng từ Tinh Hà trở về, nhìn thấy bộ dạng của Trần Thiên Kiệt, Trần Thường Tinh chỉ cảm thấy tim mình thắt lại. Hắn dùng thần thức cảm nhận được 3 ma hoàng vây công Trần Thiên Kiệt một mình, nên đã bộc phát ra ác chủ bài cuối cùng để chém giết Thiên Dần Ma Hoàng, nhưng không ngờ khi trở về vẫn chậm hơn một bước. Trần Thiên Kiệt vì muốn thắng trận này mà đốt cháy tinh huyết bản nguyên, hao tổn đi 40 năm tuổi thọ. Tiểu Thiên. Trần Thường Tinh nhanh chóng bước lên, nhìn Trần Thiên Kiệt già nua với vẻ mừng rỡ, nhẹ nhàng nói, đừng sợ, cha đã về rồi, trận chiến này, tu hành giới chúng ta đã thắng. Vừa nói, Trần Thường Tinh vừa truyền bản nguyên thiên nhân vào cơ thể Trần Thiên Kiệt, sắc mặt Trần Thiên Kiệt cũng dần khôi phục chút ít huyết sắc. Trần Thiên Kiệt khàn giọng, già nua nói, cha, con ở đây, không sao, đi giúp họ đi. Dù Thiên Tử Ma Hoàng đã tan xác, nhưng trận đại chiến này vẫn chưa kết thúc. Yêu Hoàng hiện nguyên hình, 1 đánh 2.
Lão Khất cái càng là một đánh ba. Nếu không có yêu hoàng đáp lệnh và Lão Khất cái thực lực đủ mạnh mẽ, quân đội liên minh đã sớm tan vỡ. Thấy Trần Thiên Kiệt vẫn còn nghĩ đến quân đội liên minh, Trần Thường Tinh vừa mừng vừa xót, được cha đây sẽ đi giúp họ ngay, con cứ yên tâm dưỡng thương. Đợi khi trận chiến này kết thúc, cha sẽ tìm cách giúp con đột phá thánh nhân. Thánh nhân có 1000 năm thọ nguyên, đến lúc đó con có thể kéo dài tuổi thọ. Nói xong, Trần Thường Tinh thân hình lóe lên, xông thẳng về phía yêu hoàng đáp lệnh. Lão Khất cái tuy một đánh ba, nhưng 3 vị ma hoàng này xếp hạng cuối cùng trong bộ lạc ma tộc, Lão Khất cái vẫn còn gắng gượng được. Hai đối thủ của yêu hoàng đáp lệnh lại là xếp hạng thứ 6 thiên tỵ ma hoàng, và thực lực chỉ đứng sau thiên tử ma hoàng là thiên xỉu ma hoàng. Dù yêu hoàng đáp lệnh không tiết hiện nguyên hình, vẫn rơi vào thế bất lợi, dốc toàn lực mới miễn cưỡng đỡ đòn, thân thể hồ tiên trắng như tuyết đã bị máu nhuộm đỏ, chính đuôi hồ tiên trắng cũng gãy 4 đoạn. Chương 846. Khi Trần Thường Tinh tham gia chiến cuộc, áp lực lên đáp lệnh giảm đi rõ rệt. Trần Thiên Kiệt được Trần Thiên Tuyết và Phương Thiến đỡ dậy, chậm rãi ngồi thẳng người. Dù đã già đi nhiều tuổi, trở thành một lão nhân gần đất xa trời, nhưng Trần Thiên Kiệt không hề buồn rầu. Chính như Trần Thường Tinh đã nói, chỉ cần đạt tới cảnh giới thánh nhân trước khi đại hạn ập đến, Trần Thiên Kiệt lập tức có thể có được 1000 năm thọ nguyên. Hiện tại, hắn chỉ muốn nhanh chóng khôi phục lại sức mạnh để giúp Lão Khất cái. Chỉ khi diệt trừ hết thảy ma hoàng, đại quân liên minh mới thực sự giành chiến thắng trong trận huyết chiến cuối cùng này. Nhờ có bản nguyên thiên nhân mà Trần Thường Tinh vừa mới đưa vào cơ thể, Trần Thiên Kiệt đã hồi phục được chút ít khí huyết và linh lực. Hắn nhận từ Phương Thiến một vài thiên nguyên đan, rồi trực tiếp bỏ vào miệng, vận chuyển vạn cổ đan kinh để luyện hóa dược hiệu. Đồng thời, ý niệm của Trần Thiên Kiệt vừa động, thần thức đã tiến vào thế giới thiên thư. Hô! Khi Trần Thiên Kiệt xuất hiện trong thế giới thiên thư, lừa đen đang nhai pháp khí đột nhiên giật mình, đuôi lừa dài vút lên. Sau khi xác nhận nhiều lần, lão nhân gần đất xa trời trước mắt chính là Trần Thiên Kiệt, lừa đen lập tức đỏ mắt, kêu ga bi thương, rồi chạy tới, dùng đầu liên tục cọ vào chân phải của Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt cảm thấy xót xa trong lòng, xoa đầu lừa đen, lừa huynh à lừa huynh, yên tâm đi, khi chủ nhân đạt tới cảnh giới thánh nhân, sẽ kéo dài được tuổi thọ. Nói xong, Trần Thiên Kiệt nhìn về lão dụ đầu nói, lão dụ đầu, mở thiên thư đệ nhất thiên. Được. Lão dụ đầu gật đầu, vung tay lên, linh hồn kinh hải của Thiên Mão Ma Hoàng liền xuất hiện trước mặt Trần Thiên Kiệt. Xì. Trần Thiên Kiệt lười nghe Thiên Mão Ma Hoàng ồn ào, trực tiếp búng ngón tay, một con rối kim giáp xuất hiện trước mặt, rồi bắt đầu luyện hóa linh hồn của Thiên Mão Ma Hoàng. Hiện tại trên chiến trường vẫn còn 6 cường giả Ma Hoàng, nếu Trần Thiên Kiệt có thể luyện chế khôi lỗi thiên nhân trong thời gian ngắn nhất, thì đối với đại quân liên minh sẽ có tác dụng lớn. Hơn nữa, hắn cần thông qua linh hồn của Thiên Mão Ma Hoàng để biết 2 sự việc. Thứ nhất, thế giới chi tâm là gì? Tộc ma tại sao lại muốn đoạt lấy thế giới chi tâm? Thứ hai, các cường giả ma hoàng ban đầu không ra tay, mà là dựng lên một trận ma quan hình lục giác trong tầng mây, nên mới cho Trần Thiên Kiệt cơ hội đánh bại từng người một. Vậy trận lục giác đó rốt cuộc dùng để làm gì? Tác độ thành binh. Trần Thiên Kiệt vận chuyển pháp thuật khôi lỗi, bắt đầu luyện chế linh hồn của Thiên Mão Ma Hoàng. Vì đã có 10 thế trí nhớ, tốc độ luyện hóa linh hồn của Trần Thiên Kiệt càng lúc càng nhanh. Lần này chưa đến một nén hương, Trần Thiên Kiệt đã mở mắt ra. Kinh nghiệm cuộc đời của Thiên Mão Ma Hoàng cũng không gây ảnh hưởng gì đến tâm trí của Trần Thiên Kiệt. Hắn vẫn luôn giữ được sự tỉnh táo tuyệt đối. Và sau khi mở mắt, sát ý trong mắt Trần Thiên Kiệt chợt trở nên nồng đậm. Hắn cuối cùng cũng biết thế giới chi tâm là gì. Thế giới chi tâm là bản nguyên sinh mệnh của tu hành giới. Nếu đoạt lấy thế giới chi tâm, tu hành giới sẽ không chỉ đơn giản là các tộc diệt vong, cả thế giới này sẽ thiên đạo sụp đổ, hoàn toàn hủy diệt. Thế giới này từ nay sẽ bị xóa bỏ hoàn toàn khỏi vô số đại thế giới của tinh hà. Tộc ma điên cuồng tàn sát các tộc là vì thổ dân của các tộc đều là chủng tộc ứng thiên sinh của tu hành giới. Chỉ có giết hết tất cả nhân tộc, yêu tộc, tộc giao nhân trên thế giới này, thiên đạo mới sụp đổ, họ mới dễ dàng hơn trong việc đoạt lấy thế giới chi tâm. Từ đầu đến cuối, mục đích của đại quân ma tộc không phải là chiếm lĩnh, mà là hủy diệt. Chương 847. Điều duy nhất khiến Trần Thiên Kiệt không hiểu là ma tộc muốn dùng thế giới chi tâm để làm gì. Dù thế giới chi tâm ẩn chứa vô tận năng lượng, nhưng ai sẽ sử dụng, dùng như thế nào, và hậu quả ra sao, Thiên Mão Ma Hoàng lại hoàn toàn không biết. Trần Thiên Kiệt có chút hối hận, sớm biết nên dùng sức mạnh phong ấn lên Thiên Tử Ma Hoàng mới phải. Thiên Tử Ma Hoàng với tư cách là thủ lĩnh của 12 Ma Hoàng, chắc chắn biết nhiều bí mật hơn Thiên Mão Ma Hoàng. Hô! Sau khi luyện hóa Thiên Mão Ma Hoàng, Trần Thiên Kiệt không lãng phí thời gian, thần thức rời khỏi thế giới thiên thư, trở về bản thể. Phương Thiến
và Trần Thiên Tuyết cùng những người khác vẫn đang canh giữ bên cạnh hắn. Nhìn những người thân yêu trước mắt, bao gồm Lâm Tư Hân, Tiểu Hồ Yêu, đều hai mắt đỏ ngầu, đầy tơ máu. Trần Thiên Kiệt vừa cảm động vừa xót xa. Đừng lo, ta không sao đâu, phụ thân ta đã nói rồi. Chỉ cần có thể thành thánh nhân, thọ mệnh vẫn có thể kéo dài mà. Trần Thiên Kiệt vốn định dùng giọng điệu của một thiếu niên để an ủi mọi người, nhưng giọng nói vừa vang lên lại già nua và khàn đặc, nghe chẳng giống an ủi chút nào, mà giống như lời từ biệt cuối cùng. Mọi người càng thêm đau khổ. Trần Thiên Kiệt cũng có chút khóc dở cười dở. Hắn xoa bàn tay nhỏ bé của Phương Thiến, rồi hướng ánh mắt về phía chiến trường. Phải sự giúp đỡ của Trần Thường Tinh, yêu hoàng đáp lệnh dần chiếm ưu thế. Thiên Xỉu Ma Hoàng bị đánh lui liên tục, Thiên Tị Ma Hoàng càng bị gãy cánh. Ông lão ăn mày vẫn đang gắng gượng chống đỡ dưới sự tấn công của ba cường giả Ma Hoàng. Đi! Trần Thiên Kiệt búng ngón tay, một đạo kim quang phóng vút về phía ông lão ăn mày. Kim quang vừa gia nhập chiến trường liền hóa thành một khôi lỗi kim giáp, triển khai sức chiến đấu thiên nhân vô cùng mạnh mẽ. Có sự giúp đỡ của khôi lỗi thiên mão, ông lão ăn mày lập tức cảm thấy dễ dàng hơn nhiều. Ông lão ăn mày nhìn khôi lỗi thiên mão với vẻ kinh ngạc, rồi lại hướng ánh mắt về phía Trần Thiên Kiệt, mỉm cười gật đầu. Dù ông không biết con rối này từ đâu mà ra, nhưng bất cứ điều kỳ diệu nào xảy ra trên người cậu ta cũng chẳng có gì lạ. Có rối giúp đỡ lão khất cái, Trần Thiên Kiệt cũng không vội ra tay. Hắn ngồi khoanh chân trên đất, tiếp tục khôi phục linh lực và khí huyết, muốn trong thời gian ngắn nâng chiến lực lên đến đỉnh phong. Thông qua ký ức của Thiên Mão Ma Hoàng, Trần Thiên Kiệt không chỉ biết thế giới chi tâm là gì, còn phát hiện ra một chuyện vô cùng đáng sợ. Chuyện này, hắn đã từng hiểu sơ qua trong ký ức của Robert. Cuộc chiến này vẫn còn rất xa mới kết thúc. Trần Thiên Kiệt ngồi khoanh chân vận công, Phương Thiến và Lâm Tư Hân, Lão Thái Quân, Tiểu Hồ Yêu không hề kêu Kiệt lấy ra tất cả đan dược mà họ cho rằng có thể giúp Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt cũng không giả tạo, không từ chối ai, lúc này quan trọng nhất là khôi phục chiến lực. Thời gian trôi qua. Rất nhanh Trần Thường Tinh liền cùng yêu hoàng đáp lệnh liên phủ đánh giết Thiên Tị Ma Hoàng, Thiên Xỉu Ma Hoàng cũng bị thương nặng. Một tiếng nổ lớn. Tất cả mọi người ngẩng đầu nhìn về phía sâu thẳm thiên khung. Các thánh nhân đồng thời rùng mình, mặt lộ vẻ bi thương. Trần Thiên Tuyết chỉ là bán thánh, thần thức bao phủ không đủ rộng, lập tức nhíu mày hỏi, chuyện gì xảy ra vậy? Trần Thiên Kiệt thở dài buồn bã, rất lâu vẫn không thể bình tĩnh lại. Lão tổ nhà họ Lâm Kính Chi, ở Tinh Hà đã tự bạo bản nguyên, cùng Thiên Ngọ Ma Hoàng đồng quy vu tận rồi. Lâm Tư Hân nghe vậy, toàn thân run rẩy. Tổ tiên, vì lão giả hiền từ từng tuyên bố trước trận đại chiến, muốn bẻ gãy đôi cánh của Thiên Ngọ Ma Hoàng để tặng nàng chơi. Trần Thiên Kiệt nhìn Lâm Tư Hân một cái, trong lòng hơi run rẩy, một lúc lâu mới không biết nên an ủi như thế nào. Chương 848. Không lâu sau khi Lâm Kính Chi tự bạo, Trần Thường Tinh liền cùng yêu hoàng đáp lệnh liên thủ đánh giết Thiên Xỉu Ma Hoàng. Yêu hậu Mỹ Nương, Tiểu Hồ Yêu, Phượng Vũ mặc bạch y, thiếu nữ búi tóc đuôi ngựa, gần như là xông tới bên cạnh yêu hoàng đáp lệnh ngay lập tức. Lúc này yêu hoàng đáp lệnh đã đến bước cùng tận, không còn sức chiến đấu, thậm chí ngay cả khả năng hóa hình cũng không còn. Bộ lông hồ trên người đã hoàn toàn bị máu nhuộm đỏ, nơi nào còn dáng vẻ tiên khí ngút trời của Cửu Vĩ Tiên Hồ, trông như vừa mới vớt lên từ dòng máu vậy. Yêu hậu Mỹ Nương và Phượng Vũ mặc bạch y gần như không biết công sức truyền hóa cảnh bản nguyên vào cơ thể yêu hoàng đáp lệnh, dù thân thể nhanh chóng bị cạn kiệt, nhưng lại chẳng hề để ý. Khoảnh khắc này, ân oán hơn 400 năm giữa Mỹ Nương và Phượng Vũ hoàn toàn tan biến như mây khói. Còn khi yêu hoàng đáp lệnh bị thương nặng ngã xuống, Trần Thường Tinh lại nhanh chóng hướng về phía lão khất cái hỗ trợ. Lão khất cái một mình vẫn còn có thể chống đỡ được 3 vị ma hoàng, xếp hạng cuối cùng có khôi lỗi thiên mão giúp đỡ, lão khất cái thậm chí còn trọng thương Thiên Dậu Ma Hoàng và Thiên Tuất Ma Hoàng. Đợi đến khi Trần Thường Tinh tham gia, 3 vị ma hoàng kia không còn chút sức phản kháng nào, thậm chí ngay cả một nén hương cũng chưa dùng hết. Thiên Dậu Ma Hoàng và Thiên Tuất Ma Hoàng lần lượt chiến tử. Thiên Thân Ma Hoàng vốn muốn tự bạo, nhưng lại bị Hoàng Tuệ kiếm của Trần Thường Tinh chém đứt đầu. Đến đây, 12 vị ma hoàng hoàn toàn diệt vong. Trận đại chiến sinh tử giữa ma tộc và tu hành giới, thắng bại đã định. Lão khất cái kiên trì đến giờ đã đầy thương tích. Sau khi ma hoàng toàn bộ chiến tử, ngay lập tức ngồi khoanh chân xuống đất, vận công khôi phục. Trần Thường Tinh và khôi lỗi thiên mão thì xông vào đội quân liên minh, tiến hành tàn sát vô tình đối với đại quân ma tộc. Dù ma hoàng đã chết, nhưng quy mô của đại quân ma tộc hàng triệu người vẫn vô cùng đáng sợ. Nếu không có cường giả thiên nhân ra tay, dù chiến tranh cuối cùng kết thúc, tu hành giới cũng sẽ tổn thất nặng nề, khó có thể khôi phục trong vạn năm. Tuy nhiên, khi có Trần Thường Tinh và khôi lỗi thiên mão tham gia,
tình hình chiến sự đã khác. Sức mạnh thiên nhân đáng sợ đến mức nào khi Trần Thiên Kiệt nắm giữ hạ quyển của Xúc Địa Thành Thốn, chưa đầy nửa nén hương, Thiên Thần Ma Hoàng đã tàn sát gần 10 vạn quân của liên minh. Lúc này, khi Trần Thường Tinh và Khôi Lỗi Thiên Mão xuất trận, kết cục của đại quân ma tộc sẽ thảm hại hơn gấp nhiều lần so với đại quân liên minh dưới tay Thiên Thần Ma Hoàng. Trong một nén hương ngắn ngủi, chiến trường đầy xác chết, 50 vạn đại quân ma tộc vĩnh viễn lưu lại trên mảnh đất này. Những ma tộc còn sót lại tan tác, không có sự dẫn dắt của thủ lĩnh Ma Hoàng và Bạch Ma, còn chút ý chí chiến đấu nào. Giết! Phương Thiên Hành và Lâm Hóa đằng gầm lên một tiếng. Tiếng hô giết vang dội cả chiến trường. Những ngày này, những tội ác chồng chất mà ma tộc gây ra trên tu hành giới, cuối cùng các cường giả liên minh cũng có cơ hội trút giận. Vì đã chịu thiệt khi bị ma tộc vây hãm Ngự Ma Thành, nên các tu sĩ Nam Cảnh đối với việc truy sát ma tộc là không nương tay. Họ rất rõ ràng, một khi những tu sĩ ma tộc này trốn thoát và ẩn náu, sẽ gây ra bao nhiêu tai họa cho tu hành giới trong tương lai. Trần Thường Tinh và Thiên Mão Ma Hoàng vừa tàn sát quân chủ lực ma tộc, vừa dùng thần thức bao phủ toàn bộ Nam Thiên giới, khóa chặt mọi phương hướng trốn chạy của các nhánh ma tộc, để không bỏ sót một ma tộc nào. Trận chiến này đã thắng, thì phải dứt khoát quét sạch mọi họa ma. Bi kịch của Ngự Ma Thành không được phép tái diễn lần thứ hai. Khi thời gian trôi qua, xác chết của ma tộc bị đánh chết trong quá trình trốn chạy, nằm rải rác khắp mọi ngóc ngách của Nam Thiên giới. Sinh linh các tộc ở Nam Thiên giới nhìn đại quân liên minh truy sát ma tộc, biết chiến cuộc đã định, đồng loạt hò reo vui mừng. Tiếng hoan hô phấn khích như thủy triều tràn ngập khắp Nam Thiên giới. Chương 849. Chúng ta thắng rồi. Tu hành giới đánh thắng trận chiến khó khăn này. Chúng ta có thể về nhà rồi. Mái nhà của chúng ta đã được bảo vệ. Liên minh Tĩnh Ma vạn tuế. Tu hành giới vạn tuế. Đánh tan đội quân ma tộc chết tiệt. Các nhánh quân đội liên minh truy sát ma tộc hoàn thành nhiệm vụ liên tiếp, trở về dãy núi Lục Thủy đã biến thành phế tích. Trên gương mặt mỗi người đều tràn đầy phấn khích. Thực tế, ngay cả họ cũng không ngờ trận chiến này lại có thể thắng lợi dễ dàng như vậy. Nhiều quân đội liên minh Tĩnh Ma tổn thất gần 1/3 cường giả, có thể nói là bi tráng, nhưng không thể gọi là thảm liệt. Rốt cuộc, quân đội liên minh chỉ có 40 vạn, nhưng lại diệt trừ được 1 triệu quân ma. Trận chiến này có thể nói là đại thắng toàn diện. 1 canh giờ sau, Trần Thường Tinh và Khôi Lỗi Thiên Mão cũng trở về phế tích núi. Quân chủ lực ma tộc đã bị tàn sát hết, số lượng ma tộc chạy trốn tổng lại cũng không vượt quá 2.000. Hiện vẫn còn 4-5.000 cường giả liên minh truy sát, có lẽ sẽ không mất 1 ngày để lật úp Nam Thiên giới. Những ma tộc may mắn trốn thoát tuyệt đối không thể sống sót. Trận chiến này cơ bản đã kết thúc. Sau khi quân đội liên minh hò reo một hồi, có người tìm kiếm chiến hữu thân thiết trong đống xác chết, có người lại hướng ánh mắt về Trần Thiên Kiệt, người đã trở thành ông lão. Không còn nghi ngờ gì nữa, trận huyết chiến cuối cùng giữa tu hành giới và ma tộc có thể chiến thắng. Trần Thiên Kiệt đã đóng vai trò vô cùng quan trọng. Nếu không phải Trần Thiên Kiệt liên tiếp diệt trừ 5 thiên ma 12 cánh, trong đó còn có thiên tử ma hoàng mạnh nhất, thì những người đang bị truy sát bây giờ nên là những người sống sót của quân đội liên minh, chứ không phải những hồng ma đang lê lết cố gắng sống sót. Chúng ta phải tìm cách giúp Trần Minh Chủ đạt đến cảnh giới thánh nhân, nếu không, sau 10 mấy năm dương thọ, đại hạn của Trần Minh Chủ sẽ đến. Trần Minh Chủ năm nay mới 19 tuổi, chính là lúc tương lai rộng mở, sao có thể chết yểu ở tuổi 30 chứ? Đúng vậy, ta nghĩ các đại thế lực chúng ta nên quyên góp một ít linh thạch cực phẩm. Nghe nói thể chất của Trần Minh Chủ rất lãng phí, muốn đột phá cần lượng lớn linh thạch cực phẩm, nhưng khắp cả tu hành giới, lẽ nào không thể gom đủ linh thạch cực phẩm giúp Trần Minh Chủ đột phá sao? Không sai, Sơn Hải Tông chúng ta tuy chỉ là thế lực hạng nhất, còn xa mới đạt đến trình độ thế lực đỉnh phong, nhưng ta với tư cách tông chủ Sơn Hải Tông, sẵn sàng hiến tặng 7 thành linh thạch cực phẩm trong kho của tông, tổng cộng 18 vạn khối. Chúng ta cũng sẽ quyên góp một chút. Sự may mắn sau cơn nguy hiểm khiến những chiến binh sống sót sau biển máu này vô cùng kính trọng Trần Thiên Kiệt, cũng vô cùng xót xa cho người. Các đại thế lực đã mở ra một đợt quyên góp linh thạch cực phẩm. Chẳng bao lâu sau, trước mặt Trần Thiên Kiệt đã chất đầy những chữ vật đựng linh thạch cực phẩm. Ngay cả Thương Long Minh, dù nền tảng hơi yếu hơn, cũng do Ninh Thu Hòa đại diện, đã quyên góp 3 vạn khối linh thạch cực phẩm. Trần Thiên Kiệt nhìn những chữ vật trước mắt, cùng với thiện ý và nụ cười trên khuôn mặt của các cường giả liên minh, trong lòng chợt ấm áp, đầu mũi hơi cay xè. Lúc này, Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy mọi nỗ lực của mình đều xứng đáng. Tu hành giới có thể cứu. Cũng chính lúc này, Trần Thiên Kiệt chợt hiểu vì sao lão tổ nhà họ Trần lại có phong thái cao thượng như vậy, dựng nhà họ Trần ở Nhất Tuyến Thiên để chống lại ma tộc. Có lẽ ngày thường các đại thế lực đều toan tính, tranh giành lẫn nhau, thậm chí tàn sát,
nhưng đến thời khắc mấu chốt, họ thực sự có thể đoàn kết lại. Anh em trong nhà có thể bất hòa, nhưng trước kẻ thù bên ngoài vẫn cùng nhau chống giặc. Người xưa thật không lừa ta. Chương 850. Trần Thiên Tuyết và Phương Thiến đứng hai bên Trần Thiên Kiệt. Mỗi khi có thế lực hiến tặng linh thạch, hai nữ nhân liền thành tâm cúi mình thi lễ. Họ thực sự cảm kích những người này. Đại chiến vừa kết thúc, toàn bộ tu hành giới trăm việc bỏ hoang chờ phục hưng. Mỗi thế lực đều cần lượng lớn tài nguyên để tái thiết. Nhưng vào lúc này, họ vẫn vô tư hiến tặng linh thạch. Dù nhiều hay ít, đều là tấm lòng thành ý vô cùng. Họ, với tư cách là tỷ và thê tử của Trần Thiên Kiệt, chỉ có họ mới thích hợp nhất để thay Trần Thiên Kiệt cảm tạ. Trần Thường Tinh đứng ở không xa, nhìn cảnh này, trên mặt tràn đầy vẻ hài lòng. Phương Thiên Hành bước lên, biểu môi nói, con gái ta còn chưa chính thức gả vào nhà họ Trần, đã tự xưng là dâu nhà họ Trần rồi đấy. Trần Thường Tinh cười nói, cô nương tốt như vậy, là phúc phận của Tiểu Thiên nhà ta. Phương Thiên Hành nhếch miệng nói, cũng là phúc phận của Thiến Nhi nhà ta. Hai vị thân gia công nhìn nhau, đồng loạt bật cười, Và ngay lúc này, một đạo năng lượng chấn động đột ngột từ trên bầu trời lan tỏa, phá vỡ sự ấm áp và yên bình khó khăn vừa có được. Tất cả mọi người đồng loạt ngẩng đầu, trên mặt lộ vẻ kinh hãi. Chỉ thấy trận pháp ma quang lục giác mà trước đó mấy vị ma hoàng bố trí, đột nhiên bốc lên trời và nhanh chóng phóng đại lên vô số lần trên bầu trời. Ma quang bùng nổ, một luồng khí tức khủng khiếp, trong nháy mắt bao trùm toàn bộ tu hành giới. Đại quân liên minh vừa mới thả lỏng, lập tức căng thẳng, tất cả đều nắm chặt vũ khí, thần sắc nghiêm trọng. Khi đại chiến vừa bắt đầu, những kẻ ma hoàng không cùng nhau ra tay, mà đang bố trí thứ gì đó trong mây. Theo khi đại chiến kết thúc, rất nhiều người cố ý không muốn nghĩ đến chuyện này, chỉ mong tu hành giới có thể hòa bình từ đây. Nhưng hiển nhiên, những kẻ ma hoàng sẽ không làm những việc vô nghĩa. Trận pháp ma quang lục giác kia, cuối cùng vẫn phát huy tác dụng của nó. Trần Thiên Kiệt cũng ngẩng lên khuôn mặt già nua, ánh mắt nặng nề nhìn chằm vào trận pháp lục giác màu đen vàng khổng lồ kia. Vừa mới ra khỏi thế giới thiên thư, hắn đã cố gắng khôi phục chiến lực, bởi vì hắn biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Hắn biết một trận đại kiếp khủng khiếp hơn cả đại quân ma tộc sắp giáng lâm. Trận pháp lục giác liên tục rung rẩy, vết nứt trên thiên khung cũng dần liên kết, dần hình thành một hố đen khổng lồ, có thể trực tiếp nhìn thấu tinh hà. Ngay sau đó, một khí tức mạnh mẽ đến mức khiến tất cả mọi người rùng mình, tỏa ra từ trận pháp lục giác đó. Một con mắt ma quỷ khổng lồ hiện ra từ trong trận pháp. Con mắt ma quỷ đó che khuất bầu trời, tựa như mắt của tinh hà, đang âm thầm dò xét tu hành giới, đang nhìn xuống những con kiến đang vật lộn hấp hối trên đống đổ nát của núi non. Nhìn con mắt ma quỷ đen vàng khổng lồ đó, thân thể của tất cả cường giả liên minh đều không thể không run rẩy. Sự sợ hãi không thể kiềm chế lan tràn từ sâu trong lòng mỗi người. Kia là cái gì? Ta từng thấy trong một cuốn giả sử Hồng Hoang, sách viết rằng, thời Hồng Hoang, đối thủ mạnh nhất mà lão tổ nhà họ Trần đối mặt không phải là thiên ma 12 cánh, mà là ma tổ. Tương truyền rằng vị tổ tiên ma tộc đó chính là hình tượng của đồng tử. Ma tổ? Chẳng lẽ thiên tử ma hoàng còn không phải là tồn tại mạnh nhất trong ma tộc? Tất cả ma tộc đều do vị ma tổ này tạo ra, giống như trong tộc trùng, trùng hậu sinh ra toàn bộ lạc trùng tộc. Nếu con mắt ma quỷ này thực sự là ma tổ, vậy thực lực của ma tổ khủng khiếp đến mức nào? Tu hành giới của chúng ta cuối cùng vẫn không thể vượt qua được đại kiếp này. Chương 851. Sự xuất hiện của ma tổ khiến bầu không khí chiến trường lập tức rơi xuống điểm đóng băng. Khí tức sợ hãi điên cuồng lan tràn. Trần Thiên Kiệt nắm chặt Thông Thiên Côn, mắt nheo lại thành một khe. Khi đang luyện hóa khôi lỗi Kiên Mão, Trần Thiên Kiệt đã biết ma tổ sắp giáng lâm, vì vậy hắn điên cuồng nuốt đan dược với mong muốn nhanh chóng khôi phục chiến lực. Trần Thiên Kiệt đoán rằng việc ma tộc cướp đoạt thế giới chi tâm là do chỉ thị của ma tổ. Ma tổ cần hấp thụ năng lượng hùng vĩ ẩn chứa trong thế giới chi tâm để trở nên mạnh mẽ hơn, hoặc thông qua thế giới chi tâm để sinh sôi thêm nhiều ma tộc hơn. Nhưng dù sao đi nữa, nếu tu hành giới muốn thật sự vượt qua kiếp nạn này, khó khăn không nằm ở đại quân ma tộc, mà ở con mắt ma quỷ che khuất bầu trời kia. Không ngờ, trăm vạn năm trôi qua, các ngươi những con kiến sắp chết, vẫn cứ nhảy nhót được như vậy. Giọng nói của con mắt ma quỷ vang lên, ngay lập tức truyền khắp mọi ngóc ngách của tu hành giới. Giọng nói của hắn rất kỳ lạ, không phân biệt được nam nữ, cũng không phân biệt được già trẻ, vang lên ù, lập tức truyền vào tai mọi người. Xoẹt, vài bóng người phóng lên trời. Trần Thường Tinh, Lão Khất Cái, Trần Thiên Kiệt, ba người đối mặt với con mắt ma quỷ. Yêu Hoàng đáp lệnh, sau khi được Yêu Hậu Mị Nương và Phượng Vũ mặc bạch y dùng hóa cảnh bản nguyên chữa trị, đã có thể khôi phục hình người, lập tức thân hình lóe lên đến bên cạnh ba người. Đại quân liên minh nhanh chóng tập hợp lại. Trần Thường Tinh nhìn xuống mặt đất, thấp giọng nói,
tất cả các tu sĩ thần hoàng hãy tản ra. Lý do để các tu sĩ thần hoàng tham gia vào trận chiến cuối cùng là vì ma tộc có đại quân hồng ma lên đến 100 vạn. Nhưng bây giờ, con mắt ma quỷ khổng lồ trên không, thực lực còn mạnh hơn 12 ma hoàng. Việc các tu sĩ thần hoàng tham gia chỉ là vô ích tự tìm cái chết. Đại quân liên minh lập tức tản ra để tránh quá tập trung, bị ma tổ quét sạch một lượt. Ở trung tâm chiến trường, ngoài Trần Thiên Kiệt và 3 người đứng trên không, những người còn lại là hơn 100 thánh nhân đứng đầu bởi Phương Thiên Hành. Trần Thường Tinh ngẩng đầu nhìn về phía con mắt ma quỷ, che khuất bầu trời, trầm giọng nói, một con kiến sắp chết. Ta cũng không biết rằng hàng triệu năm trước, ai đã bị tổ tiên nhà họ Trần của ta đuổi đến sâu trong tinh hà như một con chó hoang, sống lay lắt. Nếu tổ tiên nhà họ Trần của ta còn ở nhân gian, các ngươi tộc ma dám xâm nhập tu hành giới sao? Những lời vô nghĩa, nói ra có ý gì? Con mắt ma quỷ lạnh nhạt nói, nếu Trần Thiên Long còn sống, tộc ma tất nhiên sẽ tiếp tục ẩn mình sâu trong tinh hà. Chỉ tiếc, hắn không còn ở đây. Hơn nữa, đã trôi qua hàng triệu năm, tiên nhân tuổi thọ dài. Nhưng e rằng hắn cũng đã sớm ngã xuống ở một tòa tiên sơn nào đó trong tiên giới. Nói xong, con mắt ma quỷ xoay chuyển đồng tử màu đen ánh kim, nhìn xuống đại địa, tựa như có thể nhìn thấu mọi thứ chỉ bằng một ánh mắt. Thế giới chi tâm đã trôi qua hàng triệu năm, cuối cùng cũng có thể đạt được. Trong con mắt ma quỷ tỏa ra sự tham lam và kích động rực cháy. Ánh sáng màu đen ánh kim bùng nổ. Tu hành giới đột nhiên bắt đầu rung chuyển, trời sập đất lở. Những vết nứt và hố sâu rộng hàng chục trượng xuất hiện ở khắp mọi ngóc ngách của tu hành giới. Các tu sĩ các tộc ở Nam Thiên Giới đang đắm chìm trong niềm vui chiến thắng, vội vã chạy về phía khu vực an toàn. Nhưng khu vực an toàn trong mắt họ cũng nhanh chóng bị chia cắt. Toàn bộ thế giới hiện ra một cảnh tượng hủy diệt. Một luồng sinh khí hùng mạnh lan tỏa từ sâu dưới lòng đất. Ánh sáng xanh chói lóa tỏa ra từ những vết nứt trên mặt đất. Trần Thiên Kiệt chợt rung lên trong lòng. Đây chẳng phải là khí tức của thế giới chi tâm sao? Không thể để hắn đạt được thế giới chi tâm. Chương 852. Với tư cách là gia chủ nhà Trần, Trần Thường Tinh hiển nhiên biết rõ thế giới chi tâm quan trọng đến nhường nào. Đối với tu hành giới, nên gầm lên một tiếng, phóng lên trời, một kiếm chém ra. Trước con mắt ma quỷ khổng lồ, Trần Thường Tinh trông chẳng khác nào một con côn trùng nhỏ bé, nhưng ánh kiếm tràn ngập hàn khí đó lại phóng to lên vô số lần trong nháy mắt, rực rỡ, trải dài hàng triệu dặm, trực tiếp chém tới cự đồng ma tổ, chỉ là giải chết thôi. Giọng điệu của cự đồng ma tổ đầy khinh miệt, một đạo tia laser màu đen vàng như sấm sét bắn ra từ con mắt ma quỷ, phục, khí kiếm khủng khiếp, đủ sức chém giết cường giả ma hoàng, lại trực tiếp tan vỡ, biến mất không dấu vết. Cả trường vỡ òa trong tiếng xôn xao. Kiếm pháp không tệ, tiếc là quá yếu. Giọng điệu của cự đồng ma tổ càng thêm khinh thường. Suy, lại một đạo tia laser màu đen vàng bắn ra. Đồng tử của Trần Thường Tinh co rút, theo bản năng giơ kiếm lên đỡ. Rắc. Thanh bảo kiếm đã theo Trần Thường Tinh chinh chiến trên tinh hà suốt 11 năm, đột nhiên gãy đôi. Trần Thường Tinh càng bị lực đạo khủng khiếp đó hất văng đi, toàn thân bốc cháy như một thiên thạch rơi xuống mặt đất. Trần gia chủ, thân gia công. Trên mặt đất, hơn 100 vị thánh nhân mặt mày biến sắc, phóng lên trời, liên thủ đỡ lấy Trần Thường Tinh đang rơi xuống. Năng lượng của hơn 100 vị thánh nhân tụ lại đã vô cùng đáng sợ, chỉ là họ vẫn đánh giá thấp sức mạnh của ma tổ. Vào khoảnh khắc đỡ lấy Trần Thường Tinh, hơn 100 vị thánh nhân toàn thân run rẩy, thậm chí cùng với Trần Thường Tinh rơi xuống mặt đất. Rầm. Mặt đất nổ tung một hố sâu khổng lồ. Một đạo tia laser của cự đồng ma tổ không chỉ đánh bại Trần Thường Tinh, mà còn một đòn đánh tan hơn 100 vị thánh nhân. Đây là thực lực đáng sợ đến mức nào? Kẻ ăn mày già, yêu hoàng đáp lệnh. Trần Thiên Kiệt đồng thời lộ vẻ nghiêm trọng. Để ta thử. Trong mắt lão khất cái chợt lóe tinh quang, bầu rượu trong tay bỗng phóng to gấp vô số lần. Từng luồng năng lượng tinh thuần từ bầu rượu tuôn ra, hóa thành vô số dải sáng lóe hàn quang, không phân biệt đâm tới khắp nơi trên người cự đồng ma tổ. Đinh, đinh. Chỉ đối mặt với thế công của lão khất cái, cự đồng ma tổ vẫn bất động, mặc cho những dải hàn quang kia rơi vào mắt, tia lửa bắn tung tóe. Mỗi dải hàn quang dường như đâm vào gan thô, tiếng kim loại va chạm liên tục vang lên. Rất nhanh, bầu rượu trở lại kích thước ban đầu, vô số dải hàn quang đều tan biến. Thế nhưng lá bài tẩy của lão khất cái lại không thể gây tổn hại chút nào cho cự đồng ma tổ. Trong mắt lão khất cái lộ vẻ kinh hãi. Thực phiền phức rồi. Yêu hoàng đáp lệnh chứng kiến cảnh này, cũng cảm thấy da đầu tê dại, quá yếu. Ánh mắt khinh miệt của cự đồng ma tổ càng thêm đậm đặc. Hắn thậm chí không thèm nhìn lão khất cái, mà chuyển ánh mắt sang yêu hoàng đáp lệnh và Trần Thiên Kiệt.
Cửu Vĩ Tiên Hồ nhất tộc sao? 1 triệu năm trước, con cáo già kia đã giết không ít thiên ma 12 cánh của tộc ta, không biết ngươi, hậu bối này, chiến lược thế nào? Thực sự có một kẻ bản nguyên bị tổn hại, 19 tuổi xương cốt, dáng vẻ của người 80 tuổi. Các ngươi tu hành giới, thật là không có người kế thừa, so với thời đại hồng hoang 1 triệu năm trước, nơi cường giả xuất hiện liên tục, thật sự không có gì để so sánh. Hay là các ngươi tự tiến lên chịu chết đi, tu hành giới, định mệnh phải diệt vong. Đối mặt với sự khiêu khích và chế nhạo của Cự Đồng Ma Tổ, Trần Thiên Kiệt đột nhiên bước lên phía trước. Định mệnh diệt vong. Ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn vào Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt lạnh lùng nhìn chằm vào Cự Đồng Ma Tổ. Rất xin lỗi, ta không nghĩ vậy. Ồ, Cự Đồng Ma Tổ chế giễu, vậy ngươi nghĩ thế nào? Trần Thiên Kiệt lấy ra 2 viên Thái Thanh Thần Đan mà hắn đặc biệt giữ lại cho mình, nuốt vào bụng, trong mắt tỏa ra vẻ điên cuồng. Có lẽ ta đã đợi ngươi từ lâu. Chương 853. Đối với những bán ánh bình thường mà nói, Thái Thanh Thần Đan là thứ không có tác dụng gì, bởi vì họ vẫn chưa lĩnh ngộ tầng thứ 3 của thiên địa tri lực, cũng chính là cái gọi là sức mạnh bản nguyên của thiên địa. Căn bản của việc thánh nhân có thể trở thành thánh, Trần Thiên Kiệt thì khác. Khi mở thiên thư đệ nhị thiên đến trang thứ 7, Hạ Hầu Thương Khung đã dùng cái giá hồn phi phách tán để cái chấp niệm và nhập vi bản nguyên vào cơ thể Trần Thiên Kiệt. Chính vì nắm giữ tầng thứ 3 của thiên địa tri lực, Trần Thiên Kiệt mới có thể dùng bán thánh để giết thánh nhân. Vì đã nắm giữ nhập vi bản nguyên, Trần Thiên Kiệt đương nhiên có thể dựa vào Thái Thanh Thần Đan để tiến thêm một bước, nắm giữ hóa cảnh bản nguyên. Trước đây, khi luyện hóa khôi lỗi Robert, Trần Thiên Kiệt đã mơ hồ suy đoán ra sự tồn tại của ma tổ từ ký ức của Robert. Robert tuy chưa từng gặp ma tổ, nhưng biết rằng tộc ma được tạo ra bởi cùng một vị chủ tể. Trần Thiên Kiệt đã để ý đến vị chủ tể này, và khi luyện chế Thái Thanh Thần Đan, hắn đã giữ lại 2 viên phòng khi có chuyện. Sự thật chứng minh rằng sự chuẩn bị trước của Trần Thiên Kiệt là đúng đắn. Đặc biệt là sau khi luyện hóa khôi lỗi Thiên Mão, ký ức của Thiên Mão Ma Hoàng càng chứng thực suy đoán của Trần Thiên Kiệt. Trên 12 vị Ma Hoàng, thật sự có một chủ tể giống như chúa tể của loài côn trùng. Lúc này, vì thiên nhân chiến lực không thể đối phó với Cự Đồng Ma Tổ, vậy thì hãy tăng cường chiến lực. 2 vị tiền bối, giúp ta câu giờ. Trần Thiên Kiệt vừa nắm giữ hóa cảnh bản nguyên, vừa nói với giọng trầm khàn. Thái Thanh Thần Đan. Yêu Hoàng và Lão Khất cái liếc nhìn Trần Thiên Kiệt, đôi mắt hơi sáng lên. Trần Thiên Kiệt nắm giữ nhập vi bản nguyên đã có thể đánh bại thiên tử Ma Hoàng. Một khi nắm giữ hóa cảnh bản nguyên, chiến lực sẽ lập tức tăng lên trên thiên nhân. Chúng ta cố hết sức. Yêu Hoàng đáp lệnh hít sâu một hơi, 2 cánh tay vung mạnh, lại một lần nữa hiện ra hình dáng bản thể. Cửu Vĩ Tiên Hồ còn cao lớn hơn cả núi sông, đồng tử dựng màu nâu sẫm nhìn chằm vào Cự Đồng Ma Tổ, rống dài một tiếng, 9 đuôi hồ ly như kiếm sắc lao thẳng lên trời. Ông lão ăn mày cũng không chịu thua kém, 2 tay nhanh chóng kết ấn, quả hồ lô lại biến lớn gấp vô số lần. Chỉ là lần này hồ lô không còn tràn ra năng lượng cuồng bạo, mà sinh ra một loại lực lượng thôn phệ cực kỳ khủng khiếp. Dường như muốn phong ấn Cự Đồng Ma Tổ vào trong hồ lô. Cự Đồng Ma Tổ tràn đầy khinh miệt. Phi. 9 đạo tia laser màu đen vàng liên tiếp bắn ra, lần lượt đánh trúng 9 đuôi hồ ly của Yêu Hoàng đáp lệnh. Yêu huyết văng tung tóe. Yêu Hoàng đau đớn kêu lên, rống lên một tiếng thảm thiết, thân hình như núi sông ầm ngã xuống, khí tức suy yếu. Cho ta thu. Thấy Yêu Hoàng ngã xuống, ông lão ăn mày gầm lên một tiếng, lực lượng thôn phệ trong hồ lô càng thêm mạnh mẽ, miệng hồ lô hướng lên trên, nhưng ngay cả những tu sĩ thần hoàng trên mặt đất cũng có cảm giác đứng không vững, sợi tóc dựng đứng. Nếu không kéo nhau với đồng đội xung quanh, e rằng thân thể đã bay lên khỏi mặt đất. Dưới lực hút khủng khiếp có thể nhìn thấy được này, Cự Đồng Ma Tổ cũng bị kéo xuống từ bầu trời và nhanh chóng thu nhỏ, dần bị hút vào trong hồ lô. Khi Cự Đồng Ma Tổ thật sự bị ông lão ăn mày thu vào trong hồ lô, tất cả mọi người trên sân đều trợn mắt, trên mặt lộ vẻ kinh hỉ. Ai cũng không ngờ rằng quả hồ lô của ông lão ăn mày lại thật sự có tác dụng. Một cuộc khủng hoảng to lớn như vậy, cứ thế mà bị ông lão ăn mày dễ dàng giải quyết. Chỉ cần ông lão ăn mày không mở hồ lô, Cự Đồng Ma Tổ vĩnh viễn cũng không thể xuất hiện trở lại. Chương 854, Phong. Ông lão ăn mày cũng không ngờ chiêu này lại có hiệu quả đến vậy, lập tức thấp giọng quát một tiếng, từng đợt kim quang từ miệng hồ lô tuôn ra, hình thành một pháp trận màu vàng kim, hoàn toàn phong ấn miệng hồ lô, giam cầm Cự Đồng Ma Tổ bên trong. Thu. Sau khi phong ấn, ông lão ăn mày vẫy tay, muốn thu hồ lô vào chữ vật giới chỉ. Chỉ là hồ lô lơ lơ lửng giữa không trung, lại bất động. Ông lão ăn mày hơi nhíu mày, lại thấp giọng quát lần nữa, thu. Lần này hồ lô rốt cuộc có động tĩnh.
Nhưng hồ lô không trở về tay ông lão ăn mày, mà lại rung chuyển dữ dội giữa không trung. Ngay sau đó, rầm, một tiếng nổ lớn, hồ lô màu vàng nâu đột nhiên nổ tung, cự đồng ma tổ tái xuất hiện, che khuất bầu trời. Và cùng với bản mệnh pháp bảo vỡ vụn, bản nguyên sinh mệnh của ông lão ăn mày lập tức chịu trọng thương, một ngụm máu tươi phun ra, thân thể lay chuyển, cuối cùng vẫn rơi xuống đất. Pháp bảo không tệ, chỉ tiếc pháp trận phong ấn hơi yếu. Giọng điệu của cự đồng ma tổ không còn tràn đầy khinh miệt như trước, bởi vì nó quả thực đã bị thu vào hồ lô. Nếu cảnh giới của ông lão ăn mày cao hơn một tầng, pháp trận phong ấn triển khai mạnh hơn một chút, e rằng nó thật sự sẽ phải gục ngã trong tay ông lão ăn mày. Không ngờ sau cuộc chiến hồng hoang, vận khí của tu hành giới đã suy giảm đáng kể, vẫn còn người có thể tu luyện đến cảnh giới gần như tiên nhân. Nếu để ngươi sống, hậu họa vô cùng. Sát ý trong giọng nói của cự đồng ma tổ đột nhiên trở nên nồng đậm, một đạo laser màu đen vàng phóng ra, mục tiêu chính là ông lão ăn mày bị trọng thương. Đồng tử, ông lão ăn mày co rút, theo bản năng muốn né tránh, rầm. Lại có 7 đạo laser bắn ra liên tiếp, phong tỏa tất cả đường lui của ông lão ăn mày. Suy. Đạo laser thứ 9 rơi xuống như tia chớp. Lần này, ông lão ăn mày đã không thể tránh được. Nhìn đạo laser sắp nghiền nát ông lão ăn mày thành tro bụi, tất cả tu sĩ trong trường đều co rút đồng tử. Trần Thường Tinh và Yêu Hoàng đáp lệnh muốn ra tay cứu giúp, nhưng lực bất tòng tâm. Bản thân ông lão ăn mày cũng đã nhắm mắt lại, trên mặt có tuyệt vọng, cũng có một chút thản nhiên, vì tu hành giới mà chiến. Dù chết cũng không hối hận, vù. Và ngay khi tình hình nguy cấp nhất, một tiếng xé gió đột nhiên vang lên, rầm. Một mũi tên thần màu tứ sắc chính xác đâm vào đạo laser thứ 9. Năng lượng laser và năng lượng mũi tên đồng thời tan biến, một luồng khí thế hóa cảnh hùng mạnh vô song, trong nháy mắt bao phủ toàn bộ thiên địa. Ông lão ăn mày kinh ngạc mở to mắt. Tất cả mọi người ngẩng đầu, kích động nhìn về bóng đen đứng lơ lửng giữa không trung. Đó là một lão nhân mặc áo đen, tóc bạc phơ, thân thể già nua, nhưng đôi mắt lại tràn đầy kiên định và chiến ý. Là Trần Thiên Kiệt. Mắt mọi người sáng lên. Trần Thiên Kiệt thành công tiêu hóa Thái Thanh Thần Đan, nắm giữ hóa cảnh bản nguyên. Lúc này, y phục Trần Thiên Kiệt tung bay, dù đã già yếu, nhưng cung thí thần trong tay vẫn thẳng tắp, chỉ về phía cự đồng ma tổ, khí thế hùng vĩ, chiến ý ngút trời. Tất cả tu sĩ liên minh chỉ cảm thấy máu huyết sôi sục, nhiệt huyết dâng trào chạm đến đỉnh đầu. Tu hành giới vẫn còn sức chiến đấu, họ vẫn còn Trần Thiên Kiệt. Chương 855. Cự đồng ma tổ khẽ co rút, nhìn Trần Thiên Kiệt với ánh mắt âm u. Từ đầu đến cuối, cự đồng ma tổ chưa từng để Trần Thiên Kiệt vào mắt, bởi vì khi Trần Thiên Kiệt giết thiên tử ma hoàng, hắn không có mặt tại đó. Trong mắt hắn, Trần Thiên Kiệt chỉ là một con sâu bọ chưa thành thánh. Dù không biết con sâu bọ này thông qua phương pháp gì nắm giữ nhập vi bản nguyên, nhưng nhập vi thánh nhân còn không đủ sức chống lại một đòn, huống chi là một nhập vi bán thánh. Tuy nhiên điều cự đồng ma tổ không ngờ tới là mũi tên của Trần Thiên Kiệt lại có thể phá vỡ tia laser ma lực của hắn. Càng khiến hắn không ngờ tới là Trần Thiên Kiệt, một bán thánh, không chỉ nắm giữ nhập vi bản nguyên, mà giờ đây lại còn nắm giữ hóa cảnh bản nguyên. Tầng thứ 3 của thiên địa tri lực, thường chỉ có thánh nhân mới có thể nắm giữ. Trần Thiên Kiệt làm được điều này bằng cách nào? Hóa cảnh bán thánh. Thú vị, cự đồng ma tổ nói, tiểu tử, ngươi khiến ta nhớ đến một người, Trần Thiên Long của hàng triệu năm trước. Trần gia lão tổ. Trần Thiên Kiệt nheo mắt. Cự đồng ma tổ tiếp tục nói, Trần Thiên Long là người nhân tộc tài hoa, xuất chúng nhất mà ta từng thấy, y cũng giống như ngươi, chưa thành thánh, đã nắm giữ tầng thứ 3 của thiên địa tri lực. So với y, ngươi vẫn còn kém xa. Bởi vì khi Trần Thiên Long nắm giữ tầng thứ 3 của thiên địa chi lực, y chỉ mới ở thiên tôn cảnh. Thiên tôn cảnh, nghe vậy, tất cả mọi người tại chỗ đều trợn mắt. Dù tất cả mọi người đều biết, trong cuộc chiến hồng hoang hàng triệu năm trước, Trần gia lão tổ là cứu tinh của tu hành giới, dẫn dắt ác tộc tiêu diệt tai họa ma tộc và đẩy ma tộc vào sâu trong tinh hà. Nhưng về tài năng và thực lực của Trần gia lão tổ lại không có ghi chép nào trong sử sách. Họ vốn nghĩ rằng việc Trần Thiên Kiệt, một bán thánh, nắm giữ tầng thứ 3 của thiên địa tri lực đã rất đáng sợ. Nhưng không ngờ Trần gia lão tổ đã có thể sử dụng bản nguyên thiên địa ngay từ khi còn ở thiên tôn. Khi Trần Thiên Long đánh đuổi tộc ma của ta vào sâu trong tinh hà, hắn ta mới chỉ đạt đến cảnh giới tam trọng thiên. Nếu hắn ta giống như ngươi là bán thánh, e rằng tộc ma đã diệt vong từ trăm vạn năm trước rồi. Hơn nữa, hắn ta còn là tồn tại truyền kỳ duy nhất trong tu hành giới, có thể mở cửa phi thăng khi đạt đến thần hoàng cảnh. Cự đồng ma tổ lạnh cười, ta không tin tu hành giới còn có thể sinh ra một Trần Thiên Long nữa. Lần này, thế giới chi tâm ta nhất định phải có được. Những lời này của cự đồng ma tổ
khiến mọi người càng thêm kinh ngạc. Trong lòng Trần Thiên Kiệt cũng dấy lên một cơn sóng lớn. Hắn luôn thắc mắc, tại sao năm đó lão tổ Trần gia chỉ bình định ma họa mà không tiến sâu vào tinh hà để diệt tận gốc tộc ma. Hóa ra, năm đó lão tổ Trần gia chỉ có cảnh giới tam trọng thiên. Thần hoàng cảnh mở cửa phi thăng là khái niệm gì? Trần Thiên Kiệt luôn cho rằng mình có chiến lực vượt bậc, thiên phú tuyệt đối có thể coi là đệ nhất trong tu hành giới. Nhưng so với lão tổ Trần gia, hắn lập tức cảm thấy tự ti. Hắn không biết lão tổ Trần gia, một tồn tại kinh tài tuyệt diễm như vậy, giờ đây đã đạt được thành tựu gì trong tiên giới. Trăm vạn năm đã trôi qua, lão tổ Trần gia đã trở thành một cường giả trong tiên giới, đạt được trường sinh, hay như lời của Cự Đồng Ma Tổ, đã chết trong một ngọn núi tiên vô danh. Trần Thiên Kiệt đột nhiên cảm thấy ngưỡng mộ. Hắn rất mong có một ngày có thể gặp được vị lão tổ truyền kỳ đó, chiêm ngưỡng phong thái tuyệt đại của lão tổ. Thiên Kiệt, cẩn thận. Đột nhiên, giọng nói lo lắng của Trần Thường Tinh vang lên từ mặt đất. Trần Thiên Kiệt nhíu mày, chỉ cảm thấy một cơn gió độc từ đỉnh đầu ập đến, Cự Đồng Ma Tổ lại vô sĩ tấn công hắn. Chương 856, xúc địa thành thốn. Trần Thiên Kiệt không chút do dự lùi nhanh về sau, nhưng vai phải vẫn bị tia laser màu đen vàng đánh trúng, thịt da nứt toạc, bể lộ xương trắng lạnh lẽo. Khốn kiếp! Trần Thiên Kiệt nghiến răng, ánh mắt sắc bén như điện, nhìn Cự Đồng Ma Tổ với vẻ lạnh lẽo. Ngươi đánh lén ta, điều này chứng tỏ ngươi sợ, sợ thì tốt. Nói xong, Trần Thiên Kiệt nhếch mép, lộ ra hàm răng trắng nhợt, cùng nụ cười rực rỡ. Cự Đồng Ma Tổ sợ, điều đó chứng tỏ sau khi nắm giữ hóa cảnh bản nguyên, hắn đích thực có khả năng đánh giết ma tổ. Hành động đánh lén của Cự Đồng Ma Tổ tuy gây thương tích cho Trần Thiên Kiệt, nhưng cũng khiến Trần Thiên Kiệt có thêm tự tin. Pháp môn dung hợp. Trần Thiên Kiệt nghiến răng, cố nén cơn đau dữ dội ở vai phải, ngưng tụ thành một đạo thần tiễn tứ sắc. Thần phạt. Ngự thần tiễn thuật chỉ dung hợp nhập vi bản nguyên đã có thể bắn chết thiên hợi ma hoàng cảnh giới thiên nhân. Giờ dung hợp hóa cảnh bản nguyên, uy lực sẽ khủng khiếp đến mức nào? Vùng vạc. Thần tiễn tứ sắc vào khoảnh khắc trời dây cung, đột nhiên hóa thành một đạo lôi đình to lớn đáng sợ, trong tiếng nổ ầm lao về phía Cự Đồng Ma Tổ. Cự Đồng Ma Tổ quá lớn, che khuất bầu trời, đối mặt với thần phạt của Trần Thiên Kiệt, căn bản không thể tránh né. Xèo. Cự Đồng Ma Tổ chỉ có thể cố gắng dùng tia laser để chặn lại. Chỉ là tất cả tia laser màu đen vàng, khi chạm vào thần phạt mang theo hóa cảnh bản nguyên đều vỡ vụn. Thần phạt được bao phủ bởi lôi quang điện xà, thế như trẻ tre, lao thẳng vào Cự Đồng Ma Tổ. Rầm, hỏa quang bùng nổ. Cự Đồng Ma Tổ phát ra một tiếng gầm thét bi thương. Máu đen của ma tổ từ trên trời rơi xuống, tựa như một trận mưa đen tràn ngập mùi tanh tưởi. Gầm. Thấy Trần Thiên Kiệt bắn trúng, cả đấu trường bỗng vang lên tiếng reo hò, xúc địa thành thốn. Trần Thiên Kiệt thân hình lóe lên, đổi vị trí, tiếp tục ngưng tụ thần tiễn tứ sắc, bắn ra một mũi tên. Thần phạt chi tiễn lần nữa hóa thành một đạo lôi đình to lớn, đáng sợ, hủy diệt mọi thứ, hung hăng đánh về phía Cự Đồng Ma Tổ. Trần Thiên Kiệt là một người rất thông minh, hắn bắn mũi tên này không hướng về nơi khác, mà bắn vào chỗ mũi tên trước đó nổ tung. Như vậy, tổn thương gây ra cho Cự Đồng Ma Tổ sẽ tăng lên gấp đôi. Oanh! Quả nhiên, theo mũi tên thứ hai rơi vào vết thương do mũi tên thứ nhất gây ra, Cự Đồng Ma Tổ lập tức bị xuyên thủng. Thông qua cái hố đen xuyên thủng trước ra sau vào đó, mọi người thậm chí có thể nhìn thấy tinh hà phía sau lưng Cự Đồng Ma Tổ. Đồ côn trùng đáng chết! Cự Đồng Ma Tổ gầm thét bi thương, thân thể khổng lồ đột nhiên sụp đổ như trời sập đất, lao xuống Nam Thiên Giới. Chứng kiến cảnh này, sắc mặt Trần Thiên Kiệt khẽ biến. Cự Đồng Ma Tổ đây là muốn cùng tu hành giới đồng quy vu tận sao? Lẽ ra, Ma Hoàng còn sở hữu rất nhiều lá bài bí mật, phương thức tấn công của Cự Đồng Ma Tổ, làm sao có thể chỉ có tia laser màu đen vàng một loại? Điều này có chút không hợp lý. Chỉ là Trần Thiên Kiệt lúc này đã không còn thời gian suy nghĩ nhiều nữa. Hắn phải ngăn cản Cự Đồng Ma Tổ tiếp tục rơi xuống. Một khi Cự Đồng Ma Tổ tự bạo ở Nam Thiên Giới, toàn bộ Nam Thiên Giới sẽ bị san bằng. Đến lúc đó tu hành giới cũng chẳng khác gì diệt vong. Dù sao, để tiến hành trận huyết chiến cuối cùng với ma tộc, các tộc đều dời cả tộc đến Nam Thiên Giới, phải khiến tên gia hỏa này nổ tung ngay trên không trung. Trần Thiên Kiệt hít sâu một hơi, sau đó dùng chân phải đạp mạnh xuống đất, thân hình phóng lên trời, trực tiếp xuyên qua cái lỗ trên người Cự Đồng Ma Tổ, đến tinh hà. Hóa cảnh bản nguyên, ngũ hành thần quang. Xuất. Chương 857, một chùm sáng trắng từ đầu cung bắn ra, chiếu rọi cả tinh hà đen kịt. Trần Thiên Kiệt hai tay nắm chặt thông thiên côn, gầm lên một tiếng, hung hăng quét ngang về phía Cự Đồng Ma Tổ. Âm rầm.
Cự đồng ma tổ đã bị thần phạt bắn trọng thương, ngay khi tiếp xúc với ngũ hành thần quang liền nổ tan thành từng mảnh. Trong chớp mắt, trên không tu hành giới bị sóng lửa cuốn đi. Dưới sự quét ngang của ngũ hành thần quang, cự đồng ma tổ nổ tung giữa không trung, hóa thành tro bụi đầy trời. Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, khôi lỗi thiên mão bay lên, kích phát sức mạnh thiên nhân, chống đỡ toàn bộ dư ba của vụ nổ, tránh gây hại cho sinh linh các tộc ở Nam Thiên Giới. Sóng lửa cuộn trào trên không trung suốt một nén hương, rồi dần lắng xuống. Trần Thiên Kiệt cũng từ tinh hà giáng xuống, trở lại trên không tu hành giới. Lúc này, 300.000 đại quân liên minh và sinh linh các tộc ở Nam Thiên Giới đồng loạt ngước nhìn hướng về lão nhân mặc áo đen kia. Khuôn mặt mỗi người đều tràn đầy phấn khởi và kính trọng. Vào thời khắc quan trọng, chính là Trần Thiên Kiệt đã chém giết cự đồng ma tổ, cứu tu hành giới khỏi nguy nan. Đó là anh hùng của cả tu hành giới. Nam Thiên Giới bùng nổ một trận tiếng reo hò như thủy triều. Tất cả mọi người đều đang hô vang tên Trần Thiên Kiệt. Những người thân thích của Trần Thiên Kiệt, khuôn mặt càng thêm tràn đầy niềm vui và tự hào. Chỉ có Trần Thiên Kiệt đứng lơ lửng giữa không trung, ngửi mùi máu tanh còn vương vấn trong không khí, cau chặt mày. Quá dễ dàng. Cự đồng ma tổ chết quá dễ dàng đến mức có cảm giác không thật. Mặc dù Trần Thiên Kiệt có Thái Thanh Thần Đan, nắm giữ hóa cảnh bản nguyên, nhưng cự đồng ma tổ là tồn tại mạnh nhất của ma tộc. Tại sao chỉ có một phương thức tấn công đơn độc là tia laser? Đối mặt với thần phạt và ngũ hành thần quang, cự đồng ma tổ thực sự không có khả năng chống cự sao? Tại tinh hà sâu thẳm sinh tồn hàng bách vạn năm ma tổ, sao lại biểu hiện yếu ớt như vậy? Mọi thứ đều quá suôn sẻ, khiến Trần Thiên Kiệt trong lòng có chút bất an. Thiên Kiệt, chúng ta thắng rồi. Đợi đến khi Trần Thiên Kiệt đến mặt đất, lão Thái Quân cùng những người khác lập tức vây quanh, trên mặt tràn đầy hân hoan. Nhìn dáng vẻ kích động vui mừng của mọi người, Trần Thiên Kiệt cố gắng gượng cười, không đành lòng nói ra nghi ngờ trong lòng. Trong vòng nửa tháng ngắn ngủi, tu hành giới tổn thất nặng nề, nguyên khí đại tổn, cuối cùng giành được chiến thắng, nên để mọi người vui vẻ một chút. Hơn nữa, nghi ngờ dù sao cũng chỉ là nghi ngờ, ngoại trừ cự đồng ma tổ, Trần Thiên Kiệt thật sự không nghĩ ra ma tộc còn có kế gì. Chỉ dựa vào những hắc ma tầm thường sâu trong tinh hà. Dù hiện tại đại quân hắc ma kéo đến, một hai vị nhập vi thánh nhân của tu hành giới cũng có thể diệt trừ toàn bộ. Nghĩ vậy, Trần Thiên Kiệt lắc đầu, vứt bỏ những tâm tình xấu xa này, cùng mọi người trung vui chiến thắng. Trần Cường Tinh dùng sức mạnh thiên nhân giúp yêu hoàng đáp lệnh khôi phục hình người, sau đó dẫn yêu hoàng đáp lệnh đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt, nhìn Trần Thiên Kiệt với vẻ hài lòng nói: Thiên Kiệt, làm tốt lắm, lần này nếu không có ngươi, tu hành giới rất khó vượt qua tai họa này. Trần Thiên Kiệt mỉm cười: Cha, đây là việc ta nên làm, đợi đến khi hoàn toàn diệt trừ ma tộc, chúng ta nên nghĩ cách mở cửa phi thăng. Trần Thường Tinh biết con trai muốn đi tìm mẫu tộc, lập tức chấn động trong lòng, gật đầu thật mạnh. Nếu cả đời này không thể đoàn tụ với Vân Nương, Trần Thường Tinh đến chết cũng sẽ không thực sự hạnh phúc. Chương 858, mọi người. Trần Thiên Kiệt quay đầu nhìn xung quanh. 30 vạn đại quân liên minh đều đổ ánh mắt về phía hắn. Trần Thiên Kiệt cất giọng nói lớn: sai lầm của 1 triệu năm trước, tu hành giới chúng ta không thể lặp lại nữa. Lần này, khi đã đạt được chiến thắng chưa từng có, chúng ta đương nhiên phải diệt trừ tận gốc. Nửa tháng tới, ta mong mọi người có thể nghỉ ngơi, dưỡng sức. Nửa tháng sau, tất cả bán thánh và thánh nhân theo ta tiến sâu vào tinh hà, diệt trừ ma tộc. Gầm. Lời này vừa nói ra, tất cả tu sĩ trong hội trường đều sôi sục khí huyết. Trần Minh Chủ nói rất đúng, nhất định phải diệt tuyệt ma tộc, nếu không chẳng mấy năm nữa, ma tộc sẽ trỗi dậy trở lại. Đến lúc đó, liệu tu hành giới chúng ta có còn Trần Minh Chủ thứ hai hay không, thì thật khó nói. Diệt trừ tận gốc, dẹp tan họa ma, chảm thảo trừ căn. Trần Minh Chủ, từ nay về sau ngươi chính là tổng minh chủ của tu hành giới chúng ta. Ngươi nói gì chúng ta cũng làm theo. Đúng vậy, Trần Minh Chủ đã chém giết ma tổ, là cường giả số 1 của tu hành giới. Chỉ có Trần Minh Chủ mới có tư cách ra lệnh cho toàn bộ tu hành giới. Than thở, thật muốn xem tận mắt ổ của ma tộc trông như thế nào. Tiếc là ta chỉ là thần hoàng. Dù số lượng hắc ma rất đông, nhưng đều chỉ ở cảnh giới thiên tôn. Lẽ ra tu sĩ thần hoàng cũng có thể tham gia trận chiến diệt trừ này. Nhưng tinh hà không có không khí, tu sĩ thần hoàng không thể sống sót trong tinh hà. Thật đáng tiếc. Trần Minh Chủ, xin hãy vì con cháu đời sau, môn đời sau của tu hành giới chúng ta, diệt trừ tất cả ma tộc. Đề nghị của Trần Thiên Kiệt đã nhận được sự hưởng ứng của các đại thế lực. Vì ngay cả cự đồng ma tổ cũng đã chết dưới côn của Trần Thiên Kiệt, nên sâu trong tinh hà gần như sẽ không còn nguy hiểm nào nữa. Không có rủi ro, lại có thể diệt trừ ma tộc. Dù tu hành giới hiện tại đã bị tổn thất nặng nề, cũng không có lý do gì để không làm. Và ngay khi khí thế của đám đông đang dâng cao,
Một vệt sao băng đột nhiên lao từ tinh hà tới, ngày càng tiến gần, mục tiêu chính là tu hành giới. Thấy vệt sao băng này, Trần Thường Tinh biến sắc, các lãnh đạo cấp cao của liên minh cũng nheo mắt lại. Khi còn ở liên minh đan sư, Trần Thường Tinh đã từng nói, chính vì một vệt sao băng bí ẩn lao qua, trên bầu trời tu hành giới mới xuất hiện vô số vết nứt, khiến đại quân ma tộc có thể dễ dàng tiến vào, đại quy mô tấn công tu hành giới. Hẳn là... Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, cha, vệt sao băng này chẳng lẽ là... Trần Thường Tinh mặt mày nghiêm trọng nói, vệt sao băng này chính là vệt sao băng mà chúng ta đã thấy khi chống lại địch ở Nhất Tuyến Thiên. Ta từng nghĩ đây là một thủ đoạn của ma tổ, nhưng giờ ma tổ đã bị ngươi giết, sao băng lại xuất hiện, điều này chứng tỏ sao băng không liên quan đến ma tổ, thậm chí còn mạnh hơn ma tổ. Lòng tất cả mọi người lại một lần nữa nghẹn ứ. Diệt hết ma hoàng, ma tổ xuất hiện, giết ma tổ, sao băng bí ẩn lại hiện ra. Tu hành giới này rốt cuộc khi nào mới thực sự kết thúc tai ương? Chẳng lẽ tu hành giới định mệnh phải diệt vong sao? Phải biết rằng, trong trận chiến hồng hoang cách đây 1 triệu năm, chỉ có ma tổ xuất hiện, chứ không có cái gọi là sao băng bí ẩn này. Suy. Đột nhiên, sao băng dừng lại trên bầu trời Nam Thiên Giới, không tiếp tục rơi xuống. Mọi người tập trung nhìn, vệt sao băng bí ẩn cuối cùng cũng lộ diện. Đó là một người. Một tiên nhân toàn thân tỏa ra khí tức tiên linh. Chương 859. Tiên nhân nhìn quanh bốn phía, ghét bỏ quét mắt nhìn xung quanh. Thật là một thế giới yếu ớt và bẩn thỉu. Đại quân liên minh cảnh giác nhìn chằm vào tiên nhân kia. Không biết người này là địch hay là bạn. Xoẹt. Ngay sau đó, ánh mắt của tiên nhân kia nhìn sang. Chỉ một ánh nhìn, 30 vạn đại quân liên minh liền cảm thấy như bị điện giật, cứng đờ tại chỗ không thể nhúc nhích. Dù các thần hoàng có vùng vẫy thế nào, cũng không thể kiểm soát được thân thể của mình. Điều này khiến đại quân liên minh sinh ra một nỗi kinh sợ khó tả, người đến không tốt, hơn nữa, thực lực vô cùng mạnh mẽ, là lực lượng lĩnh vực. Trần Thường Tinh ánh mắt u ám. Thánh tiên nhân có một trượng lĩnh vực của tiên nhân trước mắt này, ít nhất cũng có hơn 100 dặm, nếu không tuyệt đối không thể đồng thời khống chế 30 vạn thần hoàng. Trong phạm vi lĩnh vực của tiên nhân, chỉ có các thánh nhân miễn cưỡng có thể động đậy, còn nhập vi thánh nhân thì như sa lầy, biên độ di chuyển rất nhỏ. Chỉ có Trần Thiên Kiệt, Lão Khất Cái, Yêu Hoàng đáp lệnh, Trần Thường Tinh, Khôi Lỗi Thiên Mão, bản thân đã sở hữu lĩnh vực, nên không bị ảnh hưởng bởi lĩnh vực của tiên nhân. Hừ. Tiên nhân đột nhiên kinh ngạc quét mắt, nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, thực không ngờ lại sở hữu tam trượng lĩnh vực, đó là điều mà chỉ có tam phẩm tiên nhân mới có thể làm được, không trách được ngươi có thể dùng bán thánh cảnh giới đánh giết cự đồng ma tổ. Quả thật có chút bản lĩnh. Thế giới nhỏ bé như vậy, lại có thể sinh ra tu sĩ như ngươi, thật khiến ta bất ngờ. Hô. Tiên nhân bước một bước, trong nháy mắt xuất hiện trước mặt mọi người. Trần Thiên Kiệt ánh mắt u ám nhìn chằm vào tiên nhân, trầm giọng nói, ngươi là ai? Tại sao lại giúp tộc ma xâm nhập tu hành giới? Perseus. Tiên nhân chế nhạo, còn dám chất vấn bản tiên, ngươi cũng coi như có gan. Nếu không phải vì muốn lấy được thế giới chi tâm, bản tiên còn muốn thu ngươi làm nô lệ. Chỉ tiếc, bản tiên đã đích thân đến thế giới của các ngươi, thì thế giới này phải diệt vong, tất cả mọi người đều phải chết. Tiên linh chi khí tản ra, 30 vạn thần hoàng tu sĩ đồng thời mặt trắng bệch, rối rít ngã vật ra sau, máu tươi phun trào, khí tức trở nên ỉu xìu. 30 vạn người đồng thời trọng thương ngã xuống, vấy bẩn bụi đất và mùi tanh tưởi của máu. Tiên nhân khinh bỉ vẫy tay, máu của lũ ma quỷ dơ bẩn, thật khiến ta buồn nôn. Ta, Đông Chu Tiên Môn, nuôi dưỡng lũ sinh vật u uế này, là để chúng đoạt lấy thế giới chi tâm. Ai ngờ đã trôi qua hàng triệu năm, vẫn không lập được công lao nào. Lời này vừa nói ra, Trần Thiên Kiệt cùng những người khác đồng thời co rút đồng tử. Đông Chu Tiên Môn, nuôi dưỡng lũ ma tộc đoạt lấy thế giới chi tâm, chẳng phải vì ma tổ, mà là để dâng cho Đông Chu Tiên Môn. Vậy nên từ ban đầu, đối thủ chân chính của tu hành giới không phải ma tộc, mà là thế lực tiên giới. Nhưng tại sao? Thế lực tiên giới tại sao lại muốn làm như vậy? Xem những khuôn mặt như sắp chết đến nơi của các ngươi kìa. Tiên nhân quét mắt nhìn Trần Thiên Kiệt cùng những người khác, chế giễu, các ngươi có lẽ rất kỳ lạ, rõ ràng tu hành giới luôn có cường giả mở ra phi thăng chi môn, phi thăng tiên giới, cung cấp nguồn sức mạnh không ngừng cho tiên giới. Tại sao tiên giới còn phải nuôi dưỡng ma tộc, tiêu diệt các ngươi? Trần Thiên Kiệt ánh mắt âm trầm, không nói gì. Trật, dù sao ta cũng đã đến đây, ta cũng không ngại để các ngươi chết rõ ràng hơn một chút. Tiên nhân khóe môi nhếch lên một nụ cười trêu chọc, các ngươi không phải thế giới đầu tiên ta diệt. Mỗi lần trước khi thế giới diệt vong, ta đều sẽ nói ra sự thật, rồi thưởng thức biểu cảm tuyệt vọng và ngỡ ngàng của các ngươi. Và ta rất thích điều đó.
Liên tục ngao du giữa các tu hành giới, thật không phải là một công việc tốt đẹp. Chỉ có khâu này mới có thể mang lại chút niềm vui cho ta. Tiên nhân tự nhủ màn kịch hay sắp bắt đầu, nên hắn giọng, rung vai, rồi mới chậm rãi nói. Trước hết, hãy tự giới thiệu bản thân. Ta tên là Hứa Lạc, đến từ thế lực tiên giới Đông Chu Tiên Môn, là một tiên nhân phẩm nhất. Chương 860. Có lẽ các người muốn hỏi, nhất phẩm tiên nhân là gì? Ở tiên giới của chúng ta, thánh nhân chia làm 3 cảnh giới, tiểu thánh, trung thánh, đại thánh, tương ứng với nhập vi, hóa cảnh, thiên nhân. Trên thánh nhân chính là tiên nhân. Tiên nhân có tất cả 4 cảnh giới, tam phẩm tiên nhân, nhị phẩm tiên nhân, nhất phẩm tiên nhân, cực phẩm tiên nhân. Thực lực của ma tổ đại khái tương đương với đẳng cấp thấp nhất của tam phẩm tiên nhân. Thế giới yếu ớt của các ngươi lại có người có thể giết tam phẩm tiên nhân, quả thật có chút bản lĩnh. Nghe vậy, Trần Thường Tinh, Yêu Hoàng đáp lệnh và Lão Khất đã đều nhíu mày, không trách họ, không phải là đối thủ một hiệp của ma tổ, hóa ra ma tổ đã có thực lực tiên nhân. Tam phẩm tiên nhân đã mạnh mẽ như vậy, cần Trần Thiên Kiệt nắm giữ hóa cảnh bản nguyên mới có thể ứng phó. Vậy thì vị nhất phẩm tiên nhân trước mắt này lại mạnh mẽ đến mức nào? Kiếp nạn này của tu hành giới làm sao có thể vượt qua? Thấy đã nói rõ cảnh giới, mọi người lộ vẻ bi thương. Hứa Lạc tỏ ra rất hài lòng, hắn cười nhạo, tiếp tục nói, môn chủ của Đông Chu Tiên Môn chúng ta là một nhân vật nổi tiếng trong tiên giới, Đông Chu Tiên Kiếm Quân. Ông ta vì muốn giúp Đông Chu Tiên Môn phát triển nhanh chóng, nên liên thủ với vài tiên quân, lấy tộc trùng làm nguyên mẫu, tạo ra cái gọi là Cự Đồng Ma Tổ. Chỉ cần thả Cự Đồng Ma Tổ xuống hạ giới, Cự Đồng Ma Tổ sẽ giống như mẫu hậu trùng, liên tục sinh sản hậu đại, cho đến khi hình thành một đội quân ma tộc hùng hậu. Hủy diệt tu hành giới, đoạt lấy thế giới chi tâm, là sứ mệnh khắc sâu vào linh hồn của Cự Đồng Ma Tổ. Các ngươi đừng đau khổ, bởi vì các ngươi chẳng phải thế giới đầu tiên bị ma tộc xâm lược. Trước đó, Đông Chu Tiên Môn đã nhờ cậy số lượng lớn Cự Đồng Ma Tổ, thu được hàng trăm tấm thế giới chi tâm. Thế giới chi tâm A, dù ở tiên giới cũng khó gặp, là thứ tiên nhân tranh nhau để đột phá. Hắn dừng lại một chút, Hứa Lạc nhếch mép nói, các người có lẽ muốn hỏi, tu hành giới liên tục cung cấp thiên tài cho tiên giới, tại sao các thế lực tiên giới lại muốn vì thế giới chi tâm giết gà lấy trứng, không ngừng hủy diệt tu hành giới? Câu trả lời rất đơn giản. Thứ nhất, trong vũ trụ tinh hà có vô tận tu hành đại thế giới. Đừng nói chúng ta Đông Chu Tiên Môn chỉ hủy diệt vài trăm thế giới, cho dù hủy diệt vài vạn thế giới cũng chẳng thể ảnh hưởng đến cục diện của vũ trụ tinh hà. Hơn nữa, thế giới chi tâm là bảo vật ngay cả ở tiên giới, vậy nên các thế lực tiên giới nhắm đến tu hành giới không chỉ có Đông Chu Tiên Môn. Vùng lãnh thổ tiên giới vô biên vô tận, không biết bao nhiêu thế lực phái người xuống hạ giới, hủy diệt vô số thế giới chỉ để cướp đoạt thế giới chi tâm. Cho dù các ngươi không bị ma tộc của Đông Chu Tiên Môn chọn, cũng sẽ bị các thế lực tiên giới khác để mắt tới. Tóm lại, một thế giới tu hành một khi bị nhắm đến, hủy diệt là điều tất yếu. Mỗi năm tiên giới lưu truyền ra bao nhiêu tấm thế giới chi tâm, ít nhất cũng phải hàng ngàn hàng vạn. Phía sau đó là vô số thế giới bị tàn sát hủy diệt. Hơn nữa, vũ trụ tinh hà là một tồn tại rất kỳ diệu. Một nền văn minh hủy diệt, chưa đến vài vạn năm lại có một nền văn minh khác ra đời. Tu hành giới là không thể hủy diệt tận gốc. Như vậy, Đông Chu Tiên Môn ta hà tất phải tự cao tự đại, có bảo vật mà không lấy. Lý do thứ hai này. Trên mặt Hứa Lạc bỗng lộ ra một tia khinh miệt. Trong mắt các ngươi, vô số tu hành đại thế giới trong vũ trụ liên tục không ngừng vận chuyển thiên tài đến tiên giới, nhưng những thiên tài đó cũng chỉ là thiên tài trong mắt các ngươi thôi. Đến tiên giới chẳng qua là những con côn trùng bị khinh rẻ, bị sỉ nhục. Đó là tiên giới A, vị diện mạnh mẽ nhất, tối cao nhất trong vũ trụ tinh hà. Ngay cả người thường trong tiên giới khi sinh ra cũng đã có cảnh giới tiểu thánh, chính là nhập vi thánh nhân mà tu hành giới các ngươi gọi. Một số tu hành giới mạnh mẽ còn tốt, đại thánh mới có thể mở ra cánh cửa phi thăng, nhưng không ít tu hành giới yếu ớt, tiểu thánh đã có thể phi thăng. Những thiên tài đỉnh cấp như vậy, đến tiên giới cũng chỉ ngang với một đứa trẻ sơ sinh, thực lực thậm chí còn không bằng những thương nhân, lính canh tầm thường, đây cũng gọi là thiên tài sao? Đừng nói đến việc các thế giới tu hành trong vũ trụ tinh hà bị hủy diệt vô tận, diệt không hết, cho dù có thể hủy diệt tận gốc, thì có ai quan tâm chứ? Chương 861. Lời nói vừa rồi của Hứa Lạc khiến tất cả mọi người trong trường rơi vào tuyệt vọng sâu sắc. Một cảm giác bất lực dâng lên trong lòng mỗi người. Ban đầu, họ vẫn nghĩ rằng cuộc chiến cuối cùng đã thắng lợi, chỉ cần nghỉ ngơi nửa tháng, rồi xông vào sâu trong tinh hà, hoàn toàn diệt trừ ma tộc, thì có thể một lần giải quyết triệt để. Và trong vô số năm tới tu hành giới, sẽ không còn mối họa ma nào nữa. Nhưng đến lúc này, họ mới hiểu ra, đối thủ của họ căn bản không phải ma tộc. Ngay cả khi họ thực sự diệt trừ ma tộc trong sâu thẳm tinh hà,
thì vẫn sẽ có nhiều cự đồng ma tổ hơn nữa đến thế giới này. Theo sự chỉ dẫn của Đông Chu Tiên Môn, mối họa ma là thứ vĩnh viễn, không thể quét sạch hoàn toàn. Trần Thiên Kiệt khẽ cúi mắt. Ban đầu, hắn tưởng rằng lão tổ không diệt trừ ma tộc là vì lúc đó lão tổ chỉ có cảnh giới thần hoàng, nhưng giờ nghĩ lại, lão tổ có tầm nhìn xa hơn hắn rất nhiều. Một khi lão tổ diệt trừ ma tộc, lập tức sẽ chuốc lấy sự báo thù mạnh mẽ của Đông Chu Tiên Môn. Chỉ có thể gây trọng thương cho ma tộc, nhưng không diệt trừ ma tộc, để ma tộc tự mình nghỉ ngơi và hồi phục trong sâu thẳm tinh hà, thì Đông Chu Tiên Môn mới không chú ý đến thế giới này. Chính vì lão tổ không diệt trừ ma tộc, nên tu hành giới mới có được hòa bình trong hàng triệu năm. So với lão tổ, ý nghĩ của hắn thật sự quá thiển cận, thậm chí có chút trẻ con. Không trách cự đồng ma tổ dễ giết như vậy, hóa ra chỉ là dùng để sinh sản thôi. 1 triệu năm cũng không tính là ngắn, dù cho ngay cả Đông Chu Tiên Kiếm Quân đại nhân có tuổi thọ 3 triệu năm, thì cuộc đời cũng đã đi quá nửa rồi. Giọng nói của Hứa Lạc tiếp tục vang lên. Khi xưa phái xuống giới 3.000 cự đồng ma tổ, sau hàng triệu năm chỉ thu được vài trăm thế giới chi tâm, quả thật là thu hoạch quá ít ỏi. Đông Chu Tiên Kiếm Quân đại nhân đã dùng cái giá phải đốt cháy 20 vạn năm tu vi để giúp ta phá vỡ tiên môn và xuống trần gian, ta tổng không thể phụ lòng kỳ vọng của người. Ta xuống trần gian 300 năm, diệt trừ 67 thế giới lớn nhỏ, nơi này sẽ là thế giới thứ 68 ta hủy diệt. 68, vừa thuận vừa phát, quả là một niềm lành. Lời nói vừa dứt, Hứa Lạc ngừng ý định kể chuyện, bởi vì hắn đã thưởng thức đủ vẻ mặt tuyệt vọng của đại quân liên minh rồi. Đã đến lúc làm chuyện chính sự, Hứa Lạc đột nhiên dang rộng hai tay, từng đợt khí vụ hữu hình bốc lên, đại địa bắt đầu rung chuyển dữ dội. Ánh sáng xanh tràn đầy sinh khí từ sâu dưới lòng đất hiện ra. Nguồn gốc sự sống của tu hành giới, thế giới chi tâm, dưới sự điều khiển của Hứa Lạc, bắt đầu dâng lên từ sâu trong lõi địa cầu. Bọn phế vật ma tộc vẫn cần phải diệt hết thảy sinh linh, làm suy yếu thiên đạo của tu hành giới, mới có thể đạt được thế giới chi tâm. Còn ta lại có thể trực tiếp đoạt lấy thế giới chi tâm. Chỉ cần thế giới chi tâm rơi vào tay ta, tất cả sinh linh trên thế giới này đều sẽ diệt vong theo, hà cớ gì phải bẩn tay ta. Khi ánh sáng xanh ngày càng rực rỡ, không chỉ sơn băng địa liệt, tất cả thực vật cũng nhanh chóng khô héo. Thậm chí sinh linh của tu hành giới và các tu sĩ liên minh đều có thể rõ ràng cảm nhận được sinh cơ của mình đang dần tàn lụi. Chỉ cần thế giới chi tâm bị Hứa Lạc lấy đi, bọn họ sẽ cạn kiệt sinh lực, dù là những thánh nhân sở hữu thọ nguyên ngàn năm cũng không ngoại lệ. Ngăn hắn lại. Trần Thường Tinh gầm lên một tiếng, vung kiếm đâm về phía Hứa Lạc. Chương 862. Yêu hoàng đáp lệnh tuy thân chịu trọng thương, nhưng vẫn gắng gượng chịu đựng đau đớn, hai tay kết ấn, thi triển lá bài tẩy. Trần Thiên Kiệt khuôn mặt ngày càng xuất hiện nhiều đốm lão niên, vốn còn 20 năm thọ nguyên, chớp mắt đã chỉ còn 15 năm trước đại hạn. Thế giới chi tâm chỉ lay động một chút, tất cả sinh linh trong tu hành giới liền già đi 5 tuổi, pháp môn dung hợp, thần phạt chi tiễn. Trần Thiên Kiệt bẻ cung thành trăng tròn, ngưng tụ thành một đạo thần tiễn tứ sắc. Voanh, nhan. Trần Thường Tinh, yêu hoàng đáp lệnh, lão khất cái, khôi lỗi thiên mão. Lá bài tẩy của 4 người gần như đồng thời đến trước mặt Hứa Lạc. Định. Hứa Lạc mặt đầy khinh thường, thấp giọng quát một tiếng, lực lượng lĩnh vực chân mạnh, 4 đợt công thế kia trực tiếp đóng băng giữa không trung. Trần Thường Tinh cùng những người khác mặt đầy kinh hãi. Thủ đoạn khủng bố như vậy, bọn họ chưa từng nghe thấy. Vù. Lúc này, thần phạt chi tiễn của Trần Thiên Kiệt phóng tới, lôi đình to lớn như chém cây khô, xé toạc lực lượng lĩnh vực của Hứa Lạc, trực tiếp đánh trúng người Hứa Lạc. Hừ, Hứa Lạc nhíu mày, không ngờ Trần Thiên Kiệt lại có thể phá vỡ lĩnh vực của hắn. Khó trách tên này có thể giết cự đồng ma tổ. Chỉ tiếc, cuối cùng vẫn còn yếu kém. Tang. Một tiếng thấp giọng, Hứa Lạc tay trái vận chuyển pháp môn, tiếp tục đoạt lấy thế giới chi tâm, tay phải vung mạnh, một bàn tay tát vào thần phạt chi tiễn. Đạo thần tiễn tứ sắc bao bọc lôi đình kia trực tiếp tan vỡ, chỉ để lại một vết trắng trên tay Hứa Lạc, thậm chí không có một vết máu. Một phẩm tiên nhân khủng bố như vậy, một đám côn trùng lăn ra khỏi trước mặt bản tiên. Hứa Lạc lạnh giọng quát, lại một bàn tay vung ra, một luồng mạnh mẽ tiên linh tri lực bùng phát, 5 người trực tiếp bị bắn bay ra ngoài, nặng nề đập vào phế tích núi. Một lúc lâu không có động tĩnh. Trần gia chủ, cha, đáp lệnh. Trần minh chủ. Một đám thánh nhân thấy về mặt mày biến sắc, nhanh chóng lao về phía phế tích núi. Hứa Lạc hoàn toàn không để ý đến đám gia hỏa này, mà chuyên tâm thu lấy thế giới chi tâm. Chỉ cần lấy được thế giới chi tâm, tất cả sinh linh trong tu hành giới đều sẽ theo đó yên diệt. Vậy thì cần gì phải tự mình động thủ giết người? Máu của những kẻ phàm tục hạ giới chỉ làm bẩn tay ta. Vù, khi thế giới chi tâm tách khỏi địa tâm, càng ngày càng tiếp cận mặt đất,
Sinh linh của tu hành giới đã mất đi 15 năm tuổi thọ. Một số lão nhân sắp hết tuổi thọ ở Nam Thiên giới trực tiếp ngã xuống đất mà chết. Trong đại quân liên minh, cũng có không ít cường giả tuổi cao, tỷ như lão viện trưởng của Thương Long Minh, nhị gia của Trần Thiên Kiệt là Trần Hiến Nghĩa, Vấn Thiên lão thiên sư của Thiên Cơ Các. Sau khi mất đi 15 năm tuổi thọ một cách vô cớ, họ ngay lập tức mồi hóa, thân tử đạo tiêu. Toàn bộ tu hành giới chìm trong khí u ám, một vùng đất chết. Thiên địa đã bị bóng tối bao phủ. Chỉ có ánh sáng xanh biếc rực rỡ, khuôn mặt dữ tợn của Hứa Lạc dưới ánh sáng xanh càng thêm đáng sợ. Trần Thiên Kiệt, người chỉ còn lại 5 tuổi thọ, run rẩy lấy ra những linh thạch cực phẩm do các đại thế lực quyên góp trước đó, bắt đầu vận chuyển vạn cổ đan kinh. Hiện tại, muốn đánh bại Hứa Lạc, chỉ có một khả năng duy nhất, hành thánh. Chương 863. Khi Trần Thiên Kiệt đột phá cảnh giới bát trọng thiên, hắn đã tiêu hao gần 40 vạn khối linh thạch cực phẩm. Khi đột phá cảnh giới cửu trọng thiên, hắn dựa vào thần linh đan cửu phẩm. Khi đột phá cảnh giới bán thánh và bán thánh đỉnh phong, hắn dựa vào hậu thổ chi tinh với năng lượng hùng vĩ. Giờ đây, khi hắn muốn đột phá thánh nhân, số lượng linh thạch cực phẩm cần thiết chắc chắn sẽ tăng lên theo cấp số nhân. May mắn thay, sau khi tiêu diệt thiên tử ma hoàng, các đại thế lực đã quyên góp linh thạch để cứu mạng cho Trần Thiên Kiệt. Tổng cộng tất cả các chữ vật giới chỉ lại đạt tới 4 triệu khối. Dù thể chất của Trần Thiên Kiệt có lãng phí đến đâu, 4 triệu linh thạch cực phẩm cũng đủ để thành thánh. Chỉ là, thứ mà Trần Thiên Kiệt thiếu nhất lúc này không phải linh thạch, mà là thời gian. Dù hắn còn sống được thêm năm nữa, nhưng dưới sự thao túng của Hứa Lạc, thế giới chi tâm không ngừng tăng lên, chỉ cần một nén hương nữa, thọ mệnh của hắn sẽ cạn kiệt. Trần Thiên Kiệt hỏi trong đầu, lão dụ đầu, thời gian pháp tắc của Đại Thiên Tuần Thú có thể dùng lên linh thạch được không? Lão dụ đầu đáp, tốc độ hấp thụ linh lực gấp 30 lần, một đan điền bình thường chắc chắn không chịu nổi, sẽ bị nổ tung, nhưng ai bảo đan điền của ngươi là thiên thư chứ? Ngươi cứ yên tâm vận công đi, phần còn lại để ta xử lý. Đa tạ. Trần Thiên Kiệt cảm kích nói một tiếng, sau đó liền vận chuyển vạn cổ đan kinh và Đại Thiên Tuần Thú, điên cuồng hấp thụ linh lực tinh thuần từ linh thạch cực phẩm. Những linh thạch cực phẩm trong các chữ vật giới chỉ, với tốc độ mắt thường có thể thấy, trở nên mờ ám. Chỉ trong chớp mắt, đã có 6.000 linh thạch hóa thành đá thường. Thời gian trôi qua, thế giới chi tâm ngày càng gần mặt đất, thọ mệnh của Trần Thiên Kiệt nhanh chóng chỉ còn lại 3 năm. Lúc này, Trần Thiên Kiệt mới hấp thụ và luyện hóa được 1 triệu khối linh thạch cực phẩm. Nhưng 1 triệu khối linh thạch cực phẩm này, thậm chí còn không đủ để Trần Thiên Kiệt chạm tới ngưỡng cửa của thánh nhân. Trần Thiên Kiệt nóng như đốt, tiếp tục vận chuyển vạn cổ đan kinh. Lại qua một lúc, Trần Thiên Kiệt chỉ còn lại 1 năm thọ nguyên. Mọi người quyên góp linh thạch cực phẩm đã bị Trần Thiên Kiệt hấp thu 2 triệu khối. Trần Thiên Kiệt trên người mơ hồ tỏa ra chút khí tức của thánh nhân. Nhưng Trần Thiên Kiệt ước chừng, ít nhất còn phải hấp thu thêm 1 triệu khối linh thạch cực phẩm nữa mới có thể đột phá. Đáng tiếc thời gian đã không còn đủ nữa. Đi. Trần Thiên Kiệt nghiến răng, ý niệm vừa động, khôi lỗi thiên mão lập tức từ đống đổ nát bay ra, thẳng hướng Hứa Lạc. Khôi lỗi chi thuật, chút tiểu đạo mạc lưu này cũng dám lấy ra làm mất mặt. Hứa Lạc lạnh cười một tiếng, cổ tay lật một cái, bàn tay phải lập tức bóp chặt cổ khôi lỗi thiên mão. Hừ. Hứa Lạc thần tức quét qua, có chút bất ngờ nói, trên khôi lỗi này lại có khí tức của ma hoàng. Khôi lỗi chi thuật này lại lấy tài liệu luyện khí làm nền tảng, luyện chế bằng cách trót linh hồn tu sĩ vào. Có chút ý thú, nhưng quá yếu. Rắc. Nói xong, Hứa Lạc dùng lực mạnh tay phải, cổ khôi lỗi thiên mão cứng như kim cương lập tức bị bóp nát. Bùm. Hứa Lạc tùy tay ném thi thể khôi lỗi ra, rồi tiếp tục chuyên tâm cướp đoạt thế giới chi tâm. Lúc này thế giới chi tâm đã có một góc từ vết nứt lộ ra. Thế giới chi tâm dù sao cũng cộng sinh với tu hành giới và thiên đạo, cho nên dù Hứa Lạc là tiên nhân cường giả, muốn thu phục thế giới chi tâm cũng cần thời gian. Nhưng so với 3 triệu năm thọ nguyên của Đông Chu Tiên Kiếm Quân, khoảng thời gian ngắn ngủi nửa chén trà này thật sự chẳng đáng kể. Còn lúc này, Trần Thiên Kiệt đã hấp thu 2.700.000 khối linh thạch cực phẩm. Dấu hiệu của thánh nhân đã dần hiển hiện. Chương 864. Hứa Lạc dường như nhận ra điều gì đó, liếc về phương hướng của Trần Thiên Kiệt, rồi khinh bỉ nhếch miệng. Thánh nhân, ngay cả khi đột phá thì sao, cũng chỉ là một trung thánh tầm thường. Chỉ cần chờ đợi thế giới chi tâm nhập vào càn khôn túi của ta, tất cả mọi người trong tu hành giới đều phải chết. Dung dế dù có mạnh mẽ đến đâu, cũng chỉ là dung dế to con hơn thôi. Đối với việc Trần Thiên Kiệt sắp thành thánh, Hứa Lạc chẳng hề để tâm. Còn chưa đến nửa chén trà nữa là hắn sẽ hoàn toàn thu phục được thế giới chi tâm. Hắn không muốn lãng phí năng lượng cho một kẻ sắp chết. Rất nhanh, thế giới chi tâm từ mặt đất bay lên.
Nó là một quả cầu màu xanh hình dạng bất quy tắc, bề mặt lồi lõm nhưng tràn ngập ánh sáng xanh sinh mệnh, khiến người ta chỉ nhìn một cái đã cảm thấy thư thái. Thế giới chi tâm thứ 68, cuối cùng cũng sắp thuộc về ta. Hứa Lạc có vẻ phấn khích. Dù đây không phải là lần đầu tiên hắn có được thế giới chi tâm, nhưng hắn vẫn rất vui mừng. Nếu lén lút nuốt một thế giới chi tâm sau lưng Đông Chu Tiên Kiếm Quân đại nhân, chẳng phải hắn có thể đạt đến cảnh giới tiên nhân cực phẩm sao? Ý nghĩ tham lam vừa nảy sinh, Hứa Lạc vội vàng đè xuống. Đông Chu Tiên Kiếm Quân đại nhân biết tất cả, hiểu mọi thứ. Nếu hắn dám phản bội Đông Chu Tiên Kiếm Quân đại nhân, linh hồn sẽ tan vỡ, vĩnh viễn không siêu sinh. Càn khôn túi, Hứa Lạc lấy ra một chiếc túi gấm từ eo, ném lên không trung. Chiếc túi gấm lập tức phóng to gấp nhiều lần, tạo ra một lực hút mạnh mẽ, chuẩn bị thu thế giới chi tâm vào trong. Sức mạnh thiên đạo ẩn chứa trong thế giới chi tâm điên cuồng giãy giụa. Nhưng dù thế giới chi tâm rung chuyển thế nào, cũng không thể thoát khỏi lực hút của càn khôn túi. Vào lúc thế giới chi tâm sắp bị hút hoàn toàn vào càn khôn túi, tất cả sinh linh trong tu hành giới sẽ cạn kiệt sinh lực, chết thảm. Ngay lúc đó, một làn sóng năng lượng hữu hình đột ngột lan tỏa, giống như một quả bom phát nổ dưới đáy biển, tạo ra những gợn sóng khổng lồ và mạnh mẽ. Thiên địa bỗng chốc thay đổi, lúc thì gió xuân nhẹ nhàng, lúc thì mưa mùa hè ào ạt, lúc thì thu đến lạnh lẽo, lúc thì tuyết rơi dày đặc. Một đạo năng lượng chấn động lại làm đảo lộn bốn mùa. Núi đá văng tứ tung, nứt toác. Một bóng đen từ đống đổ nát của dãy núi phóng thẳng lên trời. Tất cả mọi người, bao gồm cả Hứa Lạc, đều ngước mắt nhìn lên bầu trời. Chỉ thấy Trần Thiên Kiệt khoác một bộ y phục đen, đứng lơ lửng giữa không trung, y phục tung bay, đôi mắt sáng ngời như hai ngọn lửa đang bùng cháy, khí tức thánh nhân nồng đậm bùng tỏa ra từ người Trần Thiên Kiệt. Đến thời khắc quan trọng cuối cùng này, Trần Thiên Kiệt cuối cùng cũng thành thánh. Vì đã nắm giữ hóa cảnh bản nguyên, nên ngay khi Trần Thiên Kiệt thành thánh, hắn liền trực tiếp trở thành hóa cảnh tri thánh. Là Trần Minh Chủ đã đột phá. Tiếng reo hò vui mừng vang lên từ mặt đất. Trong thời khắc tuyệt vọng nhất này, sự đột phá của Trần Thiên Kiệt không nghi ngờ gì nữa là một tia sáng chiếu rọi vào bóng tối. Dù tia sáng này không hề rực rỡ, nhưng ánh sáng trong bóng tối chính là biểu tượng của hy vọng. Quân đội liên minh vốn đã tuyệt vọng, ánh mắt lại bừng sáng trở lại. Từ lâu ở Ngự Ma Thành, Trần Thiên Kiệt đã trở thành trụ cột tinh thần của rất nhiều tu sĩ. Trong trận chiến dãy núi Lục Thủy, Trần Thiên Kiệt đã liên tiếp cứu quân đội liên minh khỏi tay Ma Hoàng và Cự Đồng Ma Tổ. Trong lòng quân đội liên minh, Trần Thiên Kiệt chính là lãnh đạo mạnh nhất của tu hành giới. Lúc này, không còn nghi ngờ gì nữa, Trần Thiên Kiệt đã trở thành hy vọng cuối cùng của tu hành giới. Chương 865, phương pháp dung hợp, thần phạt thi tiễn. Vừa thành thánh, Trần Thiên Kiệt liền trực tiếp uốn cung kéo, bắn ra một mũi tên. Tứ sắc thần tiễn lập tức hóa thành một đạo lôi đình, xé rách không gian, rít gào đến gần, một mũi tên xuyên thủng càn khôn túi. Thế giới chi tâm thoát khỏi sự trói buộc của lực hút, lập tức trong sự bao bọc của sức mạnh thiên đạo chui vào khe nước đại địa, trở lại sâu trong địa hạch. Đáng chết! Hứa Lạc, kẻ thất bại tức giận, đột nhiên nhìn về Trần Thiên Kiệt, trong đôi mắt rực rỡ, ánh kim lóe lên sát ý nồng đậm. Ta vốn định để ngươi cái lão già này chết một cách thống khoái, xem ra ngươi không lĩnh tình. Nếu vậy, bản tiên sẽ khiến ngươi hồn phi phách tán, vĩnh thế không siêu sinh. Lão thứ! Trần Thiên Kiệt hơi ngẩng đầu, nhìn bàn tay già nua của mình. Ý niệm vừa động, da thịt lập tức trở nên mịn màng trắng nõn, mái tóc bạc cũng biến thành đen óng mượt, mà với tốc độ mắt thường có thể thấy. Nếp nhăn và đốm lão niên trên mặt càng biến mất không dấu vết. Thánh nhân có 1000 năm thọ nguyên, dù Trần Thiên Kiệt tiêu hao đi 99 năm thọ nguyên, vẫn còn 900 năm để sống. Nếu vậy, Trần Thiên Kiệt đương nhiên có thể tùy ý khôi phục lại diện mạo tuổi trẻ. Các đại thế lực quyên góp linh thạch chính là vì điều này. Vĩnh thế không siêu sinh, khôi phục lại tuổi trẻ. Trần Thiên Kiệt uốn cung kéo, ngưng tụ tứ sắc thần tiễn, lạnh cười, ai sống ai chết, phải đánh qua mới biết. Lão tử chưa từng giết tiên nhân, hôm nay xem tiên nhân có thực sự vô địch hay không. Lời nói vừa dứt, Trần Thiên Kiệt buông tay phải, vù. Thần phạt chi tiễn lập tức rời khỏi dây cung, hóa thành lôi đình, trực kích Hứa Lạc. Hứa Lạc ánh mắt âm u, hai tay kết ấn, một thanh tiên kiếm lập tức ngưng tụ trước mặt, liều mạng chém về phía tứ sắc thần tiễn. Rầm, năng lượng bùng nổ. Thần phạt chi tiễn lập tức tan biến giữa trời đất. Ngay sau đó, dưới sự điều khiển của Hứa Lạc, thanh tiên kiếm phá không mà đi, chém thẳng về đầu Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày, không ngờ rằng mình đã đột phá thánh nhân. Thần phạt chi tiễn trước mặt Hứa Lạc vẫn không chịu nổi một đòn. Một phẩm tiên nhân, quả nhiên không tầm thường. Hứa Lạc và Cự Đồng Ma Tổ giữa hai người còn cách nhau một phẩm thấp nữa. Trần Thiên Kiệt không chút do dự thu hồi cung thí thần, lấy ra thông thiên côn,
hai tay nắm chặt, một cung theo thế đứng chém xuống. Hắc Long biến, ma thần giáng thế, phá quân, khoanh. Ngàn quân vạn mã còn chưa hiện ra, Thông Thiên Côn đã hung hăng chém lên tiên kiếm. Một đạo năng lượng chấn động đột ngột lan tỏa. Giữa thiên địa phát ra một tiếng nổ lớn, khiến 300.000 liên minh đại quân trong nháy mắt mất thính giác. Trần Thiên Kiệt cũng bị chấn động này hất bay, trực tiếp từ tu hành giới rơi xuống tinh hà, vất vả lắm mới ổn định thân hình. Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy ngũ tạng lục phủ như bốc lên một ngọn lửa, cổ họng ngọt ngào, khóe miệng lập tức tràn ra máu. Một phẩm tiên nhân thật sự quá mạnh, chỉ bằng võ kỹ căn bản không có lực để chống đỡ. Nhìn thấy tiên kiếm xé rách không gian mà đến, Trần Thiên Kiệt đồng tử co lại, không dám chút do dự nào, lập tức thi triển ra lá bài tẩy mạnh nhất của mình. Ngũ hành thần quang, linh lực 4 thuộc tính của cảnh giới thánh nhân nhanh chóng dồn vào Thông Thiên Côn, và trong thời gian cực ngắn đã hòa làm một thể. Một đạo bạch oang từ đầu cung bộc phát ra. Cho ta phá! Trần Thiên Kiệt gầm thét một tiếng, hai tay vung Thông Thiên Côn, nặng nề chém về phía tiên kiếm. Rắc! Tiên kiếm lay động một chút, sau đó vỡ vụn, hóa thành năng lượng tan biến giữa trời đất. Bạch quang còn dư chấn xé toạc màn trời, thẳng tắp đập về phía đầu Hứa Lạc. Chương 866, Hứa Lạc khẽ nheo mắt, thậm chí ngửi thấy một tia nguy hiểm từ luồng ánh sáng trắng này. Chỉ là trung thánh, lại có thủ đoạn như vậy, khó trách có thể giết được Cự Đồng Ma Tổ. Chỉ tiếc, ngươi đã gặp ta. Bản tiên là một phẩm tiên nhân, sao dung ngươi, kẻ phàm tục, dám va chạm. Hứa Lạc nhanh chóng kết ấn bằng hai tay, khí thế liên tục tăng vọt. Ngay khi ngũ hành thần quang rơi xuống, y đột nhiên duỗi tay phải, búng ngón tay. Một đạo ngân quang phóng vút ra, thẳng lên bầu trời, chính xác đâm vào ngũ hành thần quang. Ngân quang này cực kỳ ăn mòn, ngay khi tiếp xúc với ngũ hành thần quang liền tan biến với tốc độ mắt thường có thể thấy. Đồng tử Trần Thiên Kiệt co rút. Đây là lá bài tẩy mạnh nhất của hắn, vậy mà lại bị Hứa Lạc dễ dàng phá giải. Nếu ngay cả ngũ hành thần quang cũng không thể đánh bại Hứa Lạc, hắn còn làm sao cứu tu hành giới, làm sao bảo vệ những người hắn muốn bảo vệ, xúc địa thành thốn. Trần Thiên Kiệt nghiến răng, thấy luồng ánh sáng trắng rút ngắn xuống chỉ còn 100 trượng, thân hình đột nhiên hóa thành một đạo lưu quang lao về phía Hứa Lạc. Ngay khi Trần Thiên Kiệt tiến vào phạm vi 3 trượng trước mặt Hứa Lạc, luồng ánh sáng trắng chỉ còn chưa đến 5 trượng. Khoảng cách này đã đủ rồi. Trần Thiên Kiệt mang theo lực xung kích từ trên trời rơi xuống, gầm gừ giận dữ, lại một lần nữa vung gậy đánh về phía đầu Hứa Lạc. Thân pháp tốt, Hứa Lạc nheo mắt, không dám chủ quan, vội vàng giơ hai tay lên, tiếp tục kết ấn, tạo thành một trận pháp màu đen hình tròn trên đỉnh đầu. Trận pháp màu đen đó giống như một chiếc khiên đen, vững vàng chặn đòn tấn công của Trần Thiên Kiệt. Rầm, rơi, mặt đất dưới chân Hứa Lạc ngay lập tức nổ tung. Năng lượng lan tỏa, với Hứa Lạc làm trung tâm, mọi thứ trong phạm vi vạn dặm đều chìm xuống. Tất cả các tòa nhà đều sụp đổ, ầm hóa thành tàn tích. Bụi đất bay tứ tung, che khuất tầm nhìn của quân đội liên minh. Hiện trường im lặng đáng sợ, dường như chỉ có thể nghe thấy tiếng thở nặng nhọc của Trần Thiên Kiệt. Một lát sau, khói tan đi, mọi người vội vã tập trung tinh thần nhìn về phía trước, chỉ thấy Trần Thiên Kiệt vẫn còn cầm Thông Thiên Cung lơ lửng giữa không trung, giữ nguyên tư thế chém xuống. Ở phía bên kia của Thông Thiên Côn, Hứa Lạc hai tay giơ cao, duy trì tư thế phòng thủ. Kết trận hộ thuẫn màu đen đã tan biến, y phục tiên bào màu trắng đã rách nát và nhơ bẩn. Nhưng Hứa Lạc lại mặt mày ửng hồng, không hề hấn gì. Không đúng. Lúc này, khóe miệng Hứa Lạc tràn ra máu. Ngũ hành thần quang của Trần Thiên Kiệt không hoàn toàn vô dụng. Trần Thiên Kiệt đã làm bị thương Hứa Lạc, nhưng chỉ làm bị thương thôi. Thực chỉ là một con kiến hôi rác rưởi. Hứa Lạc lau đi máu khóe miệng với ánh mắt âm u, sát khí nồng đậm đến cực điểm. Thực sự là một sự sỉ nhục lớn khi bản tiên bị thương. Âm thanh A còn chưa dứt, Hứa Lạc đã tung ra một cú đấm như sấm sét. Rầm. Trần Thiên Kiệt phun ra một ngụm máu tươi, thân thể cong lại như một con tôm luộc, bay ngược về phía đống đổ nát của ngọn núi. Giữa lông mày Hứa Lạc tràn ngập sát khí, hai tay nhanh chóng kết ấn, những tia sáng sắc bén liên tục bắn ra từ đầu ngón tay. Thân thể Trần Thiên Kiệt nặng nề đập vào đống đổ nát, nhưng vẫn gắng gượng chịu đựng đau đớn, đại não quay cuồng với tốc độ cao. Hắn biết, nếu để Hứa Lạc ra tay, thì giây phút tiếp theo, hắn sẽ phải xuống mồ. Sau khi hắn chết, sẽ không còn ai có thể ngăn cản Hứa Lạc đoạt lấy thế giới chi tâm nữa. Vì vậy, hắn phải nghĩ ra một phương án đối phó. Chỉ là ngũ hành thần quang đã là lá bài mạnh nhất của hắn. Ngay cả ngũ hành thần quang cũng chỉ có thể làm bị thương Hứa Lạc. Còn có thủ đoạn nào có thể giết được tiên nhân? Hơn nữa, còn là một tiên nhân phẩm cấp nhất. Đột nhiên, trong đầu Trần Thiên Kiệt lóe lên một ý tưởng. Chương 867, lão dụ đầu. Trần Thiên Kiệt vội vàng hỏi trong đầu,
Cung Thí Thần và Thông Thiên Côn đều có pháp bảo thần thông. Thiên thư vốn là bảo vật của tiên giới, liệu có thần thông hay không? Có. Lão dụ đầu không lãng phí thời gian, trực tiếp trả lời. Mắt Trần Thiên Kiệt chợt sáng lên, hắn lập tức lớn tiếng nói, vậy tại sao ngươi lại không nói cho ta biết trước? Thần thông của thiên thư chắc chắn phải vô cùng mạnh mẽ, nhất định có thể trấn áp một phẩm tiên nhân. Lão dụ đầu thở dài, ta đã từng nói với ngươi, kẻ bị phong ấn ở trang thứ 9 đã trọng thương mẫu thân ngươi, ta dốc hết tiên linh tri lực liều mạng một trận, dẫn đến thiên thư cũng bị trọng thương. Lý do ngươi nhận được thiên thư sau đó cần từ giải phong là vì thiên thư trở thành đan điền của ngươi, có thể mượn năng lượng của ngươi để nuôi dưỡng thiên thư, coi như là hỗ trợ lẫn nhau. Hiện tại thiên thư vẫn chưa hồi phục, một khi cưỡng ép thi triển thần thông thiên thư, rất có thể dẫn đến phong ấn trang thứ 9 vỡ tan. Trần Thiên Kiệt rùng mình, ngay cả mẫu thân và lão dụ đầu cũng phải dốc toàn lực mới có thể trấn áp được tồn tại mạnh mẽ đó. Thực lực của cường giả bí ẩn kia chắc chắn còn vượt xa Hứa Lạc. Một khi phong ấn vỡ tan, bản thân hắn và tu hành giới sẽ không có kết cục tốt đẹp gì. Thậm chí, nếu cường giả bí ẩn đó đến tiên giới tìm mẫu thân báo thù, hắn còn sẽ liên lụy đến mẫu thân. Nhưng, chẳng lẽ hắn cứ để Hứa Lạc hủy diệt tu hành giới sao? Thiên Kiệt cẩn thận. Ngay lúc này, giọng nói khẩn trương của Phương Thiến vang lên. Còn chưa kịp để Trần Thiên Kiệt phản ứng, một đạo ngân sắc tập luyện đã bộc phát từ đầu ngón tay của Hứa Lạc. Phương Thiến hầu như không do dự, liền lao lên người Trần Thiên Kiệt, rồi đột ngột rung lên. Đạo ngân sắc tập luyện đó lập tức xuyên thủng tim của Phương Thiến. Đôi mắt Trần Thiên Kiệt lập tức mở to, há miệng muốn nói điều gì đó, nhưng ngực bị nghẹn một luồng khí, cố gắng lắm cũng không thể thốt nên lời, đau đớn đến mức lòng ngực suýt nổ tung. Thiên Kiệt, Phương Thiến sinh khí nhanh chóng tàn lụi, đôi bàn tay thon thả vuốt nhẹ lên gò má Trần Thiên Kiệt, trên khuôn mặt hiện lên một nụ cười bi thương. Nàng muốn tranh thủ lúc cuối đời nói một lời với Trần Thiên Kiệt, dù chỉ là một lời tạm biệt đơn giản, nhưng nàng vừa mới mở đôi môi tái nhợt thì đã hoàn toàn mất đi sinh khí, thân thể mềm mại vô lực ngã xuống người Trần Thiên Kiệt. Thiến Nhi, Vĩ. Tiếng kêu xé lòng của Phương Thiên Hành và Phương Vũ vang vọng khắp chiến trường. Hai người mắt đỏ hoe, loạng choạng chạy đến trước thi thể Phương Thiến. Trần Thiên Kiệt nhìn khuôn mặt yêu dấu ấy, giờ đây đã vĩnh viễn không còn tỉnh lại, phát ra những tiếng rên rỉ đau đớn và bi thương. Hai hàng nước mắt đỏ như máu tuôn ra từ đôi mắt Trần Thiên Kiệt. Oanh! Trần Thiên Kiệt tràn ngập ngọn lửa cuồng nộ, phá tan đống đổ nát, bay lên không trung, đôi mắt đỏ ngầu gắt gao nhìn tiên nhân Hứa Lạc ở đằng xa. Mẹ ngươi! Ta diệt tổ tông nhà ngươi! Trần Thiên Kiệt gầm thét lên trời, một lượng lớn năng lượng khủng khiếp không thuộc về hắn đột nhiên bùng phát từ đan điền thiên thư. Một cuốn thiên thư màu vàng cỡ bàn tay từ đan điền nổi lên. Lão dụ đầu! Trần Thiên Kiệt gầm lên một tiếng, giơ cao hai tay, cuốn thiên thư ấy dưới sự điều khiển của lão dụ đầu bay vút lên, rồi phóng to lên gấp vô số lần, che khuất bầu trời, ánh vàng rực rỡ chiếu sáng cả tu hành giới. Thần thông thiên thư, đồ thần diệt thế, cho ngươi chết! Theo tiếng gầm thét của Trần Thiên Kiệt, thiên thư lập tức mở ra, rồi nhanh chóng trấn áp về phía Hứa Lạc. Chương 868, Hứa Lạc đồng tử co rút, làm sao cũng không ngờ Trần Thiên Kiệt, một kẻ phàm tục, lại có được bảo vật tối thượng của tiên giới. Tiên nhân nhất kiếm, Hứa Lạc vội vàng thi triển lá bài tẩy mạnh nhất của mình. Chỉ tiếc, ánh kiếm rực rỡ vừa mới bùng lên, đã bị thiên thư nuốt chửng. Ngay sau đó, trong mắt Hứa Lạc, nỗi tinh hoàng dần bị ánh kim quang thay thế. Ông! Thiên thư hoàn toàn trấn áp Hứa Lạc, rồi đột ngột khép lại. Một luồng tiên linh chi khí tan biến. Một phẩm tiên nhân Hứa Lạc, cứ thế mà vẫn lạc. Sau khi chém giết Hứa Lạc, thiên thư lại khôi phục kích thước lòng bàn tay, chui vào trong cơ thể Trần Thiên Kiệt. Toàn bộ chiến trường cũng trở nên tĩnh lặng như tờ vào khoảnh khắc đó. Mọi người nhìn lên bóng dáng thiếu niên áo đen điên cuồng như ma quỷ trên không trung, nhất thời vô ngữ. Kinh ngạc, may mắn, vui mừng. Ba loại cảm xúc này liên tục đan xen trong lòng mỗi người. Trần Thiên Kiệt lại có được thủ đoạn chém giết một phẩm tiên nhân, thực lực này không nghi ngờ gì nữa đã tạo nên lịch sử của tu hành giới. Nói là không ai có thể vượt qua, tuyệt không quá lời. Hứa Lạc bị giết, tu hành giới cũng tạm thời vượt qua được tai họa này. Mỗi người đều có cảm giác may mắn, như vừa trải qua một kiếp nạn. Nhưng không ai hò reo, bởi vì nữ nhân của Trần Thiên Kiệt đã chết. Chết ngay trước khi bình minh ló dạng. Nhìn dáng vẻ đầy máu nước mắt của Trần Thiên Kiệt, mọi người chỉ cảm thấy tim mình như bị đấm một cú, nghẹn thở không nói nên lời. Ngoài ra, những lời Hứa Lạc đã nói, họ cũng không quên. Người thực sự muốn thế giới chi tâm, không phải ma tộc, cũng không phải Hứa Lạc, mà là thế lực của tiên giới, Đông Chu Tiên Môn. Là Đông Chu Tiên Kiếm Quân mạnh hơn Hứa Lạc gấp vô số lần.
Dù cho Hứa Lạc chết đi, ma tộc diệt vong, tu hành giới tạm thời có được cơ hội thở dốc, nhưng ai cũng không biết Đông Chu Tiên Môn sẽ phái tiên nhân xuống trần khi nào. Đến lúc đó, tiên nhân mà Đông Chu Tiên Môn phái xuống chắc chắn sẽ càng thêm mạnh mẽ, ít nhất cũng là một vị tiên nhân cực phẩm. Lúc ấy tu hành giới nên ứng phó như thế nào? Hô! Trần Thiên Kiệt, người chịu tổn thương cả về thể xác lẫn tâm hồn, đột nhiên như một chiếc bèo nổi trôi ngã xuống đất. Trần Thường Tinh và Trần Thiên Tuyết nhanh chóng lao ra, đỡ lấy Trần Thiên Kiệt. Khi hai cha con nhìn Trần Thiên Kiệt, họ chỉ thấy khuôn mặt hắn đầy nước mắt, khóe môi đã cắn đến rỉ máu. Cha, tỷ, ta khó chịu. Nghe vậy, Trần Thường Tinh và Trần Thiên Tuyết cảm thấy tim mình như vỡ vụn. Trần Thiên Tuyết khóc nức nở, Trần Thường Tinh mắt đỏ hoe, không biết nên an ủi như thế nào. Phương Thiên Hành và Phương Vũ ôm thi thể Phương Thiến, giống như những bóng ma vô hồn. Sau khi rơi xuống đất, Trần Thiên Kiệt cố gắng bò dậy, nhưng mới đi được một bước đã loạng choạng ngã xuống. Trần Thường Tinh định bước tới đỡ, nhưng do dự một chút, cuối cùng vẫn dừng chân. Trần Thiên Kiệt lăn lộn bò đến bên cạnh Phương Thiến. Hắn run rẩy vuốt ve khuôn mặt Phương Thiến, lồng ngực đột nhiên co giật, một ngụm máu tươi phun ra. Tỷ phu, Phương Vũ với khuôn mặt đầy nước mắt, nhìn Trần Thiên Kiệt, đau khổ nói, người tốt tại sao lại không được báo đáp? Tỷ của ta đã chọc ai chứ? Trần Thiên Kiệt đau thắt trong lòng. Đúng vậy, Phương Thiến đã chọc ai chứ? Cả tu hành giới này lại chọc ai chứ? Chỉ vì tu hành giới có một thế giới chi tâm. Tu hành giới đáng bị tiên nhân hủy diệt sao? Trần Thiên Kiệt gần như nghiến nát răng, chậm rãi ngẩng đầu nhìn lên bầu trời, trong mắt tràn đầy sát khí và oán hận. Đông Chu Tiên Môn, Đông Chu Tiên Kiếm Quân. Lão tử muốn các ngươi phải chôn cùng nàng. Chương 869, Hứa Lạc ngã xuống, đại chiến kết thúc. Tu hành giới đã giành được thắng lợi tạm thời. Đại quân liên minh dưới sự dẫn dắt của các thánh nhân đang dọn dẹp chiến trường, an ủi sinh linh các tộc ở Nam Thiên Giới. Nam Thiên Giới sau trận đại chiến này đã hoàn toàn trở thành phế tích. Chỉ chờ đại quân liên minh điều dưỡng 2 ngày, các tộc sẽ hồi hương. Phương Hóa Vũ đã chiến tử, Phương Thiên Hành lẽ đương nhiên trở thành minh chủ Trung Thiên Minh, gánh vác trách nhiệm. Phương Thiên Hành chỉ có thể tạm thời kìm nén nỗi đau mất con gái, gánh vác đại kỳ Trung Thiên Minh, dẫn dắt các đại thế lực và hàng tỷ sinh linh trở về Trung Châu, tái thiết trật tự. Trước khi các đại thế lực Trung Thiên Minh rời đi, Hà Ngư, Hà Nhu Vũ, Thanh Nhất, Bạch Y Phượng Vũ, thiếu nữ búi tóc đuôi sam, Lăng Vân Yên, Phương Dĩnh, Phương Vũ, Phương Thiên Hành cùng những người quen khác đã đến dãy núi Lục Thủy để từ biệt Trần Thiên Kiệt. Từ khi đại chiến kết thúc, Trần Thiên Kiệt vẫn ôm thi thể Phương Thiến, ngồi trên đống đổ nát của dãy núi, không ăn không uống, ai cũng không khuyên được hắn. Phương Vũ nhìn khuôn mặt ngày càng tái nhợt của Trần Thiên Kiệt, lại không kìm được mà khóc nấc. Phương Thiên Hành vỗ vai Trần Thiên Kiệt, lời an ủi vừa đến miệng lại nuốt xuống. Với tư cách là phụ thân của Phương Thiến, nỗi đau của hắn chẳng hề kém cạnh Trần Thiên Kiệt. Nếu có ai đến an ủi hắn, liệu hắn có nghe lọt tai sao? Đợi ta lo liệu xong việc ở Trung Châu, ta sẽ đến bầu bạn với ngươi. Phương Thiên Hành nói, dù sao cũng phải tổ chức tang lễ cho Thiến Nhi. Nói xong, Phương Thiên Hành thở dài, đau lòng như cắt da, cắt thịt rời khỏi dãy núi Lục Thủy, dẫn đầu một đám cường giả Trung Thiên Minh hướng về Trung Châu. Trong những ngày tiếp theo, cường giả Tây Vực, Đông Hải, Bắc Quốc cũng đến tiễn biệt Trần Thiên Kiệt. Trưởng môn Ngao Thân, Ngao Lục Công Chúa, Lâm Hóa Đằng, Đường Chủ Ám, Khổng Vô Song, Lâm Tư Hân, Yêu Hoàng đáp lệnh, Yêu Hậu Mị Nương, Tiểu Hồ Yêu. Họ nhìn Trần Thiên Kiệt ngày càng suy yếu, trên mặt lộ vẻ đau lòng. Dù biết an ủi chẳng có ích gì, nhưng với tư cách bạn bè, an ủi Trần Thiên Kiệt là nghĩa vụ họ nên làm. Họ khuyên Trần Thiên Kiệt, dù thế nào cũng phải chú ý đến sức khỏe. Nếu Phương Thiến còn sống, chắc chắn cũng không muốn nhìn thấy Trần Thiên Kiệt sa sút như vậy. Đối với những lời khuyên này, Trần Thiên Kiệt im lặng, chỉ cứng đờ ngồi đó, ôm chặt Phương Thiến. Thấy vậy, mọi người thở dài, lại ở bên cạnh Trần Thiên Kiệt vài canh giờ, rồi dần rời đi. Họ mang trên vai trách nhiệm đảm bảo cuộc sống yên bình cho hàng tỷ sinh linh. Dù rất muốn ở lại bên Trần Thiên Kiệt lâu hơn, nhưng cũng không thể cứ lãng phí thời gian ở đây. Nam Cảnh cũng đang trong tình trạng hoang tàn. Hoắc Lôi Thần và Quỷ Thám Hoa, Minh Thu Hòa cùng những người khác đến an ủi Trần Thiên Kiệt một hồi, rồi đều đi trùng kiến tông môn. Việc nhỏ nhặt của gia tộc Trần do Trần Thường Nhạn và Trần Thường Ích phụ trách. Trần Thường Tinh, Lão Thái Quân, Trần Thiên Tuyết thì lặng lẽ ở bên cạnh Trần Thiên Kiệt. Họ nhìn thiếu niên áo đen ngồi bất động trên đống đổ nát, trên khuôn mặt tràn đầy đau xót. Cha! Trần Thiên Tuyết khàn giọng nói, chúng ta nên làm gì đó, nếu không thân thể của Tiểu Thiên sẽ hỏng mất. Trần Thường Tinh thở dài, nút thắt trong lòng hắn. Chỉ có bản thân hắn mới có thể gỡ được. Nếu không một khi sinh ra tâm ma,
tương lai rộng lớn sẽ bị hủy hoại. Trần Thiên Tuyết đau lòng, không nói thêm gì nữa, cứ lặng lẽ ở bên cạnh Trần Thiên Kiệt. Đã 7 ngày kể từ khi đại chiến kết thúc. Trần Thiên Kiệt vẫn ôm thi thể Phương Thiến, ngồi trên đống đổ nát suốt 7 ngày. Ánh mắt hắn một khắc cũng không rời khỏi khuôn mặt thanh thản của Phương Thiến. Những cảnh tượng xưa cũ liên tục hiện qua trong tâm trí của Trần Thiên Kiệt. Từ lần đầu gặp gỡ tại Thánh Kiếm Tông, Phương Thiến vì cứu Trần Thiên Kiệt mà thi triển cấm thuật. Đế quốc Mặc Hải xâm lược Tề quốc, Phương Thiến vội vàng đến cứu viện. Lần nữa gặp lại tại Mê Cung Trung Nguyên, cùng nhau tác chiến trong Thánh Nhân Cốc, nhà họ Phương đến cầu hôn. Mỗi lần những hình ảnh này lóe lên trong đầu, trái tim của Trần Thiên Kiệt như bị đâm một nhát dao, đau đớn xé ruột xé gan. Dung mạo và nụ cười của Phương Thiến vẫn còn hiện rõ trước mắt, tiếng nói vẫn còn văng vẳng bên tai. Trần Thiên Kiệt đột nhiên ho kịch liệt, há miệng phun ra một bãi máu đen, thân thể cũng trở nên lảo đảo. Chương 870, Tiểu Thiên. Trần Thường Tinh và Trần Thiên Tuyết sắc mặt thoáng biến, vội vàng đỡ lấy Trần Thiên Kiệt. Lão Thái Quân mặt mũi tiều tụy, đau lòng nói: đều do ta cả, năm đó đã dùng hết một lần Thái Thanh Danh Đao. Nếu Thái Thanh Danh Đao còn lại 2 đạo luân hồi chi lực, ắt khí nha đầu sẽ không chết. Bà nội. Trần Thiên Kiệt nhìn Lão Thái Quân, mặt tái mét, bi thương lắc đầu. Việc này sao có thể trách Lão Thái Quân được chứ? Nếu không phải Lão Thái Quân đã cho Phương Thiến Thái Thanh Thần Đao, khi Vạn Cổ Kiếm Tông tập kích Phương Thiến đã chết rồi. Thiên Kiệt, ngươi nhất định phải lấy lại tinh thần. Lão Thái Quân run rẩy, nắm lấy tay Trần Thiên Kiệt, khó khăn nói: nếu ngươi sụp đổ, cha ngươi làm sao? Chị ngươi làm sao? Bà nội ta phải làm sao? Trần Thiên Tuyết cũng khuyên nhủ: Tiểu Thiên, ngươi chẳng lẽ đã quên sao? Hứa Lạc đã nói, kẻ thực sự muốn đối phó tu hành giới là thế lực tiên giới Đông Chu Tiên Môn, là cái gọi là Đông Chu Tiên Kiếm Quân. Nếu ngươi không thể lấy lại tinh thần, làm sao bảo vệ những người ngươi muốn bảo vệ? Chẳng lẽ ngươi không muốn giết lên tiên giới, báo thù cho Phương Thiến sao? Trần Thường Tinh cũng vội vàng nói: Tiểu Thiên, đừng quên, gia đình ta vẫn chưa thực sự đoàn tụ, ngươi còn muốn đi tìm Vân Nương mà. Trần Thiên Tuyết và Trần Thường Tinh không phải muốn tăng thêm áp lực cho Trần Thiên Kiệt, mà là hy vọng thông qua áp lực để đánh thức ý chí chiến đấu của y. Nếu Trần Thiên Kiệt cứ chìm đắm trong tuyệt vọng như vậy, cả đời này y thật sự xong rồi. Báo thù, tìm mẫu thân. Trần Thiên Kiệt lẩm bẩm 4 chữ này, ánh mắt mờ mịt cuối cùng cũng hiện ra chút tỉnh táo. Thấy vậy, Trần Thường Tinh và Trần Thiên Tuyết nhìn nhau, biết đã tìm được điểm đột phá, liền muốn tiếp tục khuyên bảo Trần Thiên Kiệt. Suy, chỉ là lúc này, một đạo lưu tinh rực rỡ bỗng nhiên xẹt qua từ tinh hà, tiếng xé gió lập tức giáng xuống Nam Thiên giới. Trần Thường Tinh và Trần Thiên Tuyết biến sắc, vội ngẩng đầu nhìn lên. Phải chăng Đông Chu Tiên Môn phái tiên nhân đến báo thù? Đã đến nhanh như vậy? Hô! Lưu tinh rực rỡ giáng xuống Nam Thiên giới, rất nhanh hiện ra hình người, xung quanh quấn quanh tiên linh tri khí, chính là một tiên nhân. 3 người Trần Thường Tinh lập tức căng thẳng. Tiên nhân kia đảo mắt nhìn xung quanh, quét một lượt tu hành giới, cuối cùng ánh mắt dừng lại ở Trần Thiên Kiệt. Suy! Tiên nhân kia bước một bước, lập tức đến trước mặt Trần Thiên Kiệt. Chỉ thấy người này ăn mặc vô cùng kỳ lạ. Hắn hói đầu, trên đầu có những vết sẹo giới luật của Phật gia, nhưng lại mặc một chiếc trường bào màu tím của đạo gia, trong tay còn ôm một bộ kinh sử tử tập của Nho gia. Hắn dáng người gầy gò, dường như chỉ cần một cơn gió thổi qua cũng sẽ ngã, ngũ quan tú lệ, trên mặt mang theo một nụ cười đặc trưng. Hắn nhìn Trần Thiên Kiệt, cười hỏi: xin hỏi, vị tiểu hữu này có phải là Trần Thiên Kiệt? Trần Thường Tinh lập tức chắn trước mặt Trần Thiên Kiệt, lạnh lùng nói: ngươi là ai? Đông Chu Tiên Kiếm Quân phái ngươi đến. Đông Chu Tiên Kiếm Quân? Cái thứ rác rưởi, nó là cái gì? Chưa từng nghe qua. Tiên nhân gầy gò trông có vẻ nho nhã, nhưng vừa mở miệng lại thốt ra những lời tục tiểu. Khụ! Tiên nhân gầy gò dường như cảm thấy giọng điệu như vậy không phù hợp với khí chất của một tiên nhân, lập tức ho nhẹ, trên mặt lại lần nữa lộ ra một nụ cười đặc trưng. Trước hết, hãy tự giới thiệu bản thân. Ta tên là Mộc Chu, là người dẫn dắt của Trần Thiên Kiệt. Chương 871. Tiếp dẫn sứ. Nghe thấy 3 chữ này, Trần Thường Tinh cùng những người khác khẽ sững sờ. Mộc Chu lập tức giải thích, vài ngày trước, thực lực của Trần Tiểu Hữu đã đột phá ràng buộc của tu hành giới thiên đạo, tiến vào danh sách phi thăng tiên giới, mở ra cánh cổng phi thăng. Chỉ là khổ đợi vài ngày, vẫn không thấy Trần Tiểu Hữu phi thăng, nên với tư cách tiếp dẫn sứ của tiên giới, ta liền xuống đây xem xét. Lời này vừa nói ra, mắt của Trần Thường Tinh 3 người lập tức sáng lên. Hóa ra vị tiên nhân trước mắt không phải là người Đông Chu Tiên Môn phái đến báo thù. Không chỉ có vậy, Trần Thiên Kiệt còn có được cơ hội phi thăng tiên giới. Từ sau đại chiến hồng hoang hàng triệu năm trước, vận khí của tu hành giới suy yếu, số lượng tu sĩ
có thể mở ra cánh cổng phi thăng ngày càng ít. Nhưng Trần Thiên Kiệt lại có khả năng chém giết tiên nhân một phẩm, tự nhiên là một ngoại lệ. Chỉ là... Trần Tường Tinh nhìn Trần Thiên Kiệt vẫn còn chán nản, không khỏi thở dài. Trần Tiểu Hữu sao rồi? Mộc Chu tò mò quét mắt nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, những tu sĩ khác khi phi thăng đều vui mừng khôn xiết, sao Trần Tiểu Hữu lại bi quan như vậy? Trần Thường Tinh thở dài, nữ nhân mà hắn yêu thương sâu sắc, vì cứu hắn mà mất mạng, hắn vẫn còn chìm đắm trong nỗi buồn, không thể thoát ra. Ra vậy. Mộc Chu bừng tỉnh, sau đó đưa tay phất nhẹ trên thi thể của Phương Thiến, từng đợt kim quang tuôn ra. May mắn là chỉ mất mạng, chưa hồn phi phách tán. Mộc Chu nói với Trần Thiên Kiệt, Trần Tiểu Hữu, ngươi có muốn cứu nàng không? Trần Thiên Kiệt giật mình ngẩng đầu, có thể cứu. Mộc Chu nhếch mép cười, nếu nàng hồn phi phách tán, thì thần tiên đến cũng không cứu được nàng. Nhưng nàng chỉ là chết, hồn phách vẫn chưa tan thành tro bụi. Hạ giới tuy không thể giúp nàng hồi phục thần hồn, nhưng nếu ngươi lên tiên giới, sẽ có vô tận khả năng. Tiên giới đó là vị diện mạnh nhất trong vũ trụ tinh hà. Đôi mắt của Trần Thiên Kiệt đột nhiên sáng lên. Đúng vậy. Tiên giới, nơi đó trú ngụ toàn là những tiên nhân thần thông oản đại. Chỉ cần đến tiên giới, nhất định có thể tìm được cách cứu sống Phương Thiến. Trần Thiên Kiệt đột ngột đứng dậy, nói, chúng ta khi nào có thể đi tiên giới? Mộc Chu đáp, bất cứ lúc nào cũng được. Trần Thiên Kiệt vốn dĩ định lập tức phi thăng, nhưng khựng lại, nghĩ đến mấy ngày nay có bao nhiêu người lo lắng vì sự suy sụp của mình, liền dò xét, Mộc Chu tiên nhân, có thể cho ta một chút thời gian được không? Ta muốn trước tiên cáo biệt gia đình và bạn bè. Tất nhiên có thể. Mộc Chu không hề gây khó dễ cho Trần Thiên Kiệt. Đa tạ. Trần Thiên Kiệt hướng Mộc Chu cúi đầu cảm kích, sau đó thu thi thể Phương Thiến vào trong giới chỉ. Thế giới thiên thư có luồng không khí lưu thông, còn giới chỉ lại là trạng thái chân không, có thể đảm bảo thi thể Phương Thiến không bị thối rữa. Cha, tỷ, bà nội. Trần Thiên Kiệt hoàng hồn, nhìn dáng vẻ tiều tụy của ba người thân yêu trước mặt, áy náy nói, xin lỗi, mấy ngày nay đã khiến mọi người lo lắng. Đứa ngốc. Lão Thái Quân bước lên nắm tay Trần Thiên Kiệt, mắt đỏ hoe nói, con có thể đứng lên được, bà vui hơn bất cứ điều gì. Đến biên giới, con không có gì cả, như cây cỏ không gốc, bất luận làm việc hay đối xử với người khác, đều phải cẩn thận, dù thế nào cũng không được mất mạng. Bà trời phú hạn hẹp, có lẽ cả đời này cũng không thể thành tiên nhân, đây rất có thể là lần cuối cùng bà cháu ta gặp mặt. Con, nhất định phải trân trọng, nhất định phải trân trọng. Nói xong, Lão Thái Quân khóc nức nở, vô cùng đau khổ. Trần Thiên Kiệt cũng rơi nước mắt. Đúng như Lão Thái Quân đã nói, việc bà thành thánh đã khó, huống chi thành tiên. Tiên nhân tu luyện hàng vạn năm, khi xuất quan, hạ giới đã cảnh còn người mất. Đây không chỉ là lời tạm biệt, mà còn là sự chia ly cuối cùng. Chương 872. Bà nội, người yên tâm, đợi đến khi ta lên tiên giới, ta nhất định sẽ hết sức tìm kiếm trường sinh bất lão dược. Trần Thiên Kiệt trịnh trọng thề rằng, đến lúc đó, bất kể phải trả giá bao nhiêu, ta nhất định sẽ trở về hạ giới, giúp các ngươi kéo dài tuổi thọ. Đứa trẻ ngoan, con có tấm lòng này, bà nội mãn nguyện rồi. Lão Thái Quân vỗ mu bàn tay Trần Thiên Kiệt, nước mắt vẫn không ngừng rơi xuống. Trần Thiên Tuyết và Trần Thường Tinh bước lên. Trần Thường Tinh vỗ vai Trần Thiên Kiệt, nói, chuyện nhà ngươi đừng lo, cứ để ta lo, ta tin rằng nhất định sẽ có một ngày, ta có thể gõ cửa tiên môn, đến tiên giới đoàn tụ với cha con ngươi. Trần Thiên Tuyết vội vàng nói, còn có ta nữa, Tiểu Thiên, ta sau này cũng sẽ cố gắng tu luyện, tranh thủ sớm ngày đến tiên giới hội ngộ với ngươi. Đến lúc đó, ta thực sự cần ngươi bảo vệ đấy. Yên tâm đi, tỷ. Trần Thiên Kiệt ôm chặt Trần Thiên Tuyết, sau đó nói với Trần Thường Tinh, cha, chuyến đi tiên giới này, ta không chỉ sẽ tìm Đông Chu tiên môn, để bọn chúng nợ máu trả bằng máu, hoàn toàn loại bỏ nguy cơ của tu hành giới, mà còn tìm được mẫu tộc. Như cha đã nói, cả gia đình chúng ta vẫn chưa thực sự đoàn tụ. Nhìn thiếu niên đầy vẻ nghiêm túc trước mặt, Trần Thường Tinh chỉ cảm thấy sống mũi cay xè. Những việc này vốn dĩ phải do ông, người làm cha, đi làm, nhưng giờ đây gánh nặng lại đè lên vai Trần Thiên Kiệt. Mẫu tộc đối với ba cha con chúng ta có địch ý, con nhất định phải cẩn thận. Còn có một việc. Trần Thường Tinh ngập ngừng nói, trước đây ta đã nói với con, ông nội con rất có thể đã vô tình kích hoạt không gian phù triện, bay lên tiên giới. Nếu đến tiên giới, con hãy đảm bảo an toàn cho bản thân, đồng thời cố gắng dò hỏi tung tích của ông nội. Nghe vậy, Lão Thái Quân cũng đầy hy vọng nhìn về Trần Thiên Kiệt. Đoán của Trần Thường Tinh, Lão Thái Quân đã biết. Ước nguyện cuối cùng trong đời bà chính là tìm được lão đầu tử nhà mình. Sống muốn gặp người, chết muốn gặp xác. Cha, bà nội, hai người cứ yên tâm. Trần Thiên Kiệt trịnh trọng nói, chỉ cần có tung tích của ông nội, dù khó khăn đến đâu, ta nhất định sẽ tìm được người. Tốt.
Trần Thường Tinh nói, đừng để tiên nhân chờ lâu, ngươi cứ đi tiên giới trước đi, còn về những người bạn của ngươi, cùng với bên thông gia, ta sẽ giúp ngươi truyền tin. Mộc Chu dù sao cũng là tiên nhân, tuy rất khách khí cho Trần Thiên Kiệt nửa ngày thời gian, nhưng người ta đã từ tiên giới đến đây, để người ta chờ quá lâu cuối cùng cũng không hợp lý. Một khi chọc giận tiên nhân, tu hành giới lại sẽ là một trận đại kiếp. Trần Thiên Kiệt thâm hiểu đạo lý này, lập tức gật đầu, lại hướng 3 vị thân nhân hành đại lễ, rồi theo Mộc Chu mấy người rời đi. Đến được Tinh Hà, Mộc Chu vung tay phải, cửa phi thăng hiện ra, ánh sáng tiên tràn ngập. Đi thôi. Mộc Chu dẫn đầu bước vào tiên giới. Trần Thiên Kiệt quay đầu nhìn lại thế giới, tuy đã tan hoang, nhưng lại nuôi dưỡng mình suốt 19 năm, nghiến răng, quay đầu bước vào cửa phi thăng, nhìn bóng lưng Trần Thiên Kiệt biến mất. Trần Thường Tinh trong lòng có chút không nỡ. 3 người cứ đứng tại chỗ như vậy, ngẩn ngơ nhìn hồi lâu, rất lâu không muốn quay đầu. Chương 873. Trần Thiên Kiệt đã phi thăng. Đêm đó, Trần Thiên Tuyết tuyên bố bế quan sống chết, đợi đến khi thành thánh rồi mới xuất quan. Từ nhỏ đến lớn, Trần Thiên Tuyết luôn bảo vệ Trần Thiên Kiệt, nhưng giờ đây, đệ đã đến tiên giới, tương lai không biết ra sao, sinh tử khó lường, Trần Thiên Tuyết không thể chịu đựng được cảm giác này. Nàng muốn dốc toàn lực gõ cửa tiên môn, sớm ngày 2 chị em đoàn tụ với Trần Thiên Kiệt. Có lẽ đối với những bán thánh bình thường, việc thành tiên không phải là chuyện dễ dàng, nhưng trước khi mẹ rời đi, mà không chỉ để lại thiên thư cho Trần Thiên Kiệt, mà còn để lại một chiếc ngọc bội cho Trần Thiên Tuyết. Trong những ngày tiếp theo, Trần Thường Tinh lần lượt đến thăm rất nhiều người. Hắn đến Thương Long giới, thăm viếng gia tộc Thượng Quan, Hoàng thất Tề Quốc, cảm ơn Thượng Quan Khinh Nhu, Ninh Thu Hòa, Ninh Tề Thiên, Thi Mặc Nhiễm và những người khác vì sự giúp đỡ của họ dành cho Trần Thiên Kiệt trong những năm qua. Đồng thời báo cho họ tin Trần Thiên Kiệt đã phi thăng. Vì Trần Thiên Kiệt không có đủ thời gian để từ biệt từng người, nên việc này đành giao cho phụ thân là Trần Thường Tinh đi làm. Khi biết tin Trần Thiên Kiệt phi thăng, Thượng Quan Khinh Nhu và những người khác đều cảm thấy xúc động, vừa mừng cho Trần Thiên Kiệt, vừa có một nỗi buồn khó tả. Họ biết rằng, nếu không thể thành thánh, với tuổi thọ của họ, cả đời này sẽ không thể gặp lại Trần Thiên Kiệt nữa. Ngay cả khi thành thánh, ngàn năm thời gian đối với tiên nhân cũng chỉ là thoáng qua, chớp mắt một cái. Cùng ngày, Ninh Thu Hòa xông vào sâu trong Tinh Hà. Nàng dùng giết chóc để chứng đạo, chỉ có trong giết chóc mới có thể nhanh chóng trưởng thành. Ma tộc, cùng với hàng tỷ hắc ma, có thể giúp nàng nâng cao thực lực. Trần Thường Tinh sau đó lại đến nhà họ Long, Ngự Thú Tông, Thánh Thể Liên Minh, đem tin này nói với Long Ánh Nguyệt, Mục Thất, Hoắc Thiết Tháp, Thiết Chấn Sơn, Thiết Kiều Sơn, Hoắc Lôi Thần, Trương Thương Lãng, Từ Trường An cùng những người khác. Từ Trường An không khỏi thở dài, dù chỉ gặp Trần Thiên Kiệt một lần tại Thánh Kiếm Tông rồi thu nhận làm đệ tử truyền pháp, nhưng ông ta chưa từng hối hận. Đệ tử bay lên tiên giới, trong mắt Từ Trường An, việc ông ta làm sư phụ không chỉ vinh dự mà còn là công đức viên mãn. Sau khi rời khỏi Đan Sư Liên Minh, Trần Thường Tinh lại một chuyến đến Đông Hải, Bắc Quốc, Tu La Điện. Tộc giao nhân nghe tin Trần Thiên Kiệt phi thăng, đều cảm thán, tuyên bố sẽ dựng tượng cho ân nhân của họ tại Hải Vọng Giác, ngày đêm cúng bái, cầu mong Trường An. Tiểu Hồ Yêu lẩm bẩm, chắc hẳn sẽ không còn được gặp tiểu chủ nhân nữa, đôi mắt rưng lệ, vô cùng thương cảm. Yêu Hoàng đáp lệnh cảm thán Trần Thiên Kiệt có thiên phú hơn người, dù đi đến tiên giới cũng chắc chắn sẽ làm nên đại nghiệp. Quỷ Thám Hoa và quân chủ Hắc Ám cùng những người khác biết chuyện này, trước tiên cảm thấy buồn bã một lúc, sau đó lại đều rạng rỡ. Đó là điện chủ của Tu La Điện của bọn họ. Điện chủ vĩnh cửu. Dù Tu La Điện mới thành lập không lâu, nhưng lại có một tiên nhân xuất hiện, đây là vinh quang của Tu La Điện. Cuối cùng, Trần Thường Tinh lại lần lượt đến Tây vực nhà họ Lâm và Phương gia Trung Châu. Khi biết tin Trần Thiên Kiệt phi thăng, Lâm Hóa Đằng không khỏi kinh ngạc. Lúc trước, khi Lâm Tư Hân muốn đầu tư vào Trần Thiên Kiệt, ông ta chỉ ôm tâm ý yêu chiều con gái út, để nàng tự do làm những gì mình muốn. Ai ngờ việc làm đó lại tạo ra một tiên nhân, còn là cứu tinh của cả tu hành giới. Chương 874. Lâm Tư Hân đối với việc này cũng không nói gì, chỉ là tiểu thư Lâm gia vốn vẫn chơi bời phóng túng, từ ngày đó trở đi dường như biến thành một người khác, mỗi ngày đắm chìm trong phòng tu luyện, gần 1 tháng không lộ diện. Đối với việc này, Lâm Hóa Đằng vô cùng bất lực, nhưng lại không có cách nào khuyên can. Khi Trần Thường Tinh đến Phương gia Trung Châu, Phương Thiên Hành vốn vẫn mặc y phục màu xanh, phong thái nho nhã, giờ đây trên đầu đã mọc không ít tóc bạc, tựa như già đi hàng trăm tuổi. Ngay cả khi gặp Trần Thường Tinh, người thân gia của mình, Phương Thiên Hành cũng chỉ gượng ép nở một nụ cười, trông có vẻ thất hồn lạc phách. Cho đến khi Trần Thường Tinh tuyên bố Trần Thiên Kiệt đã phi thăng tiên giới, hơn nữa rất có khả năng hồi sinh Phương Thiến, đôi mắt Phương Thiên Hành mới bừng sáng.
Phương Vũ càng kích động đến mức nhảy dựng lên từ mặt đất. Ta đã biết, anh rể nhất định có biện pháp. Hai người họ đã trải qua bao nhiêu khó khăn trên con đường này, sao có thể không được hạnh phúc bên nhau? Phương Thiên Hành kích động đến nỗi run rẩy, hắn nhìn về phía bầu trời, run giọng nói, Thiến Nhi, hy vọng Thiên Kiệt có thể thực sự hồi sinh ngươi. Ngươi chờ ta nhất định sẽ sớm phi thăng, đến tiên giới gặp ngươi. Những chuyện xảy ra ở tu hành giới sau này, Trần Thiên Kiệt không còn biết được nữa. Cứ nói Trần Thiên Kiệt theo tiếp dẫn sứ Mộc Chu bước vào cửa phi thăng, lập tức trời đất quay cuồng. Dù Trần Thiên Kiệt có cửu tinh ma thần chi thể cũng suýt nữa ngất đi. Không biết đã qua bao lâu, thế giới trước mắt cuối cùng cũng trở lại rõ ràng. Trần Thiên Kiệt lắc mạnh đầu, để bản thân tỉnh táo lại. Hắn nhìn xung quanh, chỉ thấy mình lúc này đang đứng ở một quảng trường khách, những văn tự trận pháp khổng lồ. Xung quanh quảng trường còn có hàng trăm tu sĩ khác giống như hắn, vừa mới phi thăng từ thế giới hạ giới. Những tu sĩ này đến từ khắp vũ trụ tinh hà, đều là những người xuất sắc nhất trong thế giới của họ. Dù sao, người có thể mở ra cửa phi thăng, nhất định là tồn tại mạnh nhất trong thế giới của họ. Trên mặt mỗi người đều mang theo vẻ kiêu ngạo và tò mò. Họ đã quen bị người khác tung hô nịnh bợ, quen ra lệnh chỉ huy, trên người đều mang theo ít nhiều uy nghiêm và kiêu ngạo của kẻ bề trên. Trong số hàng trăm người này, có những trưởng bối với địa vị cao, có những người trung niên trầm ổn, lại có cả những thiên tài trẻ tuổi như Trần Thiên Kiệt. Bên cạnh Trần Thiên Kiệt có 4-5 thanh niên nam nữ, mỗi người đều ngẩng cao đầu, tràn đầy kiêu ngạo. Ở phía trước bên phải Trần Thiên Kiệt có một bóng dáng trắng như tuyết, khoác một chiếc váy trắng, nhẹ nhàng như tiên nữ, khiến Trần Thiên Kiệt nhớ lại cảnh lần đầu gặp Phương Thiến, lập tức đau lòng, mặt lộ vẻ bi thương. Hắn nhìn chiếc nhẫn chữ vật trên ngón tay, bên trong chứa thi thể của Phương Thiến, ánh mắt trở nên vô cùng kiên định. Thiến Nhi, ngươi yên tâm, dù thế nào ta cũng sẽ hồi sinh ngươi. Dù có khó khăn đến đâu, ta cũng tuyệt không bỏ cuộc. Vào lúc này, trên quảng trường đột nhiên vang lên tiếng kim loại va chạm, khổ của mỗi người đều đột nhiên xuất hiện một vòng sắt nặng nề. Trên vòng sắt khắc 4 chữ, nô lệ hạ giới. Sau khi Trần Thiên Kiệt nhận ra dòng chữ, giữa lông mày lập tức dâng lên một luồng sát khí. Tiên nhân không chỉ tìm kiếm kho báu bằng cách diệt trừ tu hành giới, mà còn coi những tu sĩ đã khổ công tu luyện cả đời để phi thăng lên tiên giới là những nô lệ thấp kém hay cho một tiên giới. Chương 875. Khi vòng sắt xiềng nô lệ xuất hiện trên cổ mỗi tu sĩ từ các giới hạ, cả quảng trường lập tức náo loạn. Những người ngồi đây đều là những cường giả siêu cấp được tôn sùng trong thế giới của họ, đã bao giờ phải chịu đựng sự sỉ nhục như thế này. Này, các ngươi tiên giới đang làm gì vậy? Chiếc vòng sắt xiềng này có ý gì? Đây chẳng phải là vòng cổ chó sao? Thật quá sỉ nhục. Nếu ở thế giới của ta, ai dám lớn tiếng nói chuyện với bản tôn sẽ diệt cả gia tộc của hắn. Huống hồ là đeo vòng cổ cho bản tôn. Ai là người phụ trách ở đây? Mau lăn ra đây, ta muốn giết cả gia đình hắn. Tiên giới thì sao? Kiếm của ta đã khát máu rồi, chỉ muốn nếm chút máu tiên nhân thôi. Trong một tràng chửi rủa, một lão nhân mặc áo bào đỏ với đôi mắt xếp bước ra. Hừ. Áp lực khủng khiếp của tiên nhân bao trùm, các tu sĩ lập tức thở dốc, im lặng lại. Một đám nô lệ hạ giới hèn mọn, các ngươi ầm ĩ cái gì? Lão nhân áo bào đỏ khinh miệt quét mắt nhìn mọi người, lạnh lùng cười nói, các ngươi quen được chiều chuộng ở hạ giới phải không? Ta nói cho các ngươi biết, bất kể các ngươi có địa vị cao thấp thế nào ở hạ giới, khi đến tiên giới thì phải thành thật. Các ngươi có nghĩ rằng sở hữu cảnh giới thánh nhân rất mạnh mẽ không? Nhưng ta có thể nói cho các ngươi biết, ở tiên giới, ngay cả những đứa trẻ mới sinh ra cũng có cảnh giới tiểu thánh. Những người bán hàng rong trên đường phố cũng không thiếu trung thánh, đại thánh. Khi còn ở tu hành giới, Trần Thiên Kiệt đã nghe Hứa Lạc nhắc đến chuyện này nên không cảm thấy kinh ngạc, nhưng những thánh nhân từ các giới hạ xung quanh đều trợn mắt. Họ đều là những người đã từng tu luyện từ người thường lên đến cảnh giới thánh nhân, đã trải qua vô số khó khăn, trải qua vô số lần sinh tử. Nhưng ở tiên giới, thánh nhân lại chỉ là cảnh giới phổ thông nhất, thấp kém nhất. Người của tiên giới, khi sinh ra, đã là nhập vi thánh nhân. Trong lòng mọi người lập tức dâng lên một sự bất công mạnh mẽ. Trước hết, hãy giới thiệu đơn giản. Ông lão mặc áo đỏ hừ lạnh một tiếng, chậm rãi nói, tiên giới vô biên vô tận, xa không thể so sánh với nền văn minh yếu ớt các ngươi. Vùng tiên vực các ngươi vừa thăng lên, có tên là Thánh Long Tiên Vực. Ta tên là Thái Thắng, là người tiếp dẫn của Thánh Long Tiên Vực, chuyên phụ trách tiếp dẫn những người từ giới dưới thăng lên Thánh Long Tiên Vực. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt lập tức nhíu mày. Người tiếp dẫn của Thánh Long Tiên Vực? Nghe Thái Thắng nói, toàn bộ công việc tiếp dẫn của Thánh Long Tiên Vực đều chỉ do một mình hắn phụ trách. Vậy con thuyền gỗ kia là chuyện gì? Trần Thiên Kiệt quay đầu định hỏi, nhưng thần sắc chợt thay đổi, bởi vì con thuyền gỗ không biết từ lúc nào đã biến mất không dấu vết. Trong chốc lát,
Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy một luồng khí lạnh buốt từ chân lan tỏa. Nếu con thuyền gỗ không phải là người tiếp dẫn, vậy hắn rốt cuộc là ai? Và hắn lại tốn công sức bao nhiêu để tiếp dẫn mình đến tiên giới? Liệu hắn có phải là người của Đông Chu Tiên Môn? Nhưng điều này không hợp lý. Nếu con thuyền gỗ là cường giả của Đông Chu Tiên Môn, tại sao không trực tiếp đoạt lấy thế giới chi tâm, mà lại đưa hắn đến tiên giới? Còn về mẫu tộc, con thuyền gỗ chắc chắn không thể là người của mẫu tộc, bởi vì phụ thân đã từng nói, mẫu tộc đối với gia đình, họ có thù địch. Nếu cường giả của mẫu tộc thật sự giáng lâm tu hành giới, nhất định sẽ diệt tộc Trần, chứ đừng nói là đưa hắn đến tiên giới. Trong chốc lát, Trần Thiên Kiệt nhíu mày thành một mớ. Tất cả mọi người, theo ta. Lúc này, ông lão mặc áo đỏ lại lên tiếng. Hắn dẫn đầu đi về phía bắc quảng trường. Đi theo hướng của ông lão mặc áo đỏ, Trần Thiên Kiệt mới nhìn rõ toàn cảnh quảng trường. Chỉ thấy xung quanh quảng trường trống trải là từng vòng ghế ngồi, từ dưới lên trên có hàng chục hàng, ước chừng có thể ngồi khoảng vài vạn người. Ở hàng ghế dưới cùng là một tầng tường đá dày, tường đá phía bắc có một căn mật thất, bên ngoài mật thất có một cánh cửa sắt. Thấy vậy, Trần Thiên Kiệt nhíu mày. Đây chẳng phải là quảng trường, mà là một đấu trường sao? Những tu sĩ như họ vừa thăng lên từ giới dưới, chẳng lẽ sẽ trở thành công cụ giải trí cho các tiên nhân? Lúc này không chỉ Trần Thiên Kiệt nhận ra điều đó, mà trên mặt của tất cả các tu sĩ cũng đều hiện lên sự phẫn nộ mãnh liệt. Chương 876. Này, lão già, các ngươi Thánh Long Tiên Vực muốn gì hả? Các ngươi không chỉ đeo vòng sắt nô lệ cho chúng ta, còn muốn bắt chúng ta giác đấu, để các ngươi tiêu khiển sao? Ta ở tu hành giới từng làm mưa làm gió, là Hỏa Ngục Thánh Đế, chọc giận ta, có tin ta giết cả nhà ngươi không? Mọi người đứng tại chỗ, không ai muốn chui vào căn mật thất, giống như ngục giam phía bắc bức tường đá kia. Ông lão mặc áo bào đỏ lạnh lùng quay người lại, trầm giọng nói, ta nói lần cuối cùng, đây là tiên giới, các ngươi những tu sĩ phi thăng từ hạ giới lên đây, cũng chỉ là những nô lệ thấp kém nhất. Giá trị duy nhất của các ngươi chính là kiếm tiên tinh cho vực chủ đại nhân trong đấu trường này. Khi các ngươi hết giá trị sử dụng, phủ vực chủ sẽ bán các ngươi cho quyền quý của Thánh Long Tiên Vực. Các ngươi tốt nhất cầu nguyện mình gặp may, vừa không chết trong đấu trường, vừa có thể gặp được một chủ nhân tốt bụng, sẵn sàng bỏ tiên tinh ra mua các ngươi. Nếu không, chỉ có cái chết đang chờ đợi các ngươi, những con côn trùng hèn mọn. Lời này vừa nói ra, tất cả tu sĩ đều vô cùng phẫn nộ. Thánh Long Tiên Vực coi họ như công cụ để làm hài lòng tiên nhân thì thôi, lại còn muốn bán họ như nô lệ cho quyền quý của Thánh Long Tiên Vực. Thật sự không coi họ là người. Một lão nhân tóc đỏ như lửa giận dữ quát một tiếng, sải bước ra, hay cho một tiên giới. Ta, Hỏa Ngục Thánh Đế, muốn xem các ngươi tiên nhân có bản lĩnh gì. Hỏa Lãng Tập Thiên. Chế. Lão nhân tóc đỏ kết ấn bằng hai tay, một tiếng gầm lớn, sóng lửa lập tức quét qua toàn bộ quảng trường, khiến cả bầu trời đều nhuốm màu đỏ rực. Thái Thắng khinh miệt liếc nhìn lão nhân tóc đỏ, tùy tay vung lên, sóng lửa mênh mông lập tức tan biến không dấu vết. Xì. Ngay sau đó, Thái Thắng búng ngón tay, một đạo kim quang bắn ra, trực tiếp xuyên thủng giữa trán lão nhân tóc đỏ. Lão nhân tóc đỏ cứng đờ người, ngã xuống vũng máu. Mọi người lập tức xôn xao. Lão nhân tóc đỏ là một thánh thiên nhân chân chính, vậy mà lại không phải đối thủ của Thái Thắng trong một chiêu. Thực lực của tiên nhân lại đáng sợ đến vậy. Thái Thắng thậm chí không thèm nhìn thi thể lão nhân tóc đỏ, đảo mắt nhìn xung quanh, lạnh lùng cười nói, còn Hỏa Ngục Thánh Đế. Tên thì oai phong lẫm liệt, nhưng ở tiên giới chẳng qua là một con côn trùng đáng khinh. Ai còn muốn chết, cứ tự đứng ra, ta tuyệt đối thỏa mãn hắn. Lời nói vừa dứt, vô số tu sĩ lập tức im lặng như tờ, tức giận mà không dám nói. Họ đã tốn bao công sức khổ luyện để phi thăng đến tiên giới, không phải để tìm đến cái chết, mà là để theo đuổi con đường tu luyện mạnh mẽ hơn, để theo đuổi sự trường sinh bất tử ở tiên giới. Đối với người thường, ngàn năm thọ mệnh của thánh nhân có lẽ đã rất dài, nhưng đối với tu luyện giả, nó lại nhanh chóng trôi qua như bóng câu qua cửa sổ. Họ muốn sống lâu hơn, hà cứ nhẫn nhịn, chờ đến khi trở nên mạnh mẽ hơn, rồi mới đến tìm lão già này tính sổ, còn hơn là chết một cách vô nghĩa ở đây. Phanh! Thái Thắng vung tay, mở cánh cổng sắt, trầm giọng nói, đều vào trong chờ, ai được gọi ra đấu, người đó ra. Vô số tu sĩ nghiến răng, cuối cùng vẫn khuất phục trước uy quyền của Thái Thắng, lần lượt chui vào mật thất. Trần Thiên Kiệt liếc nhìn Thái Thắng, trong mắt thoáng qua một tia sát ý. Với thực lực của hắn, hoàn toàn có thể giết Thái Thắng rồi trốn khỏi đấu trường. Nhưng những lời vừa rồi Thái Thắng nói đã tiết lộ vài thông tin. Thứ nhất, đấu trường này là công cụ kiếm lợi cho vực chủ đại nhân, vực chủ, chủ một vực, chắc chắn là tồn tại mạnh nhất trong cả Thánh Long Tiên Vực. Thứ hai, những tiên nhân đến đấu trường xem thi đấu
đều là những quyền quý hàng đầu của Thánh Long Tiên vực. Nếu hắn có thể biểu hiện xuất sắc trong đấu trường, thu hút sự chú ý của những đại nhân vật của Thánh Long Tiên vực, hoặc may mắn được vực chủ đại nhân nhìn chúng, thì có thể xin vực chủ đại nhân hồi sinh phương thiến. Hắn mới đến tiên giới, không quen biết ai, muốn tìm người có thể hồi sinh phương thiến cũng không dễ dàng. Nhưng đấu trường là một nơi tốt để thể hiện thực lực, kết giao với những cường giả. Vì mục đích hồi sinh phương thiến, dù phải chịu nhục nhã tạm thời, Trần Thiên Kiệt cũng chỉ có thể nhẫn nhịn. Chương 877, lúc này, trên nóc nhà không xa đấu trường, có hai nhóm người đang chú ý quan sát đấu trường. Một trong hai nhóm đó, tự nhiên là Mục Chu. Mục Chu mang những vết sẹo thọ giới Phật giáo, khoác áo tử bào đạo gia, ôm kinh thư nho gia, đứng trên nóc nhà vô cùng thu hút sự chú ý. Nhưng hắn không để ý, chỉ lặng lẽ nhìn về phía đấu trường, trong mắt lóe lên một tia kỳ lạ khó lường. Hắn đích thực không phải sứ giả tiếp dẫn. Về việc tại sao hắn lại tiếp cận Trần Thiên Kiệt, và tại sao hắn biết có người tên Trần Thiên Kiệt, có lẽ cả tiên giới này cũng chỉ có bản thân hắn mới biết. Lúc này, phía bên kia đường phố, một gã đàn ông thô kệch, vác trên vai thanh cửu hoàng bảo đao, đang nhíu mày nhìn về phía đấu trường. vù, một vệt lưu quang vụt qua. Một gã đàn ông gầy gò, với bộ râu hình chữ, bác xuất hiện trước mặt gã đàn ông thô kệch. Sao rồi? Gã đàn ông thô kệch vội vàng hỏi, danh sách thăng thiên đã có chưa? Có rồi, có rồi. Gã râu hình chữ bác lấy ra một bản trúc giảng, mở ra nói, đây đã là đợt thứ 189 tu sĩ từ hạ giới thăng lên Thánh Long Tiên vực trong 3 năm qua. Nhưng thật đáng tiếc, lần thăng thiên này vẫn không có tên Trần Thường Tinh. Vẫn không có. Gã đàn ông thô kệch tiếp lấy trúc giảng xem xét, rồi thở dài nói, người lớn nói, con trai của hắn, Trần Thường Tinh, đã được tiên nhân chỉ điểm, lẽ ra là người có cơ hội mở ra cánh cổng thăng thiên lớn nhất trong thế giới của họ. Xem ra vẫn phải chờ đợi thêm một thời gian. Đi thôi, theo quy củ, ban trúc giảng về gặp người lớn, để người lớn xem, trong danh sách có người quen cũ của người lớn không. Mỗi lần người lớn uống rượu, đều nói rằng năm đó, thăng thiên quá vội vàng, thậm chí còn không kịp chia tay gia đình và bạn bè. Gã râu hình chữ bác gật đầu, rồi thu lại trúc giảng, cùng gã đàn ông thô kệch hóa thành lưu quang, biến mất tại chỗ. Lúc này, đấu trường. Khi Trần Thiên Kiệt và những người khác bước vào mật thất của đấu trường, cánh cổng đấu trường chậm rãi mở ra, hàng vạn tiên nhân như thủy triều đổ vào đấu trường. Chỉ mất nửa canh giờ, hàng vạn chỗ ngồi trong đấu trường đã kín chỗ. Toàn bộ đấu trường náo nhiệt vô cùng sôi động. Lại có một đợt nô lệ hạ giới đến, hy vọng màn trình diễn của những nô lệ này có thể thú vị hơn, ít nhất cũng phải xứng đáng với giá vé chứ. Chính là một tấm vé 30 tiên tinh đấy, mấy đợt nô lệ trước, ngay cả 2 canh giờ cũng không chống đỡ được liền đều chết hết, thật vô vị. Nói đến trận chiến xuất sắc nhất, vẫn phải kể đến đợt nô lệ cuối năm ngoái, trong đó có một tên gọi là Vương Tranh, cứ liều mạng chiến đấu liên tục đột phá, kiên trì đến tận bây giờ vẫn chưa chết. Quả thực đã trở thành đấu sĩ vàng của Thánh Long đấu trường. Không biết năm nay đợt nô lệ này có ai biểu hiện xuất sắc không? Trong mật thất, một đám tu sĩ áp sát song sắt, nhìn hàng vạn tiên nhân đang hưng phấn, trên mặt đều đầy vẻ tức giận. Khi còn ở hạ giới, bọn họ được hàng tỷ người kính ngưỡng, địa vị tôn quý vô thượng. Một câu nói liền có thể khiến hàng triệu đại quân vì họ mà liều mạng. Nhưng giờ đây, họ lại như những kẻ hề bị nhốt trong ngục, để tiên nhân tiêu khiển, thậm chí còn đeo vòng sắt nô lệ, vô cùng tủi nhục quanh cổ. Nhục nhã. Một sự nhục nhã to lớn. Chương 878. Chỉ cần ta còn sống rời khỏi đấu trường, nhất định sẽ có một ngày trở lại báo thù, xé tên họ Thái kia thành ngàn mảnh. Đúng vậy, mua vé vào xem náo nhiệt, chẳng lẽ họ xem chúng ta như khỉ sao? Ta vốn nghĩ khi đến tiên giới, sẽ được các tiên gia coi trọng, có thể tu hành tìm trường sinh trên tiên sơn, ai ngờ lại rơi vào kết cục thảm hại như thế này. Thật là tưởng tượng càng mỹ mãn, thực tế càng tàn khốc. Sống. Điều duy nhất chúng ta cần làm bây giờ là sống. Chỉ có sống sót mới có thể nắm giữ vô hạn khả năng. Chỉ là không biết chiếc vòng sắt nô lệ này làm bằng chất liệu gì, ngay cả ta, Thánh Thiên Nhân, cũng không thể phá được nó. Vì sao? Để ta thử xem. Một đám tu sĩ bắt đầu tháo gỡ vòng sắt, nhưng dù họ dùng mọi cách, vòng sắt kêu răng rắc, nhưng vẫn không hề bị hư hại. Điều này khiến các tu sĩ cảm thấy xấu hổ và tức giận, đừng lãng phí sức lực nữa. Lúc này, từ góc tối tăm của mật thất, truyền đến một giọng nói khàn như tiếng cưa gỗ. Mọi người giật mình, quay đầu nhìn lại, mới phát hiện mật thất họ bước vào không hề trống rỗng. Trong góc còn có một người đàn ông đang ngồi khoanh chân. Ban đầu họ không cảm nhận được khí tức của người đàn ông này. Điều đó chứng tỏ cảnh giới của người đàn ông còn cao hơn họ. Trần Thiên Kiệt cũng nhíu mày nhìn sang. Chỉ thấy người đàn ông đó chân trần, mặc quần áo rách rưới,
Trên những bộ quần áo tả tơi đầy vết máu khô, cơ thể đầy những vết sẹo kiếm và dao ghê rợn, gò má gầy gò sắc sảo như lưỡi dao, đôi mắt tràn ngập sự sắc bén của một người lính chiến dày dạn. Tương tự, trên cổ hắn cũng có một chiếc vòng sắt nô lệ. Vương Tranh, Trần Thiên Kiệt dò hỏi. Vừa rồi qua tiếng bàn tán của khán giả trên đấu trường, Trần Thiên Kiệt mơ hồ nghe thấy có người nhắc đến cái tên này. Người đàn ông lạnh lùng liếc nhìn Trần Thiên Kiệt, không phủ nhận. Này, vài tu sĩ trong đám đông đứng ra. Ngươi cũng là nô lệ phi thăng từ hạ giới sao? Ngươi vừa nãy nói đừng lãng phí sức lực là có ý gì? Những tu sĩ cùng phi thăng với ngươi đâu rồi? Họ đều bị quyền quý của Thánh Long Tiên Vực mua đi sao? Tại sao ngươi lại bị giam giữ ở đây? Này, ta đang nói chuyện với ngươi câm à? Người đàn ông mặt lạnh như băng, lười biếng đáp lại đám người bất lịch sự này. Một đám tu sĩ thấy vậy liền nổi giận, cùng là tù nhân đeo vòng sắt nô lệ, ngươi giả vờ cái gì? Ngươi có tư cách gì mà cứng cỏi? Người đàn ông đột ngột ngẩng đầu, ánh mắt sắc bén như một đạo thiểm điện, lạnh lùng quét qua mặt mọi người. Mọi người chợt kinh hãi, không nhìn được lùi lại nửa bước. Nếu ta là các ngươi, hãy im miệng lại, giữ gìn sức lực cho tốt, miễn khi lên đấu trường, các ngươi chết cũng không biết vì sao. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày, quay người nhìn ra ngoài cổng sắt, trong lòng dâng lên một cảm giác bất lành. Chương 879. Đoàn. Không lâu sau, Thái Thắng gõ cửa sắt. Hắn quét mắt nhìn mọi người, lạnh lùng nói, có ai muốn ra trận đầu tiên không? Cho các ngươi một cơ hội để thể hiện. Cả đám tu sĩ nhìn nhau, không ai nói lời nào. Lời vừa rồi của Vương Tranh khiến họ nhận ra, đấu trường không hề đơn giản và công bằng như họ tưởng. Rất có thể, những tu sĩ từ hạ giới cùng phi thăng với Vương Tranh đều đã chiến tử tại đấu trường này. Thấy mọi người im lặng, Thái Thắng nheo mắt, trong mắt lóe lên một tia hàn quang. Nếu không ai tự giác đứng ra, vậy ta sẽ gọi tên. Thái Thắng lấy ra một danh sách phi thăng, lạnh giọng nói, Tống Vũ Húc, ra trận đầu tiên, bị gọi tên. Một thiên tài trẻ tuổi, trong đám đông giật mình, sắc mặt lập tức tái mét. Không, ta không muốn ra trận. Tống Vũ Húc cuồng loạn lùi lại, run rẩy nói, những người ra trận đều là tiên nhân, ta chắc chắn sẽ chết ngay vòng đầu tiên. Ta không muốn chết, ta còn chưa trường sinh, ta không muốn chết ở đây. Thái Thắng lộ vẻ hung quang, giơ tay chỉ một cái, một tia laser bắn ra, giữa trán Tống Vũ Húc lập tức xuất hiện một lỗ máu. Phập. Theo Tống Vũ Húc ngã xuống vũng máu, căn phòng kính lập tức bị bao trùm bởi một bầu không khí kinh hoàng. Chiến đấu có lẽ không chết, không chiến chắc chắn sẽ chết, tự các ngươi chọn đi. Thái Thắng hừ lạnh một tiếng, lại nhìn về danh sách phi thăng, mỗi người đều căng thẳng nghiến răng, sợ bị gọi tên, để ta ra trước. Lúc này, một vị lão hòa thượng bạch mi mặc áo tăng phục bỗng nhiên đứng ra. Ánh mắt của mọi người lập tức đổ dồn về phía hắn. Thái Thắng nheo mắt nói, Viên không? Chính là ta. Lão hòa thượng bạch mi gật đầu, chật, quả nhiên là người xuất gia, đúng là có giác ngộ. Thái Thắng cười lạnh, nếu ngươi tự nguyện, thì ngươi lên trước đi. Nói xong, Thái Thắng mở cửa sắt, nhìn lão hòa thượng bạch mi không chút do dự bước ra ngoài. Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày, bước lên phía trước nói, Viên không đại sư, cư sĩ. Chưa kịp để Trần Thiên Kiệt mở miệng, lão hòa thượng đã lắc đầu nói, đại hạn của lão nạp sắp đến, thay vì hao mòn đến chết trong mật thất, chi bằng giúp các ngươi dò thử con đường vẫn đục này. Các ngươi còn trẻ, tương lai còn vô vàn khả năng, mỗi người một số mệnh, ta không xuống địa ngục, ai xuống? Nói xong, lão hòa thượng mỉm cười từ bi, sải bước ra khỏi cửa, bóng lưng bi tráng mà thẳng thắn. Trần Thiên Kiệt khẽ run trong lòng, ở thế giới của hắn có chùa chiền, có Phật học, nhưng lại không có tăng nhân tu hành. Trần Thiên Kiệt cũng chưa từng tiếp xúc với những vị cao tăng như vậy. Đằng này trước mắt, vị đại sư Viên không chỉ gặp mặt một lần, lại khiến Trần Thiên Kiệt sinh ra lòng kính trọng vô hạn. Đoàn. Thái Thắng đóng cổng sắt lại, dẫn đại sư Viên không đến trung tâm đấu trường. Gào. Đấu trường bùng nổ một tràng cười lớn. Người đầu tiên ra trận lại là một hòa thượng lớn. Ha, hòa thượng này định siêu độ đối thủ sao? Thú vị, thú vị. Phật gia vốn không sát sinh ma, hắn lại có thể phi thăng. Ta không tin hắn đi đường này mà không giết người. Trận đấu này sẽ rất hay đây. Tên họ Thái kia, đừng lề mề nữa, nhanh để người của phủ vực chủ các ngươi ra trận đi. Trong tiếng reo hò nhiệt tình của khán giả, một thiếu niên mặc áo bào màu trắng ngà, hóa thành lưu quang, từ đài cao bay xuống. Thái Thắng nhìn hòa thượng bạch mi, nhạt giọng nói, người này là thiếu niên kiếm tiên Hứa Bạch của phủ vực chủ ta, sở hữu cảnh giới nhị phẩm tiên nhân. Nhưng ngươi cứ yên tâm, hắn sẽ áp chế cảnh giới xuống cảnh giới thiên nhân để chiến đấu với ngươi, sẽ không chiếm lợi. Viên không nói gì, chắp tay thi lễ. Chương 880. Thái Thắng lập tức lui sang một bên. Keng. Thiếu niên kiếm tiên rút kiếm, trêu chọc nhìn Viên không, nói,
Này, lão hòa thượng, vũ khí của ngươi là gì? Lấy ra cho ta xem. Viên Không chắp tay nói, bần tăng không có vũ khí, không có vũ khí. Thiếu niên kiếm tiên lạnh cười, hả? Ngươi định tay không đấu với ta? Ngươi khinh ta sao? Tiểu gia tuy rằng áp cảnh giới xuống cảnh giới thiên nhân, nhưng dù sao cũng có kiến thức của nhị phẩm tiên nhân, đánh bại ngươi vẫn dư sức. Viên Không lắc đầu, vẫn không lấy vũ khí ra. Điều này chọc giận Hứa Bạch. Đồ hòa thượng hỏi, vì ngươi tự tìm cái chết, đừng trách tiểu gia vô tình. Lời nói vừa dứt, Hứa Bạch lật cổ tay, một đóa kiếm hoa lóe lên hàn quang, đánh tới Viên Không. Thái Thắng không nói dối, Hứa Bạch quả thật áp cảnh giới xuống cảnh giới thiên nhân. Một kiếm này chỉ có tầng thứ 3 của thiên địa chi lực, không có tiên linh chi lực. A Di Đà Phật. Viên Không chắp tay, áp giọng đọc một câu kinh, trên người lập tức xuất hiện một kim trung tráo, trên đó lưu động những chữ phạn màu vàng kim. Nam. Khí kiếm đập vào kim trung cháo chỉ hơi lay động, khí kiếm liền trực tiếp tan biến. Thiếu niên kiếm tiên nhíu mày, lạnh cười, ngươi, lão hòa thượng, quả thật có chút thủ đoạn, vậy để ngươi xem một chút uy lực của tiên cấp vũ kỹ. Mặc dù Hứa Bạch áp cảnh giới xuống cảnh giới thiên nhân, nhưng dù sao cũng là người tiên giới, bất luận phẩm cấp vũ khí hay cấp bậc vũ kỹ đều không thể so sánh với tu sĩ hạ giới. Ở tu hành giới, tiên cấp vũ kỹ là hiếm có, ở tiên giới thì có khắp nơi. Tiên cấp trung phẩm, kiếm pháp tiên nhân chỉ lộ. Hứa Bạch thấp giọng quát, kiếm trong tay lập tức tỏa ra từng trận ngân quang ngưng tụ thành một ngón tay tiên nhân, hú gió đâm về kim trung tráo của Viên Không. Rầm. Một tiếng nổ lớn, kim trung cháo trực tiếp vỡ vụn, Viên Không cả người lảo đảo bay ra ngoài. Hô, Hứa Bạch một kiếm lập công, thừa thế tiến công, lại một kiếm đâm tới Viên Không. Viên Không lần này rốt cuộc không còn bị động phòng thủ nữa, ngẩng đầu, kim cương nộ mục, một trưởng vỗ ra. Kim cương hàng ma trưởng, kim quang rực rỡ, bàn tay của Viên Không hung hăng vỗ về phía kiếm của Hứa Bạch. Nhưng ngay khi bàn tay sắp chạm tới mũi kiếm, thân thể Viên Không đột nhiên hơi lệch sang phải, tránh được kiếm phong, một trưởng vỗ về phía đỉnh đầu Hứa Bạch. Các tu sĩ trong mật thất thấy cảnh này, đều đồng loạt reo hò. Dù vũ khí và võ kỹ của họ không bằng tiên nhân, nhưng lại thắng ở kinh nghiệm chiến đấu phong phú. Những tu sĩ có thể phi thăng từ hạ giới lên đây, ai mà không phải là người đã trải qua vô số trận chiến. Dù là ý thức chiến đấu hay kinh nghiệm chiến đấu, đều vượt xa thiếu niên kiếm tiên trước mắt. Hứa Bạch hiển nhiên cũng không ngờ lão hòa thượng lại xảo quyệt như vậy. Thấy bàn tay hàng ma của lão hòa thượng sắp đập nát đầu mình, trong mắt đột nhiên lóe lên một tia hung ác. Lão đầu hói, đi chết đi. Hứa Bạch trực tiếp bộc phát ra thực lực nhị phẩm tiên nhân, tốc độ tấn công tăng lên cực hạn, nắm đấm trái hậu phát mà tới trước, đấm thẳng vào đầu Viên Không. Hoanh! Chỉ một cú đấm, đầu của Viên Không liền vỡ ra như quả dưa hấu. Viên Không đại sư. Thấy cảnh này, Trần Thiên Kiệt lập tức trợn mắt. Các tu sĩ trong mật thất càng thêm phẫn nộ. Chuyện gì đang xảy ra? Không phải đã nói là áp chế cảnh giới sao? Dùng tiên linh tri lực có gì đáng khoe? Người của phủ vực chủ các ngươi thật không biết xấu hổ. Hứa Bạch sau khi giết Viên Không, khinh miệt liếc nhìn những tu sĩ đang giận dữ, rồi vô cùng ngạo mạn làm một thủ thế cắt cổ về phía họ. Trần Thiên Kiệt nheo mắt, sát ý ngút trời nổi lên. Chương 881. Trận đối quyết đầu tiên kết thúc, người thắng là Hứa Bạch. Theo sau khi Viên Không bị giết, giọng nói của Thái Thắng vang vọng khắp đấu trường. Hứa Bạch lập tức giơ tay hô to, trên mặt đầy vẻ đắc ý, đồng thời là một khuôn mặt khiêu khích với những tu sĩ phía sau song sắt. Một đám tu sĩ tức giận, này, tên họ Thái kia, ngươi có mù không? Tên kia vừa rồi phạm quy, dùng tiên linh chi lực, ngươi chẳng lẽ không thấy sao? Nếu Hứa Bạch không phạm quy, giờ chết chắc là hắn. Vì sao Viên Không đại sư đã chết, ngươi còn dùng cách này để sỉ nhục ngài ấy? Đối với sự phẫn nộ của đám tu sĩ, Thái Thắng hoàn toàn không để ý. Các ngươi vẫn nên tiết kiệm sức lực đi. Lúc này, gã đàn ông sẹo ở góc lại mở miệng, hắn chậm rãi ngẩng đầu lên, đôi mắt sắc bén như dao. Những tu sĩ phi thăng đến Thánh Long Tiên Vực chỉ có một kết cục, đó là bị phủ vực chủ vắt kiệt giá trị sử dụng. Phủ vực chủ coi trọng kinh nghiệm chiến đấu phong phú của chúng ta, liền để đệ tử dưới trướng dùng chúng ta luyện tay, đồng thời mở cửa đấu trường bán vé. Nếu chúng ta thất bại, tự nhiên là chết. Nếu chúng ta may mắn thắng được, phủ vực chủ sẽ bán chúng ta cho những người quyền quý của Thánh Long Tiên Vực, phát kiệt giá trị cuối cùng. Tất nhiên, trong những trận đối quyết bất công như thế này, muốn thắng cuộc. Nghe những lời này, mọi người có chút chán nản. Ban đầu họ còn nghĩ rằng mình là thiên tài hiếm có của thế giới, dù tiến vào tiên giới đấu trường cũng chưa chắc thua. Nhưng cái chết của Viên Không đại sư khiến họ nhận ra, muốn đánh thắng đệ tử của phủ vực chủ, khó như lên trời. 100 trận chiến đấu, tu hành giả có thể thắng một trận đã là tốt lắm rồi. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày, hỏi, ngươi có thể sống đến hôm nay,
chứng tỏ ngươi đã thắng trận chiến đó. Vậy tại sao ngươi không rời khỏi nơi này? Mọi người đều nhìn về Vương Tranh. Đây cũng là câu hỏi họ muốn hỏi. Vương Tranh hơi cúi mắt xuống, trong mắt lóe lên ánh sáng đáng sợ. Rời đi, với thân phận nô lệ, bán cho những thiếu gia, tiểu thư của các thế lực lớn làm đồ chơi. Ta thà chết trận trong đấu trường, còn hơn cúi đầu cầu xin người khác. Lời nói này vừa ra, mọi người đều kính trọng. Trần Thiên Kiệt càng thêm rung động trong lòng. Đối với người đàn ông luôn ẩn mình trong bóng tối này, hắn nảy sinh vài phần hảo cảm và kính trọng. Thà chết trận, không quỳ sống, đàn ông phải như vậy. Cộc. Lúc này, Thái Thắng lại gõ cửa sắt lần nữa. Trận tiếp theo, Lưu Uy ra trận. Nghe đến tên mình, một gã trung niên mặc áo bào đen trong mật thất tái mặt. Nhưng chiến đấu còn có một chút hy vọng sống, không chiến chắc chắn sẽ chết. Cắn răng, Lưu Uy bước ra khỏi cửa với những bước chân dứt khoát. Lần này đối thủ của Lưu Uy vẫn là một nhị phẩm tiên nhân của phủ vực chủ, đã áp chế tu vi xuống cảnh giới thiên nhân. Lưu Uy đã rút ra kinh nghiệm từ cái chết bi thảm của lão hòa thượng, chỉ phòng thủ, không tấn công, cố gắng làm hao tổn sức lực của đối thủ, hòa trận, nhờ đó bảo mạng. Ai ngờ gã thiếu niên phủ vực chủ tấn công liên tục không thành, bỗng nhiên mất kiên nhẫn, trực tiếp bộc phát ra cảnh giới nhị phẩm tiên nhân, một kiếm chém đứt đầu Lưu Uy. Không ngoài dự đoán, Thái Thắng vẫn tuyên bố thiếu niên phủ vực chủ thắng. Điều này khiến các tu sĩ trong mật thất kinh ngạc và phẫn nộ. Phòng thủ bằng tiên linh chi lực thì thôi, lại trực tiếp trà đạp quy tắc, dùng tiên linh chi lực bạo phát giết người. Loại chiến đấu này còn nói gì đến sự công bằng? Đây không phải là đấu trường, rõ ràng là để họ diễn một trò hề trước khi chết. Chương 882. Dù các tu sĩ phẫn nộ đến đâu, cũng không thể thay đổi hiện trạng. Điều duy nhất họ có thể làm là chờ chết. Tiếp theo lại diễn ra mười mấy trận chiến, không có bất kỳ bất ngờ nào. Các tu sĩ ra trận ban đầu dựa vào kinh nghiệm chiến đấu và ý thức chiến đấu vượt trội, đều chiếm ưu thế. Nhưng cuối cùng đều bị những thiếu nam thiếu nữ của phủ vực chủ bộc phát ra tiên linh tri lực đánh chết chỉ bằng một chiêu. Thái Thắng về mặt danh nghĩa là trọng tài, nhưng lại không công bằng. Dù các tu sĩ biểu hiện xuất sắc và nổi bật đến đâu, cuối cùng vẫn phán xét đệ tử phủ vực chủ thắng. Điều khiến Trần Thiên Kiệt càng thêm phẫn nộ là trên đấu trường có hàng vạn khán giả, không một ai bất bình cho các tu sĩ, thậm chí còn cười ha hả vì cái chết bi thảm của họ. Họ thậm chí còn bàn luận tu sĩ nào chết chưa đủ thảm, tu sĩ nào chết lố bịch. Những tiếng cười đó truyền vào tai Trần Thiên Kiệt, giống như những ngọn lửa cuộn vào lồng ngực bùng cháy. Đúng vậy, những người này đã bỏ ra 30 tiên tinh để vào cửa, chỉ để xem những cảnh tượng đẫm máu này thôi sao? Họ bỏ ra chỉ để thông qua việc trà đạp các tu sĩ từ hạ giới, để tìm kiếm cảm giác ưu việt của một tiên nhân thôi sao? Một lũ tiên nhân, một cái tiên giới. Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy ngọn lửa trong lòng ngực suýt chút nữa đã bùng nổ. Người tiếp theo ra trận, Trần Viên. Lúc này, giọng nói lạnh băng của Thái Thắng lại vang lên, giống như án tử của thần chết. Một mỹ nhân khoác áo bạch y, như tuyết trong đám tu sĩ, thần sắc hoảng hốt, không nhịn được lùi lại 2 bước. Thái Thắng lộ vẻ tàn nhẫn, làm bộ muốn giết mỹ nhân bạch y đó. Chỉ là còn chưa kịp để Thái Thắng giơ tay, Trần Thiên Kiệt đã sải bước tiến lên phía trước. Vòng này, ta thay nàng ra trận. Lời này vừa nói ra, tất cả mọi người đều kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt, bao gồm cả gã đàn ông sẹo Vương Tranh ở góc kia. Tình hình hiện tại đã quá rõ ràng, bất kể ai ra trận cũng chỉ có đường chết, vậy mà vẫn có người tự mình đi tìm cái chết. Ngươi, Thái Thắng cười lạnh một tiếng, muốn anh hùng cứu mỹ nhân. Được, cho ngươi cơ hội này, không sợ chết thì ra đây. Trần Thiên Kiệt mặc áo đen như mực, đôi mắt sáng như sao, sải bước ra ngoài. Vị công tử này. Nữ tử bạch y bỗng nhiên gọi khựng Trần Thiên Kiệt, cảm kích nói, tạ ơn ngươi đã giúp ta. Ngươi tên là gì? Trần Thiên Kiệt khẽ dừng bước, hắn thần sắc bi thương vuốt ve chiếc nhẫn chữ vật trên tay, nhẹ nhàng nói, không cần tạ ta, nếu muốn tạ thì tạ ngươi có chút giống nàng ấy thôi. Nếu nàng ấy còn sống, dù phải đối địch với cả thế giới cũng không sao. Nói xong, Trần Thiên Kiệt không để lại tên, sải bước ra khỏi cửa, chỉ để lại một bóng lưng có chút tiêu điều. Nàng ấy. Trần Viên thoáng sững sờ, sau đó hiểu ý Trần Thiên Kiệt, hơi thất thần, lẩm bẩm, nếu nàng ấy của ngươi còn sống, chắc chắn sẽ rất tự hào về ngươi. Khi Trần Thiên Kiệt đến giữa đấu trường, lập tức bùng nổ một tràng cười như sóng biển. Mọi người nhìn kia, vũ khí của tên tiểu tử đó lại là cung tên và côn, chẳng khác nào một man dân nguyên thủy. Thật nực cười hơn là, hắn chỉ là một trung thánh. Tu hành giới mà hắn thuộc về, chắc hẳn rất lạc hậu và yếu ớt. Trong 2 năm gần đây, hắn vẫn là duy nhất một tu sĩ trong số tất cả những người phi thăng, chỉ có cảnh giới trung thánh. Một con sâu kiến như vậy, lại còn giúp người khác ra trận, thật là buồn cười. Thấy mỹ nhân mi không nổi nên ra giúp hả? Trên mặt Thái Thắng cũng lộ ra một tia chế nhạo.
Hắn tiếp tục hướng ánh mắt về phía hàng ghế khán giả cao nhất, nơi đó ngồi một người đàn ông mặc hoàng bào đầy uy nghiêm. Người này là chủ đấu trường, đồng thời cũng là phó vực chủ của Thánh Long Tiên vực Khương Hoa. Chương 883. Việc dùng nô lệ từ giới dưới để kiếm tiên tinh, tự nhiên không cần ngài vực chủ đích thân ra mặt, mỗi lần đều do vị phó vực chủ kiêm chủ quản đấu trường này tọa trấn. Khương đại nhân. Thái Thắng cung kính nói, 16 đệ tử của phủ vực chủ đã lần lượt xuất đấu hết rồi, tiếp theo vẫn theo thứ tự xuất đấu sao? Khương Hoa khinh miệt liếc nhìn Trần Thiên Kiệt. Một trung thánh tầm thường, giết y quá dễ dàng, bất luận đệ tử nào ra tay, cũng chỉ là làm cho có lệ thôi. Loại chiến đấu bình thản vô vị như vậy, khán giả chắc chắn không hài lòng. Đấu trường mở cửa làm ăn, tổng phải để khách hàng vui vẻ mới được. Vậy nhé, Khương Hoa trêu chọc nói, để tên nô lệ giới dưới tự chọn đối thủ. Lời này vừa nói ra, hàng vạn tiên nhân trong đấu trường lập tức sáng mắt, nhao reo hò. Phó vực chủ ý này hay đấy. Để tên nô lệ giới dưới chọn đối thủ, chẳng khác nào tự mình chọn một nao phủ. Tự mình đưa mình lên đường. Đủ tàn nhẫn, đủ máu me, ta thích. Khương phó vực chủ đúng là chủ quản đấu trường, làm ăn thật là giỏi. Bây giờ mới có chiến đấu thú vị, 30 tiên tinh này không uổng. Đối với tiếng reo hò của mọi người xung quanh, Khương Hoa tỏ ra rất hài lòng. Thái Thắng cũng nhếch mép cười, sau đó hừ lạnh với Trần Thiên Kiệt. Tiểu tử, Khương đại nhân coi trọng ngươi, để ngươi tự chọn đối thủ. Đây là vinh dự tối thượng, nhanh chọn đi. Ngươi muốn ai làm đối thủ của ngươi? Vinh dự tối thượng. Trần Thiên Kiệt cười khẩy, hoàn toàn mất đi sự kính trọng cuối cùng với Thánh Long Tiên vực. Hắn vốn định nhân cơ hội này để thể hiện bản thân, tranh thủ được sự đánh giá của những người có quyền thế, để nhờ họ giúp đỡ hồi sinh Phương Thiến. Nhưng giờ xem ra, đừng nói đến việc hồi sinh Phương Thiến, ngay cả những tu sĩ giới dưới như họ, trong mắt những tiên nhân này còn chẳng bằng chó. Cớ gì một đám người chỉ vì sinh ra ở tiên giới lại có thể ngạo mạn, tùy ý sỉ nhục tu sĩ, người tu hành có thể phi thăng, những gian nan họ phải chịu đựng trên đường đi, xa không phải những gì những tiên nhân này có thể tưởng tượng, nhưng lại chẳng được một chút tôn trọng nào. Họ đến tiên giới, trở thành những kẻ nhỏ bé nhất. Nhưng kẻ nhỏ bé cũng có lửa giận. Kẻ nhỏ bé cũng có nắm đấm. Trần Thiên Kiệt quét ánh mắt lạnh lẽo qua đám đệ tử phủ vực chủ kiêu căng ngạo mạn, cuối cùng dừng lại ở Hứa Bạch. Viên Không đại sư là người đầu tiên hắn kính trọng khi đến tiên giới. Trần Thiên Kiệt muốn làm chút gì đó cho Viên Không đại sư, thật to gan. Thấy Trần Thiên Kiệt nhìn mình, Hứa Bạch hơi nheo mắt, trong mắt đầy vẻ khinh miệt. Chỉ là một con kiến hôi trung thánh, cũng dám chọn ta. Tốt, rất tốt, ngươi cứ yên tâm, ta sẽ không để ngươi chết dễ dàng như vậy đâu. Nói xong, Hứa Bạch bước ra ngoài với những bước chân dứt khoát. Những tu sĩ trong mật thất bám vào song sắt, thấy Trần Thiên Kiệt chọn Hứa Bạch, đều nhíu mày thở dài. Gã này đang nghĩ gì vậy? Hứa Bạch là nhị phẩm tiên nhân, ngay cả Viên Không đại sư cũng không phải đối thủ của hắn một chiêu. Trong đám đệ tử phủ vực chủ, rõ ràng có tam phẩm tiên nhân, sao hắn không chọn? Than thở, gã này dù sao cũng chỉ là trung thánh, ngay cả thiên nhân cảnh giới cũng chưa đạt tới, chọn tam phẩm tiên nhân và nhị phẩm tiên nhân có gì khác biệt, dù sao cũng là chết. Hắn ta chắc là buông xuôi bất cần rồi. Trần Viên nhìn bóng lưng gầy gò của Trần Thiên Kiệt, trong mắt có sự cảm kích, cùng với nỗi áy náy sâu sắc. Nếu không phải vì nàng đột nhiên nhục chí, Trần Thiên Kiệt cũng không đến nỗi nhanh chóng bước lên con đường chết, có lẽ còn có thể kéo dài mạng sống thêm vài canh giờ. Phương Tranh ở góc phòng, ánh mắt sắc bén như lưỡi dao cũng hướng về Trần Thiên Kiệt. Không biết sao, hắn luôn cảm thấy thiếu niên này có một sự thản nhiên vượt quá tầm thường. Đó không phải là sự thản nhiên khi xem nhẹ sinh tử, mà là sự thản nhiên đến mức tự tin tuyệt đối. Nhưng hắn là hóa cảnh tri thánh, từ đâu ra sự tự tin này? Chương 884. Cách đấu trường một dặm, một chu thân phận thần bí cũng đang chăm chú nhìn Trần Thiên Kiệt, muốn xem thiếu niên này rốt cuộc có bản lĩnh gì, lại có khả năng gõ cửa phi thăng. Dù hắn không phải tiếp dẫn sứ của Thánh Long Tiên vực, nhưng Trần Thiên Kiệt xác thực đã mở ra cánh cổng phi thăng, nên hắn mới có thể thuận lợi tìm được Trần Thiên Kiệt. Nếu không, trong vũ trụ tinh hà có vô số thế giới, hắn muốn tìm Trần Thiên Kiệt cũng không dễ dàng gì. Hô, lúc này, trong đấu trường, Hứa Bạch đã áp chế cảnh giới tu vi của mình xuống đến cảnh giới thiên nhân. Hắn trêu chọc nhìn Trần Thiên Kiệt nói, thật là xin lỗi, với tư cách là tiên nhân, ta nhiều nhất chỉ có thể áp chế cảnh giới xuống đến đại thánh. Cảnh giới trung thánh của ngươi quá thấp quá yếu, ta không thể áp xuống thấp như vậy được. Xung quanh vang lên tiếng cười ồ ạt. Trần Thiên Kiệt thờ ơ nhìn Hứa Bạch, lạnh lùng nói, ta khuyên ngươi tốt nhất nên giữ nguyên cảnh giới nhị phẩm tiên nhân, áp xuống đến cảnh giới thiên nhân, ta sợ ngươi chết cũng không nhắm mắt được. Chi, Hứa Bạch nghe như một câu chuyện cười lớn, đột nhiên bật cười, cười đến ngửa người, eo đều cong lại. Ha, ta không nghe lầm chứ?
Ngươi một kẻ nô lệ hạ giới thấp kém, còn là một con trung thánh kiến, lại dám sợ ta chết không nhắm mắt được. Ngươi cũng không nhìn xem mình là cái gì. Thật là cười chết ta rồi. Những đệ tử phủ vực chủ khác đang quan chiến bên cạnh, cũng cười ha hả. Hứa Bạch, ngươi xem đi, ngay cả một kẻ nô lệ hạ giới cũng dám khinh thường ngươi. Điều này chứng tỏ ngươi vừa nãy không thể hiện được uy phong của mình. Đợi khi về đến phủ vực chủ, tin này truyền ra, ngươi sẽ mất mặt lắm đấy. Sự chế giễu của các sư huynh đồng môn khiến Hứa Bạch không còn mặt mũi nào. Hắn dừng tiếng cười, nhìn Trần Thiên Kiệt với ánh mắt âm lãnh, từng chữ một nói: tin ta, ta sẽ nghiền nát tứ chi của ngươi, rồi xẻo thịt ngươi từng mảnh một cho chó ăn. Ngươi sẽ phải trả giá cho sự cuồng vọng của mình. Vậy sao? Trần Thiên Kiệt hơi ngẩng đầu, đột nhiên bước một bước. Chi, Thông Thiên Côn tựa như một đạo thiểm điện màu đen, trực tiếp đâm xuyên tim của Hứa Bạch. Hứa Bạch toàn thân cứng đờ tại chỗ. Tốc độ của Trần Thiên Kiệt quá nhanh, nhanh đến nỗi Hứa Bạch hoàn toàn không kịp phản ứng. Mà đối diện với cảnh tượng đột ngột này, tất cả tiếng cười đều im bặt. Toàn trường một mảnh tĩnh mịch. Ai cũng không ngờ rằng, một kẻ chỉ có cảnh giới trung thánh, một nô lệ từ hạ giới, lại có thể một chiêu đánh giết nhị phẩm tiên nhân Hứa Bạch. Dù Hứa Bạch đã áp chế tu vi xuống cảnh giới thiên nhân, nhưng cảnh giới thiên nhân cũng là đại thánh A, cao hơn trung thánh một cảnh giới. Nhưng đối diện với công kích của Trần Thiên Kiệt, Hứa Bạch đừng nói là chống đỡ, thậm chí ngay cả cơ hội né tránh cũng không có. Rất nhanh, đấu trường vang lên một trận xôn xao. Nhanh quá, gậy nhanh quá, không trách hắn có thể hóa cảnh phi thăng, quả nhiên có bản lĩnh. Trong mấy đợt nô lệ hạ giới phi thăng năm nay, hắn là người duy nhất thắng trận, không chỉ thắng trận, hắn còn trực tiếp giết chết Hứa Bạch. Các ngươi còn nhớ Vương Tranh, người thể hiện xuất sắc nhất năm ngoái không? Hắn tuy thắng, nhưng cũng chỉ dựa vào ý chí mạnh mẽ, hao hết sức mạnh và tiên linh tri lực của đối thủ, buộc đối thủ phải nhận thua, chứ không nghiền nát đối phương. Nô lệ hạ giới này giết người của phủ vực chủ sẽ tha cho hắn sao? Lúc này không chỉ khán giả trong đấu trường kinh ngạc, mà trong mật thất cũng vang lên một tràng kinh hô. Chiến lược vượt cảnh giới thật mạnh, không trách hắn dám giúp Trần Viên ra trận. Tốt lắm, giết tốt lắm. Cũng để đám tiên nhân kiêu ngạo kia nhìn xem, chúng ta tu hành giả không phải là đồ ăn chay. Cuối cùng cũng thắng một trận. Ai nói tu sĩ hạ giới chúng ta sinh ra đã là nô lệ thấp kém, để họ cũng nếm thử nắm đấm của những kẻ nhỏ bé. Xoẹt. Vương Tranh từ góc tối bay vọt ra, bám vào song sắt, vẻ mặt ngưng trọng nhìn Trần Thiên Kiệt. Rắc rối lớn rồi. Chương 885. Phiền phức. Trần Viên ngẩn ra, vị công tử kia chẳng phải đã thắng rồi sao? Sao còn có phiền phức? Vương Tranh trầm giọng nói, hắn thắng là thật, nhưng hắn giết người của vực chủ phủ. Vực chủ phủ sẽ bỏ qua cho hắn sao? Vực chủ phủ là một trong tam đại thế lực của Thánh Long Tiên vực, coi trọng thể diện nhất. Nếu không giết hắn, thể diện của vực chủ phủ để đâu? Nghe vậy, Trần Viên lập tức lộ vẻ lo lắng. Không khí trong mật thất lại trở nên áp bức. Lúc này, sau khi Trần Thiên Kiệt giết Hứa Bạch, sắc mặt của Thái Thắng và phó vực chủ Khương Hoa trở nên khó coi cực độ. Họ thật không ngờ, con kiến hèn mọn trung thánh mà họ cho là dễ giết nhất, lại gây ra bất ngờ lớn như vậy. Hứa Bạch chỉ là đệ tử bình thường của vực chủ phủ, chết thì chết thôi, nhưng thể diện của vực chủ phủ không thể mất. Thái Thắng. Ánh mắt Khương Hoa âm trầm đến mức dường như có thể nhỏ nước. Thái Thắng lập tức hiểu ý, Khương Hoa, với tư cách là phó vực chủ của Thánh Long Tiên vực, địa vị tôn quý vô cùng, đương nhiên không thể trước mặt hàng vạn tiên nhân động thủ với một nô lệ hạ giới tầm thường. Duy trì thể diện của vực chủ phủ, chỉ có Thái Thắng mới có thể làm. Ngươi tốt lắm, Trần Thiên Kiệt. Thái Thắng nhìn Trần Thiên Kiệt với ánh mắt ác độc, nói, đấu trường phải biết điểm dừng. Ai cho phép ngươi ra tay giết người? Biết điểm dừng. Trong mắt Trần Thiên Kiệt thoáng qua một tia hàn quang. Khi hắn giết đại sư Viên không, có biết điểm dừng không? Khi các đệ tử của vực chủ phủ các ngươi giết tu sĩ, không ra tay giết người sao? Chỉ vì chúng ta đến từ hạ giới, nên mới đáng bị các ngươi ngược đãi. Đúng. Thái Thắng gầm lên, chỉ vì các ngươi chỉ là một đám nô lệ hèn hạ. Tiên nhân sinh ra đã cao quý hơn các ngươi liều mạng sống, phấn đấu cả đời mới có được cảnh giới. Chúng ta tiên nhân sinh ra đã có. Người của vực chủ phủ ta giết các ngươi, đó là vinh hạnh của các ngươi. Còn ngươi là cái gì, dám ra tay giết con cháu của vực chủ phủ ta? Trận đấu vừa rồi không tính, có bản lĩnh thì đấu lại một trận. Phùng Dũng xuất. Theo lời Thái Thắng vừa dứt, một đệ tử khác của phủ vực chủ bước ra. Phùng Dũng không cần kìm nén cảnh giới, trực tiếp động dụng tiên linh tri lực, giết tên tổ tập chủng hèn mọn kia. Rõ. Thiếu niên Phùng Dũng vặn cổ, trên mặt lộ ra một nụ cười tàn bạo, cảnh giới nhị phẩm tiên nhân khí tức bùng phát. Chờ đã. Trần Thiên Kiệt đột nhiên đưa tay trái ra. Có chuyện gì? Phùng Dũng lạnh lùng cười nói, sợ rồi. Trần Thiên Kiệt không đáp lời hắn, mà lạnh lùng bước về phía Thái Thắng, vừa đi vừa nói,
Ngươi nói chúng ta là nô lệ hạ giới, nhưng ngươi lại dựa vào thế lực, còn chẳng ra gì hơn cả nô lệ. Trong những năm này, có bao nhiêu tu sĩ liều mạng cả đời để theo đuổi giấc mơ, cuối cùng mới khổ cực phi thăng tiên giới, vậy mà còn chưa kịp thực hiện lý tưởng và hoài bão của mình, đã thảm chết trong tay phủ vực chủ các ngươi. Nếu đã không có sự công bằng, thì cần gì ngươi làm trọng tài? Thái Thắng trợn mắt, giận dữ quát, đồ hèn hạ, ngươi muốn làm gì? Đứng yên ở đó cho ta, nếu không đừng trách ta bất khách khí. Trần Thiên Kiệt không nói gì, tiếp tục bước về phía Thái Thắng, đôi mắt gần như phun ra lửa. Tìm chết! Thái Thắng gầm lên một tiếng, đột nhiên giơ tay phải lên, búng ngón tay, một đạo kim quang bắn ra. Bốp! Ha! Trần Thiên Kiệt lật cổ tay, một côn đập vỡ kim quang, sau đó cầm thông thiên côn, đột nhiên đâm tới. Suy! Máu bắn tung tóe. Côn đâm xuyên tim. Thái Thắng cả người đều cứng đờ tại chỗ. Những người xem trong đấu trường kinh hãi thất sắc, những tu sĩ trong mật thất thì mắt bỗng sáng lên, phía uất ức trong lòng dường như được đốt cháy, đôi mắt tỏa ra ánh sáng rực rỡ. Trần Thiên Kiệt đã làm những gì họ muốn làm, nhưng không dám làm. Họ nhìn bóng lưng Trần Thiên Kiệt, chỉ cảm thấy bóng lưng đó như một ngọn lửa đang bùng cháy. Nhiệt huyết và quang minh, bi tráng và mạnh mẽ. Chương 886. Tìm chết. Thấy Trần Thiên Kiệt lại dám giết Thái Thắng ngay trước mặt mình, Phùng Dũng nổi giận, trực tiếp một kiếm đâm tới Trần Thiên Kiệt. Thực lực của nhị phẩm tiên nhân được phát huy đến cực hạn. Xúc địa thành thốn, viên nguyệt loan đao. Trần Thiên Kiệt vừa lùi lại vừa kết ấn bằng hai tay, tận 500 thanh viên nguyệt loan đao từ trên không trung thành hình, rồi nhanh chóng ngưng tụ thành một khối năng lượng màu vàng kim khổng lồ. Nhưng hắn không dùng viên nguyệt loan đao để tấn công Phùng Dũng, mà lấy ra cung khí thần, kéo cung như trăng tròn, bắn ra một mũi tên, phép hợp nhất. Thần phạt chi tiễn, tứ sắc thần tiễn hóa thành lôi đình, trong một tiếng nổ lớn, xé gió lao thẳng vào kiếm của Phùng Dũng. Rầm, một tiếng nổ lớn, kiếm thân vỡ vụn, lôi đình tứ tán, năng lượng lan tỏa, Phùng Dũng bị thổi bay thành một mảnh máu thịt, đoạn kiếm gãy còn văng ra, cắt đứt cổ họng hắn. Khi Phùng Dũng ngã xuống, đấu trường bùng nổ một tràng kinh hô. Trần Thiên Kiệt giết Hứa Bạch còn có thể hiểu được, dù sao Hứa Bạch đã áp chế tu vi xuống cảnh giới thiên nhân, nhưng hắn, một trung thánh, lại liên tiếp giết chết tam phẩm tiên nhân Thái Thắng và nhị phẩm tiên nhân Phùng Dũng. Đây là một chiến lược vượt áp đáng sợ đến mức nào? Phó vực chủ Khương Hoa cũng sững sờ, nhưng nhanh chóng phản ứng lại, thân thể bật dậy từ ghế ngồi, khuôn mặt tràn đầy sát ý. Trần Thiên Kiệt đã không chỉ đơn thuần là chiến thắng trong đấu trường, mà còn đang khiêu khích uy nghiêm của toàn bộ vực chủ phủ. Nhưng còn chưa đợi Khương Hoa ra tay, từ khán đài đã vang lên những tiếng kêu thảm thiết tuyệt vọng. Bởi vì khối năng lượng màu vàng kim khổng lồ mà Trần Thiên Kiệt ngưng tụ từ trước đã như mặt trời lao xuống hướng Khương Hoa. Rầm. Trong khoảnh khắc khối năng lượng màu vàng kim nổ tung, Trần Thiên Kiệt gầm thét về phía mật thất, chạy. Nói xong, Trần Thiên Kiệt đã thi triển xúc địa thành thốn hướng về phía nam trốn chạy. Những tu sĩ trong mật thất lập tức phản ứng, trực tiếp đá văng cánh cửa sắt, trốn đi tứ tán. Đồ chó chết. Giọng của phó vực chủ Khương Hoa vang vọng khắp đấu trường. Còn ngơ ra đó làm gì, đuổi theo. Theo mệnh lệnh của Khương Hoa, hơn 10 đệ tử vực chủ phủ lập tức hồi thần, đuổi theo những tu sĩ từ hạ giới đang tẩu tán. Mặc dù cảnh giới của Khương Hoa cao, nhưng điều hắn cần làm trước tiên bây giờ là bảo vệ những tiên nhân trên khán đài không bị năng lượng màu vàng kim gây thương tổn. Thánh Long Tiên vực không phải là nơi vực chủ phủ một mình độc bá. Chưa nói đến hai đại thế lực khác ngang hàng với vực chủ phủ, dưới ba đại thế lực này còn có một số thế lực dù yếu hơn một chút, nhưng thực lực cũng không thể coi thường. Mỗi khi đấu trường mở cửa, những tiên nhân đến xem đều không thiếu những công tử tiểu thư của các đại thế lực này. Nếu những người này gặp chuyện, ảnh hưởng đến vực chủ phủ sẽ càng lớn, hắn cũng khó lòng giải trình với vực chủ đại nhân. Trần Thiên Kiệt chính là tính toán được điểm yếu của Khương Hoa, nên mới trước khi giết Phùng Dũng thì ngưng tụ viên nguyệt loan đao. Sau khi đột phá thành thánh nhân, số lượng viên nguyệt loan đao đã có bước nhảy vọt về chất, uy năng hoàn toàn có thể chém giết tiên nhân. Còn về những đệ tử vực chủ phủ đuổi theo, chưa nói đến hàng trăm tu sĩ hạ giới tản ra khắp nơi, liệu hơn 10 đệ tử vực chủ phủ có thể đuổi kịp hay không? Dù có 1-2 đệ tử vực chủ phủ đuổi kịp Trần Thiên Kiệt, thì với chiến lược của Trần Thiên Kiệt cũng hoàn toàn có thể ứng phó được. Hô! Trần Thiên Kiệt liên tục thi triển xúc địa thành thốn, thân hình như sao băng, mỗi bước đi đều xuất hiện cách xa vài dặm, rất nhanh liền trốn ra khỏi thành. Phút, về. 3 đạo lưu quang nhanh chóng lướt tới. Trong mắt Trần Thiên Kiệt lóe lên một tia tinh quang, nắm chặt thông thiên côn, nhanh chóng bước vào trạng thái chiến đấu. Chương 887. Chỉ cần đợi 3 người kia đến gần, Trần Thiên Kiệt khẽ nhướng mày, thân thể mới thả lỏng xuống. 3 người đuổi theo không phải đệ tử của vực chủ phủ,
mà là những tu sĩ trong mật thất. Trong đó có một người, bạch y như tuyết, chính là Trần Viên. Nàng một mình phi thăng tiên giới, không chỗ nương tựa, chỉ có Trần Thiên Kiệt giúp đỡ. Nên vừa rời khỏi mật thất, Trần Viên liền không do dự đuổi theo Trần Thiên Kiệt. Một người khác khiến Trần Thiên Kiệt có chút bất ngờ, lại là người duy nhất sống sót trong số những đợt tu sĩ phi thăng trước đó, gã sẹo trên mặt Vương Tranh. Còn người cuối cùng là một lão nhân. Trước đó, khi còn ở trong mật thất, Trần Thiên Kiệt đã chú ý đến ông ta. Lão nhân mặc một bộ y phục vải thu ráp mây tay, trông rất tầm thường, đi trên phố chắc chắn không ai để ý đến ông. Nhưng khi mọi người đang phẫn nộ, sợ hãi, tuyệt vọng, lão nhân lại luôn giữ vẻ mặt bình tĩnh, tỏ ra rất bí ẩn. Khi ba người đến gần, Trần Thiên Kiệt nhướng mày hỏi, các ngươi theo đến làm gì? Trần Viên cảm kích nói, công tử Trần, ta ở tiên giới cô độc, trước đây ngài đã cứu mạng ta muốn ở bên cạnh ngài để báo đáp. Trần Thiên Kiệt khẽ thở dài, hắn không đáp lời, mà nhìn sang Vương Tranh và lão nhân. Vương Tranh kiệm lời như vàng, đôi mắt sắc bén như dao, im lặng không nói. Lão nhân thì ngẩng đầu lên, chậm rãi nói, công tử Trần có chiến lược vượt cấp không tầm thường, chắc hẳn không phải người thường. Lão phu cũng không tự đại đến mức một mình dám đối đầu với toàn bộ vực chủ phủ. Chúng ta những tu sĩ phi thăng từ hạ giới, chỉ có thể liên kết lại mới có thể có được một vị trí trong Thánh Long Tiên Vực. Trần Thiên Kiệt gật đầu. Hắn và lão nhân có cùng suy nghĩ, họ đều vừa đến tiên giới, còn chưa quen thuộc với tình hình ở tiên giới, càng không biết Thánh Long Tiên Vực chiếm bao nhiêu lãnh thổ và có địa vị như thế nào trong tiên giới. Muốn lập thân ở một nơi xa lạ thì phải đoàn kết. Hô! Lúc này, một luồng tiên linh chi khí hùng mạnh vô song lan tỏa, bao phủ toàn bộ tiên thành. Sắc mặt Trần Thiên Kiệt biến đổi. Hắn từng gặp cường giả mạnh nhất, chính là Hứa Lạc của Đông Chu Tiên Môn. Hứa Lạc là một vị tiên nhân phẩm nhất, nhưng khí tức này lại mạnh hơn Hứa Lạc gấp trăm lần. Ngay cả Phi Thiên Thư còn có thể sử dụng thần thông thêm một lần nữa, e rằng cũng không giết được người này. Không tốt, Khương Hoa đuổi theo rồi, nhanh đi. Vương Tranh đột nhiên mở miệng. Khương Hoa là một vị địa tiên cực phẩm, nếu không đi ngay thì quá muộn. Mấy người không do dự, tiếp tục dùng tốc độ nhanh nhất bỏ chạy về phía xa. Trần Thiên Kiệt và Vương Tranh sánh vai mà đi, nhíu mày hỏi, Vương huynh, địa tiên cực phẩm là cảnh giới gì? Vương Tranh trầm giọng nói, trên thánh nhân là tiên nhân, trên tiên nhân là địa tiên, tục gọi là lục địa thần tiên. Địa tiên? Sắc mặt Trần Thiên Kiệt rung lên. Từ miệng Hứa Lạc, hắn chỉ biết trên thánh nhân là tiên nhân có 4 phẩm cấp, tam phẩm, nhị phẩm, nhất phẩm, cực phẩm. Hắn vốn nghĩ Khương Hoa sẽ là một vị tiên nhân cực phẩm, không ngờ lại cao hơn tiên nhân cực phẩm tới 4 cảnh giới, không trách khí tức của Khương Hoa mạnh hơn Hứa Lạc gấp trăm lần. Tiên giới, quả nhiên không hề đơn giản như hắn tưởng tượng, một phó vực chủ đã có cảnh giới địa tiên cực phẩm, vậy thì thực lực của vực chủ Thánh Long Tiên Vực chẳng phải càng thêm mạnh mẽ hơn sao? Trên địa tiên còn có cảnh giới mạnh hơn nữa sao? Sắp đuổi kịp rồi. Đồng tử Vương Tranh co rút, sắc mặt trở nên tái nhợt. Trần Thiên Kiệt cũng rùng mình, có thể cảm nhận rõ ràng khí tức địa tiên cực phẩm mạnh mẽ kia đã bao trùm lấy họ. Một khi Khương Hoa đuổi kịp, tất cả bọn họ đều phải chết. Chương 888. Mặc dù Trần Thiên Kiệt dùng viên nguyệt loan đao kéo chân Khương Hoa, nhưng Khương Hoa dù sao cũng là địa tiên cực phẩm, tốc độ nhanh đến cực hạn, muốn đuổi kịp bọn họ cũng không khó. Trần Tiểu Hữu, ngay lúc này, một giọng nói quen thuộc vang lên từ phía trước bên phải của Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nhướng mày nhìn lại, chỉ thấy giả tiếp dẫn sứ thân phận thần bí Mộc Chu đang đợi hắn không xa. Nhanh theo ta, nếu không các ngươi sẽ trốn không thoát đâu. Mộc Chu vung tay phải, cổ tịch trong tay lập tức phóng to hàng trăm lần, ngang qua không trung tựa như một chiếc thuyền con. Trần Thiên Kiệt tuy có chút kiêng kỵ Mộc Chu, bởi vì thân phận của người này là một ẩn số, nhưng lúc này chỉ có thể đánh một anh bạc. Theo ta. Trần Thiên Kiệt vẫy tay với ba người Vương Tranh, sau đó nhanh chóng lao về phía Mộc Chu, cùng Mộc Chu bước lên cổ tịch khổng lồ đang lơ lửng trên không. Mộc Chu kết ấn bằng hai tay, miệng lẩm bẩm, ngay sau đó, cổ tịch hóa thành một đạo thiểm điện, lao nhanh về phía xa, lập tức tạo khoảng cách với Khương Hoa. Trên cổ tịch, sắc mặt của mọi người đều rất căng thẳng, bởi vì dù tốc độ của cổ tịch rất nhanh, nhưng khí tức của Khương Hoa vẫn luôn bao trùm lấy họ. Mặc dù hai bên đã tạo khoảng cách, nhưng vẫn không thể rũ bỏ được Khương Hoa. Chỉ cần Khương Hoa đuổi kịp, bọn họ chắc chắn phải chết. Không còn đường rồi. Không biết đã qua bao lâu, Vương Tranh đột một biến sắc mặt. Ở phía trước không xa, có một thung lũng u ám đáng sợ. Trần Viên không hiểu hỏi, thung lũng kia không thể vào sao? Vương Tranh nghiêm nghị nói, thung lũng phía trước là vùng cấm thứ nhất của Thánh Long Tiên Vực, nguy hiểm trùng. Từ cổ chí kim, không biết bao nhiêu địa tiên cường giả đã chết ở trong đó. Nguy hiểm như vậy,
khuôn mặt nhỏ của Trần Viên trở nên tái mét. Chỉ là khí tức của Khương Hoa càng lúc càng gần. Mọi người tiến cũng chết, không tiến cũng chết. Mộc Chu nhìn Trần Thiên Kiệt, hỏi, Trần Tiểu Hữu, vào hay không? Trần Thiên Kiệt nghiến răng, nói, vào, tốt. Mộc Chu không do dự, lập tức điều khiển cổ tịch bay về phía vùng cấm thứ nhất. Hô, vài người tiến vào vùng cấm thứ nhất chưa được bao lâu, Khương Hoa trong một bộ hoàng bào đã đuổi theo kịp. Y nhìn về phía thung lũng u ám phía trước, sắc mặt lúc xanh lúc trắng, dường như đang do dự. Một lát sau, Khương Hoa hừ lạnh, các ngươi dám tiến vào vùng cấm thứ nhất, thật là một lũ không biết sống chết. Ta sẽ ở đây canh giữ 3 ngày, nếu các ngươi dám đi ra, ta sẽ lập tức chấm sát các ngươi tại chỗ. Nếu 3 ngày vẫn chưa đi ra, thì không cần bản tọa ra tay nữa. Vùng cấm thứ nhất. Mọi người đứng trên cổ tịch, xuyên hành trong thung lũng. Một đám quạ 3 đầu đáng sợ đậu trên cành cây khô héo nhiều năm, âm u nhìn chằm vào họ, đồng thời liên tục phát ra những tiếng kêu rợn người. Trong thung lũng ngoài một số đỉnh núi kỳ lạ chót đứng, còn có những bức tường đổ nát phủ đầy dây leo đen. Hiển nhiên nơi đây đã từng trải qua chiến tranh tàn khốc. Trần Viên lo lắng dựa vào sau lưng Trần Thiên Kiệt. Vương Tranh toàn thân căng thẳng, nắm chặt quyền, quan sát mọi hướng, luôn sẵn sàng đối phó với nguy hiểm. Đây là bản năng mà y đã luyện thành trong đấu trường. Ông lão áo gai nhìn quanh bốn phía, hơi nheo mắt nói, thung lũng này ngoài việc u ám, cũng không thấy có gì nguy hiểm, lại còn được gọi là vùng cấm thứ nhất của Thánh Long Tiên Vực. Đến cả Khương Hoa bậc địa tiên cực phẩm cũng không dám đuổi vào. Vương Tranh trầm giọng nói, theo truyền thuyết, 6 vạn năm trước, có 300 tiên vực quyết chiến ở đây, đừng nói đến địa tiên, ngay cả thiên tiên mạnh hơn cũng có không ít người vẫn lạc tại đây. Yêu thú trong thung lũng gặm nhấm xác của các tiên nhân, dần biến thành bộ dạng đáng sợ. Ngoài ra, còn có một số oán hồn của những người chết trận không chịu nhập luân hồi, lâu dần biến thành những oán linh khát máu vô tri. 300 tiên vực. Trần Thiên Kiệt hơi sững sờ, nói, Thánh Long Tiên Vực, chẳng lẽ không thể đại diện cho tiên giới? Tất nhiên là không. Vương Tranh gật đầu nói, Thánh Long Tiên Vực tuy rộng lớn, so với bất kỳ thế giới tu luyện nào trong vũ trụ tinh hà đều rộng hơn, nhưng ở tiên giới cũng chẳng đáng là gì. Theo như ta biết, Thánh Long Tiên Vực chịu sự quản hạt của một thế lực hùng mạnh Thần Ngọc Tiên Đình, mà Thần Ngọc Tiên Đình lại quản lý tới tận 3.600 tiên vực. 3.600 tiên vực. Trần Thiên Kiệt, Trần Viên và lão giả áo gai đồng thời kinh hô. Chương 889, họ vừa đến tiên giới, nhận thức về tiên giới chỉ giới hạn ở Thánh Long Tiên Vực. Vốn tưởng Thánh Long Tiên Vực nên là một tồn tại rất đáng kinh ngạc, ai ngờ chỉ một Thần Ngọc Tiên Đình liền quản lý tới tận 3.600 tiên vực. Liệu bên ngoài phạm vi quản hạt của Thần Ngọc Tiên Đình có còn một thế giới rộng lớn hơn nữa không? Tu hành giới so với tiên giới chẳng khác nào hạt cát giữa biển lớn. Tuy nhiên các ngươi cũng đừng khinh thường Thánh Long Tiên Vực. Vương Tranh thần sắc ngưng trọng nói, Thánh Long Tiên Vực có 3 đại thế lực, mà 3 đại thế lực này đều có một siêu cường giả thiên tiên cảnh tọa trấn. Thiên tiên? Trần Viên kinh ngạc nói, cũng giống như tiên nhân, địa tiên, có 4 cảnh giới sao? Đúng vậy. Vương Tranh gật đầu nói, tiên nhân, địa tiên, thiên tiên đều chia thành tam phẩm cảnh giới, nhị phẩm cảnh giới, nhất phẩm cảnh giới, cực phẩm cảnh giới. Đối với chúng ta những người tu hành, tiên nhân đã là tồn tại vô cùng cường đại rồi. Địa tiên được gọi là lục địa thần tiên, thực lực càng thêm kinh khủng như vậy. Vậy còn thiên tiên mang danh thiên thì sao? Ông lão áo gai cảm thán nói, toàn bộ Thánh Long Tiên Vực, ức vạn sinh linh, chỉ có 3 thiên tiên, có thể thấy thiên tiên dù ở tiên giới, cũng là cường giả phi phàm. Chúng ta vừa đến tiên giới đã đắc tội với vực chủ phủ, có thiên tiên tọa chấn, còn bị một địa tiên cực phẩm truy sát, quả thật con đường tu tiên gian nan a. Trần Thiên Kiệt không nhịn được thở dài, tu sĩ phi thăng vốn là để đến tiên giới cầu trường sinh, ai ngờ tu sĩ hạ giới trong mắt tiên nhân lại vô cùng thấp kém, vừa đến tiên giới đã có nhiều gian nan như vậy. Nói đến đây vẫn phải cảm ơn Trần công tử. Ông lão mặc áo gai vội vàng chắp tay thi lễ với Trần Thiên Kiệt, nói, nếu không có công tử Trần, e rằng chúng ta vài người đã phải chết trong đấu trường nhỏ bé này, vĩnh viễn không thể lĩnh ngộ sự bao la của tiên giới, càng không thể cầu tìm tiên đạo cùng trường sinh. Vương Tranh và Trần Viên đồng thời lộ vẻ cảm kích, khách khí quá. Trần Thiên Kiệt cũng chắp tay thi lễ, nói, như tiền bối đã nói, chúng ta đều là tu sĩ từ hạ giới đến, muốn đứng vững gót chân ở tiên giới, lẽ nên nương tựa lẫn nhau mới đúng. Đúng rồi, vẫn chưa được hỏi tiền bối cao danh. Ông lão mặc áo gai đáp, Vương Vô Vi thanh tịnh của Vô Vi. Vương lão. Trần Thiên Kiệt lại chắp tay thi lễ, rồi đưa tay sờ lên vòng sắt xiềng xích trên cổ, hỏi Vương Tranh, Vương huynh, không biết vòng sắt xiềng này được rèn từ vật liệu gì, làm sao mới có thể phá được? Vương Tranh thở dài một tiếng, vòng sắt này ẩn chứa sức mạnh thiên đạo, không thể dùng sức mạnh phá hủy, chỉ có khi đạt đến cảnh giới địa tiên,
được sự công nhận của thiên đạo nơi đây, vòng sắt xiềng mới tự động rớt xuống. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt nhíu mày, giữa lông mày dần tụ lại sát khí. Thánh Long Tiên Vực, quả là thủ đoạn hảo hạng. Bằng vào chiếc vòng sắt xiềng này, dù có tu sĩ hạ giới nào may mắn trốn thoát, chúng cũng có thể dựa vào dấu hiệu không thể phá vỡ này, dễ dàng bắt người trở về. Dù vực chủ phủ là một trong tam đại thế lực của Thánh Long Tiên Vực, nhưng Trần Thiên Kiệt đã đầy sự chán ghét đối với vực chủ phủ. Bầy này tiên nhân kiêu ngạo chỉ xem trọng xuất thân, những gian khổ mà tu sĩ trải qua, trong mắt chúng chẳng đáng một đồng xu. Nhớ lại Hứa Lạc đã nói, các thế lực của tiên giới vì thế giới chi tâm, không tiếc tạo ra ma tộc, hủy diệt từng tu hành giới. Trần Thiên Kiệt hoàn toàn không còn hảo cảm với tiên giới. Rốt cuộc tiên là gì? Ma là gì? Những việc làm của những tiên nhân này có gì khác biệt với ma? Dù vẻ ngoài có lộng lẫy, cảnh giới có cao thâm đến đâu, cũng không thể che giấu được sự ác độc sâu trong linh hồn một người. Ông! Lúc này, trong thung lũng âm u, đột nhiên một luồng năng lượng lạnh lẽo lan tỏa. Ngay sau đó, một chiếc quan tài chất đầy xương trắng xuất hiện giữa không trung trước mặt mọi người, chắn ngang đường đi. Vài người lập tức căng thẳng, nghiêm chỉnh đối mặt. Giúp ta mở quan tài, ta thưởng cho các ngươi 10 vạn tiên tinh. Một giọng nói lạnh lẽo, uy nghiêm của nữ nhân vang lên từ trong quan tài. Chương 890. Trong quan tài có người, nghe thấy tiếng nói, mọi người đều kinh hãi. Vương Tranh trầm giọng nói, ngươi đã bị mắc kẹt trong quan tài, chắc hẳn là tiên nhân đến vùng cấm thứ nhất, tìm bảo vật, chỉ là ngay cả ngươi cũng không mở được quan tài, chúng ta lấy gì mà mở được? Người phụ nữ trong quan tài không trả lời. Mộc Chu hơi nhướng mày, nheo mắt nói, trên quan tài này có một trận pháp phong ấn, một khi bị phong ấn trong quan tài, liền không thể sử dụng bất kỳ tiên lực nào, chỉ có thể mở quan tài từ bên ngoài. Nếu không có ai giúp nàng sẽ bị nhốt chết trong quan tài. Trật. Giọng nói lạnh lùng, uy nghiêm của người phụ nữ lại vang lên, không ngờ, ngươi kẻ tăng không tăng, đạo không đạo, đầu trọc nhỏ, lại có kiến thức như vậy. Mộc Chu nghe vậy nổi giận, cái gì gọi là tăng không tăng, đạo không đạo, đầu trọc nhỏ, không được phép gọi ta như vậy. Người phụ nữ lạnh lùng nói, người mang vết sẹo giới luật của Phật gia, mặc tử bào của đạo gia, không gọi ngươi là đầu trọc nhỏ, lẽ nào lại gọi ngươi là tiểu đạo tăng? Mộc Chu lật mắt nói, ngươi có thể gọi ta là Mộc Chu. Mộc Chu. Người phụ nữ khinh bỉ cười, trên Giang Hải, một chiếc thuyền cô độc, ngươi muốn độ cuộc đời tâm cao hơn trời, mệnh mỏng như giấy của chính mình, hay muốn độ thế nhân đang lún sâu trong hồng trần cuồn cuộn? Dù ngươi là tăng hay đạo, trước mắt có người bị mắc kẹt, ngươi độ hay không độ? Mộc Chu hừ một tiếng, không trả lời. Người phụ nữ cũng không lãng phí thời gian với Mộc Chu nữa, mà lạnh lùng nói, tên tiểu tử cầm gậy kia, ta thấy ngươi giống như là thủ lĩnh của bọn họ. Một đám tu sĩ hạ giới mang vòng sắt nô lệ, muốn lập chân ở tiên giới cũng không dễ dàng. 10 vạn tiên tinh đủ để mỗi người các ngươi tu luyện đến cảnh giới nhất phẩm tiên nhân cảnh giới. Điều kiện như vậy vẫn chưa đủ. 10 vạn tiên tinh, tuyệt đối không phải một con số nhỏ. Khi còn ở đấu trường, Trần Thiên Kiệt đã nghe những khán giả nói, để vào đấu trường cần phải trả 30 tiên tinh tiền vào cửa. Trần Thiên Kiệt ước chừng, tiên tinh nên là tồn tại tương tự như linh thạch, vừa có thể dùng để giao dịch ở tiên giới, vừa có thể dùng để tu hành. Chỉ là điều kiện, dù có hấp dẫn, ai biết sau khi mở quan tài, người phụ nữ này có lật mặt hay không? Người phụ nữ này, trong tình huống không thể sử dụng tiên lực, vẫn có thể nhìn thấy dáng vẻ của bọn họ qua quan tài, cảnh giới chắc chắn không tầm thường. Nếu người phụ nữ này nuốt lời, tất cả bọn họ đều sẽ chết ở đây. Trần Thiên Kiệt nhìn về phía Mộc Chu, nói, huynh đệ Mộc Chu, chúng ta đừng quan tâm đến ả, hãy đi đường vòng. Được. Mộc Chu gật đầu, rồi liền muốn điều khiển cổ tịch, bay về một hướng khác. Nghe vậy, thấy thế, người phụ nữ trong quan tài không những không giận, ngược lại lạnh lùng cười nói, nếu ta cho ngươi một viên định hồn thần châu thì sao? Trong chữ vật giới, chỉ của ngươi có một thi thể phụ nữ, ả là người thân nào của ngươi? Người thân, hay là người ngươi yêu? Ngươi đến tiên giới, là muốn hồi sinh à? Tiên giới đích thực có biện pháp hồi sinh ả, nhưng một thi thể nếu để lâu, mất đi linh tính, dù triệu hồi linh hồn về, linh hồn cũng không thể dung nhập vào thân thể, chỉ có định hồn thần châu mới có thể bảo đảm thi thể không mất linh tính. Lời này vừa nói ra, Trần Thiên Kiệt đột ngột quay đầu lại, đợi đã. Hắn hô dừng Mộc Chu, rồi chăm chú nhìn quan tài, trầm giọng nói, ngươi làm sao biết ta có một thi thể trong chữ vật giới chỉ? Người phụ nữ thản nhiên nói, ta biết tất cả. Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, lời ngươi vừa nói là thật sao? Muốn hồi sinh một người, thật sự cần định hồn thần châu? Hê! Người phụ nữ lạnh lùng cười nói, nếu không tin, ngươi có thể hỏi tên tiểu hòa thượng bên cạnh ngươi. Mộc Chu nhảy dựng lên, ta tên là Mộc Chu. Người phụ nữ không thèm để ý đến hắn. Trần Thiên Kiệt quay đầu nhìn Mộc Chu, nhíu mày nói, huynh đệ Mộc Chu,
Ả vừa nói là sự thật sao? Xin ngươi nhất định phải thành thật nói cho ta biết. Việc này rất quan trọng đối với ta. Mộc Chu thở dài, gật đầu. Trần Thiên Kiệt hít sâu một hơi, chỉ cảm thấy sống lưng lạnh toát. May mắn mình đã tiến vào vùng cấm thứ nhất. Nếu không, dù sau này mình thật sự tìm được phương pháp hồi sinh Phương Thiến, thân thể Phương Thiến cũng đã sớm mất linh tính. Triệu hồi linh hồn cũng không thể hòa nhập với thân thể, huống chi hồi sinh. Chương 891. Trần Thiên Kiệt nhìn về phía 4 người, áy náy nói, xin lỗi các vị, định hồn thần châu ta nhất định phải có được. Bất kể mở quan tài ra sẽ có hậu quả gì, ta đều gánh chịu hết. Ta không muốn hại các ngươi có thể rời đi trước. Ta không đi. Trần Viên kiên định lắc đầu. Ông lão áo gai thản nhiên cười nói, đã nói tốt là phải liên thủ. Nếu gặp chút nguy hiểm liền tan đàn xẻ nghé. Mỗi người một ngã, lấy gì đấu với vực chủ phủ. Vương Tranh kiệm lời như vàng, không nói một lời, nhưng cũng không có ý định rời đi. Mộc Chu nhún vai nói, ta vất vả lắm mới tiếp dẫn ngươi đến tiên giới, chẳng lẽ có thể cứ thế bỏ rơi ngươi sao? Đề cập đến việc tiếp dẫn, Trần Thiên Kiệt trong lòng có rất nhiều nghi ngờ muốn hỏi. Nhưng giờ đây hiển nhiên không phải lúc để nói về thân phận của Mộc Chu. Hắn quay người bước về phía quan tài, cổ tay lật một cái, linh lực tứ sắc bao phủ lên nắp quan tài. Mở. Trần Thiên Kiệt khẽ quát, nắp quan tài bay lên đáp lời. Một nữ nhân mặc áo choàng rộng màu đen vàng vụt đứng dậy từ trong quan tài. Khi nhìn thấy dung mạo của nữ nhân này, mọi người đột nhiên sững sờ. Đẹp. Một vẻ đẹp khiến người ta nghẹt thở, trong nháy mắt xua tan nỗi sợ hãi trong lòng vài người. Họ đều từng là những đại nhân vật hàng đầu trong các tu hành giới, đã từng thấy qua những mỹ nhân tuyệt sắc nào. Nhưng nữ nhân trước mắt này lại đẹp đến cực điểm, đẹp đến mức không thể tìm ra một khuyết điểm. Một khuôn mặt hoàn hảo đến như vậy, nếu không tận mắt chứng kiến, họ thậm chí không thể tưởng tượng ra. Những lời như họa như thơ, chim sa cá lặn trước mặt nàng, ta chẳng đáng giá gì. Khuôn mặt nàng giống như một tác phẩm hoàn mỹ mà đấng tạo hóa đã dốc tâm dốc lực tạo ra trong vô số năm. Ngoài vẻ đẹp gần như tuyệt đối, trên người nàng còn toát ra một khí thế đế vương, khiến người ta không thể không quỳ phục. Hô, vừa mới đứng dậy, nữ nhân lại đột ngột ngã ngồi xuống quan tài. Nữ nhân nhíu mày, trầm giọng nói, đáng chết cổ thần vàng, không chỉ giam cầm bản tọa suốt 10 vạn năm, cái quan tài rách nát này còn có khả năng nuốt chửng tiên nhân. 10 vạn năm. Nghe vậy, Vương Tranh trợn mắt. Vùng cấm thứ nhất mới hình thành cách đây 6 vạn năm, ngươi không phải đến vùng cấm tìm bảo sao? Tìm bảo? Nữ nhân lạnh cười, đây là nơi chim không thèm ỉa, ngay cả chó của bản tọa cũng khinh. Nói xong, mỹ nhân hoàn hảo kia ném ánh mắt về phía Trần Thiên Kiệt, lạnh lùng nói, ta bị phong ấn quá lâu, tiên linh tri lực vẫn chưa hồi phục ngay được. Ngươi lại đây cõng ta rời khỏi đây. Ngươi bảo ta cõng ngươi. Trần Thiên Kiệt nhíu mày nói, định hồn thần châu đâu? Người phụ nữ lạnh lẽo đáp, đợi ta khôi phục tiên lực, tự nhiên sẽ giao định hồn thần châu cho ngươi. Ngươi đang lừa ta. Trong mắt Trần Thiên Kiệt lóe lên một tia hung quang, ta giết ngươi ngay bây giờ, định hồn thần châu trên người ngươi vẫn là của ta. Hừ. Người phụ nữ khinh miệt cười, dù ta vẫn chưa khôi phục tiên lực, nhưng được thiên đạo bảo hộ, dù ngồi đây bất động, ngươi cũng không làm ta bị thương được. Ngươi nghĩ rằng 10 vạn năm trước, cổ thần vàng, tại sao lại phong ấn ta? Là vì hắn không muốn giết ta sao? Tiểu tử, ngươi chỉ có một cơ hội này, muốn định hồn thần châu, liền phải nghe lời ta. Trần Thiên Kiệt có chút uất ức, nhưng nhìn chiếc nhẫn chữ vật trên ngón tay, cuối cùng vẫn thở dài, mềm lòng. Hắn bước lên, cẩn thận cõng người phụ nữ từ trong quan tài ra. Đi thôi, trước tiên rời khỏi thung lũng, sau đó đi về phía nam. Giọng nói của người phụ nữ mang theo một sự uy nghiêm không thể nghi ngờ. Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày. Khương Hoa hiện tại hẳn là đang đợi họ bên ngoài vùng cấm thứ nhất. Nếu họ rời khỏi thung lũng, chỉ có đường chết. Vào lúc này, cả vùng cấm thứ nhất đột nhiên rung chuyển dữ dội, dị tượng sinh ra trên bầu trời. Vương Tranh đôi mắt sáng lên, trong khu cấm địa có bảo vật xuất thế. Chương 892, bảo vật xuất thế. Nghe thấy lời này, Trần Thiên Kiệt cùng những người khác đều sáng mắt. Vương Vô Vi vội vàng hỏi, Vương Tiểu Hữu, nói chi tiết đi. Vương Tranh lập tức giải thích, ta vừa nói rồi, 6 vạn năm trước từng có 300 tiên vực quyết chiến tại đây. Đừng nói địa tiên cường giả, ngay cả thiên tiên cường giả cũng vẫn lạc mấy trăm vị. Những cường giả đó, trước khi chết chắc chắn sẽ dùng thủ đoạn thần kỳ lưu lại truyền thừa của mình. Mong tương lai có người kế thừa y bát, để mạch này không đến nỗi đoạn tuyệt hương hỏa. Ngoài ra, càn khôn túi của các cường giả cũng đều rơi trong cấm khu. Đừng nói càn khôn túi của thiên tiên cường giả, chỉ riêng càn khôn túi của địa tiên cường giả cũng đủ để những tu sĩ hạ giới như chúng ta hưởng dụng vô cùng. Bảo vật có linh, sau khi chịu trọng thương mấy vạn năm mà khôi phục linh tính, sẽ hiện thế. Mỗi lần trong cấm khu có bảo vật xuất thế,
đều sẽ thu hút rất nhiều cường giả mạo hiểm tính mạng đến cấm khu tìm bảo. Rất có khả năng, thiên tiên cường giả của ba đại thế lực Thánh Long Tiên Vực cũng sẽ đến. Dù sao thiên tiên của ba đại thế lực chỉ là thiên tiên tam phẩm, mà nơi đây từng có thiên tiên cường giả vẫn lạc, không thiếu thiên tiên nhị phẩm và nhất phẩm. Nghe đồn thậm chí còn từng có một vị thiên tiên cực phẩm thực lực thông thiên vẫn lạc. Thiên tiên cực phẩm. Nghe vậy, hơi thở của mấy người lập tức trở nên nặng nề. Thiên tiên tam phẩm đã có thể trở thành cường giả mạnh nhất của toàn bộ Thánh Long Tiên Vực. Vậy nếu họ may mắn có được truyền thừa của thiên tiên cực phẩm, còn lo không thể đặt chân vững vàng ở tiên giới sao? Thiên tiên cực phẩm, dù ở trong 3.600 tiên vực, thuộc phạm vi quản hạt của Thần Ngọc Tiên Đình, cũng là cường giả siêu cấp thuộc hàng đầu, liều một phen. Trong mắt Trần Thiên Kiệt lóe lên ánh sáng hưng phấn. Liêu, Vương Tranh, Vương Vô Vi, Trần Viên đồng thanh nói. Trần Thiên Kiệt lại nhìn sang Mộc Chu, nói, Mộc Chu hô huynh, ngươi thấy sao? Mộc Chu chắp tay nói, A-di-đà Phật, tiểu tăng coi trọng một chữ duyên, nếu cơ duyên đã đến, không có lý do gì bỏ qua. Tiểu đầu chọc. Người phụ nữ khinh bỉ cười một tiếng. Khốn kiếp. Mộc Chu buột miệng chửi tục, gân xanh lập tức nổi lên. Người phụ nữ không để ý đến Mộc Chu, mà nằm sấp trên lưng Trần Thiên Kiệt, cười lạnh nói, bảo vật tuy động lòng người, nhưng chỉ dựa vào mấy tên nô lệ hạ giới các ngươi, lấy gì tranh với các tiên nhân của Thánh Long Tiên Vực. Trần tiểu tử, ta khuyên ngươi vẫn nên mau đưa ta rời đi. 10 vạn tiên tinh và một viên định hồn thần châu, đủ để các ngươi tìm một nơi ẩn nhẫn, tu hành cho tốt rồi. Trần Thiên Kiệt lắc đầu, không đáp lại, chỉ dẫn mọi người lao về phía ánh sáng thần dị của bảo vật. Những tu sĩ hạ giới như họ, ai mà không từng trải qua vô số lần sinh tử kiếp nạn. Đạo lý phú quý cầu trong hiểm nguy, họ quá rõ. Người không có hoạnh tài thì không mạnh, ngựa không ăn cỏ đêm thì không béo, không liều một phen, muốn đặt chân vững vàng ở tiên giới gần như là không thể. Thấy Trần Thiên Kiệt hăng, làm theo ý mình, ánh mắt người phụ nữ dần lạnh xuống. Ngươi chỉ là một con kiến trung thánh nhỏ bé, lại mơ tưởng cướp đồ ăn trong miệng hổ. Đúng là ngu xuẩn đến cực điểm. Ngươi mà chết trong thung lũng này thì cũng tốt. Bản tọa tiết kiệm được 10 vạn tiên tinh và một viên định hồn thần châu. Trần Thiên Kiệt vẫn không để ý đến nàng. Mấy người rất nhanh đã đến nơi bảo vật xuất thế. Chỉ thấy trên mặt đất phía trước, một tòa cung điện phá đất mà ra, mọc lên sừng sững. Ánh sáng thần dị của bảo vật từ trong cung điện bắn ra, chiếu thẳng lên vùng trời sao. Vương Tranh mắt sáng lên nói, thứ xuất thế là cung điện thiên tiên, bên trong không chỉ có một món bảo vật, mà còn có rất nhiều truyền thừa. Mấy người nghe vậy đều lộ vẻ mừng rỡ. Chương 893, vút. Lúc này, vài tiếng phá không vang lên, vài chục cường giả như sao băng lao tới trước điện. Tiên nhân tốc độ cực nhanh, khi biết bảo vật xuất thế, liền lập tức đến vùng cấm thứ nhất. Trong những người này, Trần Thiên Kiệt không ngoài dự kiến phát hiện bóng dáng Khương Hoa. Vương Tranh thần sắc ngưng trọng nói, cường giả thiên tiên của Thánh Long Tiên Vực quả nhiên đã đến. Các ngươi nhìn, người đàn ông mặc giáp vàng bên cạnh Khương Hoa, chính là vực chủ đại nhân của vực chủ phủ, Cung Thiên Kiện. Mấy người theo tiếng nhìn lại, chỉ thấy người đàn ông kia, thân hình cao lớn, khoảng 1 trượng, khí tức sâu lắng vững như núi, uy vũ bất phàm. Trong tay nắm một chiếc rìu lớn lấp lánh ánh kim, phía sau họ còn có một vài tiên nhân và địa tiên, hiển nhiên là cường giả trong vực chủ phủ. Ai đó, ra đây! Đột nhiên, Khương Hoa gầm lên một tiếng, ánh mắt sắc bén, hướng về phía Trần Thiên Kiệt và những người khác đang ẩn náu. Thần thức của tiên nhân cực kỳ mẫn cảm, dù nhóm Trần Thiên Kiệt vô thức trốn sau tảng đá lớn, nhưng vẫn bị các cường giả vực chủ phủ phát hiện. Sắc mặt Trần Thiên Kiệt biến đổi, thấp giọng nói, chạy. Nhưng còn chưa kịp hành động, lĩnh vực lực của địa tiên cực phẩm đã bao trùm lấy họ. Mấy người không chỉ như rơi vào vũng lầy, không thể trốn thoát, thậm chí còn bị Khương Hoa khống chế, từ sau tảng đá trôi ra, bị một lực hút mạnh mẽ kéo đến trước điện. Hừ, hóa ra là bọn ngươi. Sau khi nhìn rõ khuôn mặt của Trần Thiên Kiệt và những người khác, Khương Hoa cười lạnh, chúng ta thật có duyên. Các ngươi không chạy giỏi lắm sao, tiếp tục chạy đi. Vực chủ Cung Thiên Kiện quét mắt nhìn chiếc vòng sắt nô lệ trên cổ Trần Thiên Kiệt, lập tức biết được thân phận của họ, liền khinh thường hừ một tiếng. Chính là đám đồ hèn này, giết Thái Thắng, trốn thoát khỏi đấu trường. Là vậy, Khương Hoa gật đầu nói, ta bây giờ liền chém bọn chúng để làm sáng danh vực chủ phủ. Vài tên nô lệ hèn mọn cũng dám đối nghịch với vực chủ phủ, thật là sống không còn muốn nữa. Trong mắt Khương Hoa tràn đầy sát ý, giơ kiếm trong tay lên, mũi kiếm sắc bén lóe lên. Vài người căng thẳng tột độ, thà chết trận còn hơn cúi đầu chịu chết. Trần Thiên Kiệt thì trong đầu điên cuồng hô gọi lão dụ đầu, bất cứ lúc nào cũng sẵn sàng động dụng thần thông thiên khư để liều mạng một trận. Dừng tay! Vào lúc này, vài tiếng xé gió vang lên rít gào. Hàng chục cường giả như những vì sao băng lóe lên rồi xuất hiện trước điện. Người dẫn đầu mặc một bộ y phục màu xanh,
đầu đội khăn vuông, diện mạo tuấn lãng, khuôn mặt trắng như phấn, còn cài một cành hoa đào trên tai. Vương Tranh nhỏ giọng nói, hắn là gia chủ nhà Lạc, một trong tam đại thế lực của Thánh Long Tiên vực, người đời gọi là Lạc Thám Hoa. Lạc Thám Hoa? Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày, nghĩ đến quỷ thám hoa. Gia chủ nhà Lạc đến thật nhanh. Cung Thiên Kiện lạnh lùng quét mắt nhìn đám cường giả nhà Lạc, khẽ cười khẩy, Lạc Thám Hoa, vực chủ phủ ta, giết vài nô lệ hèn mọn, lẽ nào nhà ngươi quản được? Bình thường thì không nên quản. Lạc Thám Hoa mỉm cười nhẹ, rồi chỉ vào người phụ nữ bí ẩn đang nằm trên lưng Trần Thiên Kiệt, nói, chỉ là ta Lạc Thám Hoa luôn thương hương tiếc ngọc, một nữ nhân hoàn mỹ đến mức này, cả Thánh Long Tiên vực cũng hiếm thấy. Nếu cứ để các ngươi tàn nhẫn hủy hoại, chẳng phải quá đáng tiếc sao? Khương Hoa và Cung Thiên Kiện vốn chỉ muốn sớm giải quyết đám nô lệ này, nghe Lạc Thám Hoa nói vậy, mới chú ý đến việc Trần Thiên Kiệt còn đang cõng một nữ nhân trên lưng. Sau khi nhìn rõ dung mạo người phụ nữ đó, Khương Hoa và Cung Thiên Kiện đồng thời nín thở. Đẹp, đẹp. Dù họ đã có địa vị nhất định ở tiên giới, đã gặp vô số tiên nữ, nhưng một người hoàn mỹ đến mức này, đừng nói gặp, họ thậm chí còn không thể tưởng tượng nổi. Trong nháy mắt, trong mắt Cung Thiên Kiện lộ ra một tia tham lam dâm dục. Chương 894. Lạc Thám Hoa. Cung Thiên Kiện hơi ngẩng đầu nói, người khác tuy gọi ngươi là Thám Hoa, nhưng ngươi cũng biết, đó không phải thám hoa do thi cử để lấy công danh, mà là một cách che đậy việc ngươi hái hoa thành tính. Ngươi là đang thương hương tiếc ngọc sao? Ta thấy ngươi nên gọi là Lạc Dâm Ma mới đúng. Nói xong, Cung Thiên Kiện quay sang Khương Hoa nói, trông chừng đám nô lệ hạ giới này, đồ của vực chủ phủ chúng ta, ai dám cướp thì giết kẻ đó. Vâng. Khương Hoa đáp lời, địa tiên cực phẩm khí tức bùng phát. Lạc Thám Hoa khẽ quạt chiếc quạt xếp trong tay, khóe môi hơi cong lên nói, mọi người đều nói cung đại vực chủ coi tiền như mạng, không gần sắc đẹp, xem ra lời đồn không đáng tin chút nào. Ngươi chẳng qua là không muốn người khác đụng vào đám nô lệ giới dưới thôi sao? Tâm tư nhỏ nhen của ngươi, bản công tử chẳng thèm bóc mẽ. Cung Thiên Kiện lười để ý đến Lạc Thám Hoa, ánh mắt lại hướng về người phụ nữ phía sau Trần Thiên Kiệt, không che giấu sự tham lam trong mắt. Người phụ nữ nhìn thẳng vào mắt Cung Thiên Kiện, lạnh lùng nói, nếu ngươi dám nhìn ta như vậy nữa, ta sẽ đâm mù đôi mắt của ngươi. Thú vị. Cung Thiên Kiện không giận mà cười, tính cách cay nồng một chút mới có cảm giác chinh phục thú vị. Sát ý trong mắt người phụ nữ bùng nổ, xoẹt. Lúc này, lại có vài tiếng phá không vang lên. Hàng chục cường giả như tia chớp lao tới. Người dẫn đầu là một mỹ phụ nhân, khuôn mặt như hoa đào, phong thái đầy đặn, mặc một chiếc váy lụa đỏ, đôi chân dài trắng nõn ẩn hiện, khơi gợi trí tưởng tượng. Vương Tranh nhỏ giọng nói, nàng là một trong tam đại thế lực của Thánh Long Tiên vực, giáo chủ của Hồng Sam Thần giáo, Tuyết Hồng Y. Mộc Tru trật lưỡi nói, thân hình thật bỏng rát. Trần Thiên Kiệt liếc nhìn Mộc Tru, ngươi không tự xưng là tăng nhân sao? Không giữ giới. Mộc Tru chỉ vào cổ tịch dưới chân, ta là đệ tử Nho gia, tại sao phải giữ giới? Trần Thiên Kiệt nổi ba đường hắc tuyến trên trán. Tuyết Hồng Y ánh mắt quyến rũ lướt qua Trần Thiên Kiệt cùng những người khác, sau đó cười nhạo Cung Thiên Kiện và Lạc Thám Hoa, hai thiên tiên cường giả, vì một người phụ nữ lại luẩn quẩn bên đám nô lệ này, truyền ra ngoài không sợ người khác cười sao? Lời này không đúng rồi. Lạc Thám Hoa khẽ lay chiếc quạt xếp, như người ta thường nói, chết dưới gốc hoa mẫu đơn, làm quỷ cũng phong lưu. Một người phụ nữ xinh đẹp như vậy, chỉ nhìn một lần đã là phúc vận. Nếu có thể may mắn chiếm được một đêm ân ái, đừng nói là dây dưa quanh đám nô lệ, dù cho ta phải đeo vòng sắt nô lệ, cũng có gì đáng ngại. Nói xong, Lạc Thám Hoa nhìn về phía người phụ nữ hoàn mỹ, mỉm cười, tại hạ là chủ nhà, họ Lạc, Lạc Vĩnh An, không biết cô nương xưng hô như thế nào. Người phụ nữ thậm chí không thèm nhìn Lạc Thám Hoa một cái, chỉ lạnh lùng nằm sấp trên lưng Trần Thiên Kiệt. Lạc Thám Hoa cũng không hề tức giận, vẫn mỉm cười. Một người phụ nữ tuyệt phẩm như vậy, có chút kiêu ngạo cũng là lẽ thường, giống như Tuyết Hồng Y giáo chủ, không biết đã giết bao nhiêu kẻ theo đuổi bất lịch sự. Chỉ là Tuyết giáo chủ là hoa hồng có gai, còn cô nương này lại vừa không có khí lực, vừa không có tiên lực, thật đáng thương. Đủ rồi, đừng ve vãn nữa. Tuyết Hồng Y hừ lạnh một tiếng, ánh mắt hướng về cung điện lấp lánh ánh sáng bảo vật. Bảo vật trên đời, ai có năng lực sẽ chiếm được. Các ngươi cứ tiếp tục lãng phí thời gian trên người phụ nữ đi, bảo vật này, Hồng Sam Thần giáo chúng ta lấy. Nói xong, Tuyết Hồng Y hóa thành một đạo lưu quang màu đỏ, nhanh chóng xông vào cung điện thiên tiên. Cung Thiên Kiện và Lạc Thám Hoa, ánh mắt lóe lên, cũng không do dự, nhanh chóng xông vào trong điện. Đối với những cường giả có địa vị cảnh giới như họ, bất kỳ người phụ nữ xinh đẹp nào cũng không quan trọng bằng việc trở nên mạnh mẽ. Chương 895. Xoẹt. Đám người như thủy triều tràn vào cung điện, Khương Hoa cũng lợi dụng lực lượng lĩnh vực, áp giải Trần Thiên Kiệt
cùng những người khác theo vào. Cung điện thiên tiên xa hoa và rộng lớn, dù trải qua 6 vạn năm thời gian bào mòn, vẫn có thể nhìn ra sự huy hoàng và cường đại của chủ nhân cung điện trước kia. Chỉ là so với những chi tiết xa hoa đó, vô số xương trắng và thi thể rải đầy mặt đất lại hiện ra có chút âm u đáng sợ. Trong cung điện tỏa ra ánh sáng thần thánh, có khá nhiều bảo vật truyền thừa. Vừa bước vào đại điện, mọi người liền thấy một tòa bảo tọa bằng vàng lấp lánh ánh sáng rực rỡ. Là sinh mệnh cấp bảo vật. Đôi mắt của những cường giả lập tức sáng lên. Trần Thiên Kiệt vội vã thì thầm hỏi Vương Tranh, Vương huynh, sinh mệnh cấp bảo vật là gì? Vương Tranh đáp, ở tu hành giới, pháp bảo là bảo vật cao nhất. Đến tiên giới, bảo vật mạnh hơn pháp bảo là bảo vật cấp trí tuệ, mạnh hơn bảo vật cấp trí tuệ, chính là sinh mệnh cấp bảo vật. Toàn bộ Thánh Long tiên vực, sinh mệnh cấp bảo vật tuyệt đối không vượt quá 3 món. Nghe vậy, ánh mắt của Trần Thiên Kiệt lập tức trở nên rực lửa. Nếu bản thân có được sinh mệnh cấp bảo vật này, có thể mang Vương Vô Vi cùng những người khác thoát khỏi Khương Hoa. Sao, động lòng rồi? Người phụ nữ nằm trên lưng Trần Thiên Kiệt, hơi thở thơm tho như lan. Nhưng ta khuyên ngươi, vẫn đừng hành động vội. Người phụ nữ chế nhạo, đừng nói 3 thiên tiên kia, chỉ cần một địa tiên, thậm chí một tiên nhân tam phẩm thấp nhất, cũng có thể nghiền nát ngươi thành tro bụi. Ngươi sợ rồi? Khóe môi Trần Thiên Kiệt khẽ cong lên. Người phụ nữ kiêu ngạo nói, ta sợ cái gì? Trần Thiên Kiệt lạnh cười, ngươi hiện tại lực lượng và tiên lực vẫn chưa khôi phục. Nếu ta chết, sẽ không còn ai nghe theo ngươi nữa. Ngươi chỉ có thể ngoan ngoãn bị Cung Thiên Kiện hoặc Lạc Thám Hoa bắt giữ. Ngươi sợ mình trở thành đồ chơi trên giường của bọn họ. Đáng chết. Trong mắt người phụ nữ lóe lên một tia sáng. Trần Thiên Kiệt chế nhạo, ngươi cũng đừng nổi giận. Dù sao ngươi có thể lợi dụng ta, ta đương nhiên cũng có thể lợi dụng ngươi. Nếu ngươi muốn ta đưa ngươi ra ngoài an toàn, tốt nhất đừng nói nhiều vô nghĩa nữa. Bảo vật trong cung điện này, ta quyết định rồi. Lợi dụng ta? Người phụ nữ nheo mắt nói, ngươi định lợi dụng ta thế nào? Trần Thiên Kiệt nhếch mép, không trả lời, chỉ cười phẩy đầy âm lãnh. Xung, không biết ai là người hô to trước. Một đám cường giả lập tức xông về phía chiếc hoàng tọa bằng vàng. Trần Thiên Kiệt cũng không do dự, trực tiếp thi triển xúc địa thành thốn, nhanh chóng lướt đi. Muốn chạy, Khương Hoa thấy vậy, trong mắt lóe lên một tia tinh quang, vung kiếm chém tới, thẳng nhằm đầu Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt cảm nhận được gió ác ập đến, vội vàng nghiêng người, dùng người phụ nữ bí ẩn trên lưng đỡ kiếm, phanh, kiếm chém vào người phụ nữ, tạo ra một tầng sóng ánh sáng đen vàng. Người phụ nữ thậm chí không hề hấn gì, trái lại thanh kiếm của Khương Hoa vỡ vụn, toàn thân bị đánh bay ra ngoài. Khương Hoa ngã xuống đất, hổ khẩu rỉ máu, khuôn mặt đầy kinh ngạc. Trần Thiên Kiệt thì khẽ cong môi, tiếp tục xông về phía hoàng tọa bằng vàng. Vừa gặp người phụ nữ này, nàng đã nói rồi, nàng được thiên đạo bảo hộ, tuy không thể sử dụng tiên lực, nhưng lại có thân bất tử. Bây giờ xem ra, lời của nàng không hề dối trá. Chỉ là hành động của Trần Thiên Kiệt đã hoàn toàn chọc giận người phụ nữ. Ngươi đồ khốn nạn, dám dùng ta đỡ kiếm, tin hay không ta một ngón tay nghiền chết ngươi. Chương 896. Trần Thiên Kiệt vừa lao về phía hoàng tọa vàng, vừa cười khẩy, đại tỷ, với trạng thái hiện tại của tỷ, đừng khoe khoang nữa. Đại tỷ, người phụ nữ kia lập tức nổi sát ý. Ngươi gọi ta đại tỷ, nếu không thì sao? Trần Thiên Kiệt nói, ngươi bị phong ấn trong quan tài 10 vạn năm, ta năm nay mới 19 tuổi, không gọi ngươi đại tỷ thì gọi cái gì? Người phụ nữ nghiến răng nói, thích giả trẻ như vậy, sao ngươi không gọi ta một tiếng tổ mẫu? Trần Thiên Kiệt cười lạnh, nếu ngươi có thể cứu sống Phương Thiến, đừng nói gọi ngươi tổ mẫu, dù gọi ngươi một tiếng lão tổ tông cũng được. Nói xong, Trần Thiên Kiệt không còn để ý đến người phụ nữ đang nổi giận, tiếp tục lao về phía hoàng tọa vàng. Ông u, ngay khi mấy vị thiên tiên sắp chạm được hoàng tọa vàng, trong cung điện đột nhiên vang lên những tiếng khóc than rên rỉ, như tiếng ma quỷ. Khí tức âm u lập tức bao trùm cả cung điện. Vô số oán linh khát máu từ mọi hướng xông đến. Những oán linh khát máu này, phần lớn giữ lại một nửa chiến lực lúc sinh thời, hơn nữa điên cuồng khát máu, không sợ đau đớn và cái chết, rất khó đối phó. Rất nhiều tiên nhân tiến vào vùng cấm thứ nhất, tìm bảo vật, đều chết trong tay những oán linh khát máu này. Cùng với sự xuất hiện của vô số oán linh khát máu, tất cả mọi người đều giật mình, vội vàng lui lại, đồng thời nhanh chóng vào trạng thái chiến đấu. Do số lượng oán linh khát máu quá nhiều, gần như mỗi người đều bị hàng chục con oán linh khát máu vây công, nên Trần Thiên Kiệt hoàn toàn không có cơ hội hỗ trợ Vương Tranh, cùng những người khác, chỉ có thể thi triển xúc địa thành thốn. Nắm chặt Thông Thiên Côn, vừa lùi lại vừa chống đỡ, Cung Thiên Kiện, Lạc Thám Hoa, Tuyết Hồng Y tuy là cường giả thiên tiên, nhưng số lượng thiên tiên bị diệt vong trong vùng cấm thứ nhất 6 vạn năm trước đã lên tới hàng trăm. Những oán linh khát máu đang tràn ra,
cũng không thiếu những oán linh có chiến lực thiên tiên. Vì vậy dù ba người thực lực mạnh mẽ, nhưng nhất thời cũng khó thoát khỏi vòng vây. Hoàng tọa vàng nằm ngay trên vị trí cao nhất của đại điện, tỏa ra ánh sáng thần thánh rực rỡ, nhưng muốn có được nó hiển nhiên không phải là một việc dễ dàng. Hiện tại mỗi người đều tự lo thân, huống chi là đoạt bảo. Tiểu tử, ngươi sắp chết ở đây rồi đấy. Người phụ nữ nằm sấp trên lưng Trần Thiên Kiệt, nhìn theo những oán linh khát máu truy đuổi không ngừng, chế nhạo. Ngay cả thiên tiên cũng không dám nói có thể sống sót rời khỏi nơi này. Ngươi chỉ là một con trung thánh kiến hôi, lại dám vọng tưởng đến cướp bảo, thật là ngu ngốc đến cực điểm. Trần Thiên Kiệt nghiến răng nói, ngươi có gì mà hả hê? Nếu ta chết ở đây, kết cục của ngươi cũng chẳng tốt đẹp hơn ta đâu. Tốt nhất ngươi nên nghĩ xem, nếu rơi vào tay là Thám Hoa và Cung Thiên Kiện, ngươi sẽ phải chịu hậu quả như thế nào? Chỉ nghĩ đến sự tham lam và dâm dục không che giấu trong mắt Lạc Thám Hoa và Cung Thiên Kiện, người phụ nữ liền bốc lên một luồng sát khí. Phanh! Tốc độ của Trần Thiên Kiệt tuy nhanh, nhưng số lượng oán linh khát máu quá nhiều, còn chưa kịp rời khỏi cung điện, đã bị oán linh khát máu vây kín. Ban đầu Trần Thiên Kiệt vẫn có thể dùng người phụ nữ phía sau để đỡ đòn tấn công của oán linh, nhưng khi số lượng oán linh liên tục tăng lên, rất nhanh liền lộ ra sơ hở. Hô! Một con oán linh thuộc cấp địa tiên, móng tay như câu, đột nhiên tấn công vào tim Trần Thiên Kiệt. Nó muốn moi tim Trần Thiên Kiệt. Sắc mặt Trần Thiên Kiệt tái mét, vội vàng thi triển Hắc Long biến và ma thần giáng thế, cố gắng dùng thân thể cường tráng để chống đỡ. Đoàn! Chỉ là khi oán linh vừa chạm vào thân thể Trần Thiên Kiệt, liền phát ra một tiếng kêu thảm thiết kinh hãi, toàn bộ linh thể bị đánh bay ra ngoài. Trần Thiên Kiệt hơi sững sờ, đang không hiểu chuyện gì xảy ra, thì đột nhiên cảm thấy một trận lạnh lẽo lan tỏa trong tim. Yêu bài Chữ Vân. Đôi mắt Trần Thiên Kiệt bỗng sáng lên. Chương 897. Trước đây, khi ở thế giới thiên thư nhận được yêu bài Chữ Vân do mẫu thân để lại, lão dụ đầu đã từng nói, có bài chữ này bên mình, có thể không bị ảo thuật và tà khí xâm phạm. Khi Vạn Cổ Kiếm Tông hấp thụ hậu thổ chi tinh, tà linh tan biến, chính là vì yêu bài Chữ Vân. Những oán linh khát máu trước mắt, chẳng phải là một loại tà khí sao? Trần Thiên Kiệt lập tức từ bỏ phản kháng, tõng người phụ nữ trên lưng, ngẩng đầu ưỡn ngực, bước chân dứt khoát về phía Hoàng tọa vàng. Những oán linh khát máu dữ tợn lơ lửng giữa không trung, tham lam nhìn chằm vào Trần Thiên Kiệt, thèm thuồng da thịt của hắn, nhưng lại không dám tiến lại gần. Trần Thiên Kiệt tư thế nhàn định tính bộ, bước đi trên con đường rộng mở giữa vô số oán linh khát máu, thuận lợi đến trước Hoàng tọa vàng. Nhìn thấy cảnh này, trong mắt người phụ nữ lóe lên một tia kỳ dị. Chỉ là một tu sĩ hạ giới có cảnh giới trung thánh, lại có thể có thủ đoạn chấn nhiếp oán linh khát máu. Hắn làm được điều đó như thế nào? Gã này hình như có chút bí ẩn à. Khi Trần Thiên Kiệt đại mã kim đao ngồi lên Hoàng tọa vàng, trong cung điện lập tức vang lên từng đợt tiếng kinh hô. Tuyết Hồng Y cùng những cường giả tiên giới khác, còn có Trần Viên và những tu sĩ hạ giới khác, đều không thể tin được nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Họ thực sự không thể hiểu được tại sao oán linh khát máu lại không dám tấn công Trần Thiên Kiệt. Tên nô lệ thấp hèn kia rốt cuộc là chuyện gì? Cung Thiên Kiện gầm gừ với Phương Hoa. Tại sao hắn có thể phớt lờ oán linh khát máu? Phương Hoa mặt mày tái mét, vực chủ đại nhân, cái này ta cũng không rõ à. Trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, Trần Thiên Kiệt đã cắn nát ngón tay, nhỏ giọt máu lên Hoàng tọa vàng. Ông! Trong nháy mắt, ánh sáng vàng rực rỡ biến mất, Hoàng tọa vàng lập tức hóa thành một đạo lưu quang, dung nhập vào giữa lông mày của Trần Thiên Kiệt. Đồng thời, một lượng lớn thông tin từ trong đầu Trần Thiên Kiệt ùa về. Ngự Tiên Vương tọa, bảo vật sinh mệnh cấp trung phẩm. Chủ nhân từng là vực chủ Nam Dương Tiên vực, tiên tiên nhất phẩm Hồng Nam Dương. Bảo vật thần thông gồm 2 loại, Ngự Tiên Tri Uy, Vương tọa trấn áp. Sau khi hiểu rõ hoàn toàn 2 môn này, trong mắt Trần Thiên Kiệt lộ ra một tia vui mừng. Chiếc Ngự Tiên Vương tọa này đúng là xứng danh bảo vật của thiên tiên nhất phẩm, 2 môn thần thông, cái sau còn mạnh hơn phía trước. Sau khi có được Ngự Tiên Vương tọa, Trần Thiên Kiệt không vội đi thu thập các bảo vật khác, mà lao về phía Mộc Chu cùng những người khác. Bởi vì hiện tại, họ đã là một đội, Trần Thiên Kiệt không thể để họ chết ở đây. Người phụ nữ thấy vậy, liền cười khẩy, một đám tu sĩ hạ giới, mới quen biết chưa được 2 ngày. Ngươi lại thật là tốt bụng. Đợi ngươi cứu xong người, những tiên nhân kia đều giết ra khỏi vòng vây. Họ đến cướp bảo vật của ngươi, xem ngươi ứng phó thế nào. Trần Thiên Kiệt không để ý đến nàng, trực tiếp lấy ra yêu bài Chữ Vân, vung vẩy nó để xua tan những oán linh khát máu xung quanh. Cứu Mộc Chu, Trần Viên, Vương Vô Vi, Vương Tranh 4 người ra, đồng thời bảo vệ họ, thật chặt phía sau. Bộ áo trắng trên người Trần Viên đã bị máu thấm đẫm. Trên người Vương Tranh lại thêm vài vết sẹo. Mộc Chu và Vương Vô Vi thì không hề hấn gì, khiến Trần Thiên Kiệt có chút kinh ngạc.
Mộc Chu cũng được thôi, người này thân phận bí ẩn, tuyệt đối không phải người thường. Nhưng Vương Vô Vi cũng giống như họ, đều vừa mới phi thăng từ hạ giới lên, vậy mà cũng không bị thương. Liên tưởng đến biểu hiện bình tĩnh của Vương Vô Vi trong đấu trường, Trần Thiên Kiệt nhận ra vị lão giả mặc áo vải này tuyệt đối không đơn giản như bề ngoài. Tuy nhiên lúc này cũng không còn thời gian để quan tâm đến chuyện đó. Sau khi cứu 4 người, Trần Thiên Kiệt nhanh chóng lao về phía những bảo vật đang tỏa ánh sáng thần thánh ở phía bên kia của cung điện. Khoan! Vào lúc này, 3 cường giả thiên tiên không thể nhịn được nữa, lần lượt lấy ra sinh mệnh cấp bảo vật, một kích đánh tan những oán linh khát máu đầy căn phòng. Cung Thiên Kiện mắt hiện hung quang, hét lớn, Vũ vực chủ tiên nhân nghe lệnh, giết một nô lệ hạ giới, thưởng tiên tinh 3.000, đoạt lại vương tọa, thưởng tiên tinh 10 vạn. Hống! Đám cường giả trong Vũ vực chủ bỗng chốc phấn chấn, gia tộc Lạc và cường giả của Hồng Sam thần giáo cũng không hề do dự, nhanh chóng xông lên đánh giết Trần Thiên Kiệt cùng những người khác. Chương 898. Lạc Ám Hoa xông lên dẫn đầu, thấy sắp đuổi kịp Trần Thiên Kiệt, trong mắt lóe lên tinh mang, tay vung một cái quạt xếp trực tiếp ném ra. Suy! Mép quạt xếp như lưỡi kiếm sắc bén, xé gió chém về phía đầu Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt cảm nhận được gió xoáy ập đến từ phía sau, sắc mặt khẽ biến, theo bản năng nghiêng người sang trái. Keng! Quạt xếp chém trúng cổ người phụ nữ, bị năng lượng đen vàng đẩy bật ra. Trần Thiên Kiệt thở phào nhẹ nhõm, người phụ nữ nhìn Trần Thiên Kiệt, ánh mắt tràn đầy phẫn nộ như muốn ăn tươi nuốt sống. Ngươi quá đáng rồi, chưa đủ đâu. Trần Thiên Kiệt nhếch mép, tiếp tục dùng người phụ nữ phía sau để đỡ đòn sát thương chí mạng, đồng thời để lão dụ đầu ở thế giới thiên thư thu thập những chiếc túi càn khôn rải rác bên cạnh hài cốt. Khi còn ở tu hành giới, Trần Thiên Kiệt đã thông qua Hứa Lạc biết được túi càn khôn là loại bảo vật tương tự như nhẫn không gian. Những chiếc túi càn khôn này trải qua 6 vạn năm vẫn bất hủ, đủ thấy bảo vật của tiên giới đáng kinh ngạc đến mức nào. Chờ rời khỏi vùng cấm thứ nhất, Trần Thiên Kiệt phải tìm cách tìm kiếm nguyên liệu luyện khí thượng hạng, giúp Thông Thiên Côn nâng cấp. Dưới sự bảo vệ của Trần Thiên Kiệt, Vương Tranh cùng những người khác cũng không rảnh rỗi, mỗi người thu được hơn 10 chiếc túi càn khôn. Đối với những chiếc túi càn khôn này, 3 đại thế lực không thèm để ý, dù sao lúc trước có hàng trăm thiên tiên chiến tử trong thung lũng, nhưng số lượng tiên nhân tử trận nhiều nhất, số người chết ít nhất cũng lên đến hàng triệu, phần lớn túi trữ vật đều thuộc về tiên nhân bình thường. Nhưng Trần Thiên Kiệt và những người khác vừa mới phi thăng từ hạ giới, dù chỉ là túi càn khôn của tiên nhân bình thường, đối với họ cũng là vô cùng có lợi. Không lâu sau, Trần Thiên Kiệt và mọi người đã đến trước bảo vật tỏa ra ánh sáng thần thánh. Trần Thiên Kiệt kinh ngạc khi phát hiện ra bảo vật này là một lá cờ trận. Thông thường một lá cờ trận là không thể bố trận, cần rất nhiều lá cờ trận, dùng phương pháp kỳ môn độn giáp để bày ra. Chỉ một lá cờ trận đơn độc có thể coi là bảo vật gì. Dù sao đi nữa, bảo vật này nếu có thể tỏa ra thần quang, thì chắc chắn không yếu hơn Ngự Tiên Vương tọa. Trần Thiên Kiệt quyết định thu lấy trước rồi nghiên cứu sau. Nhưng ngay khi bàn tay Trần Thiên Kiệt chạm vào trận kỳ, một luồng ánh sáng xanh biển lấp lánh đột nhiên tỏa ra từ trận kỳ, và trong nháy mắt bao phủ toàn bộ cung điện. Trận kỳ bay lên và hóa thành một hình người. Chỉ thấy người này có vẻ ngoài trung niên, mặc một chiếc bào mũ rộng rãi, khí chất lười biếng, trên mặt nở một nụ cười đầy vẻ trêu chọc đặc trưng, đôi mắt đào hoa trong đặc biệt sâu thẳm và quyến rũ. Ngay khi người đàn ông trung niên xuất hiện, tất cả mọi người đều dừng bước, bởi vì cùng lúc đó còn có một khí tức thiên tiên cực phẩm mạnh mẽ vô song. Cung Thiên Kiện sắc mặt hơi động, dò xét nói, Âu Dương Thịnh Công. Ồ, người đàn ông trung niên có vẻ hơi bất ngờ, cười khẩy, không ngờ, tàm hồn của ta đã bị bỏ rơi 6 vạn năm, vẫn còn người nhớ tên ta. Thấy người đàn ông trung niên thừa nhận, Cung Thiên Kiện, Lạc Ám Hoa, Tuyết Hồng Y đồng thời lộ vẻ mừng rỡ. 6 vạn năm trước, tiên vực này vẫn chưa được gọi là Thánh Long Tiên vực, mà gọi là Thiên Dụ Tiên vực. Âu Dương Thịnh Công là vực chủ của Thiên Dụ Tiên vực, đồng thời cũng là cường giả số 1 của Thiên Dụ Tiên vực. Trong cuộc hỗn chiến 6 vạn năm trước, dù có hàng trăm thiên tiên ngã xuống nơi đây, nhưng thiên tiên cực phẩm thì chỉ có một mình Âu Dương Thịnh Công. Chương 899. 6 vạn năm qua, vì muốn đoạt được truyền thừa và bảo vật của Âu Dương Thịnh Công, không biết bao nhiêu địa tiên, thiên tiên xông vào vùng cấm thứ nhất, cuối cùng thảm thương chết ở nơi này. Họ nào ngờ, lần này bảo vật xuất thế, không chỉ xuất hiện một sinh mệnh cấp bảo vật, còn xuất hiện truyền thừa của Âu Dương Thịnh Công. 3 người tuy là cường giả của Thánh Long Tiên vực, nhưng đều là thiên tiên tam phẩm. Ai nếu có thể đạt được truyền thừa thiên tiên cực phẩm, ắt sẽ trong thời gian ngắn trở thành cường giả số 1 của Thánh Long Tiên vực. Sau đó thông hợp 2 đại thế lực còn lại, thống nhất Thánh Long. Trần Thiên Kiệt lúc này cũng thông qua giới thiệu của Vương Tranh mà biết được thân phận của Âu Dương Thịnh Công, ánh mắt cũng trở nên rực lửa.
Thiên tiên tam phẩm đã có thể xưng vương xưng bá, ở một tiên vực, thiên tiên cực phẩm, há chẳng phải có địa vị cực kỳ tôn quý trong 3.600 tiên vực dưới sự quản hạt của thần Ngọc Tiên Đình. Âu Dương tiền bối, Cung Thiên Kiện bước nhanh lên, hai tay chắp lại, thi lễ sâu, nói: từ khi thiên dụ tiên vực bị hủy diệt trong trận hỗn chiến 6 vạn năm trước, tiên vực này tái ký sau đó liền đổi tên thành Thánh Long Tiên vực. Vãn bối Cung Thiên Kiện chính là vực chủ của Thánh Long Tiên vực. Nói đến thì cũng tính là một mạch tương truyền với ngài. Ngài một luồng tàn hồn khổ đợi 6 vạn năm ở vùng cấm thứ nhất, chắc hẳn là để tìm một truyền nhân ưng ý. Vãn bối không tài, tự nhận có thể phát dương quang đại truyền thừa của tiền bối. Nghe vậy, Lạc Thám Hoa lập tức không vui, nói bậy bạ mạch tương truyền gì chứ? Lạc Thám Hoa hừ lạnh, sao ngươi không nói? Tổ tiên nhà ngươi chiếm đoạt lãnh địa của Âu Dương tiền bối. Chính là... Tuyết Hồng Y cười khẩy, truyền thừa của Âu Dương tiền bối đương nhiên phải thuộc về người có năng lực. Cung Thiên Kiện, nếu không phục thì ba chúng ta đánh một trận. Đánh thì đánh. Cung Thiên Kiện trợn mắt, trong tay đại phủ vàng khổng lồ đột ngột tắm xuống đất, đại địa nứt toác, nhưng trong chớp mắt lại bị năng lượng màu xanh lam bao phủ cung điện khôi phục. Không cần tranh giành. Lúc này Âu Dương Thịnh Tông mở miệng, hắn vẫn giữ vẻ lười biếng, thích thú thường thấy, nói: ta khổ đợi 6 vạn năm mới kích hoạt được trận kỳ, người thừa kế này tự nhiên phải chọn lọc kỹ càng. Ba vị thiên tiên đồng thời nhìn về Âu Dương Thịnh Công, ánh mắt rực lửa, tràn đầy mong đợi. Không cần vội. Âu Dương Thịnh Công nói với vẻ thích thú, trước khi ta thân thể tan biến, ta đã thiết lập 3 tầng khảo nghiệm trong trận kỳ này. Ai có thể nhận được bao nhiêu truyền thừa, liền xem duyên phận của họ. 3 tầng khảo nghiệm. Nghe vậy, mọi người nhướng mày. Âu Dương Thịnh Công là thiên tiên cực phẩm, lại vì tìm kiếm truyền nhân, khảo nghiệm chắc chắn sẽ vô cùng công bằng. Cung Thiên Kiện quét mắt nhìn Lạc Thám Hoa và Tuyết Hồng Y, hơi ngẩng đầu, tràn đầy quyết tâm. Tiểu gia hỏa. Âu Dương Thịnh Công đột nhiên vẫy tay gọi Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt sững sờ, ta, đúng vậy. Âu Dương Thịnh Công mỉm cười, vừa rồi ngươi là người đầu tiên chạm vào trận kỳ, ta nhớ ngươi lên làm lôi chủ, đấu đài. Trần Thiên Kiệt lại sững sờ, không sai. Âu Dương Thịnh Công nói, khảo nghiệm đầu tiên này chính là so tài thiên phú. Ta thấy các ngươi chia thành 4 nhóm, vậy nhóm của ngươi sẽ do ngươi ra trận. 3 nhóm còn lại, mỗi nhóm cử một người đến khiêu chiến ngươi, ai thắng sẽ làm lôi chủ. Nếu có người có thể liên tục thắng 3 nhà, thì coi như vượt qua khảo nghiệm đầu tiên. Lời này vừa nói ra, Vương Tranh cùng những người khác mặt mày biến sắc. Trần Thiên Kiệt chỉ là một trung thánh, bất kỳ ai trong 3 nhà còn lại cũng có thể dễ dàng nghiền nát hắn. Cung Thiên Kiện và Khương Hoa càng cười khẩy. Trần Thiên Kiệt tuy là người đầu tiên chạm vào trận kỳ, nhưng lại không nhận được bất kỳ lợi ích nào, trái lại rơi vào tình thế chết. Nô lệ chính là nô lệ, dù có cơ hội cũng không nắm bắt được. Chương 900. Cung Thiên Kiện hướng Khương Hoa lớn tiếng nói, Khương Hoa, tên tiểu tử kia ở đấu trường đã làm mất mặt ngươi, lát nữa để ngươi ra đấu đài với hắn. Khương Hoa cũng cố ý lớn tiếng đáp, yên tâm đi, vực chủ, lát nữa ta sẽ tàn nhẫn đến đâu thì tàn nhẫn đến đó, ta sẽ nghiền nát tứ chi của hắn, cắt đứt gân tay gân chân của hắn, rồi lóc từng mảng thịt trên người hắn xuống. Để tên nô lệ hạ giới hèn mọn này biết, phủ vực chủ không phải thứ mà ai cũng có thể gây sự. Nghe những lời này, Trần Viên cùng những người khác mặt tái mét hơn. Âu Dương Thịnh Công lắc đầu, nói, các ngươi nói vậy thật quá đáng, vị tiểu huynh đệ này chỉ mới đạt đến cảnh giới trung thánh, hiển nhiên vừa mới phi thăng, các ngươi phái địa tiên cực phẩm ra trận, vậy thì cuộc khảo nghiệm này còn công bằng sao? Người của 3 nhà phải áp chế tu vi xuống ngang bằng với lôi chủ mới được. Nghe vậy, Vương Vô Vi cùng những người khác mới thở phào nhẹ nhõm. Họ đã từng chứng kiến chiến lược của Trần Thiên Kiệt, nếu chỉ phái trung thánh ra trận, Trần Thiên Kiệt hoàn toàn có thể ứng phó. Âu Dương Thịnh Công mở miệng nói, 3 nhà các ngươi ai sẽ ra tay trước? Khương Hoa im lặng không nói. Hắn cũng đã từng chứng kiến chiến lược của Trần Thiên Kiệt ở đấu trường, giờ phái người ra trận chẳng khác gì trực tiếp nhận thua. Lạc Thám Hoa và Tuyết Hồng Y lại không hiểu rõ chiến lược của Trần Thiên Kiệt, lập tức xin ra trận. Âu Dương Thịnh Tông hướng Lạc Thám Hoa nói, ngươi mở miệng trước, các ngươi phái người lên đấu đài trước đi, đa tạ Âu Dương tiền bối. Lạc Thám Hoa mắt sáng lên, ngạo nghễ nhướng mày với Tuyết Hồng Y, rồi quay người hướng một thanh niên mặc áo đen nói, Lạc Tử An, người đại diện gia tộc Lạc lên đấu đài, cảnh giới trung thánh quá thấp. Những người khác nhiều nhất chỉ có thể áp chế tu vi xuống đại thánh, duy có ngươi có thể áp xuống trung thánh, yên tâm đi, thúc 2. Anh niên áo đen kiêu ngạo nói, áp chế tu vi thôi, nhưng vũ kỹ và kiến thức của ta xa hơn những tên nô lệ hạ giới hèn mọn rất nhiều. Chỉ cần một chiêu, ta sẽ đưa hắn lên Tây Thiên. Rất tốt. Lạc Thám Hoa tỏ ra rất hài lòng. Đợi đến khi Lạc Tử An bước ra,
Lạc Thám Hoa chỉ vào người phụ nữ phía sau Trần Thiên Kiệt, lạnh giọng nói, tiểu tử, Âu Dương tiền bối bảo ngươi tự mình so đài. Ngươi lại mang theo một nữ nhân là có ý gì? Còn muốn dùng thân bất tử của ả ta làm lá chắn sao? Được thôi. Trần Thiên Kiệt nhún vai, trước tiên đặt người phụ nữ xuống bên cạnh. Người phụ nữ ánh mắt âm lãnh nói, ngươi tùy tiện như vậy mà lại để bản tọa nằm trên đất. Trần Thiên Kiệt bất đắc dĩ nói, đại tỷ, điều kiện có hạn, ngươi cứ tạm bợ chịu khó một chút. Lẽ nào ta còn phải tìm cho ngươi một chiếc giường sao? Ngươi còn gọi ta là đại tỷ? Người phụ nữ sát ý lạnh lẽo. Trần Viên cười khổ đưa tay đỡ chán. Có phụ nữ xinh đẹp nào lại thích bị gọi là đại tỷ chứ? Tuy nhiên, Trần Thiên Kiệt không để ý đến ả, quay trở lại đấu trường, ánh mắt hướng về Lạc Tử An. Lạc Tử An áp chế tu vi, xuống đến cảnh giới trung thánh, sau đó đưa ra một ngón tay. Trần Thiên Kiệt nhìn Âu Dương Thịnh Công, tiền bối, có thể bắt đầu được chưa? Âu Dương Thịnh Công nhếch mép gật đầu. Lạc Tử An thấy Trần Thiên Kiệt phớt lờ hành động của mình, tức giận nói, ngươi tại sao không hỏi ta ý nghĩa của việc giơ một ngón tay là gì? Trần Thiên Kiệt có chút cạn lời. Ở tu hành giới, những người cùng tuổi mà hắn tiếp xúc thường là những lão luyện đã trải qua trăm trận chiến. Sao những người cùng tuổi ở tiên giới lại trẻ con như vậy? Thấy Trần Thiên Kiệt trợn mắt, Lạc Tử An giận dữ quát. Ý của móng tay này là, ta giết ngươi chỉ cần một chiêu, phanh. Ngay khi Lạc Tử An vừa dứt lời, côn của Trần Thiên Kiệt đã vung tới. Lạc Tử An trực tiếp bị đánh nổ thành tro bụi. Cực phiền phức. Trần Thiên Kiệt biểu môi, kẻ tiếp theo. Tập truyện đến đây là hết. Hãy đăng ký kênh để nhận thông báo tập tiếp theo sớm nhất nhé. Mong nhận được sự ủng hộ của các bạn để có chi phí duy trì kênh, mã QR và số tài khoản có trong video. Chỉ một vài nghìn đồng, admin sẽ có thêm nhiều động lực ra chuyện đều. Cảm ơn mọi người rất nhiều.